regrets, they still require wild. If I want it, I'ma get it talking right now. And I ain't got no regrets, it's my time now. Lights out when you see us talking moves. You don't know that's the topic. And if you talking juice, well then you know I got it. Then you know I got it. Nobody got it like me. They can try, but can't do it like Vinny. Yeah, no permission. I got it. You call my bluff for the last time. This ain't a song, it's a battle cry. No life, I see the clue between the strobe lights. I'm haunted, black face, hey, follow me around, okay, black face, hey, follow me around, okay, used to want it bad, but I can't taste it, I can't help you now, okay, follow me around, okay, black face, hey, follow me around, okay, follow me around, okay, black face, hey, follow me around, okay, got too much up on my plate, now I can't think. I said woke up, take a action, now I'm feeling this is it. Want the money, want the rest, I do purse, not no sex. They say Don, it's why you sad. I said I just need to think. Red tape, got too close, I hit the city, black face. These are those moments I don't think anybody else is going to forget. We are back, ladies and gentlemen, the ESL Pro League, your safe haven from the storm. Counter-Strike does continue as expected. I'm your host, Machine, and I'm joined by my merry men, Chad and Henry, to get this started all over again. Coming up on today's show, we're actually going to be doing it a little bit differently. We'll be touching just a little bit of a breeze through Group C before we do see the majority and the lion's share of the Counter-Strike going down in North America. We're going to be seeing the North American Pro League kick off. We get to see Team Liquid, MIBR, a little bit of 100 Thieves, as well as the curveball that is Swole Patrol. That's all coming up in these last two games of the day. We start our day, though, in Group C. So let's get this party started over at the desk.
Well, CS Money pre-show starts with a little bit of a light conversation, recapping exactly how we got to this stage. Of course, Pro League's been active for about a week now. We were just counting on our hands. We just have enough fingers, Henry, for how many days we've had so far. Yeah, we got it to 10 days starting as of today. It's been a roller coaster of Counter-Strike, I would say. Up and down results. Not really easy to predict which way it's been leaning. We've had some underdogs rise to the top and some big names crumble and burn at the seams. Well, when we started, the first thing we were pointing was win every game, guarantee yourself number one spot, make things as easy for you as possible. The groups didn't really pan on out that way by any means, did they? It was all over the place. It was up and down. It was across the board. We had some mixed results, as you were talking about here, but things still worked on out for Astralis, who managed to take that number one spot in the group. Now, look, they started with a loss to the Ninjas in Pajamas, which I don't think any of us would have seen coming. No. And somehow still managed to snag that number one position. It was wild. Yeah, it's absolutely crazy to see how they bounced back. The 0-1, it wasn't looking good. It seemed their form from Blast was going to carry on into EPL, but they actually turned it right around and looked much better. NIP looked blisteringly hot coming into the Group A section as well, with 3-0 under the belt. Dropped the last two games. They were still qualified through, but I think it's good to see Astralis up there and Vitality just sneaking through in that third spot as well. With the new boy Masuta playing and obviously Apex taking over that in-game leadership role, things were relatively mixed on up there on the Vitality side of things. But the game that I suppose was the most interesting for the outcome of the group was probably the Ninjas in Pajamas versus the ENCE game. Now, ENCE, they hadn't picked up any wins so far in the Pro League. They were looking like things weren't looking great. We'd heard from the camp that they mentally thought they just needed to get a win on the board, and so did NIP, because if NIP picked up this victory, they could have guaranteed themselves first place in the group, even if Astralis had won due to that head-to-head from that opening matchup of Group A, and they weren't able to do it. So ENCE take down NIP, which led to Astralis topping the group after a bad start. It's crazy when you think about it that way. Counter-Strike mass dictates ENCE are better than Astralis. Exactly. Basically, and they're back. Solved. Yeah. Worked it out. Guys, I've totally cracked it. And that was just one of the groups. We do have another group to break down. It was Group B. Now, well, this one started a little differently to how it finished, Henry. Yeah. It's kind of turned on its head. It came right down to the 11th hour, I believe, as we're calling it these days. Big actually had the chance to top the group at one point as they managed to actually pretty decent results throughout here. We do have Na'Vi finishing at the top. They had a really tough start into rough Group B going as well. After Katowice lifting the trophy there, we thought they'd be absolutely lights out with a 0-2 start. They had to bring it right back. The craziest thing with this big performance, right, is like you mentioned, in this Fours game right here, if they won, they top the group. They give themselves position number one. If they lose, they were out. And that is unfortunately what happened for the Germans here. Fours, Jerry and XE Power a little bit too strong on Nuke, which was map number 3. Even with these heroics from Sirison right here, so this 1-on-3 clutch, that absolute banger of a shot right there onto Almeza. But, you know, you think about this, Big have to be heartbroken for more than just the reason of, hey, we didn't make it, because the two teams that they beat within their run was Fnatic and Na'Vi. Right. So they beat the two teams, the two biggest dogs, and still weren't able to qualify through this group. What more do they have to do? Well, I mean, you know, it's called the Pro League for a reason, and even though you're beating the top dogs, every single team in your group can make you sweat. And I mean, there was absolutely no absence of sweat for Fnatic versus Na'Vi. This was a battle and a clash at the top of the table. Had Fnatic picked it up, they could have thrown quite a heavy blow to Na'Vi and their chances, but it was Na'Vi finding that online form that evaded them to start it off their group. They looked much better, didn't they, by the time this all wrapped on up? Things looked like it finally started to click. I think the biggest issue, and we're probably going to say the same thing for some big names within Group C as we delve in today, is it needs to be that mental gear shift to online Counter-Strike, right? We're not going to shy away from it. We're not going to pretend that we aren't within the doldrums of online CS. We are, and you can see the confidence that comes with some of these lower teams who are more familiar with this style of play. Yeah, just to note on Fnatic as well, we saw up and down performances of some of the big names as well, trying to thrive in his online environment. JW said he prefers to play online at this point. We can see some of his performances are quite up and down at times, still very, very aggressive, regardless of him hitting shots or not. He can be a win factor for Fnatic going into each game, and it's difficult to work out which JW we're going to get. Yeah, no, it certainly is, and it can be a bit difficult to figure out what group we're actually in. So let's get our heads screwed on right. Let's review Group D. That's what we're calling it, not what everything other resource on the internet is calling it, but this is Group D. Breathe it in, because this is our last European group of the Pro League. Yeah, things may be a little bit confusing for everybody at home. It's the same thing here on this side of the desk, ladies and gentlemen. Lots of chopping and changing, lots of moving around the things, but this is the last European group. That's the most important thing. Don't necessarily worry about the name, but worry about the names in it. FaZe Clan, G2, Mouse Sports, OG,
4 international rosters looking hot to trot here with Avant-Garde, aka Virtus Pro now. Obviously, over in the Berlin Major, they made it to the grand final. And Tai Lu, you're thinking, how the bloody hell are they even playing here? This group's a little bit different. Those 2 names at the bottom, you're not thinking they might be able to take a few wins away here, but logic dictates they probably will open things up and smash FaZe out of the park. Tai Lu, that is. We have no idea how they're going to perform here on European soil. It's been a while since we've seen them play, and their recent results don't bode well to playing against the level of FaZe. Yeah, I think the last game we have on record for Tai Lu was over there at IM Katowice, where they lost to 100 Thieves within one of the lower bracket matches there. Which, look, 100 Thieves, Tai Lu, we know the history between the Australians and the Chinese based off all the minors, all that kind of stuff right there, and how good 100 Thieves were looking after that point. They turned things around in Katowice. But Tai Lu have obviously been spending some time in Europe. They've always been putting some time into that boot camp. If there was ever a chance that this Zeta pickup is going to work, it would be with the confines of this type of a boot camp for sure. So I guess we're going to see how good the Chinese are looking. Yeah, and up against FaZe Clan, it's going to be a very quick litmus test. You know, it's going to be either, oh, FaZe Clan are 10-0 up, and it does look like Tai Lu needs some more work, or we've got a game on our hands, and that is what I'm crossing my fingers and toes for. I do want to focus now on Carrigan. He is the in-game leader of mousesports, and he gave a quote talking a little bit about his prospects coming into Pro League. He said, we, FaZe and G2, are the main favorites to make it through. We've been playing really well against FaZe on LAN, and he thinks that these 2 teams are going to be fighting with us for the top spot, but I don't see all 3 making it. Fair enough. Yeah. So 1 slip up from one of the 3. Yeah, I feel like that's probably fair considering what we've seen in the other groups so far. The results are very difficult to predict. Online play doesn't seem to be working out for absolutely every team out there. All it takes is one series to fall apart for you, and all of a sudden you could be out of contention for that top 3. Like I said, though, I feel like those names of Tai Lu and Virtus Pro at the end, they're not as deadly as the other groups. I feel like we should get a clean-cut top 3. Which one wouldn't make it if you had to pick one? I would say mousesports in that case, which is strange, right? Because I think what we saw from FaZe over at Katowice, even though they were unable to make it out of the group stage, was some good Counter-Strike. Think about who they lost to. They lost to Na'Vi, right? The team who went on and ultimately win the thing. So they were sitting on a heater at that event. And I think what I've seen from FaZe from London up until this point has been much better Counter-Strike. G2 on the other side of things, they obviously made it over towards that grand final. We got to see more from Hunter. We got to see more from Kenny, Jax, those kind of things. Whereas mousesports, for me, they last year towards the tail end were considered a top 3 team in the world. They actually, even within the ESL rankings themselves, made it to #1 based off of some of their results, some of the tournaments they were to close on out. But they're the ones I have the biggest question mark about, and that's because Carrigan as an in-game leader, we've seen him get teams, take them to the top before, but can he keep them there? That's my question, Alex. And that question is exactly why he finds himself under the 200 IQ in-game leader tag. For our quick conversation starters here at the wall, yes, he has constantly been able to revitalize and build rosters that can contend for top 5, but it's maintenance and consistency that's been eluding him. A big performance here in Pro League would be crucial to mousesports, proving that this is not just going to be another Masters of Mediocrity top 5 squad. Outside of that, top AWPer Kenny S, G2, we haven't seen too much of them, of course, as of late, but Pro League, we get to once again get that G2 Counter-Strike on our screens, and a lot of people are talking about them as having the best system and some of the very best fraggers in current competitive Counter-Strike. Jax is there as to watch because one of the caveats is his absence of communication. I'm stealing everything Chad just said to me. And Playmaker. Now, we talk about the Playmakers. Who better than coldzera and Nico to round out this conversation starter? 2 of the hardest hitters in Counter-Strike 2018 and 2019, respectively. Well, let's see what they can do in 2020 on key map Nuke, because we've seen a whole lot of it so far here at Season 11 of the Pro League, expecting C and D to be no different. We're going to take a break. When we do come back, FaZe versus Tai Lu to kick off Group D. You don't want to miss it. Sarah, I lost myself today trying to find ways to make you stay. Sarah, I want to go away, close my eyes, never wake up again. You come and you go, you take me high, you take me low, but I don't know how to do this on my own anymore.
Damned if I do, damned if I don't. That was Xannies till I numb my psyche. Cocaine just to feel my heartbeat. Nothing to lose, nothing to gain. Sarah. Chasing love in an empty bar. Pour a drink till I make it past. The midnight hour seems to come and go, but I know. Walk on up with a drink in hand, sipping mixes cause you can. And all the lights begin to switch off. You're chasing the night, holding on for life. Chasing the night, chasing the night. Hotel rooms and city squares, champagne bottles, drum and snare. The sights and cities seem to fall away when you stay. Locked in love for a night or two, losing sleep just to get a few. Day to day you wanna stay out. You're chasing the light, holding on for life, feeling the high. Chasing the night, chasing the night, chasing the night, chasing the night, holding on for life, feeling the high, chasing the night, chasing the I was night. born like a fire in the eye of a hurricane. Always told, stay in line, be alright, better play it safe. I walk a different path, nothing can hold me back. I've passed the point of no return, something is calling me. It's in the air that I breathe. Bring me back to life again. Dancing with my fear, burning with desire. We gon' take it to the edge and come alive. Go to hell and back just to feel the fire. We gon' turn up in this place and come alive. Come alive. We come alive in the nighttime.
Fly so high they can't touch us. So top notch, none above us. We done came so far, now we up now. Had a vision, stuck to it, never back down. Never had much, now we on the whole thing. Spread it all around the world, watch it all change. Came alive, now they all see the greatness. Light shine so high they can't take it. Dancing with my fear, burning with desire. We gon' take it to the edge and come alive. Go to hell and back just to feel the fire. We gon' turn up in this place and come alive. Come alive. I walk a different path, nothing can hold me back. I've passed the point of no return, something is calling me. It's in the air that I breathe, will bring me back to life again. Dancing with my fear, burning with desire. Another day, another group. Pro League continues, and it is time to start setting our focus and honing in on FaZe versus Tyloo. Somewhat of an underdog mismatch, but we'll see what Tyloo have got in store. First, though, Chad to discuss FaZe over at the Telestrator. Hello, ladies and gentlemen, boys and girls. Welcome to the stand-up position. Now, FaZe Clan with these kind of highlights in the background with Brokey on the AWP. Maybe you're thinking, Chad, I'm not used to this. This isn't normal. Well, this is 2020 FaZe. Brokey, as we can see on the screen here, has been given the primary role of being the AWP player. But this is not normal for the FaZe roster. Since coldzera joined officially on the 26th of September, back then in 2019, things have chopped and changed and moved around a lot. What I want to show you is some pie graphs that I prepared earlier. So this one here is from the 26th of September until actually the 9th of January in 2020. You can see where the lion's share of AWPing has been done. You can see Olaf here with a massive 62% to his name, and Brokey, the man that we are focusing on right here, only with just under 7% of the main AWPing duties. That has definitely changed. We'll bring this one up. This is since the 10th until present day. So 17 matches have been played since then. And you can see right here, Brokey has taken over the lion's share of the AWPing. He's that purple color right there for you. Now, what does this mean? It means we're going to have some role changes going on a lot of maps. Now, for Mirage, it's probably the one that I can show you the clearest on. Brokey was over towards this B bomb site. That's been moved. They've changed it up. They've moved him over towards mid window. It makes a lot of sense for that primary AWPer. And Olaf has taken his position over towards B. Now, Brokey on this primary AWPing, you're mainly going to see that focus on the T side. Maps like, let me show you right here, Dust 2 are still going to have Nico AWPing over towards the A bomb site, and you're going to have coldzera AWPing over towards B. So Brokey AWP on the T side, a little bit more on the CT side, mainly like Mirage. But what that's done is it's actually freed up the individual of Olaf to go for some plays like this, ladies and gentlemen. We're going to take you back a couple years. Maybe the technology works. Maybe it doesn't. Here we go. Olaf Meister here on Cobblestone up against Na'Vi, Alex. It's a classic play with the Tech 9, a different time, but this was iconic. You'll see him working against the likes of Na'Vi here, taking them down one by one. It's a 1 versus 3 at this point. They're going to close things out. We'll see if he can find that final frag. I've got a feeling he might be able to do it. You know what? I think you might find this one, Henry. Yeah, 3 frags to his name. A Tech 9. Rest in peace, Tech 9. Does tap away at Seized, no less. And who is that? Who is on the way around? It was Zeus, and that's the first round of the It board. wasn't as exciting as what I thought was going to happen there. I set it all up. I was hoping this massive Olaf clutch would go in, and what we could do is be like, now Olaf's freed up in the lurking positions on the T side, and he can go for clutches like that. It can be like 2015 Olaf when everything was great. Yeah. Didn't work out that way. It did. There was some better 2015 clips available. That was the last one we could do. We had about 15 minutes. Rushed at his absolute best. Your point still stands though. It's very true. 2015, Olaf Meister in Fnatic was the world's best player. He was very loose, rifle focused, and was managing to open things up pretty much by himself every single time. It was a very different time in CSGO. Bloody hell. So Olaf Meister, Tech 9s, Cobblestone. 2015 had its fair share of twists and turns. And I reckon even in 2015, maybe even Yanko, coach of FaZe, was back in the observatory observing that very game. Now we have an opportunity to hear from the coach of FaZe ahead of their first game of EPL. I think for us coming into IEM Katowice, the most important thing was really, and our goal was to just build on our performance that we've had from Blast Pro series.
in London, and we felt pretty confident that if we can do that, we can go a long way in Katowice as well. So whether we achieved that goal, I don't think we did really. I think we played well, but unfortunately we couldn't make it past the group stage. On the other side of things, so far this year, you know, we've only lost 2 best-of-3 series, and that's both of those have been to Navi, who are now the #1 team in the world, who have been playing really well recently, and both of those series were in very close fashion. So seeing how Navi played in the playoffs as well, and how they perform against some of the other teams, you know, obviously we would have liked to have beaten them, but you know, it was just their tournament for the taking, so it was important for us to not get too down on ourselves by the fact that we placed only top 8, even in such a strong tournament like Katowice was, but instead to still look at the big picture and the fact that we've improved a lot this year, that we're playing a lot better, and to keep those spirits high and just move forward to the next tournament. Now we've had a good amount of time to really figure out how to set things up in this team in a proper way when it comes to roles, when it comes to positions, responsibilities, and so forth, and we've had a good amount of time to practice, and I think those have been some of the main reasons why we have been playing better in 2020, and why we're also feeling more confident coming into some of these tournaments. Well, for me it was really important to keep the motivation of the guys still high after we dropped out of the tournament, because you know, teams and players have a tendency to overanalyze games where you lose in a very close fashion. Obviously you lose 16-14, so you look at every single mistake, every detail, you know, every over rotation or a missed nade that might have cost you the round, which cost you the game. And of course you should always look towards your mistakes and try to improve on them, but also as I said, you need to look at the big picture, understand that, you know, we didn't play bad at this tournament, and in these games we lost. Of course there were some mistakes and some rounds you would like to bring back, but in general we've still played some really good CS. Now we just played a bit better on those 2 days, and props to them, but we needed to keep looking at the big picture and keep improving and keep working and keep trying towards that goal, which is to be the #1 team in the world again. As for the near future, before this whole situation with the coronavirus, our goal would have definitely been to come to Malta, come to Pro League, try to win the group and qualify for the finals, and try to win the whole tournament, because we're feeling pretty confident at the moment. That's still the goal, obviously, although it has moved online, which changes the circumstances still a bit. That goal hasn't changed, but a bit of a longer term goal in that sense is also in this difficult time where, you know, it's very likely that for 2-3 months we won't be having any LAN tournaments, obviously not even boot camps for us, since we're not all living in the same city. My goal personally is to try to keep the practice as productive as possible, to keep still motivation of the players on a high level, because I think this is where teams who do not approach this in a proper way when it comes to practice and keep working on yourself and keep improving, I think they're gonna make a couple of steps backwards potentially. I think it's very important in what is without a doubt a very difficult time to maintain a high level of focus when it comes to our job and our game and the team, and still find ways in this online environment to be very productive with practice and improve on your mistakes and become better every day. So right now that's the main priority for me and the team.
No surprises there that Yanko fills us in with all of the answers we could have possibly desired. Just talking a little bit about what FaZe Clan's intentions are, not only for the league, but for the next couple of months, Henry. Your expectations as high as Yanko's? Yeah, absolutely. I feel like this is the best looking FaZe ever. If you ask me on paper, in terms of what they can do and what they can accomplish, I feel like the potential is there. It just needs to be realized. And I think he's dead on. So disappointed results in Katowice as well. Close games. Na'Vi were peaking in that tournament, and we've seen them kind of drop off slightly as well. I feel like FaZe definitely can be in contention for a #1 team this year. Yeah. Maps on the scores, on the screen. I want to make sure we address them. We do see already Inferno confirmed by Tyloo. Mirage was the response from FaZe Clan, and it came down to Overpass or Dust. Pretty much exactly what we predicted coming into this one, right? We did say Inferno, Mirage, and Dust 2 to close things out. New Convertical, the go-to bands there, so it does make a lot of sense. It still doesn't bode well for Tyloo. Inferno has to go very well for them to stand a chance. Yeah, look, and let's start the discussion around that, because I think it's important for the viewers to have some decent, a decent measuring stick for this matchup right here. FaZe, as you just mentioned, those 2 losses that they've had this year in best of 3s are to Na'Vi, the team who won IM Katowice, the team who are currently ESL World Rankings World #1, right? If everything is going to plan there. For this roster, they lost Bentet. Bentet was their shining light. Now they have Zeta in there from, he was in MVP, PK, the Vâng, xin chào mừng anh em đã quay trở lại với 500 Pro Studio trong ngày thi đấu của bảng C giải thi đấu ESL Pro League. Và chúng ta đang theo dõi trận thi đấu diễn ra giữa FaZe Clan và Tyloo. Trận thi đấu này, 3 map thi đấu gồm có đó chính là Inferno, Miret và Dust 2. Chúng ta cùng đến với ngay round được pistol đầu tiên thôi. Round được pistol đầu tiên thì các thành viên của bên phía team Tyloo họ đang xuất phát bên phía TS trước. Rất nhiều bom mìn được lên đến từ Summer, Samvody và Seta. Một bài pistol như thế này sẽ là rất lằng nhằng đầy. Tyloo sẽ đi đâu và về đâu nào. Vị trí của anh chàng Freeman đang là một tình huống kê đẩy ở second mid thôi. Vâng, giờ thì các thành viên của bên phía team FaZe Clan họ đang giữ đội hình, đó chính là 3 người ở khu vực bom site B. Cùng với đó là chuối là số hiệu của bên phía team Tyloo. Trong lần gần đây nhất, Tyloo đã giành chiến thắng trước FaZe Clan ở trong map thiếu Inferno với tỷ số là 16-7. Và liệu ngày hôm nay điều đó có lặp lại hay không? Các thành viên của team Tyloo họ đang lên rất nhiều bom mìn và đây sẽ là một tình huống stack net về khung City 7. Nhưng ở trong bom site B đến từ bên phía team FaZe Clan đang có đến 3 người cơ. Nico cần phải đổi đi một vị trí khác nếu như không muốn ăn 2 quả net rất đau, và 2 quả net đã tiễn Nico về châu ông ba ông vải rồi. Đang hơi lag một chút đến từ Cleanfit, rất xin lỗi anh em. Đang chạm vào B, Rain đã lộ vị trí vào điện, có cái đầu của attacker hay không đẩy Kogera là người thí bổ. Đặt tấm là rất đẹp nhưng mà Rain lại không hạ gục được Somebody. Tín hiệu đang là hơi chập chờn một chút, rất mong anh em hãy thông cảm. Nhưng mà những round thiếu đầu tiên này thì Tyloo đang bắn là quá bay. Giờ thì sao đây? Khi mà chúng ta vẫn đang xoay đều. Vâng, đây sẽ là tình huống retake bomb. Đó là 2 vs 4 nhưng có vẻ như sẽ phải đổi tín hiệu đường truyền để có thể theo dõi một cách dễ dàng hơn. Vâng, rất là xin lỗi anh em, mong anh em rất thông cảm trong round thiếu này đã. Để sang round thứ 2 thì chúng tôi sẽ có những tình huống đổi. Đây sẽ là một hướng di chuyển vào nhưng Broky hạ gục thành công Somebody rồi. Freeman đang là người móc sau lưng. Giờ thì Baby I'm Real, và đó là Freeman headshot thành công thì Broky chỉ còn lại một mình All Up Master, một số 1 vs 3 và đó là không có cơ hội. Tyloo giành chiến thắng trong game thi đấu này ở round đấu Piston với tỷ số đang là 1-0. 1-0 vào đây, tranh thủ lúc này thì chúng tôi sẽ reset lại Cleanfit ngay bây giờ. Anh em hãy chờ trong ít phút nha. Kỹ thuật viên của chúng tôi sẽ xuất hiện và chỉnh sửa ngay. Cleanfit đang có một chút chập chờn.
Vâng, như vậy thì quay trở lại sau những pha xoay kinh điển tới từ đường truyền thì chúng ta sẽ đến với round thi đấu tiếp theo thôi, khi mà FaZe Clan họ quyết định xếp cho mình cái khẩu súng này. Tailu giành chiến thắng trong round thi đấu tiếp theo và tỷ số là 2-0. 2-0 thì bên phía Tailu Lbet. Hai không thì bên phía team Tailu, và đây là những cái highlight của anh chàng Samody. Đây một tình huống mới nhìn thấy cái chỏm đầu mới nhú lên của anh chàng Nico thôi, mà Nico đã bị hạ gục rồi. Giờ thì chúng ta sẽ chuẩn bị đến với round thi đấu thứ 3, sẽ là round đấu mà FaZe Clan họ chủ động phải eco thôi. Mặc dù xuất phát bên phía T-side nhưng các thành viên của bên phía team Tailu họ đang bắn khá tốt nha. Vâng, và bên phía của team Tailu thì trong round đấu này đêm round thứ full đầy đủ bom mìn rồi. Summer vẫn giữ lại cho người mình đó chính là một khẩu Mark 10. Đây là một vũ khí để hốt eco, nhưng FaZe Clan họ đang bắt bài đến 4 người trong khu bom side B rồi. Sẽ là một quả pop plaza đến từ vị trí Nico. Không ai mù, Olofmeister chỉ có đó là 37 máu thôi. Rất lâu rồi tôi nhìn thấy Olofmeister thi đấu một khẩu P2000 trên tay, một vũ khí không thường thấy đến từ chàng Olof. Lửa đường về. Nhưng nếu như di chuyển vào B trong tình huống này thì sẽ là 4 người trong bom side B. Chúng ta sẽ cùng xem nào. Nếu như là 4 người trong cuộc bom side B thì nó sẽ là quá vất vả dành cho các thành viên của Tailu nha. Bắt đầu di chuyển ở bom side. Đội hình đang là rất đẹp rồi, phát hiện ở trên cây có người. Somebody kết thúc đi rain. Ở ngay phía trước mắt này là vị trí của Nico cũng phải nằm xuống ngay sau đó. Góc tối là Broky, nhưng khả năng cao Broky cũng sẽ bị hạ gục ngay, nhưng Broky chỉ đổi được 1. Đây sẽ là hướng attacker ăn mạng, và vị trí của Olofmeister cũng sẽ cống hiến mạng ngay ở đây thôi. Round thắng thứ 3 thì chắc chắn sẽ dành cho các thành viên của bên phía team Tailu. Và tỷ số là 3-0 rồi, thì round sau thì bên phía của FaZe Clan họ sẽ full buy. Rất là xin lỗi anh em, mạng ngày hôm nay đang hơi có một chút vấn đề, nên là chúng tôi sẽ phải tiếp tục F5 lại cái clean feed cái anh em ạ. Vâng, xin lỗi anh em. Rất xin lỗi anh em. Rất mong anh em hãy chờ một chút, thì bây giờ chúng tôi sẽ refresh lại đường truyền và sau đó thì sẽ quay trở lại với màn hình in game. Hiện giờ thì mọi thứ đang là 3-0 dành cho các thành viên của bên phía team Tailu rồi. Sẽ cùng đến với round thi đấu full buy. Round đấu này liệu FaZe Clan họ có thể giành chiến thắng hay không thì hãy cùng đến với màn hình chính ngay bây giờ. Vâng, và vừa rồi thì bộ đôi Rain cũng như Nico đã bị hạ gục trong khu bom side B rồi. FaZe Clan có lẽ đây sẽ là một tình huống đi xếp súng đến từ Broky, Kozera và Olofmeister thôi. Rain là người bắn khu bom side B. Có vẻ như đây là một cái tactic mới mà Nico vừa mới nghĩ ra rồi, chứ bình thường bom side B không phải là bộ đôi này. Rain sẽ là người bắn ở cục nối cờ. Tỷ số là 4-0 cho bên phía team Tailu, cực kỳ bất ngờ đúng không mình? Đúng rồi. Và không biết rằng ở trận đấu này khéo lại 16-7 cho Tailu tiếp thì tôi cũng thấy là hơi bất ngờ. Nhớ đâu lại là lịch sử lặp lại thì sao đây? Ngày hôm qua thì tôi có dành một chút thời gian để tôi tìm tòi về cái team Tailu. Kể từ ngày mà họ đã ký hợp đồng với anh chàng Seta đến từ team MVP BK. Team này là một team của Hàn Quốc nhưng đã disband rồi. Vâng. Và Seta thì có nói rằng là anh chàng này đến với cả team Tailu thì rất háo hức được đến Ba Lan để tham dự IM Katowice ấy. Nhưng mỗi tội là giải đấu kia là cancel. Thế là hủy, thì là bên phía team Tailu có về cam ở bên phía team Ukraine. Chính ra đây là một trận đấu mà tôi cũng tưởng rằng là bên phía team Tailu sẽ thiếu từ châu Á sang, nhưng không phải. Đây sẽ là một trận mà hai bên đều bắn ở khu vực EU. Và với sự thể hiện của Tailu ở thời điểm hiện tại thì có thể thấy rằng là hoàn toàn có cơ sở để họ giành chiến thắng trong phát phiếu này nha. Vừa rồi là một tình huống đi bắt súng của Freeman và anh chàng này đã có 2 mạng rồi. FaZe Clan đi xếp 3 súng nhưng đã bị rơi đi 2. Có lẽ sẽ là 5-0 để bên phía team Tailu, khi đây tiếp tục là một round thiếu half buy đến từ FaZe Clan. Vâng, và round thi đấu tiếp theo thì các thành viên của bên phía team FaZe Clan sẽ có một round thi đấu half buy. Một round đấu half buy thì đòi hỏi FaZe Clan họ nên chơi cẩn trọng. Tailu hiện giờ lượng xuống đang là quá lớn. Thật ra thì đội hình của Tailu cái thời mà còn đi test thì tôi thấy là vẫn bắn cũng rất kinh. Nhưng bây giờ thì có Seta này, có cả Freeman nữa này, thì đội hình này gần như đang có một cái lợi thế về ngôn ngữ giao tiếp rất là khá tốt. Nhưng Seta vẫn đang là một player người Hàn. Vâng. Nhưng tôi nghĩ rằng là họ chỉ giao tiếp bằng tiếng Anh mà thôi. Vì tôi thấy là Seta dùng tiếng Anh cũng khá mượt mà. Biết đâu Seta lại làm khóa tiếng Trung được hả? Tôi nghĩ rằng tiếng Trung
không thể dễ học trong một sớm một chiều đâu. Vâng. Đến với round thi đấu thứ 5 thì bên phía của FaceClan đang có 2 người thủ B, đó là Rain cũng như là vị trí của Nico. Nhưng là hơi khó một chút nha. Có một quả flash chạy ngược ra tới từ vị trí của Nico, nhưng rất may mắn là Tailu họ đang có xu hướng lùi sâu. Những khẩu lục đang muốn đẩy ra clear ngược lại khúc banana, nhưng mà khúc chuối này thì Somebody đang kê lại với một khẩu SG53 rồi. Một khẩu SG53 sẽ cực kỳ khó chịu. Tailu vẫn đang muốn di chuyển lên chiếm khúc middle, nhưng Rain sẽ đối đầu với Somebody. Mưa sẽ đối đầu với ai đó. Ai sẽ là người giành chiến thắng đây? Có thể sẽ là Mưa. Vì các bạn biết rằng là một cơn mưa đi qua, để lại. Đây rồi, đây rồi. Để lại cho việc là Somebody chỉ còn đó là 10 máu thôi. Rain vẫn đang nhận được xứng đáng những người đồng đội của mình. Một mạng như vị trí Rain, double kill dành cho Rain, nhưng Freeman vừa đổi được mạng của Coursera. Rain đã nhận được một quả AK47 và bom rơi. Nhà với chúng tôi bắn trước và đó là 3 mạng đến từ vị trí của Rain rồi. Chỉ còn một mình Somebody yếu máu thôi. Olofmeister nhìn thấy Freeman rồi. 7 giây. 7 giây và đây sẽ là round thắng đầu tiên dành cho các thành viên về phía team FaceClan. Rất nhanh chóng và đúng như những gì mà chúng ta đang nhắc đến. Và cơn mưa đi qua. 1-4 dành cho bên phía của FaceClan và đó là một tiếng tỏa sáng cá nhân đến từ vị trí của hiệu trưởng Rain. Một cháu trốn học vào đây với chúng tôi ư. 2 mạng cực kỳ tuyệt vời với khẩu DZ và pha bắn trước này cực kỳ tỉnh táo. Round thắng đầu tiên dành cho bên phía FaceClan rồi. Một round thi đấu half bài và họ đã giành chiến thắng. Rain is có vẻ như Rain đang bị gặp vấn đề về mic rồi. Chính xác. Nên là sẽ cùng đến với một cái technical pause để Rain có thể sửa lại. Hiện giờ thì có vẻ như là không biết là mic của ai nhỏ hơn nhỉ? Ngô thử test tiếng cho các bạn khán giả xem nào. Alo. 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 Thì tôi thấy hơi nhỏ hơn bình thường. Alo. Đấy, như thế mới to. Thế thì tôi phải để mic sát vào miệng rồi bạn ơi. Alo? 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 Bạn alo đi. Alo. Rồi, đấy rồi. Hợp lý rồi anh em. Sẽ cùng đến với round thi đấu tiếp theo. Round thi đấu thứ 6. Vào round thi đấu này, FaceClan họ lên hết những gì mà họ thiếu. Nico thì có AK và Rain cũng vậy. Lút được rất nhanh khu banana. Còn với Tailu vẫn sẽ là round đấu có tiền. Somebody kiểm soát khu vực banana cùng với sự hỗ trợ của Seta sẽ ngắm mid. Nhưng nên nhớ rằng là Brocky đang có một khẩu ọp ở trên tay rồi. Giờ thì các thành viên của bên phía team Tailu họ đang có tình thế ép mid, nhưng mà ở bom site B thì bộ đội Rain cũng như là Nico đang bắt đầu dục dịch đẩy lên rồi. Một quả smoke để che đi vị trí ngắm ọp của Brocky. Nhưng quả lửa này trả ra là quá khó chịu đến từ chàng Brocky. Không thể cho bên phía của team Tailu lên chiếm vụ middle sớm được. Nhưng họ sẽ chiếm được khúc middle này thôi. Có thông tin ở đây rồi, Coursera đang đứng ở khúc gốc và liệu rằng Coursera có mạng không đây, nhưng mạng đầu tiên thuộc về vị trí Nico. Freeman đang bò vào đến khúc xe rơm rồi, nhưng Olofmeister đang trốn một vị trí đẹp, sẽ có sự cover của anh chàng Brocky nữa. Có flash nào được trả vào trong xa hay không đây Tailu ơi? Lửa check pit nhưng mà pit làm gì có ai. Đây là một đội hình 4A đến từ bên phía team FaceClan. 4A để bắt bài, có vẻ như sẽ một lần nữa Tailu đâm đầu thẳng vào các thành viên ở bên phía team FaceClan. Một round thi đấu bắt bài lại là quá tốt rồi. Vào bom site đây, Nhã Check và Nico cũng như là Brocky có 2 mạng. Flash trả ra để vị trí của Coursera có thể xử lý. Vẫn chưa lộ hẳn ra đâu. Thời gian chỉ còn là 15 giây thôi. Rất bình tĩnh và bây giờ thì đó là thời gian xuất hiện hợp lý của Coursera. Những tình huống bắn chéo vừa rồi là quá hay đến từ các anh em của bên phía team FaceClan. Vừa rồi thì đó là 4 người trong hụt bom site A, mỗi người bắn chéo lên một đường thì Tailu làm sao mà vào được. Và round thiếu đã thuộc về bên phía team FaceClan rồi. Round thiếu tiếp theo thì bên phía team Tailu vẫn có đủ tiền để bài. Sẽ là những round thi đấu đầu tiên của trận thi đấu này cực kỳ căng thẳng. Nhìn FaceClan teamwork quá, tôi không quen mình ạ. Đó, thật ra thì đây là Tailu nữa mà. FaceClan họ phân tích lối chơi. Quên. Họ phân tích lối chơi của đối thủ thôi. Vì dù sao thì nếu mà để đánh giá thì tay của FaceClan vẫn sẽ là to hơn. Nói gì thì nói. Và chiến thuật của khu vực châu Á cũng như là so với cả các thành viên bên phía team FaceClan thì sẽ không bao giờ bằng được rồi. 2-4 này cho bên phía team FaceClan.
Tailu sẽ làm round thì full buy đầy đủ. Tailu vị trí CT đang chấp nhận bắn một khẩu Mark 10 lên bom để hỗ trợ cho những người đồng đội của mình. Rất nhiều flash được lên đến từ các thành viên team Tailu và không biết rằng đây có phải một round thiếu chủ động đánh nhanh hay không đây. Đây sẽ là một tiếng rớt vào B luôn rồi. Summer đang trả quả smoke từ T-Bay che City, rất B luôn, nhưng quả nết này của Nico, một quả nết khá đau, xin flash là không đúng thằng mình rồi. Zeta một khẩu súng chạy bắn là cực kỳ khó chịu. Kozera đã back up về cho vị trí của Ren. Ren bây giờ chỉ cần không được chết thôi, rất nhiều bom mìn được trả vào. Phạm vi di chuyển của Ren đã bị phế đi bởi quả lửa con Jackson vừa rồi. Chiếm được khung bom sai B đến từ các thành viên của Tailu và sẽ có vào recheck bomb. Đục kìa. Tình huống đục vừa rồi thì lại không chính xác lắm, nhưng mà vị trí của Samody cũng bị yếu máu rất nhiều tới các thành viên ở bên phía team Tailu. Rất nhiều tơn spam được hướng vào người của anh chàng Samody và anh chàng này chỉ còn đó là 21 HP thôi. Vẫn còn 2 quả lửa đến từ bên phía team Tailu, họ có thể giữ được quả bom này. Một người trốn một mét tốt, một người đứng ở đầu tròn. Liệu rằng Tailu có thể giữ được quả bom này không đây? Quả lửa trả vào con Jackson. Ren không thể hạ gục attacker, nhưng Kozera có một tiếng đổi mạng là nhanh. 3vs3, Olofmeister cần phải giết được Freeman. Một mạng rồi. Somebody có một tiếng chết kill là cực kỳ nhanh, nhưng đây là một tiếng 2 đánh 2. Kozera vừa giết được Somebody và đó là mạng cuối cùng dành cho chàng Broky. Kịp thời gian gỡ bom đến từ vây clan rồi. 3-4 và vừa rồi thì Kozera đã có đến triple kill. Round thắng thứ 3 dành cho các thành viên của bên phía team Fake Clan. Và một round đấu phải nói là quá hay. Bây giờ thì đội hình của Tailu có lẽ họ sẽ half buy, hay là với lượng tiền này tôi nghĩ là vẫn sẽ có thể full buy được, nhưng sẽ là một key round nha. Đúng, nếu như đây là một round full buy thì tôi nghĩ rằng là Tailu sẽ yếu bom. Và liệu rằng Tailu sẽ làm như thế nào đây? Half buy cũng được, mới là vẫn là 4 đều thôi, có thể để tiền bắn round tiếp theo. Và round thi đấu vừa rồi có một chút sai lầm trong tình huống spam vào vị trí defuse. Nếu như lệch sang bên phải một chút thì nó sẽ là đẹp hơn rất nhiều. Nhưng đây là một tình huống mà vị trí của Nico định bắt thăm mình hơi khó. Vừa rồi thì Zeta có một khẩu Mark 10, cứ thế mà chạy thôi. Bom mìn thì đã có đồng đội lo rồi. Vừa rồi nếu tôi nghĩ là Huidova thì Huidova cũng có mạng. 4.565 các bạn khán giả theo dõi trên kênh livestream và nó đang tăng lên là rất nhiều. 4.000 anh em, mà tại sao tôi mới chỉ thấy có 400 like thôi? Hãy tiếp tục like nào các bạn nhỏ ơi. Vừa nãy tôi nghe thấy rằng là Minh bảo là 10.000 người xem thì Minh sẽ phát được cái thẻ điện thoại. Được đấy nhỉ. Nghe nó cũng là hợp lý. 10.000 view phát thẻ điện thoại 1 lít. Anh em bổ cho cái xe đi các bạn ơi. 500 bạn đã like rồi. Ui, 1.000 bạn like rồi. Được luôn nha anh em ơi. Tôi đang xem ở trên cái kênh studio, nên là lượng like cũng như là lượt subscribe thì nó sẽ hiện lên theo từng giây. Nên là tôi sẽ bắt nhịp nhanh hơn anh em rất nhiều. Anh em yên tâm, thì chúng tôi mà đã bắt nhịp là chỉ có thể nói là chuẩn thôi. Đúng rồi. Có vẻ như lại có technical pause thêm một lần nữa thì cái mic của Ren đang gặp vấn đề rồi. Nếu như mà mic của Ren đang có vấn đề thì tôi xin success cái mic Yeti Blue mà chúng tôi đang dùng ở trong phòng studio. Cái mic này thì thao mà bắt luôn. Tiếng mở cửa nó còn bắt. 1.500 like. Vâng, vẫn chưa tỷ lệ thuận so với 4.000 các bạn khán giả rồi. Đúng rồi. Hãy tiếp tục like nha anh em ơi. 3.000 ông còn lại đang ở đâu đây? Sau trận thi đấu này thì sẽ là trận thi đấu lúc 12 giờ giữa các thành viên của bên phía team 100 Tips cũng như là Squad Patrol. Và lúc 4 giờ sáng thì sẽ là team Liquid cùng với đó là MIBR. Và mới đây thì MIBR vừa thông báo rằng là họ đã chia tay với anh chàng huấn luyện viên Diu rồi. Vâng. Người quản lý cũ, anh chàng đầu chọc sẽ trở lại vị trí huấn luyện viên. Chính xác rồi. Và Zeus thì không biết là rời khỏi đây thì sẽ đi đâu. Zeus thì tôi có đọc trong cái tâm thư của anh ta gửi cho mới BR thì anh chàng này bảo là vẫn cứ ở lại Mỹ để xem xét những cái lựa chọn tiếp theo. Zeus năm nay thì cũng đã là 32 tuổi rồi. Trước đây thì cũng có một vài thời gian được tham gia vào đội hình của Imoto. Ui, được bắn cả ở trong team Liquid luôn. Đúng.
Thì đấy là mấy trận stand-in đấy. Đúng rồi. Ở Berlin Major ông này còn bắn thay ở Coursera mà. Đúng rồi, bắn MIBA. Giờ thì cameraman đã bắt đầu di chuyển rồi. Nếu mà ở vị trí coach thì cũng thật ra Zeus cũng có rất nhiều những cái thành tích cao nha. Đúng, nhưng mà tôi vẫn ấn tượng nhất với Zeus từ cái hồi mà anh chàng này dẫn dắt team Liquid. Chứ thôi mới bây giờ để thôi. Vẫn đang fix. Và trận thi đấu này thật ra nếu như theo tôi quan sát từ đầu thì tôi đoán rằng là FaZe Clan giành chiến thắng 2-0. FaZe Clan giành chiến thắng 2-0. Nhưng mà trận thi đấu này đang bắn hay quá. Tôi nghĩ là vẫn sẽ là 2-0. Ok. Cần những người có niềm tin sắt đá như bạn. Và đây rồi, một round thi đấu half bài đến từ bên phía team Tài Lù. Những khẩu CZ75, những khẩu Tech 9 và những khẩu Mark 10 liệu rằng có phải là một tình huống chạy bê tiếp tục của bên phía team Tài Lù hay không? Một round thi đấu half bài và nếu như để thua trong round thi đấu này, FaZe Clan sẽ gỡ hòa với tỷ số là 4 đều. Có vẻ như đang hơi mờ một chút tới từ clean feed. Thì sẽ cùng chỉnh lại chế độ xem nào. Vâng, chúng tôi đã up lên chế độ mắc ping rồi. Các bạn khán giả hãy tiếp tục theo dõi nha. Và bây giờ thì đội hình của Tai Lu họ đang xếp hàng khung second mid và có tình huống tiếp cận khung lầu A nữa. Quả bom đang di chuyển lên lầu A, không biết rằng có phải là tình huống bay lầu hay không đây. Ở khúc nghĩa địa đang là vị trí của Coursera với một khẩu SG53. Tôi đồ rằng đây sẽ là một tình huống nhảy lầu đến từ bên phía team Tai Lu. Giờ thì liệu rằng Caster Ngô đồ có đúng hay không thì sẽ cùng xem pha di chuyển này. Coursera chọn một góc đứng quá hay nhưng trong bom site thì Olafurster không có mạng nào cả. Coursera đổi 1, Coursera làm 2 nhưng không có mạng thứ 3. Cần một sự xuất hiện nữa nhưng Brocky là một khẩu off, thế nên là không dám băng qua. Không sao đâu, sẽ là một tình huống đợi cho những người đội của mình backup về thôi. Tài Lu chiếm được bom nhưng chỉ còn duy nhất một quả flash làm vốn dắt lưng. Liệu rằng họ có được round thiếu này hay không đây? Đang có một người úp mặt ở nghĩa địa rồi, đó là vị trí của Ceta nhưng vẫn còn lửa kìa, có một quả nét đến từ vị trí Nico nữa. Bây giờ một ném nét vào nghĩa địa là khác gì là quân hack đầu. Họ đang đợi cho tình huống di chuyển của Rain ở khúc lầu. Nào có một smoke che pit rồi, Rain đã tự lộ vị trí vừa rồi, có vẻ như là tiếng bùng chuột nhưng vừa rồi tại sao Rocky lại còn hạ gục được cả? Sao một đi thế kia? Nico có mạng tiếp theo, Attacker lộ vị trí và Attacker nằm xuống rồi và đó là round thứ 4 dành cho bên phía team FaZe Clan. Thì vấn đề là Tai Lu đặt được bom trong round điều này và bắt được 3 súng của bên phía team FaZe Clan nữa. Round điều sau vẫn cứ là căng. Rất căng thẳng trong map thi đấu Inferno, map pick của bên phía team Tai Lu. Và từ tỷ số là 4-1. Nhưng bây giờ các thành viên là FaZe Clan đã gỡ hòa với 4 đều rồi. Vừa rồi đến Seta bắn hơi lỗi skill nhưng rất may ở những viên đạn cuối cùng thì vẫn có mạng dành cho anh ấy. Còn đây là một quả lửa mang thương hiệu Việt Nam đến từ vị trí hiệu trưởng Rain rồi. 4 đều dành cho bên phía team FaZe Clan và đây sẽ là một round chung kết đây nè. Tai Lu họ đang có rất nhiều tiền. Họ vẫn có thể full buy được sau tình huống đặt bom vừa rồi. 4 của AK được lên rồi và anh chàng Samody đang có một cái SG53. Nico muốn đẩy ra và đó là mạng dành cho vị trí Nico. Chiếm được hoàn toàn khúc banana rồi. Ngày hôm nay Rain và Nico tự nhiên tại sao bắn lại hợp nhau đến như vậy. Sau một thời gian nghỉ ngơi khá lâu thì bộ đôi này bắt đầu chơi ổn hơn. Nhưng giờ thì sẽ cùng xem những hướng di chuyển tiếp theo của Tai Lu khi đã mất đi Somebody rồi. Có vẻ như sẽ là hơi vất vả một chút tới từ các thành viên của bên phía team Tai Lu. Tai Lu chỉ còn 4 người thôi. Freeman vẫn đang muốn chiếm map cơ bản. Anh chàng này đã clear hoàn toàn khu lầu A. Những quả bom đang được giữ đến từ khu vực chuối cơ. Sẽ là một tình huống fake A đến từ Freeman chẳng? Sẽ cùng chờ đợi liệu rằng có phải là như vậy hay không. Nhưng cũng phải biết được rằng là bên phía của team Tai Lu họ đang ném 2 quả smoke che anh. Không biết rằng đây có phải là những quả smoke fake hay không đây. Smoke bừa Giờ thì bên phía của Tai Lu sẽ di chuyển lên khu Banana. Và ở khu bom side B chỉ có duy nhất Ren và đang có một sự hỗ trợ rất nhanh về tới từ Nico. Nhưng các thành viên của Tai Lu họ còn thời gian, họ bách được về khu bom side A nhưng vẫn giữ ở đầu chuối rồi. Sẽ vào ngay đây thôi. Sẽ là một chiến thuật bay theo quả flash và Seta sẽ là người đi đầu. Người cầm bom là người đi đầu, không có ai ở khu construction cả. Quả lửa vừa rồi là vô dụng rồi. Nico có một mạng không để có mạng thứ hai nhưng cũng đang có một trụ Ren ở đây. Ren cũng chỉ đổi một thôi. Brocky, ôi rồi ôi. Vâng, Brocky đã bắn trượt vào một viên off phải nói rằng là cực kỳ phí. Và giờ thì sẽ là một quả bom đặt
ngay ở khu vực thùng Scream. Orlov và Kozera, hai player tay khá to, và liệu rằng có thể retake quả bom này? Một player tay to và một player não cũng không phải là dạng vừa đâu. Có cứu được quả bom này hay không đây? Orlov Meister đang chờ quả smoke này tan đi mới bắt đầu di chuyển. Đội hình đây là một đội hình default đến từ Tailu khi mà giữ quả bom này thôi. Freeman giữ ngách và anh chàng kia sẽ ở man tốt. Không có đồ dành cho bên phía team Fake Clan. Đây sẽ là một tình huống retake cùng nhau. Freeman bắt thằng mình đẩy ra một mạng rồi. Kozera đưa tình huống về là 1v1. Có vẻ như Kozera biết attacker ở đâu. Và Kozera kịp không nào? Kịp thời gian rồi. Đây sẽ là round thứ 5 dành cho bên phía team Fake Clan thôi. Comeback quá ngoạn mục tới từ Fake Clan trong 5 round thi đấu đầu tiên và tỷ số là 5-4 dành cho Fake Clan. Kozera is real baby. Vâng, với sự xuất hiện này của Kozera thì đó chính là round thắng dành cho các thành viên của bên phía team Face Clan. Đúng là hai ông vừa có tay vừa có não, retake có khác. Quá bất ngờ. Thật sự tôi cũng thấy bất ngờ. Nhưng mà vừa rồi thì tôi còn bất ngờ hơn với tình huống bắn ọp của anh chàng Brocky cơ. Một viên ọp tưởng chừng như tôi cũng có thể là bắn ọp trùng. Vâng, và giờ thì bên phía của team Face Clan cũng như là Tailu đều full buy, nhưng đây sẽ là một round thi đấu các thành viên của bên phía team Tailu họ yếu tiền. Một round thi đấu sẽ là một round rất quan trọng. Tailu không có nhiều tiền đâu. Và đây một setup bắn cương skill đến từ bên phía team Fake Clan rồi. Orlov Meister và vị trí của Nico, đúng không? Orlov Meister và Kozera thì đúng hơn, sẽ là một tình huống bắn nhau cương skill. Bắt đầu là những đồ cơ bản được trả ra cùng biết đồ rồi. Rất nhiều smoke ném ra, nhưng Kozera vừa rồi làm 2, làm 3 đến từ Kozera. Orlov Meister hạ gục đi Seta. Tailu đặt chân lên cùng biết đồ thì đã bị bắn cho hỏng người rồi. Somebody đổi 1 và Kozera liệu rằng có qua đá kill hay không đây? Somebody vừa rồi bắn tốt hơn. Rocky chết chay và Kozera bắn hay bao nhiêu thì Orlov Meister và Rocky đã bị Somebody hạ gục cực kỳ nhanh chóng bấy nhiêu. Đặt bom là thành công và giờ thì lên lầu. Somebody nghe được tiếng của boiler chưa? Nhưng giờ thì sẽ có một pha double pick. Nghe được rồi và lộ tiếng ra. Sẽ có một tình huống xử lý thế nào tới từ các thành viên của bên phía team Face Clan. Và một mình vị trí của Somebody sẽ là một tình huống di chuyển về khu boiler rồi. Nhưng Rain tôi nghĩ sẽ gỡ quả bom này. Một góc gỡ quá đẹp rồi. Hết cơ hội dành cho Somebody và xếp cho mình khẩu súng này thôi. Một máu duy nhất. 6-4. Hack não, rất hack não đến từ chàng Somebody đấy. Nhưng mỗi tội là vừa rồi vị trí gỡ của Rain nó lại còn là chí tử hơn cơ. 6-4 dành cho bên phía team Fake Clan. Ngày xưa tôi nhớ một pha xử lý mà khiến tôi rất bất ngờ của Somebody. Đặt bom của bom side B. Nhưng mà lại chạy vòng ngược về à? Đúng không, đúng rồi. Tôi cũng có nhớ quả đấy. Đây là một tình huống bắn tốt, rất tốt của Kozera cũng như Orlov Meister. Kozera bắn hay bao nhiêu thì Somebody cũng bắn hay bấy nhiêu. Somebody đã làm 3 rồi, thôi cũng phải khen ngợi tình huống xử lý đấy. Vì dù sao cũng là một sự cố gắng và tình huống spam. Nhưng tình huống này thì không có cơ hội rồi. Không có cơ hội đâu. Giờ thì các thành viên của bên phía team Fake Clan họ đã đem về cho mình round thắng thứ 6 rồi. Hunter Cousin. Đây là anh đúng rồi, anh của Nico. Người em họ của Hunter. Có 4/5 tôi cũng chưa đọc kịp. Không sao đâu, không sao đâu. Tí nữa sẽ lại có những cái phát hay hơn nó hiện lên đấy mà. 6-4 rồi. Bên phía team Tailu thì họ đã có một cái lose streak nên họ sẽ được cộng rất nhiều tiền rồi. Orb đang thuộc về vị trí Seta. Fake Clan quyết định đẩy gục biết đồ luôn. Và vị trí của anh chàng Kozera đã được gài vào một góc đứng rất đẹp. Một mạng dành cho vị trí Kozera. Có 2 mạng không đây? Double kill đó là có gì tầm khác gì là one hack đâu. Sai tham mình đến Rocky rồi. Kozera không thì có mạng thứ 3, khi đó là một tiếng trả đũa rất nhanh. Là đang thẳng hàng với Orlov Meister cũng có double kill rồi. Bây giờ thì chỉ còn lại một mình Seta tình huống xử lý 1v2 và đẩy mid tới từ Nico. Vị trí ở Rain đang bách về của bom xe là rất nhanh. Giờ thì Seta sẽ chọn cho mình hướng đi nào. Ở khu mid thì Nico đã chủ động chặn lại rồi. Đây sẽ là một tình huống chặn không cho Seta bách được về cục bóng sai B. Và bây giờ thì đẩy ra hẳn boiler tới Rain nữa. Một góc đẩy có vẻ như sẽ là hợp lý thôi. Và Rain sẽ bắt đầu check khu vực lầu A. Thảm mình của Seta đã qua được rồi. Và như vậy thì không có tình huống lùi nào của Rain cả. Và sẽ có tiếng lộ scope hay không? Tôi nghĩ là không, nhưng tôi nghĩ là không, đến từ vị trí của anh chàng Seta rồi. Nhưng Rain có vẻ như theo tham minh đã nghe đến một điều gì đó, đã biết lại một điều gì đó rồi và check lại cục lầu A. Bây giờ chỉ cần tiếng tít tít đặt lên thôi.
thì Rain sẽ là người có mạng. Zeta và Rain ai sẽ là người giành chiến thắng đây nào? Nhưng với những bước di chuyển như này thì Rain biết rồi, và Rain kết thúc Zeta rất nhanh với chỉ là một turn spray mà thôi. 7 round thắng dành cho các thành viên của bên phía team Face Clan và Tai Lu. Họ chỉ thắng 4 round đấu đầu tiên và bây giờ đang thua thông. Nhưng cái lượng tiền đang có và chỉ cần giành chiến thắng ít nhất là 6 round đấu thôi thì tôi nghĩ là sang City Side sẽ dễ thở hơn tí. Ông ý mình là phải có 6 round bên Đúng phía rồi, Ti đúng không? đúng rồi, chính có xác. 6 round bên phía Ti thì mới dễ thở hơn một chút. Tôi nghĩ rằng là nếu như tiếp tục đục A thì có khả năng làm được đấy, khi mà anh chàng Rocky ngày hôm nay bắn trượt hơi nhiều với tổ họp. Vẫn tiếp tục sẽ là một round thi đấu bài không thiếu một thứ gì cả đến từ bên phía team Tai Lu, chỉ là hơi thiếu một chút bom thôi. Bây giờ thì stack nhau lên rất nhanh. Và đó là Nico với SG553. Khu vực bom CA đang là sự xuất hiện của Orlov cũng như là Kozera dưới chân nhà đen. Có những tình huống ném bom vào để câu đồ, nhưng liệu rằng sẽ câu được bao nhiêu đồ đây? Quả smoke duy nhất của Nico đã trả ra rồi. Rain đang có smoke và lửa, nhưng vị trí đứng của Rain hơi tù để trả ra những quả bom như thế này. Tai Lu họ đang di chuyển toàn bộ đội hình vào khu bom site B, sẽ là một tình huống đục vào B không đây? Nếu như đánh vào B tôi nghĩ sẽ là nhiều lợi thế hơn và có một quả smoke che đi đường nhìn của khu vực bom site B. Và City cũng sẽ lùi về trong tình huống này, nhưng chúng ta sẽ chờ đợi. Có vẻ như muốn fake một smoke trước đã. Sẽ có quả smoke City và một quả lửa thì cũng sẽ được ném vào. Bây giờ thì lửa construction rất đẹp, nhưng ngay sau đó là một quả lửa trả ra giữa đường. Rain có cho mình double kill rồi. Và giờ thì Tai Lu họ vào kiểu gì đây khi trong bom site B đang còn đến 3 người. Rain có quả ra kill và Brocky kết thúc đi Freeman. Lại là những học sinh muốn vào khu bom site B của hiệu trưởng Rain. Và vừa rồi thì Rain đã dạy cho các anh em Tai Lu 4 bài học. Đó là 4 mạng dành cho vị trí của Rain. 8-4 ở bên phía team Face Clan rồi. Dã man. Và đúng là hiệu trưởng Rain. Và hãy cùng nhìn lại cái tình huống này cái đã. Ôi ôi ôi, nhấp nhá với chúng tôi. Nhưng mà vừa rồi quả lửa mà Rain trả ra cũng là rất tuyệt vời, cực kỳ chuẩn xác về mặt tham minh. Góc đứng đấy là góc đứng mà Rain đã đứng mấy lần rồi. Nhưng bên phía của team Tai Lu họ chỉ cùng lắm là giết được Rain khi chỉ còn khoảng 2 người thôi. Ngay sau đó thì các thành viên của bên phía team Face Clan họ ập ra. Và giờ chúng ta sẽ quay trở lại round thi đấu thứ 13. Một round thi đấu chủ động half bài tới các thành viên Tai Lu. Vâng, Tai Lu đang muốn chiếm ngược lại chuối. Đây chỉ là một round thi đấu mà các thành viên team Tai Lu half bài thôi. Khá nhiều bom mìn được lên. Với những quả flash còn lại như thế này, tôi nghĩ rằng đây sẽ là một tình huống tiếp tục bắn lá vào trong khu bom xe B. Nhưng bom xe B thì Nico cũng như là vị trí của Rain đang bắn cặp ăn ý nhau quá thôi. Quả nết vừa rồi Nico trả ra đã khiến cho 3 thành viên của Tai Lu đau quá. Một trong những tình huống ném nết gây đam có lẽ là đau nhất của Nico. Nhưng giờ thì quyết định không trả lửa mà spam luôn. Bây giờ thì Rain có lại double kill rồi, triple kill rồi. Bom xoay B đang là tử huyệt của Tai Lu. Rain có quả ra kill. Bây giờ thì đây sẽ là một tình huống Lâu lắm rồi tôi mới nhìn thấy Rain bắn bay như ngày hôm nay. Và vừa rồi thì đó là một tiếng A dành cho hiệu trưởng Rain. Đây sẽ là một trong những trận thi đấu mà các thành viên của bên phía team Face Clan họ được cải thiện rating. Chính xác rồi. Sẽ là những cái rating rất cao khi mà họ được HLTV update đúng không, Customer Cooper? Chính xác là như vậy rồi. Vâng, một trong những trận thi đấu mà Face Clan cũng như là tất cả các team họ rất thích. Đang King Queen này. Thi đấu ở đâu đây? Thi đấu ở đây là Gaming House của King Queen à? Tại vì tôi nhớ ngày hôm qua là Zeta đã bảo là Tai Lu đã tập trung ở Ukraine rồi mà. Khá đẹp. Đây có khác gì ở khu vực thi đấu đâu. Giống cái dàn thi đấu ở Viking 4 đấy. Xịn bootcamp Ukraine. Họ bootcamp châu Âu. Xịn đua. Thế thì mới bắn được ping ngon chứ không thì bắn được kia thì làm sao được ping ngon. Giờ thì chúng ta sẽ đến với round thi đấu tiếp theo. Khi mà các thành viên của Tai Lu, đây sẽ là round thi đấu full buy. Lại là một round tiếp tục với tình huống ném nét. Những tình huống ném nét của Face Clan ngày hôm nay đã đang chính xác quá đến như vậy. Nhưng mà Olaf Meister một tình huống đẩy khúc lầu A và đã hạ gục Freeman rồi. Một turn M4 duy nhất thôi đã hạ gục Freeman cực kỳ nhanh.
Bây giờ thì tài lù còn đó là 4 người. Họ sẽ đi đâu đây khi mà anh chàng Freeman vừa bị hạ gục rồi. Bom vẫn đang di chuyển lên gục middle. Nhưng ở trong khu bonsai A của Fake Clan đang có đến 4 người đó. 4 người trong cục bonsai A và thêm một lần nữa, nhưng nhìn thấy rồi, vẫn lại tình huống chủ động tam. Rain yếu máu và giờ thì Rain cần phải làm một điều gì đó nhanh hơn. Nhưng các thành viên ở Tai Lu họ chưa vào, họ vẫn chưa biết rằng là người thứ hai đang ở đâu. Nico thì đang chạy về để backup cho vị trí của Rain rồi. Anh chàng này thì đã yếu máu. Quả lửa Mentos đã được càn rất kỹ càng đến từ Samody. Nhưng lần này thì Mentos làm gì có ai, Samody ơi. Face Clan họ đang rất quyết tâm. Và đây sẽ là trận thi đấu mở màn của bảng C. Ồ, bút 2 góc tối rồi. Đây là một góc bút nếu như không ăn flash sẽ bắn cực sướng. Nào, Nico sẽ lựa chọn một phong cách bắn theo thàm mình thôi. Nhưng đây sẽ có một quả lửa được ném vào Mentos. Không có lửa trả vào góc tối. Lên góc đứng này, Nico có cái mạng của Attacker. Zeta đổi 1 và biết rằng sẽ có người bút ở đây. Và đó là double kill dành cho thành viên của bên phía Tai Lu. Nhưng ở City đã đuổi hết về rồi. Bắn lôi skill mà Kozera vẫn làm đôi. 14 dành cho bên phía của Face Clan. Một round đấu mà các thành viên của Tai Lu cũng đã rất cố gắng rồi. Và dù sao thì họ cũng đã hết bom. Không có quả smoke nào ở City cả. Hơi đáng tiếc. Tai Lu 4, Face Clan 10. Và chúng ta sẽ đến với những tình hình của round thi đấu tiếp theo. Round thứ cuối cùng của hiệp chiến đầu tiên. Tai Lu đang làm round thi đấu full buy. Nhưng không có nhiều bom mìn đâu. Summer đang phải thi đấu với một khẩu Gali. Còn anh chàng Samody chỉ đủ tiền lên SG và một cái giáp 1 thôi. Tai Lu họ đang bị Fake Clan đè hoàn toàn về mặt skill cá nhân. 10 round thiếu chiến thắng liên tục đến từ bên phía City kìa. Và Kozera đã bắn đến 18 mạng rồi. Liệu rằng có round thắng thứ 5 dành cho bên phía Tai Lu không? Nhưng lại là Ren. Nhưng hai team họ đang đục đéo nhau hơi nhiều nhá. Vua bảng rất nhiều và Ren đã nằm lại khu banana rồi. Bonsai còn lại 3 người. Ở lát băng qua luôn từ tham minh của Brocky quá chuẩn. Vẫn còn sự hỗ trợ của cái tên đó là Kozera ở đây. Nhưng đang có một tình huống sổ vào cũng xe dơm rồi. Trên lầu có người. Lầu là Olop và Olop sẽ có mấy mạng đây. Olop bắn lôi skill rồi. Trước đó Samori cũng đã hạ gục Brocky. Và 3 người trong cục bom Zaya vừa rồi chỉ đổi 1 thôi. Một tình huống 3vs2. Tai Lu có giữ được quả bom này hay không đây? Kozera. Và bây giờ thì Kozera sẽ chờ đợi người đồng đội của mình, đó là Nico. Hai anh em đã có những khoảng thời gian rất đẹp ở bên nhau rồi. Liệu khoảng thời gian này có đẹp hay không? Lửa pit được ném vào. Và giờ thì cương luôn tới được Zeta. Chấp nhận mất người và lấy info về cho hai người đồng đội của mình. Nhưng Kozera đã bị somebody vả mặt. Và đó là round thắng thứ 5 cho Tai Lu. Tỷ số là 5-10, một tỷ số rất đẹp. Chúng ta sẽ cùng nghỉ cho ít phút. Sẽ gặp lại nhau trong round thi đấu second half. Step out as a motivator, let them know that the weight's up. That's how we know when we level up. Hey, that's how we know when we level up. Level up. All we know about is level up. Are we ready not to level up? You know we fall and we get up. Level up. All we know about is level up. Are we ready not to level up? It's time, get up. Back against the wall, still I'm standing tall. Know about the ball, I got my fan with me. All we know is ball to empty out the mouth. The chosen one they call, I take my fan with me. Know about it if you tell, know you're breaking codes. But your credibility and all fall like dominoes. Can you
really take a stance, all I wanna know. Need me real ones when it's time to go. Stepping in, elevator, deuces to all the haters. That's all we know when we level up. Yeah, that's all we know when we level up. Level up. All we know about is level up. Are we ready not to level up? You know we fall and we get up. Level up. All we know about is level up. Are we ready not to level up? It's time, get up. I found out I'm not alone, 'cause I'm just like you. We are fearless when we fight, and not afraid to level up. All we know about is level up. Are we ready not to level up? You know we fall and we get up. Level up. All we know about is level up. Are we ready not to level up? It's time, get up. They ain't count on that. They ain't count on that. They ain't count on that. Show what you gon' do. They don't want all that. They don't want all that. Chúng ta sẽ cùng chuẩn bị để quay trở lại với cả round thi đấu tiếp theo. Và có vẻ như là mic bây giờ cũng đã ok rồi đúng không anh em? Vâng, anh em sẽ nghe lại những tiếng nói đến từ chúng tôi đi ạ. Nếu như anh em nào vẫn chưa ưng cái mic lắm thì anh em có thể chat lại cho chúng tôi biết được không? Mà vừa rồi thì chúng tôi cũng đã check lại mic rất là nhiều lần rồi. Đúng rồi. Và đã có những tình huống can thiệp để có thể đẩy được tiếng lên to hơn. Giờ thì chúng ta sẽ cùng quay trở lại với round thi đấu thứ 16. Đây sẽ là pistol round và bên phía của Tai Lu. 2 kit cũng như là, xin lỗi các bạn, là 2 flash cũng như là kit trên của Summer. Nhưng sự lựa chọn của Face Clan họ đang di chuyển bài đi second mid rồi thì phải. Đây sẽ là một tình huống đánh vào khu vực nhà đen rồi, khi mà smoke axe vừa được ném ra. Các thành viên team Face Clan liệu rằng họ có thể có rào được pistol này không đây? Smoke che đi library cũng đã được ném luôn rồi. Nào sẽ là một tiếng tràn shot vào, nhưng đội hình ở bên phía team Tai Lu đang là một lầu và một người pit. Nhảy có chính quả smoke của mình tự ném ra, và không biết rằng Seta có thể đổi được mấy đây. Summer nhìn thấy đội hình bên phía team Face Clan rồi, quả flash được trả ra là không mù. Seta nằm xuống, Summer cũng đi theo những người đồng đội của mình. Boss B chỉ có một người nữa thôi. Somebody lộ vị trí và Somebody đã bị giữ lại bởi vị trí Kozera. Cần phải có pha hỗ trợ nhưng mà Rain đã xuất hiện kịp thời. Một tình huống di chuyển phải nói là rất loằng ngoằng, nhưng Face Clan họ đã đạt được mức hiệu quả cho phép để đem về round thắng thứ 11 dành cho mình. Khi mà Freeman chỉ còn lại 1 máu, Attacker, Kit, Giáp 100 HP. Nhưng đây sẽ là tình huống 1 vs 4. Mình Popper bắn map thiếu này, còn A-Class được thì liệu rằng Attacker có làm hay không đây? Một mặt rồi, nhưng mà không phải là mình Popper. Cũng là góc đứng mà mình chính lựa là góc chọn thiếu này luôn. Và round thứ 11 tục về bên phía team Face Clan rồi. Vừa nãy thì Kozera là một tình huống kê đẩy ở boss B, ở khu vực chuối thì đúng hơn, nhưng mà vừa rồi thì Kozera cũng có đánh hai mặt với khẩu Glock. Lại một round đấu thắng nữa dành cho các thành viên của bên phía team Face Clan. Sẽ là round thi đấu tiếp theo và Fox bay ngay tới từ bên phía của team Tai Lu. Đây là có một khẩu scout full CZ và những quả bom. Seta đang chậm nhận bắn cho mình một khẩu scout. Seta cũng là một player bắn ốp khá dính tay, nhưng không biết rằng cái khẩu scout thì như thế nào. Sẽ là một tình huống chìa mid đến từ bên phía team Face Clan rồi. Flash ném vào luôn, Freeman quá trắng. Freeman đã bị che đi bởi quả smoke rồi. Nào Freeman sẽ làm gì tiếp theo đây? Có người check cupid và Freeman đã bị hạ gục bởi Nico. Olop kết thúc việc Zeta. Attacker lô vị trí, một khẩu Mark 10 đang đuổi theo vị trí của Attacker rồi. Gọi thêm cả Summer nữa, nhưng Rain hạ gục việc Attacker rồi. Vâng, giờ thì không đổi được một mạng nào cả tới từ bên phía của team Tai Lu. Và nhảy bắn là hay tới từ Rain. 12 năm dành cho các thành viên của bên phía team Face Clan. 12 năm, Face Clan đang quá áp đảo trong trận thi đấu này và rất dễ sẽ là 13 năm. Khi mà bên phía team Tai Lu trong round thi đấu thứ 18 này họ đang quá yếu tiền. Giờ thì các thành viên của bên phía team Tai Lu họ sẽ phải làm gì trong round thi đấu này?
Họ eco với những quả nết và 4 quả nết này sẽ là những quả nết ném xuống cục Bito chẳng. Đúng là như vậy rồi, một từ stack nết vào Bito. Rocky vẫn kịp đổi hài trước khi ảo gục bởi quả nết của anh chàng Summer. Nhưng bây giờ thì đội hình của bên phía team Tailu vẫn bắt được đó là 2 cái mặt. Và chỉ còn lại một mình vị trí của Freeman thôi. Nhưng một round đầu eco bắt được 3 súng tới từ bên phía của team Face Clan. Nó cũng đã là quá ổn rồi. Face Clan vừa rồi cũng bị bắt lại 3 súng. Tailu họ sẽ full buy trong round thi đấu này, cùng nghĩa với việc là nếu như thua thì Face Clan sẽ có thể kết thúc trận đấu với tỷ số là 16-5. Những tình huống bắn PSP của nó là rất tín. Tailu đem về cho mình round đấu với số lượng tiền là đầy đủ. Lên được ọp tới được Zeta rồi. Và chỉ có duy nhất một cái key trên người của Summer thôi. Đây sẽ là một góc hút cây chổi rất hay. Nhưng vừa rồi thì Zeta đã đục được vào người anh chàng Rocky rồi. Anh chàng này chỉ có là 18 HP thôi. Một tiếng bắn tốt hơn đến từ anh chàng Zeta. Đúng hơn là góc bút đó sẽ được bắn trước. Đây sẽ là góc bắn ọp của Zeta ra thẳng khu vực phòng sáng. Tham minh vừa rồi là hơi sai khi mà Zeta đã quá trắng rồi. Face Clan họ đã tạm thời chiếm được cho mình khu vực mid gần ở phòng sáng. Và bây giờ thì đội hình của Tailu đang chủ động bắn sâu. Vẫn đang là 3 người cùng bom xe thôi. Nico và Olop sẽ clear được cú chuối này sớm. Bộ đôi bom xe B của bên phía team Tailu đang có mặt Summer cũng như Somebody. Liệu rằng bộ đôi này có giữ được B hay không đây? Smoke che đi khu vực ách phải nói là rất điệu. Nhưng mà hình như đó là một quả smoke lỗi thì phải. Chúng ta sẽ cùng chờ đợi xem là hướng đánh của bên phía team Tailu. Xin lỗi các bạn là bên phía team Face Clan thì có vẻ như họ muốn lên cùng A luôn phải. Bắt đầu lý to rồi. Thàm mình suýt chút nữa là sai. Nhưng Face Clan họ vẫn chưa vào A. Bom sai B vẫn còn 2 người. Nhưng đang cài lại được vị trí của Olop Monster ở đây. Sẽ làm tình huống set bài của bom sai B. Và bộ đôi đó là Kozera cũng như là vị trí của Ren sẽ fake A ở tình huống này. Fake A để đánh về B thì đúng hơn. Somebody đang muốn đẩy qua quả smoke này rồi. Nhưng Somebody đối đầu với đó là Olop Meister. Người chiến thắng là Somebody. Bom lên ngược lên A nhưng Attacker đang có mặt ở đây rồi. Attacker không thể có triple kill. Nhưng thời gian còn đó là 10 giây. Freeman đang ngồi một góc quá đẹp rồi. Và Freeman đối đầu với Ren. Ai sẽ người chiến thắng này? Và đó là vị trí Freeman rồi. Round thứ 6 dành cho bên phía team Tailu. 6-13 và round sau đội hình của bên phía team Fake Clan họ yếu tiền. Vâng, Tailu sẽ có cơ hội giành chiến thắng trong round thi đấu này. Một round đấu mà có thể lên được 7. Bên phía của team Face Clan tôi nghĩ là họ sẽ lên lục giáp. Nhưng mà vấn đề là họ có đến 2 người có đến 6.700 và 7.000 tiền. Đội gì để bắn lục giáp vẫn phải drop súng ra được mà. Sáu 13. Vâng, đang có lại technical pause rồi. Tailu coach time out again. Just 2 for 2. Ông 7k với ông 6k đấy là hai ông giữ được tiền thôi. Còn lại đội hình là chắc chắn yếu tiền rồi. Nên anh em phải hiểu là sẽ không thể full buy được. Đấy là điều dĩ nhiên thôi. Cùng lắm là sẽ drop lục để half buy. Bây giờ nhỡ đâu lại là một round rớt B như kiểu là Tailu thì sao? Zeta làm được thì huống gì mấy ông Face Clan không làm được đúng không? Face Clan round thi đấu này chắc chắn họ sẽ có một round đầu half buy. Đó là điều đương nhiên rồi, với lượng tiền mà họ đang có. Half buy thì nó sẽ là an toàn hơn với một round đầu full buy. Chính xác. Nhưng mà vừa rồi thì hình như là bên phía team Tailu cũng được Steel Series tài trợ thì phải nhỉ? Tôi nhìn thấy những con Arctic 5 thì phải. Steel Series. Nhưng mà có một điểm chung của trận đấu này, nếu như những cái tai nghe kia vừa rồi là của Steel Series thì cả hai team này thì đều đang được Steel Series tài trợ. Nếu mà thường thì tôi nghĩ là Steel Series thì đây là một team đến từ Trung Quốc. Thì Steel Series là một trong những nhãn hàng mà Trung Quốc họ lựa chọn rất nhiều. Kể cả những sản phẩm như là ba lô hay là chuột. Như tôi nhớ trước bạn cũng có một cái ba lô của Steel Series đúng không nhỉ? Chắc chắn rồi. Ba lô kia thì bao giờ Steel Series họ cũng sản xuất là nhiều hơn.
Còn Tailu thì đang bootcamp ở EU nha các bạn ơi. Mà không biết rằng trận đấu này đã được trở lại đây rồi. Bắt đầu với round thứ 20 bên phía team Face Clan. Có vẻ như họ sẽ làm round thứ Eco. Chúng ta sẽ chờ đợi lượng súng ống bên phía team Face Clan. Theo những gì mà tôi đã học được cũng như là quan sát thì đây sẽ là round thi đấu half bài. Và một round đấu half bài nhưng mà không có giáp tới từ Rain, Orlov cũng như là Brocky. Được drop những khẩu súng lục rồi. Nico và vị trí của Kozura chủ động mua AK cũng như là giáp, thêm 2 quả bom nữa và lửa vừa đốt rất đông cho Orlov. Vâng, quả lửa này mà cũng đốt được đến chân Orlov. Đây sẽ một tình huống nhảy lên cục middle rồi. Một flash, Orlov rời tay sẽ là một tình huống chiếm mid luôn. Bắt đầu chiếm mid đến từ các thành viên Team Clan. Nhưng mà Tailu cũng đã đẩy chuối rồi kìa. Một quyết đẩy chuối cực kỳ sớm luôn. Vâng, giờ thì các thành viên của bên phía team Tailu, Seta bắt được Nico rồi, Somebody ở đây. Và giờ thì Somebody kết thúc được Rain, vẫn còn 2 người nhưng Somebody đã kết thúc được khẩu AK rồi. Brocky đổi màng và bộ đôi của bên phía team Tailu đang di chuyển ra là rất nhanh. Đó là thắng thứ 7 cho bên phía của team Tailu. 7-13. Một round đấu chủ động lên súng khá ổn rồi. Bây giờ Face Clan sẽ full buy. Đây sẽ là một key round. Những tình huống bắn tốt đến từ Somebody cũng như là anh chàng Attacker. Half bài như vậy thì cũng đã là hợp lý rồi. Lại là một key round nữa. Lượng tiền tròn trĩnh với Face Clan. Tất cả đều chỉ còn lại 0 đồng. Một quả flash, 2 chuột cực kỳ hiệu đà đến từ vị trí Zeta. Nico đang muốn bắn láo rồi. Nico trả ra một quả smoke và chủ động đứng lên. Khá thông minh đến từ vị trí Nico. Vừa rồi Somebody tưởng đó là một quả smoke lỗi và không để ý vào cái khung xe dơ vừa rồi. Sẽ có một quả flash để chiếm ngược lại chuối tới các thành viên của Tailu. Attacker tham minh đem quả flash này vẫn chưa hề có khi mà đối phương đang chủ động trả lửa. Bắn tốt tới từ Summer. Và giờ thì chờ đợi tình huống di chuyển lên. Quả flash đã được pop ra rồi. Ngay sau đó thì Summer cũng đã đinh được vào cái đầu của Orlov. Và tình huống đang là 3 vs 4. Bom xe vẫn còn 2 người. Và đang có một tình huống móc máy vào đến được vị trí của Rain. Vâng, Rain một bàn chân rất lặng lẽ đi vào cục nối. Nối thì Tailu không còn một ai nữa rồi. Bom dài bề. Vị trí của chàng Attacker đang phải sống trong sợ hãi đây. Một góc đứng rất đi vào đến từ anh chàng số 8 Attacker. Attacker đang chủ động đứng men thốt vào nhá rồi. Và như vậy thì góc đứng này sẽ là thông minh. Biết được đối phương vào và cần có một sự hỗ trợ. Vâng, vị trí của Zeta ít nhất phải bắt được. Đó là vị trí của Rain. Nhưng giờ thì Attacker đang phải chờ đợi. Có một lửa nhồi vào. Vâng, Attacker vẫn thay đổi được vị trí của mình. Không có tiếng kê trực diện nào cả khi quả smoke che đi là quá trắng. Bằng quả smoke trời đất ơi. Và đây sẽ là thắng thứ 14 cho bên phía Face Clan tôi. Tailu chấp nhận thua trong round thi đấu này. Xếp súng tới từ Freeman chứ còn gì nữa. Một quả smoke che đi cái phạm vi di chuyển của hai anh chàng bách về thuộc C7 rất tốt đến từ vị trí Rain. Vừa rồi thì Zeta nhảy qua thì không khác gì là bia tập bắn dành cho vị trí Rain cả. Round thứ 14 chắc chắn là round thiếu này. Và bây giờ Freeman muốn bắt súng nhưng Brocky không cho. Đó là một viên SG vào mặt và 2 round thiếu nữa thôi thì Face Clan sẽ giành chiến thắng với tỷ số 16-7. 14-7 rồi. Và đây là một round thi đấu gần như là yếu tiền. Sẽ phải bài cố thôi. Và tình huống bay qua quả smoke nhưng lộ bóng. Brocky đứng trên lửa bắn 4 HP. Kết thúc đi được anh chàng Attacker. Round thứ 22 đã đến rồi. Tailu full buy với tất cả những gì mình có. Attacker đang chấp nhận bắn một khẩu MP9 và Rain vừa rồi đã phát hiện ra được anh chàng Zeta. Trong round thi đấu này thì bên phía của team Face Clan sẽ có quả flash ra tới từ Somebody. Nhưng quả flash này liệu có trắng hay không đây? Vâng, Summer thậm chí đang bị trả bom vào sandbag nữa. Giờ thì bắt đầu sẽ có quả flash ném từ vị trí của người đồng đội của mình. Nhưng mà Nico đã bắt được Summer. Mặc dù là một tình huống ngồi cùng nhau nhưng mà vẫn là timing không tốt. Có vẻ như không phải là những tình huống đá sang màn hình của nhau rồi. Vâng. Những pro player sẽ chỉ tập trung vào màn hình của mình thôi. Bom xe B mất đi một người, bắt buộc Zeta phải về backup cho vị trí của Somebody. Nhưng giờ thì vẫn chưa hề có một tình huống vào bom sai B. Khi mà middle thì Rain vẫn đang khuấy đảo thế giới ảo. Và trong bom sai B
thì đang bắt đầu đi vào cơn mê rồi. Fakeland họ đang muốn đưa bom ngược về khúc bom say A. Bom say A thì Freeman cũng như là Attacker chỉ là một khẩu SMG cũng như một khẩu M4 thôi. Nhưng Freeman thì vẫn có rất nhiều đồ và vẫn còn một quả smoke trên người của Attacker. Vẫn fake về như thật đến từ các thành viên Fakeland, nhưng bom lại được đưa về nối. Và nối của Tailu thì lại không có ai cả, 25 giây. Thời gian này liệu có chạy về B không đây? Đây sẽ một tình huống đánh nối vào A. Pit đang làm một khẩu M4 đó và có thể làm được đến từ vị trí Freeman. Chỉ cần bắn dụng một thanh niên cầm bom thôi thì nó sẽ là cực kỳ dễ dàng. Và góc đứng này đặt tâm là đẹp tới các thành viên ở bên phía team Faceland. Chỉ đổi một và như vậy thì mất khúc bom xe A. Ra mid bắn nhau rồi. Orlop Master nhìn được đối phương ở đây vẫn cố solo em như Orlop yếu máu và tay lù sẽ xếp cho mình hai khẩu súng này. Match point thuộc về Faceland, sẽ là round thắng thứ 15 dành cho họ. Round thắng thứ 15 mà Somebody đang muốn bắt súng ở second mid. Có một khẩu hộp ngay trên đầu rồi mà không biết rằng Rocky có để bất cẩn rơi đi khẩu hộp này không. Và vậy là sẽ xếp súng ngay ở dưới khúc pit và sẽ là round thứ 15 dành cho Fakeland. Quá khó khăn. Nhưng Somebody kìa, một quả lửa đến Somebody. Đáng tiếc quá. Một quả lửa để không cho xếp ở pit, nhưng quả lửa đó là quả lửa hơi quá tay. Nếu như mà quả lửa đó mà trúng vào vị trí mà ba anh chàng Fakeland đang xếp hình thì tôi nghĩ rằng là Fakeland sẽ rơi đi ba cái khẩu súng kia. Rất đáng tiếc dành cho vị trí vừa rồi. Một quả lửa suýt hay. Chính ra có vẻ như nếu với quả lửa đấy thì tôi nhớ rằng là hình như chưa có ai làm thì phải. Trước là chỉ có những tiểu ném nết thôi. Đúng rồi. Tiểu ném nết lửa thì chưa có đâu nha. Nếu như mà tiểu ném lửa mà tiêu được 3 player đấy thì có vẻ là hay đấy. Nó vẫn lại được thêm một cái pin vào góc tường đấy. Một cái highlight luôn, nhớ cẩn thận nữa cơ. Giờ thì tay lù, full buy thôi. Cơ hội là không còn nữa rồi mà Freeman lên cho mình một khẩu shotgun, đó chính là Mark 7. Và đội hình của bên phía team Faceland thì hiện tại thì họ vẫn đang có những tình huống ép mid, nhưng sau đó thì đang chiếm cả hộp banana nữa. Rain đối đầu với Freeman. Có quả lửa vừa vào trần Freeman rồi, nhưng Summer bom B vừa kết thúc thì Colombister double kill đến từ Zeta, một quyết đẩy qua quả smoke cực kỳ cục xúc. Vâng, bây giờ thì phải bắn láo thôi, khi mà các thành viên của bên phía team Faceland họ đang chơi một bài đánh chuẩn chỉ thì những cái tình huống xử lý đột biến sẽ rất ít khi Faceland họ có thể đoán được. Và tay lùi thật ra cũng đang đứng ở trên vị trí thứ 28 ở bảng HLTV, cũng là cao nha, không hề thấp nha. Các thành viên Tai Lu họ đang bắn bom sai nào bắn chắc bom sai đó. Còn Brocky và Gojira họ sẽ đi cùng nhau đổi mạng thôi. Sẽ không thể nào có một tình huống đi lẻ được. Gojira vẫn đang chầy cối bám lại khu middle này. Nhưng middle thì Tai Lu đã bỏ đi rồi, họ đã bo về bắn chắc trong side. 30 giây Fakeland làm gì đây, hay là sẽ quyết định đi xếp hai khẩu súng này? Có vẻ như sẽ không có một tình huống cố gắng nào tới từ bộ đôi của Faceland. Nhưng thật ra thì xếp khẩu súng ở những round thi đấu như thế này nó cũng hợp lý thôi, khi mà Brocky thì không còn nhiều tiền nữa và anh ấy đang có một khẩu off. Round sau thì sẽ là một key round. Một key round dành cho các thành viên của Faceland. Tailu lên 8 round, thắng round sau thì sẽ là 9 và có thể lên được 10. Counter Strike 1.1 chuyển round thì màn hình đã tắt. Và đây là cái tình huống mà highlight của Zeta đi của quả smoke. Vâng, Tailu, chiếc bắt Tailu rất đẹp. Chiếc bắt này thì như cũng được sản xuất bởi Zoe. Và Zoe chứ không phải Steel Series. Chúng ta tí nữa phải chờ xem lại cái xem nào. Đây sẽ là một tình huống chiếm chuối đến từ bên phía của team Tailu. Nhưng Olofmeister đã vừa trèo lên được cái khu vực đống củi rồi. Olofmeister với quả smoke này sẽ hơi one way một chút. Olofmeister nhìn thấy một người nhưng Summer vừa kết thúc được Olof. Vâng, lợi thế hơn người dành cho các thành viên ở bên phía team Tailu rồi. Rain đang chờ đợi flash của người đồng đội của mình. Rain, chứ không, đó là Nico chứ không phải là Rain. Và như vậy thì Nico cũng chỉ còn lại 37 HP. Đó là một tình huống đẩy khá thành công nha. Một tình huống đẩy rất ổn. Đẩy ổn đến từ bên phía team Tailu, họ đang có lợi thế hơn người rồi.
5vs4, Samody cũng chỉ còn đó là 38 máu thôi. Fake Clan mất một người ở chuối và họ đang bò ngược lên gục middle. Bỏ nối đến từ vị trí Seta rồi. Seta đang muốn về bắt bài B cùng với những người đội một mình. Liệu rằng có phải trả giá hay không đây? Rain, vâng, Rain đã bò vào đến gục nối và không ai của Tailu biết điều này. Rain mà bắt được Seta thì thôi sẽ là xong con hồng. Bây giờ thì một tình huống phản xạ rất tốt đến từ vị trí Rain. Bắt đầu ném bài vào khu bom side B rồi. Nhưng trong bom side A thì vị trí của Somebody cũng như là Freeman thì phải cẩn thận. Sẽ là một tình huống quay ngược trở về đánh A tới từ bên phía Face Clan. Họ có những cái vị trí đẹp rồi, nhưng góc đứng này xử lý rất kinh nghiệm tới từ Rain nha. Một quả nét ném ra Tham Minh rất đau. Và cũng làm quả smoke one way luôn. Chủ động đổi vị trí. Attacker có mạng của Kozera. Và bây giờ thì Nico hạ gục thành công đi Attacker. Ra pit rồi, Freeman đổi 1. Freeman làm 2 và chỉ còn lại một mình Nico với 15 HP. Đây sẽ là round thắng thứ 9 dành cho bên phía của Tailu. Khi ở trong bombsite đã ấp vào rồi. Và Nico bắn trượt ra. Trời đất ơi. 9-15 dành cho Tailu. Round sau thì Fake Clan vẫn có thể bài được. Nhưng Kozera yếu tiền. Có vẻ như họ sẽ hát bài. Hoặc tôi nghĩ là Kozera sẽ có thể lên một khẩu SMG. Một round đấu rất đáng tiếc dành cho Face Clan. Vừa rồi thì thanh niên thủ pit đến từ bên phía team Tailu cũng đã có một tình huống xử lý cực kỳ tuyệt vời. Câu kéo đi được rất nhiều thời gian đến từ Fake Clan. Tình huống bắn trượt rất đáng tiếc. Và như vậy thì sẽ là hát bài. Tailu họ đang lên được 9 round đấu rồi. Và round tiêu thứ 10 đến rất gần với họ khi mà Fake Clan round thứ 25 chỉ là một round thi đấu hát bài thôi. Seta đang bắn off rất tự tin luôn. Và Attacker kê lại vị trí của Rain. Một bạn rất dễ dàng dành cho Attacker. Vẫn đang là những tiếng đẩy đến từ bên phía team Tailu. Họ đang giữ được cục lầu A này cực kỳ mát máy. Và quả nết này thì sao? Một quả nết rất đau. Nico ăn trọn quả nết đó. 20 máu tới từ Nico và đang có ý định bò ngược vào. Nhưng tham mình của Attacker đang là tốt nha. Có flash được ném vào đến từ bên phía Face Clan hay không? Quyết định băng chạy rồi. All of Master nằm xuống. Và giờ thì sẽ là ép lầu tới từ vị trí Nico. Nhưng sự hỗ trợ của Freeman là tốt và double kill. Tổng cộng là triple kill dành cho Attacker. Chỉ còn lại một mình Kozera. P250 không ra và sẽ là round thắng thứ 10 dành cho các thành viên của bên phía team Tailu. 10-15, 5 cái match point nữa thôi. Attacker làm 4 trong round thi đấu này. Và round thi đấu tiếp theo sẽ là full buy tới từ Face Clan. Một round thì full buy đầy đủ đến từ bên phía team Fake Clan. Và liệu rằng họ có thể kết thúc được hay không đây? Họ đã để rơi đi 2-3 cái match point rồi. Một tình huống xử lý cực kỳ tuyệt vời đến từ vị trí ngoại trạng Attacker. Chính ra match point từ lúc 15-7 nhỉ? Sau đó là 15-10. 3 match point đã rời đi. Nhưng mà Fake Clan vừa rồi thì có rất nhiều match point. Bắt đầu bắn nhanh tốc độ ở hụt chuối rồi. Và Olofmeister kết thúc việc Summer. Dập lửa nhưng mà không kịp. Một flash bay vào luôn. Double kill đến từ vị trí Olofmeister. Có lẽ là mọi chuyện sẽ chấm dứt ở đây. Olofmeister headshot somebody rồi. Và tình huống này đang là 3vs5. Tailu đang muốn rotate về, khẩu off đang ngắm lên. Và giờ thì All of Master hạ gục đi Seta. Attacker đổi 2, không đó là đổi 3. Nhưng tình huống này đang là 1vs2. Attacker và Freeman đã cố gắng lắm rồi. Thời gian vẫn còn và Face Clan hoàn toàn có thể đặt được bom. Nhưng giờ thì Freeman đang kê lại một góc kê khá ổn. Bom đã được kẹt lại rồi và tham minh của Freeman. Kozera cần phải kê lại hợp lý. Nico sẽ có góc kê xử lý thôi. Thời gian là đủ để cho bộ đôi của Face Clan họ chậm lại. Vẫn còn rất nhiều thời gian dành cho bộ đôi của bên phía team Fake Clan. Kozera muốn vào, bắt vào anh chàng Freeman. Vậy chỉ là một tiếng kê lại ngách thôi. Kozera và Nico đang rủ nhau đẩy clear luôn vị trí Freeman rồi. Và không còn cơ hội nào nữa dành cho Freeman. 16-10 dành cho các thành viên của Face Clan ở trong map thi đấu đầu tiên. Và một trận thi đấu phải nói rằng là cực kỳ mãn nhãn tới từ cả hai team. Và trận thi đấu đầu tiên Fake Clan là Tailu thì map thi đấu Inferno đã kết thúc tại đây rồi. Xin chào và hẹn gặp lại anh em sau 5 phút nữa.
that's why I'm a dominant. Taking advantage of every second, now I ain't got time to waste. They all tryna sign my name, they want me to sign my name. Counting the blessing while I count that in my winnings. We take 50s and 100s and throw them up to the ceiling. Everything I envision, not everybody gon' witness. Only difference between us is I ain't stop till I finish, yeah. I feel on top of the world, I feel on top of the world right now. I feel on top of the world, I feel on top of the world right now. I always wanted the world, I wanna conquer the world right now. I feel on top of the world, I feel on top of the world right now. Embrace your destiny, slay your enemy, raise a legacy. No more apologies, trust your abilities, gather the energies. Pull yourself back together, been staying off track forever. Child of the nation, go seek redemption, time for salvation. Today is meant to be day of victory, time for history. Reverse the tendency, fight the entropy, channel your rivalry. You're praying for fortune to come, you're hearing the sound of the drums. It's too late to backtrack, get back your back now. Keep your feet on the ground and stand up. You've got what it takes to fight back. Don't stop until you black out, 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 out. Stand up, up. You've got what it takes to fight back, back. Don't stop until you black out, out. Give what you got, show them how to make a miracle. Stand up, up. You've got what it takes to fight back, back. Don't stop until you black out, out. Give what you got, show them how to make a miracle. Go save your team, be a hero. Take home the cup, be a star. They waiting for you, take aim. Welcome back from the break. If you missed it, FaZe Clan just took down Tyloo on Tyloo's map pick of Inferno to be kicking off Group D, I believe we're calling it here, of ESL Pro League Season 11. This is the last European group we've got going on down, and if you missed it, well, this is what you missed. This is how the round timeline looks. Tyloo kicked it off quite strongly. We saw a pretty decent pistol round out of them, but if you take a look here, look at all this blue. It's one-way traffic for the remainder of the half as FaZe are able to close it out 10-5 there. As we flicked on over, I really like some of the details out of FaZe Clan on their T side, and I'm going to show you some of those. This is their anti-eco right here that they were running on the second round of the game, and the two pieces of utility I want to highlight that they also used on the pistol round. The first one that's going to land is this smoke grenade right here. You just saw it hit the ground, and it's going to be the second one here that lands over towards the mini pit position. Now, they use this on pistol round and use it to go mid to B, so already Tyloo was slightly conditioned to think maybe these smokes are a ruse once more. They might not be coming, or maybe they'll be pushing through in a similar manner. Let's keep this one playing. You can see here that they're going to drop a Molotov over towards quad. We've got the smoke that's already landed over towards the arch position, and what this has done for FaZe is allows the MAC-10s, which they've purchased on up, to get close range duels towards anybody top mid. So as they come on through, they don't have to watch anybody jiggle peeking this position, maybe getting a cheeky one dig. Let's continue to play this one out. You're going to see the flashes come over the roof, and as they steamroll up quad, there's actually going to be a flash banked off the wall to flash into the site. Now, we missed a couple of key details here. I'm going to show you another perspective of how this looks. We'll run it from this perspective, and this is how it looks if you are a CT defending on the A bomb site. So at the start of the round, we can see Zeta, he goes towards top mid, goes for a bit of a jiggle peek. Freeman's got the CZ. He doesn't really know where he wants to end up at the start, but as the round progresses, as we can see that utility that I was just highlighting come on through, there's a few extra details here. Now, some hard spots to deal with if you are a T entering on towards the A bomb site is this balcony position as well as the pit. Well, guess what? FaZe Clan have utility for that as well. As we can see right here with the flashes and smokes coming on through, we can see the smoke that's just landed on the balcony right next to Freeman, the one that's landed in pit to make sure nobody can jump up on that bike, and that flashbang landed directly above the site, which you can see. Blind Zeta, he has to run away, and Freeman on the balcony, he has no say in this round either. So let's continue to play this out, and you can see how it looks. They entry straight on into the site. They're not even looking at that pit position, and it's a nice simple round here from FaZe Clan. It was a 16-10, scoreline. We'll bring it back up for you. A 16-10 scoreline here for that of FaZe Clan going into map number 1. We'll be going into map number 2 next. Have a quick break, come back,
and I'll have my buddies with me on the analyst desk, so don't go anywhere.
but you have to fight again. So take one step, take another. Find the strength for your brothers. Erase the doubt with your battle cry. With your battle cry. You feel the earth move to the drum of steel boots. Banish the fear inside. You're strong enough that you don't have to hide. No, you don't have to hide. You're strong enough with your battle cry. Brings you to your knees. Rising out the ashes, coming from the ether. All I hear is static. Breathe a little deeper. Fallen, broken, a million light years away from home. My eyes opened, and now I've come to claim life. Oh, never let it go. These wings carry me. Live this fantasy. Running through the fire, fire. Gonna let it burn. I am the Messiah. Gonna let it burn. Running through the fire, fire. Gonna let it burn. I am the Messiah. Gonna let it burn. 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 Found me in the darkness. The question is, It does, but at least it's a competitive game so far. Yeah. I have to say, slightly skewed with the Tyloo start there. They had a very impressive pistol round start, the 4-0 there. Didn't really do a whole lot more after that. Only got 10-5 in the first half. But their second did look better and looked like they could keep up at least. Yeah, I think, if we were looking at two equally matched teams, or at least two teams who would give similar credit with name value, would say a 10-5 first half as tees, it's not too bad. But here the problem, I think, with Tyloo is when the gimmicks have used and they get used once and they work, they're not going to work again, right? A team like FaZe are going to adapt. They're going to adjust very quickly. And as we move forward onto a map like Mirage, it does get better in the stat line for Tyloo because they're currently undefeated on this map with this roster. But the sample size is only versus two Chinese teams, one against eHome. Vâng, xin chào mừng anh em quay trở lại với map tỷ đấu thứ 2. Minh Dancer. Được không? Được khoản này. Vâng, và có lẽ là map tỷ đấu thứ 2 này thì không biết rằng là có một chút phán đoán nào đến từ Ngô hay không? Tôi vẫn nghĩ sẽ là một chiến thắng nhanh hững cho bên phía team Fake Clan thôi. Nhưng tôi đã thấy rằng với cái chỉ số mà bên phía của ESL đưa ra thì cái phần trăm mà team Tyloo họ bắn tốt ở bên phía T-side cũng như là pistol round hay là first pick thì cũng là rất cao. Theo tôi nhớ map thi đấu này là map thi đấu mà được chọn đến từ bên phía team Fake Clan. Đúng rồi. Và Tyloo xuất phát bên phía City side. Và nhưng vừa rồi đúng không? Ở bên phía map Ivano thì Tyloo cũng đã bắn khá tốt đấy chứ. Đúng rồi. Và tôi nghĩ rằng là với cái sự xuất hiện của Zeta ấy, thì cái line-up của Tyloo bây giờ đang là rất ổn định. Nếu như
cái trận đấu này mà vớ vẩn Tailu thắng 2-1 thì họ lại vươn lên được trên bảng xếp hạng HLTV đấy. Bây giờ tôi nói rằng là anh em hãy làm một cái cuộc gọi là gì nào? Gọi là một cái kèo đơn giản đi. Bây giờ 2-1 thì bây giờ bạn thích mấy chai trượt tinh tôi cũng mua cho. Nếu mà 2-0 thì bây giờ tôi chỉ muốn một cái thẻ Viettel thôi. 20, được không? Ok nhá, và giờ thì chúng ta sẽ đến với hình ảnh của map thi đấu thứ hai, map thi đấu Mirage, và đây là map pick của bên phía team Face Clan. City Side sẽ là sự xuất phát của các thành viên bên phía team Tailu. Vâng, và giờ thì đội hình của bên phía team Tailu, họ sẽ lên cho mình lượng đồ như thế nào đây? 3 giây còn lại nhưng Zeta sẽ là người lên cho mình kit và smoke. Cùng với đó là bên phía của team Face Clan, có vẻ như họ đang muốn chiếm mid và sau đó đánh mid to B luôn. Olofmeister vẫn đang làm một tình huống kê đẩy ở Gram thôi. Tailu bắt bài đến 4 người trong khu bom xe A và thôi rồi, bài này là bài trượt rồi khi quả bom đang được bên phía team Face Clan di chuyển về B. Trong bom xe B chỉ là một tình huống solo đến từ Somebody thôi. Brocky đã nhảy vào đến nối rồi kìa. Somebody bây giờ cần phải giữ B đấy. Somebody bắn trượt rất nhiều, vẫn kịp đổi một đến từ vị Somebody. Sẽ là một tiếng retake ngược cục bom xe B, quá khó. Nhưng trong pistol round thì không gì là không thể. Vẫn đang là lợi thế hơn người. Brocky đang bay tở khu vực jungle và có vẻ như sẽ check lại thôi. Phát hiện ra được Brocky rồi. Brocky headshot Summer, đổi mạng là nhanh tới từ Freeman. Có kit nên thời gian vẫn sẽ đủ để cho các thành viên Tailu họ cứu quả bom này. Khu vực jungle cũng là Kozera rồi, những vị trí đẹp nhất đang được chiếm. Bây giờ thì Zeta có mạng thứ hai. Kozera đang bay tờ ở đây và Kozera giật clean beat đúng lúc đấy. Kozera không biết là có mạng không. 2 mạng dành cho Kozera cho nó cẩn thận luôn. Vị trí Olofmeister đã lộ ra ở đây rồi. Attacker khả năng cao sẽ có mạng trong tình huống này và đúng là như vậy. Ninja defuse luôn. Zeta có kit nhưng mà Kozera đã spam và không được rồi. 2 mạng về Attacker và đó round đầu tiên theo Tailu. Một round đấu rất bất ngờ tới từ Tailu. Retake bomb trong một tình thế cực kỳ khó khăn. Và như vậy thì round thắng vẫn dành cho các thành viên của Tailu rồi. Nhưng tôi đang thấy rằng có vẻ như đang có một chút trục trặc kỹ thuật. Khi các thành viên của Tailu họ cũng đang tháo tai nghe ra. Một round đấu mà đội hình của Face Clan, Kozera thật ra cũng đã làm tốt cái nhiệm vụ của mình rồi. Nhưng Attacker còn làm tốt hơn. Bây giờ thì sẽ là round đấu Eco. Xuất phát bên phía City Side với những cái round thiếu đầu tiên như thế này thì nó sẽ là rất lợi thế. Summer hạ gục đi Nico rồi. 2 người ở mid liền nhưng mà Summer vẫn làm hai. Attacker transfer là hay. Còn lại một mình Kozera trên lầu A và một tap vào đầu của Zeta. Bắn kinh quá rồi. Nhưng dù sao thì Face Clan họ cũng được đánh giá là hơn cơ rất nhiều. Vứt súng đi ngay. Nhưng có làm gì đâu thì cũng chỉ là một khẩu pha mát thôi mà. Có làm gì đó khi Kozera đóng đinh vào mặt của Attacker. Liệu rằng có mạng thứ ba không đây? Và đó là triple kill dành cho Kozera. Qua là kill hay không nào? Những tiếng đặt tốc một đều dành cho Face Clan và đó là 4 cái bật dành cho Kozera. Thật bất ngờ và đây là Kozera giơ cao lá cờ với một dòng chữ quể ố tả. Qua ra kill bằng Deagle và một cái highlight lại một lần nữa để đời với vị trí của Kozera. Nếu như mà có my check trong tình huống vừa rồi thì có lẽ là Face Clan họ hú hét ầm ĩ mất. Chính xác luôn. Một đều ở bên phía team Face Clan và những round những đầu tiên rồi Tailu tại sao lại khó khăn đến như thế này? Thật bất ngờ và giờ thì sẽ bắt bài 4 người khúc bom xanh B. Đẩy cả lâu rồi. Ren có một mạng ở đây, đổi mạng tới Summer. Và đó là 2 mạng dành cho Nico. Nhưng góc đứng này thì vị trí của Freeman cũng đổi được cái đầu của Orlov và chỉ còn lại một mình Attacker thôi. Đây sẽ là round thắng thứ 2 dành cho bên phía của xin lỗi các bạn là Face Clan. Đúng là Deagle Clan có khác. Vừa rồi thì Kozera đã có những tình huống đóng vai nhà sĩ, khám rằng các anh em Tailu cực kỳ tuyệt vời. Một cái highlight tiếp theo dành cho Kozera trong năm 2020 này. Attacker không được rồi, triple kill dành cho Nico. 2-1 thuộc về bên phía team Face Clan. Sợ thật sự luôn. Đây là cái highlight dành cho Kozera. Nhưng mà dù sao thì Tailu vừa rồi cũng hơi tham. Mỗi người đứng một góc. Và đáng nhẽ ra nếu như là một tình huống đi cùng nhau thì sẽ có là lẽ là hợp lý hơn. Đúng. Sẽ là không có cái pha này đâu.
Tai Lu phải tự trách bản thân mình thôi. Đây là bán giải ESL chứ không phải là một trận đấu phase ít đâu, hay là một trận đấu mờ mờ. Nhưng mà Tai Lu vừa rồi di chuyển lẻ quá nhiều, và thêm một lần nữa 4 người sang khu vực bom site B. Và các thành viên của Tai Lu họ đang chủ động đẩy shot rồi. Một người đã lộ ra trước nọng súng của Brocky. Và sẽ phải kê lại, Tai Lu đang bách thêm người với A rồi. Đây là một round eco trắng đến từ bên phía team Tai Lu. Tôi nghĩ rằng là sẽ khó có thể có một cơ hội dành cho team Tai Lu. Chính ra vừa nãy là còn vứt pha mát đi nhá. Vứt pha mát đi không cần dùng luôn. Chính ra bắn Eagle đang mạnh hơn pha mát rất nhiều. Nhưng chính ra tôi nghĩ rằng đó là một tình huống xử lý tốt. Nhưng mà pha mát một viên vào đầu thì không chết ngay. Còn DE một viên thì là một mạng luôn. Và đó chỉ là 4 viên thôi, 4 hay 5 viên gì đấy. Người ở jungle hình như tôi nhớ là phải nhiều hơn một viên. Eagle Clan có khác. Và câu Zera sang bên phía Face Clan thì lại càng khỏe hơn với những cầu Eagle. Bây giờ thì thăm bình nhà tới từ Freeman rồi. Lộ vị trí của mình ra ở đây, đổi mạng rất nhanh tới từ Seta, tiếp tục ra, ôi ôi Brocky ơi. Và sẽ có một khẩu op được nhặt lên. Và ngay sau đó thì Nico đổi 2. Đây sẽ là tình huống 2 vs 2, nhưng lượng máu của Summer cũng như Attacker, ui lại một viên nữa vào mặt. Nico sử dụng viên đạn cuối cùng, Summer lộ tiếng, tỷ số sẽ là 3-1 cho Face Clan thôi. 4-0 dành cho Nico. Đúng là khi mà anh chàng này đã mở máy hốt eco thì 4 mạng nó là rất dễ dàng. Đây hãy cùng nhìn lại cái tình huống hốt eco này của Nico cái đã. Mà rõ ràng là Nico đã nghe thấy anh chàng ở khung jungle rồi, trong những turn spam trúng vào người. Mà đổi vị trí đi thì cũng không còn cơ hội dành cho Summer. Lại một round đấu nữa, quá đơn giản rồi cho Face Clan, nhưng bây giờ thì Tai Lu sẽ full bài. Đội hình của bên phía team Face Clan ép rất nhanh ở khu vực Ram. Có vẻ như Tai Lu họ đang biết rằng họ yếu thế hơn nên sẽ cần phải có tình huống đẩy bất ngờ. Một tình huống đẩy ở cự ly gần. Nhưng những người đi Ram của Face Clan cũng là những player rất nhiều kinh nghiệm. Brocky và Rain. Rain cũng hay bắn Ram gần kiểu như thế này. Và tôi nghĩ rằng Rain sẽ khá nằm lòng anh chàng Summer đấy. Và với tình huống đẩy vừa rồi và hai team cùng spam thì vị trí đó đã lộ ra. Flash sẽ là trắng. Somebody hơi sợ. Những tình huống pop flash vu vơ như vừa rồi cũng đủ khiến cho Tai Lu họ giật mình. Một round thiếu full bài, nhưng hơi yếu đồ đến từ bên phía team Tai Lu. Face Clan thì đã chiếm hoàn toàn khúc mid rồi. Sẽ là một tình huống đánh mid to B đến từ bên phía của team Face Clan. Quả bom đang hold T-Bay, Aram chỉ là một tiếng kê đẩy thôi. Thậm chí bây giờ trên lầu B cũng đã đẩy được tới từ Freeman rồi. Và nhảy check rất kinh nghiệm, nhưng góc đứng này đặt tâm sẽ là đẹp hơn. Với cái vị trí này của Somebody, độ đẩy ra mặt nhau rồi. Seta Freeman có 2 mạng, quả lửa của Orlock vừa rồi đã thiêu đốt đi vị trí của Freeman. Lợi thế hơn người xuất phát dành cho Tai Lu trong round thi đấu này. Nhưng mà thời gian thì còn nó là 35 giây thôi. Muốn làm gì thì phải làm nhanh hơn. Summer biết là cục ram clear, nhưng Brocky vừa rồi đứng sâu quá. 25 giây, đây là một tiếng 3 vs 3. Sẽ là một tiếng đánh mid vào à. Nhưng Seta có một góc cây họp đẹp và ai sẽ là người giành chiến thắng nào? Attacker kết thúc điện câu Zera thành công rồi. 18 giây. Thời gian là không nhiều, nhưng giờ thì bom A đã được chiếm. Ở trên lầu A có pick được hay không? Biết được vị trí đối thủ ở đâu rồi. Nhưng Brocky có một góc kề và đó là cực kỳ hay cho người đồng đội của mình đặt bom. Somebody 1 vs 2 và vị trí của anh cũng đã lộ ra, nhưng góc kê ọp là trực diện rồi. Tỷ số bây giờ sẽ là 3-1, 4-1 dành cho bên phía của Face Clan. Tôi nhớ rằng là anh chàng Brocky này, cái hồi mới vào bên phía team Face Clan chỉ có một khẩu ọp bao thôi. Mà sau 2 giải đấu anh chàng này đã có đến khẩu Dragon Law rồi, Custom Viper ạ. Chắc chắn rồi, khi mà họ cũng đã vô địch được giải đấu Blast, bảng B của Blast. Đúng rồi, 50.000 đô. Cái vị trí đứng hỗ trợ vừa rồi là quá tốt tới từ Brocky. Và góc kê ọp chéo sang là hợp lý. Mặc dù là Somebody biết rằng đối phương ở đâu. Đây sẽ là round thi đấu. Đó là half bài. Face Clan khả năng cao họ sẽ thắng map thi đấu này nhanh thôi. Half bài với những khẩu lục như này xô ra mid bắn nhau. Đây sẽ là những tình huống pick mạng quá tốt. Nico thậm chí vừa trắng nhưng vẫn headshot được Somebody dễ dàng. Và giờ thì lộ ra vị trí của mình ngay ở underpass. Phải sủi. Seta phải nằm xuống ở trong connect. Và chỉ còn lại một mình Summer thôi. Olop đang là người kê lại. Olop đang có một góc kê rất đẹp. Mà Summer, nhưng anh chàng này lại đang lùi về cũng underpass. Sẽ là round thứ 5 dành cho bên phía team Face Clan khi mà Nico đã kê lại.
5-1. Cực kỳ đơn giản. Đây sẽ là full buy thôi. Và Zeta có đủ tiền để lên op cho mình. Setup 2 op tới từ các thành viên của bên phía team Tailu. Như vậy thì sau những round đấu khó khăn thì bắt buộc phải có 2 op. Khẩu op này có thể sẽ bắn chắc chắn ở khu bom site B. Hoặc sẽ ra mid ngay. Chính xác rồi. Ui, hai người đi vào jungle, nhảy shot thành công tới từ Somebody. Và giờ thì biết rằng đối phương ở đây kê tầm là đẹp. Somebody đã kết thúc được lên. Một tình huống bắn trong mù lòa đến từ Somebody. Vẫn đang muốn đẩy hộp ra, nhưng đối đầu với Somebody sẽ là Nico. Nhưng đây là một tình huống mà đã sủi về hợp lý đến từ anh chàng ai đó rồi. 5vs4 dành cho bên phía team Tailu. Lại có lợi thế nha. Lại có lợi thế hơn người nhưng mà cần phải chắt chiêu. Tôi thấy rằng những round thi đấu trước Tailu họ có lợi thế nhưng họ để mất người lẻ quá nhiều. Và đó là lý do vì sao họ để thua. Và đó là lý do tại sao mà Kozera có 4 cái mặt cùng với khẩu DE. Bom đang được dồn ngược về A. Đây sẽ một tình huống lên A đến từ bên phía team Fake Clan. Nhưng Tailu họ lại đang để cho Zeta solo khu bom A từ khu City 7. Chỉ có 2 quả flash để giữ mình mà thôi. Olofmeister sẽ ném một quả smoke che jungle để cho 3 người đồng đội còn lại xô từ lầu ra. Thôi xong rồi, quả smoke jungle này thì nó sẽ là cực kỳ khó với các thành viên của Tailu. Bên phía của team Tailu không hề có một tình huống chủ động nào cả. Nhưng sự lựa chọn của họ sẽ là gì đây? Tràn xuống lầu hết rồi và Zeta kết thúc câu Zera và bắn yếu đi Olop. Nhưng Nico đã đổi một. Vâng, bây giờ thì sẽ là hơi khó khăn nha. Lửa kia, lửa anh ơi. Vâng, hơi run tới từ Summer. Nhưng sẽ cần phải có một tình huống boost nhau lên ở đây. Có khi đây là một tình huống lỗi giao tiếp đến từ Zeta của Summer rồi. Những người đồng đội với nhau, nhưng đã chơi nhau lâu và có hay sử dụng cái bài này thì sẽ biết đường lên là như thế nào thôi. Freeman đã bắt bài vị trí của Nico, nhưng góc kê họp này của Procky đang là rất đẹp và Freeman phải nằm xuống. Thời gian không còn nhiều nữa, Summer mới là người có kit. Nhưng cần phải có một tình huống di chuyển vào tốt hơn. Olop Burster kết thúc đi Zeta. Một mình Olop. Nếu như có một tình huống gõ bom nhanh thì sẽ là round thắng. Nhưng bây giờ thì Olop bắn tốt hơn rồi. Triple kill dành cho Olop Burster. Và 6 round đấu thuộc về bên phía của Face Clan. 6-1 rồi. Round thi đấu 7 vừa qua, Olop đã có một tình huống xử lý xuất sắc khi quả bom đặt quá đẹp dành cho vị trí Olofmeister. Nhưng đây một tình huống phi rất lao đến từ Rain. Như một tình huống đang kiểu bắn tập vậy. Nhưng không được. Thì đó là anh chàng Somebody. Chỉ là 17 máu thôi. Nhưng mà Olofmeister đã làm được. Và giờ thì Tailu họ phải sử dụng cho mình một cái tactical timeout. Hơi vất vả một chút. Gần đây nhất thì hai team này bắn nhau ở trong Matthew Miret và Face Clan thắng với tỷ số là 16-7. Đợt đó thì chưa có Zeta. Bây giờ thì với cái đợt này rồi thì mình nghĩ như thế nào về tỷ số của Matthew Miret? Tôi nghĩ rằng là với cái chỉ số đưa ra thì bên phía của Tailu họ mạnh hơn ở T-side. Ở T-side ư? Chuẩn luôn. Mình sẽ cùng xem nào. Vào ngày mùng 3 tháng 12 năm 2019 thì Tailu họ để thua map thi đấu này với tỷ số là 16-7. Nhưng mà Tailu bắn T-side cực tốt. Nhưng mà người lại có nhiều mạng nhất lại là bên The Test. Ở đây là round thiếu Eco đến từ bên phía team Tailu rồi. Fake Clan ném bài A rất đơn giản thôi. Sẽ cực kỳ khó có thể Tailu có thể giành chiến thắng trong round thiếu này. Một round thiếu half bài chỉ có duy nhất một quả smoke và những khẩu DE. Nếu như thắng trong một round thi đấu mà half bài như này thì chắc chắn là tinh thần sẽ đẩy lên rất cao. Nết là đầu nha. Cái lượng máu của Tailu bị trừ đi là rất nhiều khi đang có đến 4 người xếp hàng trong khu connector. Hơi bí bách rồi. Round thắng thứ 7 sẽ dễ dàng dành cho các thành viên của Face Clan thôi. Nhưng mà vấn đề là Tailu họ đang đứng như thế này là họ đang muốn bắt súng. Và không biết rằng họ sẽ bắt được mấy súng đây. Olofmeister vẫn đang nhận được cover đến từ những người đồng đội của mình. Đổi một đến từ Summer là người đổi được một. Và còn đó là mạng dành cho Rain. Triple kill và Olaf cũng có cho mình được double kill. 7-1 nghiêng về bên phía của Face Clan. Và vừa rồi thì 5 khẩu DE đến Tailu chỉ bắt được một mạng thôi. 7-1 dành cho bên phía team Face Clan. Tailu lại còn có kiếm được nhiều tiền giải hơn là NC, Vitality và mấy BR. Chứng tỏ rằng là cũng bắn rất ghê đấy nha.
Đơn giản thôi, ở châu Á thì Tailu và VC thì đều là những cái team thuộc hàng đầu. Nhưng vấn đề là thời gian gần đây thì Tailu đang không có một phong độ cao. Một góc ngắm one way nhưng chắc chắn rằng là bên phía của FaZe Clan họ biết điều này và net bắt đầu được giã vào rồi. Hơi ngây thơ tới từ Seta. Và bây giờ thì Attacker tiếp tục đổi cho mình cái đầu của Ren. Somebody yếu máu rồi. Vâng, Somebody đứng ở trên lầu B mà thậm chí còn yếu máu luôn. Có vẻ như Brocky đã đục được vào chân. Hoặc là một tình huống cua bàng tốt. Đội hình của Tailu đang hơi bí bách trong cách chơi của mình. Và họ đang dồn về khu bom xoáy A. Nhưng Olop đã vào đến khu jungle rồi này. Một tình huống di chuyển rất tự tin đến từ Olop Meister. Và nếu như một Olop móc về B thì nó sẽ là thảm họa dành cho bên phía team Tailu. Nhưng FaZe Clan họ đang muốn đánh lên A rồi. Trên lầu A có người, đó là vị trí Kozera. Ai sẽ là người giành chiến thắng đây? Olop đã nhìn thấy được vị trí Attacker. Và người có mạng là Kozera. Trong bom xoáy A chỉ có một mình vị trí Summer thôi. Lửa lỗi rồi. Và bây giờ thì Kozera muốn ra. Khu vực lầu A có băng lửa hay không đây? Olop tiếp tục kết thúc Summer. Ôi kia ôi, cầm dao. Somebody lại cầm dao chạy và bom xoáy B là sự xuất hiện của quả bom bên phía team FaZe Clan. Somebody vừa rồi cứ ngỡ rằng là bên phía team FaZe Clan sẽ đục vào A, nhưng không. Và giờ thì Freeman kết thúc đi một người, nhưng đó cũng chỉ là một mà thôi. 8-1 dành cho FaZe Clan trong round thi đấu này. Một người dành cho Freeman và vẫn là con số 1 dành cho Tailu. 1-8, khoảng cách đang 7 round, quá an toàn dành cho bên phía team FaZe Clan rồi. Lại là half buy thôi, bây giờ thì Tailu cứ half buy và full buy. Khi mà cái lost bonus của họ đang là full. Chỉ thắng duy nhất một cái pistol round. Tailu họ gặp FaZe Clan trong trận thi đấu đầu tiên này sẽ là hơi vất vả một chút. Tôi nghĩ rằng là họ đang hơi bị ngợp một chút. Khi mà FaZe Clan họ đã bắn tay rất to từ cái map thi đấu Infer rồi. Có một người đẩy cống và biết là khu bom CB clear. Sẽ là một tình huống dồn người về A đến từ bên phía team Tailu thôi. Nhưng với việc là Seta đang đẩy một mạch trên lầu B này thì có bị bắt lại bởi Olop hay không? Olop Master đẩy nhưng sẽ là một tình huống check góc thôi. Và bây giờ thì Olop check góc rất kỹ càng. Đó, thằng thứ 9 sắp đến rồi. Attacker yếu máu. Tình huống di chuyển vào đúng quả lửa. Và Olop bắt được cả Freeman nữa. Hai mạng rất dễ dành cho vị trí Olop Meister. Bom đang được di chuyển về B rồi. Rain và Brocky đang muốn clear lại nối. Và Brocky đang rất tự tin cầm ốp đi chơi nhau luôn. Hai mạng dành cho Brocky với khẩu P250. Tay to quá. Bàn tay rất to tới các thành viên của bên phía team FaZe Clan. 9-1 rồi. Sẽ không có round đầu thứ, sẽ không có map đầu thứ 3 đâu. Bây giờ mà FaZe Clan để thua nữa thì mới gọi là buồn cười đây này. Một tình huống trận thi đấu Miret này khác gì là một trận đấu mà FaZe Clan đang đi chợ đâu. Full buy tiếp tục nhưng Tailu vẫn chưa thể có cho mình round thắng thứ 2. Không còn off nữa. Và full những khẩu rifle. Có vẻ như họ cảm giác như bắn off đang là rất bí bách. Nhưng bom xoay B chỉ có duy nhất vị trí của Brocky thôi. Toàn bộ đội hình của FaZe Clan đang ở trong bom A. Sẽ là set full by A đơn giản và chủ động ra bắn nhau. Nhưng mà Seta bắt được một người, biết rằng đối phương sẽ đi A. Không có flash ném vào. Boost nhau lên góc đứng này. Nhưng giờ sẽ là hợp lý đến từ bên phía Summer. Khi đây là một cái góc one way dành cho quả smoke stair cũng như jungle. Vẫn tiếp tục nhồi lửa nhưng quả smoke đang dần tan đi rồi. FaZe Clan đang làm tiếng lên A chậm, quả smoke đã tàn. Summer nhìn thấy một người cũng đi phầu. Bom thì cũng đã lộ ra. Nhưng đội hình của bên phía team Tailu họ có chặn được hay không mới là điều quan trọng. Khi mà các thành viên của FaZe Clan họ vẫn đang giữ lại. Họ đang hold lại rồi và không biết rằng Tailu có bị lừa hay không đây. Không còn một quả smoke city nào. Olop Meister vẫn chưa dám nhoi ra để đặt bom. Nhưng dù sao thì Tailu cũng biết rằng là quả bom đã bị kẹt lại. Thêm một quả smoke lầu nữa được ném ra. Khi mà vị trí mà họ sợ nhất chắc là khu vực lầu A đây. Bắt đầu chủ động đẩy ra bắn nhau rồi. Seta có bảo Kozera nhưng đổi mạng là nhanh tới từ Brocky. City Side đã bắt đầu lộ vị trí của mình rồi. Đội hình của bên phía team FaZe Clan họ vẫn đang chơi chậm. 30 giây còn lại mà thôi. Quả bom vẫn chưa thể đặt được và Brocky sẽ về góc ngắm City để có thể kê cho vị trí của thanh niên đặt bom. Olop Meister vừa rồi đã bắt được Somebody. Nghe thấy tiếng đặt bom và Freeman không biết rằng đó là quả bom đặt devour.
Hơi đáng tiếc vì Freeman thì cũng đưa về là 3vs3 đi qua quả smoke này. Olofmeister đã bị hạ gục Freeman nhưng Brocky bắt được Summer. 2vs2, Brocky nằm xuống dưới tay của Attacker nhưng Nico không được rồi, và đó là 2 mạng dành cho Attacker, cũng là con số 2 dành cho tài lù. Mới là một round thi đấu full buy và tài lù họ giành chiến thắng trong round thi đấu này một cách rất vất vả. Nhưng tôi nghĩ rằng mà tài lù có thêm được những round thi đấu tiếp theo sẽ là một kỳ tích, khi mà Fake Clan lượng tiền trên người của họ đang là quá nhiều. 2 round thắng dành cho tài lù rồi. Và liệu rằng thì sẽ cộng mấy danh dự ở trong trận thi đấu này đây? Khả năng cao tỷ số sẽ là khoảng 16-9. 16-9 rồi. Ông đang nói là tài lù sẽ thắng một bạch. Không, thua 16-9. Tài lù thắng một bạch thì lại ghê quá, nhưng băng qua rồi kìa. Zeta không biết điều này. Vâng, Red có băng luôn cả vào cả khu vực ladder room. Những cái trận thi đấu như này làm tôi lại nhớ đến những trận thi đấu FPL mà Nico stream dạo gần đây. Những tình huống bắn phi liên tục đến từ Fake Clan. Họ đang bắn theo kiểu OVD ở trận thi đấu này rồi. Fake Clan cài được vị trí của Red vào đây rồi thì chắc chắn là info này chưa lộ ra. Sẽ có một tình huống móc tới từ vị trí của Red trong khu vực ladder xuống A. Kê lại City rồi. Zeta liệu rằng có kê trì hay không mới là quan trọng. Và Olofmeister sẽ là người có trách nhiệm là fake hụt bom xanh B. Olof mà đi một mình thì tôi sẽ rất là tin tưởng, khi mà Olofmeister là player nhiều kinh nghiệm. Olofmeister đã bị lộ vị trí ra rồi. Nhưng đó thì cũng teamwork tốt hơn đến từ tài lù. Vừa mới khen xong. Vừa khen xong dứt lời, có khi là Olof nghe đấy tôi. Vâng, như vậy thì sẽ có một tình huống lộ tiếng zoom. Summer ở dưới underpass, xin lỗi các bạn là under palace. 3 người của bên phía team Face Clan đang vào đây. Nhưng có vẻ như là sẽ có một quả lửa rồi. Và với quả lửa này thì Summer sẽ dạt ra và góc kê chéo ở trên khu vực palace. Thì Nico xử lý như thế nào? Chờ đợi một tình huống pop flash. Và góc kê tay to luôn ạ. Brocky kết thúc đi Summer. Somebody và Attacker hạ được 2 người. Và chỉ còn 2 người ở bên của bonsai A thôi. Bây giờ thì Nico 1vs3. Nico có thể làm được. Kìa Somebody. Tay đang chào cờ cơ mà, cứ di chuyển đi đâu vậy? Quả bom rơi đẹp dành cho vị trí anh trai của Pở shot. Nhưng mà Nico đã nhặt được bom rồi. Sẽ là một tình huống 1 đấu 2 đến từ vị trí Nico. Ai sẽ là người giành chiến thắng đây? Nhưng Nico không biết rằng trên lầu A có người Freeman đang đẩy ra. Và liệu rằng không phải là một tình huống chim rồi. Rất tôn trọng đối thủ đến từ tài lù. Round thứ 3 rồi. Không phải đâu, đang thua. Đúng rồi, đang thua rồi. Đang thua chứ không mà dẫn 9-3. Tôi nghĩ là dẫn 9-3 là rút rào đấy. Nhưng mà đang thua sâu quá. Vâng, 3-9 dành cho bên phía con tài lù trong round thi đấu vừa rồi. Và lại là một cái lỗi nho nhỏ trong cái tình huống mà trắng nhưng mà vẫn cố ném bom. Nhưng mà rất may là đã có đồng đội sửa sai rồi. Tôi sai thì đã có đồng đội sửa. Đúng rồi. Và tình huống móc máy này của Freeman thì nó lại là quá hợp lý rồi. Không ai có thể đoán ra được cái khoảng thông minh đấy lại bò ra được từ lầu cả. Có vẻ như cái tỷ số 16-9 dành cho Face Clan cũng đang đến rất gần so với những sự phán đoán của tôi. Bây giờ thì bên phía của Face Clan họ vẫn chưa yếu tiền một chút nào cả. Có vẻ như sẽ là một round thua nữa thì may ra họ yếu tiền. Bắn rất OVD tới từ các thành viên của Face Clan. 1 phút 33 giây. Đây chỉ là một trận như kiểu là bắn phây ít thôi, chứ không phải là một trận đấu giải mất. Như vậy thì đã lộ tiếng chân của Rain ở trong connect rồi. Vâng, vị trí của anh chàng Opper đang phải đổi ra một góc khác. Đó là vị trí Zeta. Zeta đang lùi về khu City Bay rồi. Sẽ là bắn một đường 3A. Bây giờ thì bên phía của Face Clan tạm thời chiếm được mid. Phải nói là tai lu mất mid trong mọi round đấu. Họ đều đang để cho bắn, Face Clan. tôi nghĩ rằng họ đang thua nên là họ cũng không dám cương nữa. Một quả smoke lại khủng nối rất điệu đà. Nhưng nối thì đã có sự xuất hiện của vị trí Rain rồi. Rất nhiều thông tin. Somebody bắt được Olofmeister. Lợi thế tiếp tục thuộc về tài lù và họ có tận dụng được hay không? Freeman có một góc kê đẹp rồi. Và giờ thì ở trong vụ bonsai, thời gian còn là 40 giây nên chắc chắn là Face Clan sẽ đánh vào từ nối. Zeta bắn trượt và lộ ra info của đối phương. Nhưng đây đang là 3 mạng dành cho bên phía của tài lù. Face Clan họ đang bắt đầu muốn di chuyển qua. Còn lại Kozera cũng như là Brocky. Và liệu rằng bộ đôi này có xếp như cái round thi đấu ở map thiếu Inferno hay không? Brocky và Kozera còn sống, thời gian còn đó là 30 giây. Thì hai thành viên này đã chạy đi xếp súng.
Vâng, đã có một người đẩy đến cục middle rồi, đó là vị trí Freeman. Không biết rằng anh chàng Rocky 4.750 đô và một cái giáp 2 thì có giữ được lại hay không nào. Khả năng cao vẫn sẽ giữ được khi mà Freeman không dám đẩy cao hơn nữa rồi. Biết đối phương xếp súng và tỷ số là 4-9 dành cho bên phía của team Tai Lu. Round thi đấu sau. Như vậy thì giây phút này cũng đã có Fake Clan yếu tiền. Olop Meister còn đến 10.000 tiền cơ. Nhưng tôi đang thấy rằng là với cái lượng tiền này nếu chẳng may mà Fake Clan thua vẫn lên Thua được. round thi đấu này nhưng mà vẫn bay được round sau mới là vấn đề. Vẫn bay được round sau. Bây giờ thì Tai Lu bắn chắc 2 round thi đấu nữa thôi thì tỷ số sẽ là 6-9 là rõ. Vâng, 6-9 thì sang bên phía T-Side. Nhưng tôi cũng đang chưa tin tưởng lắm. Mặc dù cái phần trăm thắng T-Side của bên phía team Tai Lu là rất cao. Ép biết rằng đối phương sẽ không biết đâu. Đẩy là hay rồi, Attacker làm 2. Một trận thi đấu đang là quá tốt đến tất cả thành viên của bên phía team Tai Lu sau khi họ để thua thông đối phương. Vâng, giờ thì sau khi có lợi thế hơn người thì bên phía của Tai Lu họ sẽ lùi về. 2 đổi 1, nó là quá hợp lý nhưng trong bom side B chỉ có duy nhất Somebody đang solo với một khẩu ọp. Bây giờ nếu như mà Tai Lu tiếp tục bắn đội hình này thì họ sẽ phải trả giá. Khi Fake Clan họ đang hướng đội hình về B. Cái góc đứng của Somebody nếu như có những quả flash đều tay ra thì chắc chắn Somebody sẽ mù. Nhưng đây nếu như mà không có flash thì sẽ là một góc được bắn trước. Somebody lộ rồi, Somebody bắn trượt 2 bên ọp. Đó là điều không thể chấp nhận được với một opper. Và bye bye Somebody. Như vậy thì bom side B đã mất và đội hình của Tai Lu họ sẽ làm gì đây? Mất khu bom side B sẽ quá nguy hiểm nhưng Summer còn có lửa. Đối phương đã bắt đầu đặt bom rồi, Sở bốc lỗi, Sở bốc cho Fake Clan. Tôi xin đấy Tai Lu ơi, round này đi xếp súng đi. Không cứu được đâu mà. Như vậy là một lại còn cả đét nữa nhưng Seta bắt được Olop rồi. Thời gian là còn nhiều để cho các thành viên của bên phía team Tai Lu họ cứu quả bom này. Rocky cũng đã lộ vị trí ở trên khu vực lấu bể. Và vị trí của Kozera cũng đã biết ở đâu rồi. Nhưng Rocky, anh ấy đang chơi rất bình tĩnh. Có những tình huống đụng đéo. Kozera đổi một cái đầu của Seta. Bắt yếu được. Nhưng đây vẫn sẽ là round thắng thứ 5 cho bên phía của team Tai Lu. Và một điều không thể thì Tai Lu đã biến nó thành một điều có thể rồi. Round thiếu thứ 5 dành cho bên phía team Tai Lu. Bất chấp việc Somebody đã có một tiếng solo bom CB cực kỳ tồi tệ với khẩu ốp. Rất bất ngờ. Tai Lu vẫn thắng trong round thi đấu này. Chính ra mình có nhớ không? Kịch bản quen thuộc cực kỳ. Vẫn là cái tình huống mà tôi bảo là Rocky với Kozera còn 30 giây đi xếp. Thì ngay round thiếu sau thì Tai Lu giành chiến thắng. Tôi nhìn thấy giống y hệt luôn cái tỷ số hiệp 1. 5-9 rồi. Khoảng cách 4 round đấu nữa thôi. Và giờ thì các thành viên của bên phía team Face Clan họ sẽ thi đấu round cuối cùng ở bên phía T-Side. Liệu có phải là 6-9 như Caster Ngô dự đoán hay không? Một tình huống phi shot nhanh rồi, mid to be nhanh thì sẽ là cực kỳ khó chống. Nhưng Somebody đổi 2, tuyệt vời rồi, điều kiện cần và điều kiện đủ lại còn làm 3 cơ. Vâng, bây giờ chỉ còn lại một mình Rocky khi mà cả sự hỗ trợ của Freeman nữa. Đó là double kill dành cho Freeman cũng như là triple kill dành cho vị trí của mùa hè. Tỷ số sẽ là 6-9. Và bây giờ thì chúng ta sẽ cùng nghỉ ngơi trong ít phút và sẽ quay trở lại với nhau ở lượt thi đấu second half. Sitting on a bench, waiting for the time to pass, dreaming of what happens next. I
questioning my destiny, only knowing what I see. I don't even realize I've already made a path, and I can change it anytime. I can't take it back. I know what I want, but it seems so damn far away. I know I sound crazy to the ones who said oh. I know I empower those who dream like me. I know I sound crazy to the ones who said oh. I know I empower those who dream like me. And you say you wanna be somebody. You got a voice, then you better use it. Tell yourself day after day it's time to prove it. No days off, keep the hustle moving. Wanna see Ok, và chúng ta sẽ cùng trở lại với round thiếu Piston tiếp theo của trận đấu giữa Tailu và Fake Clan thôi. Olop Meister đang có một smoke và một kit, còn bên kia thì đồ đạc lên rất nhiều đến Summer của Zeta. Zeta có thể lên một khẩu P250 nữa, nhưng anh chàng này có lựa chọn là như vậy hay không? Tiếp tục là một chuỗi comeback đến từ bên phía team Fake Clan. Nếu như thắng trong Piston round này thì khả năng cao của Tailu vẫn sẽ có thể lên được ít nhất là 2 round đầu nữa. Chính xác. Chúng ta phải chờ xem nào. Ui, nhưng đi 4B à, 3B đến từ các thành viên ở bên phía team Face Clan rồi. Và nếu như 3B này còn thua nữa thì tôi cũng chịu luôn nha. Olop có kit trong round thi đấu này và bom đang ở khu vực lầu B. Nhảy check tới từ vị trí của Olop Meister. Và 3B sẽ là cực kỳ chắc chắn dành cho Face Clan. Ra rồi, nhìn thấy bom rồi, Olop sẽ trả smoke nhưng không, Olop quyết định tăng luôn. Và giờ thì một mạng cho các thành viên bên phía team Face Clan. Đổi 2 thành công, Câu Zera cũng làm 2. Tình huống đang là 2 vs 3. Và cuối cùng thì đó là Brocky cũng như là Câu Zera. Lại là 4 mặt dành cho cái tên Câu. Zera vừa rồi thì anh chàng này đã làm hết trong round thiếu Piston rồi. Một tiếng múa sót cực dẻo đến từ vị trí của Câu Zera. 2 mạng đầu tiên không việc gì phải bàn. Mạng thứ 3 đó là một viên duy nhất. 4 mạng dành cho vị trí Câu Zera. 10 rồi. Bây giờ thì sẽ là full bài. Nếu như mà các thành viên của bên phía team Tailu lại còn bắn hay giống như Fake Clan ở bên cái lượt thiếu đầu tiên trong round thiếu này ấy, thì nó lại là càng bất ngờ nha. Nó lại gọi là đỉnh đấy. Và vừa rồi thì vừa nói xong, Zeta kết thúc việc Nico rất nhanh chóng thôi. Nico bắn nối và một khẩu M4 đã để rời. Đang có tình huống backup lại đến từ Rocky cũng là Rain. Ồ, vậy là Rain chỉ là ra nhặt lại khẩu M4 thôi. Tailu họ cũng bắn đi gồ kinh nha. Và bây giờ thì lộ ra rồi. Nhưng mà Brocky headshot thành công đi attacker và tình huống là 4 vs 4. Khẩu học của Zeta sẽ là cực kỳ quan trọng. Nhưng đội hình của bên phía team Tailu họ đang bắt về khung bom xoay B. Bom xoay A, bom xoay A. Xin lỗi bạn, bom A. Và vừa rồi thì Brocky cũng đã có đến 17 frag. Anh chàng này sau cái trận 1 hơi thất vọng thì trận 2 cũng đã bắn vào tay hơn rồi. Nhưng đây là 2 quả smoke, không có một quả flash nào. Một quả smoke sẽ fake vào B đến từ vị trí Somebody. Đúng là như vậy rồi, bây giờ Somebody phải làm gì đó như thật đi. Rain đang đứng một góc sẽ được bắn trước. Đây là một góc sẽ rất ít bị check thôi. Bắt đầu rồi, quả bom đi đầu lộ bom. Bây giờ thì Rain nếu như bắt được người đặt bom thì thôi sẽ là con số 0. Nhưng Zeta vừa có mạng thứ 2 của Rain rồi. Nhảy cao quá, Brocky đang spam. Brocky không để spam chết được người đặt bom và bom đặt thành công. Có một quả nết dành cho Brocky nữa kìa. Lợi thế hơn người rồi nhưng Olop đang bắn yếu được vị trí của Freeman. Ai cũng yếu cả.
Đây sẽ là đổi 2. Tình huống vẫn đang là 2v2. Có kit trên người của Brocky. Zeta có khẩu scout nhưng giờ thì móc về nối rồi kìa. Không có một ai check lại được nhưng Zeta không được phép nằm xuống. Bây giờ Zeta sẽ phải câu kéo thời gian nhưng Somebody lại bắn lỗi. Biết đối phương ở đâu rồi. Zeta có thêm mạng nữa nhưng Pro thì never fake và đó là tiếng gỡ thành công đến từ Brocky. 11-6 theo Face Clan và suýt chút nữa là một round thắng dành cho bên phía của team Tai Lu. Nhưng Nếu như vừa rồi anh chàng cầm DE bắn tốt hơn thì đó tôi nghĩ rằng sẽ là một round chiến thắng. hơi vội. Thanh niên móc mid cầm Deagle hơi vội một chút. Zeta đã bắn tốt bao nhiêu rồi? Một tình huống mà chỉ cần bắn trúng thôi thì Zeta chắc là cũng có mạng của Brocky mất. Vì Brocky dù sao tình huống vừa rồi cũng hơi yếu máu. Và đây sẽ là round thi đấu full buy luôn. Lộ ra vị trí rồi. Rất may mắn là vừa rồi ở middle thì không có ai phải nằm xuống cả. Nhưng Orlop đang có một tình huống đẩy cực kỳ lấy thông tin. Đẩy quá tự tin tới từ vị trí Orlop Master. Chặn đầu rồi. Và cái góc đứng này thì bên phía Tai Lu check làm sao đây. Dồn hết về cục bom xe rồi khi mà vị trí Orlop đã ở đó. Và đây sẽ là tình huống giữ 4A. Ở Ram thì Ren đang đẩy gần. Ren lộ vị trí của mình ra. Không dám đuổi bắt. Attacker hết shot thành công được Ren. Lâu A lại còn có Nico. Đẩy quá kinh khủng tới từ bên phía của Face Clan luôn. Nhưng Brocky vừa hết shot Summer và khẩu off. Freeman đổi một mạng. Góc đứng của Nico không được phép lộ ra. Nhưng Brocky suýt chút nữa thì tham mình của Brocky là sai, bắn trượt rồi. Bây giờ thì Nico đã bắt đầu xuất hiện và lộ ra vị trí của mình. Và cầu Zera cũng như là vị trí của Nico vừa hỗ trợ cho nhau tốt. Orlop đã về được đến Ram và tình huống đang là 2vs2. Bây giờ 2vs2, các thành viên của team Fake Clan đang yếu máu hơn. Orlop vừa bắn yếu đi Orlop Somebody rồi. Anh chàng này chỉ còn đó là 19 HP thôi. 2vs2 có kit đến từ các thành viên team Fake Clan. Vẫn còn một quả lửa nữa đến từ Nico kìa. Somebody thì không thể di chuyển được ở đâu nữa rồi. Đang có một tình bắn chéo. Và bây giờ thì Saita cần phải bắn tốt với khẩu scout. Somebody hạ gục đi Orlop rồi. Và đó là round thứ 7 dành cho Tai Lu. Lượng tiền này của Fake Clan trong round thi đấu tiếp theo thì sẽ phải buy ngay. Chúng ta sẽ cùng xem buy như thế nào tới từ các thành viên của bên phía team Face Clan đây. Và là một round đấu thua quá là uổng phí. Nhưng dù sao thì bên phía của team Tai Lu họ đã bắn là rất tốt rồi. 7-11, Zeta bắn cực chắc tay với khẩu scout. Và có vẻ như cũng sẽ nhặt được ọp. Giờ thì là những khẩu Deagle. Vâng, không hề lên kit tới từ cái tên Orlop. Mặc dù là một round thi đấu mà họ phải buy. Nhưng Fake Clan thì bắn lục cũng có khác gì bắn ọp đâu. Những round thi đấu này thì Tai Lu nên bắn thoáng thoáng ra một chút. Họ cần phải ra gục middle và gây sức ép lên gục middle này. Cũng thể sẽ làm những tình huống fake bài bỏ bonsai chẳng hạn. Như vậy thì Freeman có vẻ như sẽ là người đi fake. Nhưng góc đứng này của Ren đang là rất đẹp rồi. Rất may là Freeman đã nhá. Vì cái góc đứng này Ren cũng đã chọn rất nhiều lần. Bây giờ thì Freeman đang làm một tình huống gây sức ép ở khu vực Ram. Và đúng như lời tôi nói rồi, Tai Lu đang làm một điều dễ hơn. Đó là ra chiếm middle. Bây giờ thì Freeman, ôi trời ơi, đã bị hạ gục bởi Joan Nico rồi. Như vậy thì mất khẩu SG553 rồi nha. Không nên để thua trong round đấu như này. Nhưng bắt bài đến 3B tới từ Fake Clan. Giờ thì đoán đi, có check kỹ hay không đây? Check rồi, Zeta headshot đi cầu Zera. Và có vẻ như với lượng thông tin này họ biết rằng khu bom sai B đang đông người. Và giờ thì Orlop cũng yếu máu. Somebody kết thúc đi Nico. Orlop Buster vào mặt Zeta và Summer là người kết thúc đi anh ấy. Còn lại một mình Ren. Ren đang cố gắng đấu skill. 36 HP còn lại, bắt được súng đối phương. Ren xếp trong round thi đấu này. Những round thi đấu chiến thắng gần đây của bên phía team Tai Lu, mặc dù họ đã chiến thắng đấy, nhưng mà số lượng súng mất đi là rất nhiều đó. Lượng tiền của Tai Lu mặc dù họ đang chiến thắng 2 đến 3 round thiếu gần đây, nhưng họ không có nhiều tiền đâu. Cần phải bắn chắc tay lại đến từ bên phía team Tai Lu, mặc dù là họ đã rút ngắn tỷ số xuống còn là 8-11. Round sau có vẻ như Face Clan họ sẽ eco. Hay bạn có nghĩ rằng là họ sẽ có round thi đấu buy tiếp với tôi không nghĩ rằng sẽ là một tình huống buy đâu. Với một khẩu SG553 là không đủ. Có thể sẽ là round tháng thứ 9 dành cho Tai Lu ngay. Đến gần đấy, round 9 là đến gần đấy. Hết tiền rồi. Eco thôi. Số lượng tiền này là phải eco, chắc chắn là như vậy rồi. Có lẽ là Ren nên bắn safe vì anh ấy có giáp 1. Và nhỡ đâu sẽ là một cái đội hình là 1A và 4B thì sao? Có thể. Và bây giờ thì Fake Clan họ tiếp tục
Đến với round thi đấu thứ 20. Sẽ không lên một cái gì cả. Một flash đến từ vị chủ Nico. Và đội hình như thế nào đây đến từ bên phía team Fake Clan. Rain với khẩu SG thì anh chàng này đang muốn đẩy khúc middle. Những tình huống di chuyển cực kỳ mượt mà. Quả smoke không one way một chút nào cả. Phi middle nhưng Rain vừa nhìn thấy quả bom rồi. Vớ vẩn là Rain lại còn làm hết với khẩu SG553 cơ. Nhưng họ biết rằng là các thành viên của bên phía team Face Clan khẩu súng mạnh nhất đang ở short. Sủi được tới từ Rain nhưng lửa đang đốt ladder rất đau và Rain còn lại 52 HP. Check lại khu vực lầu A rồi. Thôi xong, Freeman không check phải thì sẽ là hơi vất vả nha. Đây là một tình huống Freeman đang đi lẻ và có rất đông người đang ở khu bom xe A. Tham minh của All of Buster. Freeman đang ở đây và thôi xong rồi. Lợi thế hơn người và có 2 khẩu SG53 dành cho các thành viên của bên phía team Face Clan. Tài lù họ sẽ phải trả giá thôi với những tình huống giao của middle rất không cẩn thận. Summer và những người đồng đội còn sống còn lại đang có đồ đấy, hãy tận dụng những lượng ulti đi. Nhưng rõ ràng là Fake Clan với cái tình huống nằm xuống vừa rồi thì họ phải biết rằng là bom CA đông người chứ nhỉ. Vâng, nhưng Somebody headshot được Kozera và vị trí của Rain hạ gục được Summer và tình huống là 2v3 rồi. SG553 trên người của Orlok nha. Đây sẽ là một tình huống đặt bom. Vâng, giờ thì Somebody kết thúc đi Rain và chỉ còn lại 2 người thôi. Nhưng đó vẫn là round thắng thứ 12 dành cho bên phía của Fake Clan. Và đây chỉ là một round thiếu eco thôi. Và vừa rồi thì Olofmeister đã làm đến 3 rồi. Bây giờ thì Tailu sẽ phải tự trách mình với những tình huống di chuyển rất hớ hênh. Thua trong một round thi đấu eco. Và người lập công thì vẫn là Rain. Chắc đây, chắn là như vậy đây rồi. nhá, rõ ràng nhìn này, ra mid chỉ có một quả flash thôi. Mà đó là quả flash mà bình thường anh em đi từ cái dốc ra là hay ném lên trời. Nếu như chuẩn là phải có thêm những quả flash ném vào khúc nồi nữa cơ. Đúng rồi. Một tình huống phi nhưng mà họ đã phải trả giá. Bây giờ thì sẽ là round thi đấu mua ngay luôn rồi. Vẫn có 3 súng to. Và đội hình của bên phía team Fake Clan đang là vị trí đẩy khu vực lầu A luôn thì phải. Bắt đầu ném bài vào khu bom xe A rồi. Nhưng vị trí đứng của Rain là quá đẹp. Attacker với một khẩu Gali muốn đi pick người nhưng không được rồi. Freeman đổi một nhưng Nico có double kill. Muốn bắn láo. Fake Clan là một team bắn tay rất to. Và tay của Tailu thì nó là to chưa đủ. Smoke thùng bom và bây giờ thì bom đã rơi. Hết smoke rồi. Chỉ còn lại duy nhất một flash thôi. Nhưng mà Brocky kết thúc đi Seta. Vào được trong bom rồi. Đặt tâm là đẹp. Summer headshot Olaf và có vẻ như vẫn sẽ có cơ hội chiến thắng dành cho bên phía của Tailu. Nhưng Kozera kết thúc đi Summer. Chỉ còn lại một mình vị trí của Somebody. Flash là rất trắng. Đặt bom trong rồi. Somebody có thể xử lý 1v2 hay không đây? Nào hãy cùng xem anh chàng ai đó làm gì. Và Somebody đứng ra giữa đường bắn nhau. Một quyết định không khôn ngoan. Round thứ 13 dành cho Fake Clan. Mặc dù bom đặt ở trong nhưng vẫn ra giữa đường bắn nhau. Có thể về City mà. Anh chàng này có thể lựa chọn một giải pháp là về City đúng không? Với lượng tiền này sẽ phải eco thôi. Half bài. Half bài. Lục không giáp. Thua trong một round thi đấu eco nó là quá uổng phí. Nó phải gọi là phí phạm thì đúng hơn. Somebody vừa rồi lại hơi tự tin nữa. Hoàn toàn có thể có một pha xử lý nó hợp lý hơn mà. Và Summer muốn đẩy ra để pick ngược lại shot. Rớt B rồi thì phải. Như vậy thì sẽ có một tình huống rớt B. Nhưng không có rớt B vì họ không có lửa. Đơn giản họ không có smoke để dập lửa. Đơn giản là như vậy thôi. Nhưng tạm thời thì bên phía của team Face Clan họ đang stack net lên. Và như vậy thì bom site B. Kozera không còn lửa nữa. Orlok cũng vậy. Một quả lửa vẫn tiếp tục được trả ra khu vực chợ. Xin lỗi các bạn, chính xác hơn là bếp. Và giờ thì bên phía của Face Clan quả flash này thì SL ơi, alo. Bắt đầu ném bài vào khu bom xe B rồi, chỉ ở những quả flash thôi. Olofmeister lộ vị trí nhưng đó là một tiếng đổi mạng tốt ở Summer. Kozera có mạng thứ 2, mạng thứ 3 thì Kozera rồi. Những cái bìa tập bắn di động và đó là 4 mạng dành cho Kozera. Round thứ 14 dành cho Fake Clan rồi. Bây giờ thì sẽ là full bài với Tailu. Tailu phải sử dụng cho mình một cái tactical timeout rồi. Nếu cho tôi nhớ không nhầm mà tôi dự đoán trận đấu này là 16-9 nhỉ? Tôi cũng nghĩ là sẽ là một tiếng trận đấu nhanh dành cho bên phía team Fake Clan, nhưng mà không biết rằng là sẽ dừng lại ở 16-8, 16-9 này. Vâng. Với những cái sự thể hiện như này, tôi nghĩ rằng là Tailu sẽ dừng lại ở 8. Có thể, nhưng đây là một round thi đấu full bài.
Và một chút cơ hội dành cho các thành viên của bên phía team Tailu. Họ vẫn đang có một sự cố gắng. Chúng ta sẽ cùng chờ đợi nha. Một round thì full buy đến từ Tailu. Nhưng sẽ là một round thì full buy không nhiều bom mìn đâu. Với cái lượng tiền này thì họ có thể set full buy A được. Nhưng tôi đang thấy rằng smoke shot, smoke window và vị trí cầm op này của Brocky bắt buộc không chính xác, đúng rồi. Setup 2 op và khu bom site B thì Olop là người solo với khẩu op của chính mình. Đã ra mid và Tailu biết đây chỉ là một bài fake đến từ bên phía của team Fake Clan thôi, fake đẩy mid. Và bên phía team Tailu sẽ làm gì đây khi đây là một tình huống mà Fake Clan đang bắn rất đông à. Bom site B thì khẩu op của Olop Monster mà đã kê trực diện thôi thì nó sẽ là quá yên tâm. Tailu lượng bom mìn còn lại rất yếu. 3 quả smoke như này nhưng một quả đã ném jungle rồi. Tôi nghĩ đây sẽ là một tình huống ném bài đến từ bên phía team Tailu với 2 quả smoke còn lại. Và bài di chuyển sẽ là bài đánh lên A. Smoke jungle và sẽ có thêm một smoke vào khu vực stair nữa. Nhưng đang có đến 3 người trong cuộc bom site A. Và vị trí của Nico thì hoàn toàn có thể di chuyển về được. Nhưng đây là quả smoke che đi vị trí của Olop. Olop đã bị phế lại sau quả smoke vừa rồi. Rất khôn ngoan tới từ somebody. Và bây giờ thì chúng ta sẽ chờ đợi xem quyết định di chuyển vào A. Brocky bắt được Freeman rồi. Và giờ thì đội hình của bên phía team Tailu sẽ gặp một cái bất lợi quá lớn vì lại mất người. Các thành viên của bên phía team Tailu đã bắt đầu trả bom vào. Nết sẽ là đẹp tới từ vị trí của player đứng ở City. Nhưng Rain đã check góc tốt. Double kill dành cho Rain. Không có triple kill. Nhưng giờ thì Kozera hạ gục Seta. Và 1vs4 thì cơ hội nào dành cho vị trí của somebody đây. Đổi được 2 rồi. Nhưng bom đang rơi trong bom A nó là quá khó. Và thời gian thì cũng chỉ còn lại là 15 giây thôi. Ồ, và somebody chạy đi xếp súng rồi. Round thứ 15 thuộc về bên phía team Fake Clan. Không còn cơ hội nào nữa để nhặt lại quả bom này. Và vừa rồi thì đó là một tình huống trốn ở sandwich rất hay đến từ vị chủ hiệu trưởng Rain. Xếp khẩu súng này là hợp lý. Và vào sau sẽ là full buy hoàn toàn tới từ Tailu. Face Clan họ chạm cái match point rồi. Và lại một lần nữa thì chạm match point ở trong những cái round thi đấu mà họ bỏ xa được đối phương. Vẫn sẽ có Gali. Và thời gian gần đây thì những khẩu Gali thì cũng đang là rất mạnh. Đơn giản với khẩu Gali đã được fix lại cái recoil rồi. Và round thi đấu này là một round thi đấu mà Tailu có nhiều bom mìn hơn. Họ sẽ làm gì đây? Một tình huống phá smoke đến từ vị trí Brocky. Tailu ra cũng biết đồ. Và không biết rằng họ có biết là quả smoke jungle lỗi hay không. Đang phi mid rất nhanh luôn đến từ vị trí attacker rồi. Như vậy thì đã qua được cái quả smoke của connector này. Và tạm thời thì Brocky sẽ phụ trách khu vực lầu A. Nhưng đừng nên ra lầu A tới từ vị trí Freeman. Thằng mình là tốt nhưng đây đang là double kill dành cho Nico cũng như là Rain. Brocky đổi rồi và tình huống là 2vs4. Có vẻ như trận đấu sẽ kết thúc ở đây. Giờ thì Summer và người đồng đội của mình sẽ làm gì? Nhưng Rain bắn kẹp chéo là quá tốt. Và tỷ số là 16-8 dành cho các thành viên của bên phía team Face Clan. 2-0 rồi. 2-0 cực kỳ nhanh chóng. Vâng, vậy là 2-0 dành cho bên phía team Fake Clan rồi. Rất tuyệt vời. Một cái sự khởi đầu nó gọi là xuôi trèo mát mái dành cho bên phía team Fake Clan. Nhưng cũng phải nói rằng team Tailu là một team hơi yếu. Và chúng ta cùng nghỉ trong ít phút. À không, nhiều phút trước khi đến với trận đấu tiếp theo. Trận đấu lúc 12 giờ. 12 giờ sẽ là trận thi đấu và chúng ta cũng có bộ đôi Fujin và Trọng Linh. Đúng rồi. Và team bắn trận thi đấu đó là 100 Tips. Cùng với đó là Spol Patron. Đúng rồi, Spol Patron. Anh em hãy chờ đợi đến lúc 12 giờ nha. Cảm ơn các bạn rất nhiều theo dõi cái trận thi đấu này.
cannot lie, I ain't rich, yeah, but when I say my time coming, it's coming. And some of y'all got ahead of me, to be honest, I wasn't even running. But very soon I'ma run it. I demand it, man, I want it. Push start, ayy. Ball so hard, ayy. Raise the bar, ayy. Turn into a star, ayy. Play my part, yeah. I aim too far. I do it big. I keep it large, okay. Live it up. This is fake, better give it up. Young, but I feel like I've seen enough. Numbers going up, better keep it up. Ain't slowing down, better live it up. About too hard, ayy. What? About too hard, ayy. What? About too hard, ayy. Ayy. About too hard, ayy. They not gon' like this. Don't like surprises. I cause a crisis. Man, I'm a scientist. With the music, I spice things. Up to my liking. Man, I want nice things, nice things. That's not an AK, it's a Uzi. I pull up and shoot it's a movie. I'm chasing the bag, not a coochie. Cut ties with the fake, now it's Gucci. Word of my niggas from the 021. You count 6 shots and I count 2 guns. Some people still think I rap just for fun, but soon they look up to me just like the sun. Yeah, you can come over here. Swear it's like no career. Swear you got no idea. Soon you have no career. Take a good look in the mirror. They need to know that I'm here. Don't you act like it ain't clear. Yeah, push start, ayy. Ball so hard, ayy. Raise the bar, ayy. Turn into a star, ayy. Play my part, yeah. I aim too far. I do it big. I keep it large, okay. Live it up. Tyloo down, FaZe up. A bit of a twist on what we came into this one expecting. Tyloo putting up quite the fight on an individual level, which does seem to always be a guarantee. Unfortunately, their game couldn't keep up with FaZe. Certainly not. Mirage was quite the comprehensive victory there for FaZe Clan, but Tyloo certainly had their moments. They didn't roll over without a fight chat. They certainly put up some bit of a resistance there, especially in the second half. Yeah, the problem is I always have a hard time watching Tyloo, right? Because I know what the Australians have been able to do from that region, moving away and rebuilding a team, whereas Tyloo, they feel like they've just been in the same cycle, rinse and repeat, just a different fifth man name in there from a different country within Asia. And once again, it seems to be the same mix. Positive scenes for FaZe, though. I think, like I've mentioned, FaZe are going to be a real contender in 2020, so I want to see them continue to trend in this direction, because as they move on up, as they keep on going, like this is, I'll hand you the pen. I think you wanted to write down this little sticky note, didn't you? I did. You want to make me accountable for this. I can appreciate that. What did you say? I think I said something about FaZe being a top 3 team or something like that. You said they aren't, in your mind, the third best team in the world. Best team. I think that's fair. Yeah, because I've got Astralis, Na'Vi, and FaZe. Yeah, so Na'Vi certainly aren't the full package right now. They've definitely got holes within their game, so they're still rebuilding. But FaZe, yeah, they're definitely up there. I know G2 are currently in that third position, and look, I think G2 are also another phenomenal team, and we'll be getting more of them within this group as the week kind of progresses. But I think at this point right here, FaZe, even though as per, I think it was the ESL World Rankings, they're 9th, and then as per the HLTV.org ones, they're 7th, but I'd put them well and truly ahead of FaZe and EG in their current form for sure. Liquid and EG, right? Both North American teams. Sorry, that's what I meant to say. Yeah, and then the other name who I think I missed in the mix of my top 5 to go in there with G2 would be Fnatic. So, you know, I think my top 5 at the moment is almost purely European. Oh, damn, yeah, and Fnatic, that's actually a pretty good, that's a good shout considering what we've seen from them in their group of Pro League. Of course, Na'Vi and Fnatic making it out of Group B, Astralis out of Group A. Wow, look at that, all off the top of my head. There we go. Look at me go. So yeah, confirmed, FaZe top 3. I'll be putting that on our fancy wheelie board. But first, why don't we get these Mountain Dew Amp Game Fuel power plays underway. Our sponsors help us highlight exactly what we think were the highest plays, or our favorite plays of the game. We do have 4, and coming in at number 1, of course, we do have Rain. There's no doubt about it. The man delivered on that CZ half buy just to break the Tyloo momentum. Yeah, this was a big round, right? In the context of that game, FaZe went on. They had a massive streak of rounds. We saw what happened earlier in this round. There was the smoke towards bottom of Banana, the nade damage, but Rain was the man getting the kills and all the glory. Yeah, and up next we have Olofmeister, the Swede, who continues to give us some old school counter. Yeah, he was looking good throughout this series. On Inferno especially, you could see him doing it. Old school style, AK-47 to the face, time and time again, picked up the AWP, boosts himself up towards the first oranges and manages to nail both of the key frags there. So great stuff from him. The most impressive
impressive play from my opinion though, Chad. It has to be the next one coming up here. It was Cold Zera with the clutch with the Desert Eagle. This was unbelievable. The one shots coming through, bit of vintage Cold Zera here. Yeah, and a clutch like this was gifted by these interesting peaks of Tyloo. However, to hit shots like that, not many players can do it. Not many players can hit that many 1-digs at all, let alone in one round. And Cold Zera made it look simple. But there's another man who likes to hit 1-digs, Alex. Yeah. Who's that? Speak of the devil, it's Nico, and he certainly did deliver. This time not with his sidearm. It was this lovely transition to attacker. One bullet left in the mag, and he even finished off the frag onto Summer. Yeah, that was a great little sequence there from Nico. The one tap as well with one bullet remaining. It really did seal the deal. The winner should be, I don't even think that it would be vote manipulation here. The winner should be very clear of this one. There's one clip that stands out head and shoulders above the rest. Cold Zera's clip does stand out Definitely. a lot, but Nico certainly is a world-class player as well. But I feel like the fact it was a 1 versus 4 with Desert Eagle only, that surely should be the leader, but time will tell. Who knows? Now, in case you didn't read it, in case you've ignored it this whole time, vote now at ESLCS using the hashtag GameFuelPowerPlay, and we'll be taking a look at your votes when we do come back from a little bit of an interview. We're trying to get hold of one of the members of FaZe Clan. I don't know if we've got too much of a grip on him yet. It does sound like Nico is standing by, so we can hear from the victorious Nico and learn a little bit more about that FaZe Clan situation. It's been a while, Nico. Hello. Hello, guys. How are you doing? Good, good. Haven't really spoken to you since Katowice. Just got to see you guys looking back up to your old tricks. What have you been up to? Not much. Just at home, practicing all the time, not leaving the house, playing CS 24/7, and yeah, not much has changed for us. But I like that the practicing was included in there. We're seeing evidence of that today. Going up against Tyloo, does it always feel a bit different to the Counter-Strike you're used to playing against? Yeah, definitely. They are just playing a bit more YOLO than other teams, but we were ready for it, especially now when it was online. We even expected more YOLO plays, but like we were ready for everything, basically what they did, and yeah, we're just ready for them, and we were like very prepared, and we just delivered. We've been very impressed with FaZe Clan the last few months. Brokey coming to the squad now seems to be the primary AWPer more often than not, and more maps as time goes on. How is he fitting into the team? His performance today was very good. Is it feeling solid as a squad now with Brokey as a new member? Yeah, he's doing a really good job. Like he's really good with AWP. Like he's way more versatile than all of us. Like he's just everywhere on the map. He's way faster. Like I think he has like great potential becoming a really good AWPer. Like he reminds me of a Fall in terms of movement and like his fast peaks. So I'm really looking forward to him, like giving him more time to play with AWP. I think he can be like really strong AWPer. Okay. Just want to take a follow-up on that Brokey line of questioning. Does he lack the confidence that I would imagine a rookie has? He's surrounded by you guys, and I'm sure he's going to take any advice you give or any calls you make with absolute gospel. But doesn't an AWPer that you're describing, a Fallen, need to have an air of confidence, cockiness, and be willing to break the rules a little bit? Do you think that's something that Brokey has the capacity to do? Yeah, 100%. He definitely has it. Like he doesn't care about like who are we playing against or who's on the other side. Like he's gonna just do what he always does, and that's a really good thing about him. Like he doesn't even care that like he's playing with us. Like as soon as he joined like us, he didn't feel any pressure playing with such a players that like already accomplished a lot of stuff. So that's really good thing like for him, and that's why he's showing a good performance so far. Awesome. Okay, so Nico, we had obviously groups A and B with the top teams having some woes to kick on off their groups. Astralis and Na'Vi having some losses, I guess, to their name. They still made it through in first position. But do you think there's going to be any teams in your group that start slow? I think it's very hard to say. Like it's like everyone knows that online is a bit different to play, and I don't know how teams are gonna show. I don't know how Mouse is gonna show. I don't know how G2 is gonna show up, but I still think like us three are gonna go like through. Like none of us are gonna go out. So I think it's gonna come down between us and Mouse, who's gonna end up first. Okay, that's a lot of faith in mouse sports than our guys at the desk were suggesting. Is that from practices? Have you seen the current mouse sports form? We don't really know. I haven't seen it, but I expect them to do better than they did in Katowice, to be honest. I think like, especially now in online, I think they're gonna play with like kind of less pressure. They're not gonna think about the Katowice result they had, so I think they're gonna do way better than they did in Katowice. Interesting. I'll keep our eyes on that. I've got one last one here for you, Nico. I consider this FaZe roster and the way that things are looking for you guys as a top 3 team in the world, up with Astralis and Na'Vi right now. Where do you consider you? I know with the current situation, everything that's going to go on, we might not see LAN Counter-Strike for some time. But where do you put your team at the moment in the world? Well, it's hard to say. Like especially for us, like in those 3 months, we only lost 2 games, right? And both of them were
to Navi, and like now they're the best team in the world. So like we know that like we can be a really like top contender, but it's hard to put it like because our results haven't been so great. So I would just put us like in like top 5. I'd put like Fnatic above us, and maybe like Mouse or G2. But I believe as soon as we get back to events, I think that we can take that #1 spot again. I'm looking forward to seeing it happen. It's some real gorgeous Counter-Strike you guys are putting out on the server today, and I look forward to seeing more of it. Thank you very much, Nico. Thank you, guys. Awesome. So Tyloo do 4 FaZe pick up their first win, and you guys have been busy casting your votes, I hope. What do you make of that interview from Nico? It was a good one. I feel like we're getting good answers every single time here. I like the fact that Brokey's getting more and more confidence within this new role, doesn't seem to be scared of anyone that's put in front of him, which is good to hear. Yeah, the level of digging we have to do with FaZe for answers, it never seems too hard. Either Yanko's giving us answers like he was back on the desk, or they're always very liberal with that. And there's not too many stones we need to overturn. They're normally very honest with their... And pretty humble as well. He didn't come in saying, oh, I think we're going to be the best team in the world from next week. He's like putting himself in the top 5, which I think is conservative. Very reasonable. Understanding that Fnatic have probably put down more than them recently. And hopefully we'll see FaZe go on its upward trajectory, because it is great Counter-Strike they're playing right now. It really is. And we've received confirmation that you have been busy casting your votes. So why don't we take a look at those results? It's the Mountain Dew and Game Fuel power plays. And we do have, of course, a reminder of what exactly you saw. It started with Rain. He was on that half wall. It's good. It's with a pistol, but I've got my eyes on another man with a pistol, which we'll be seeing a little later on. Yeah, this was a good play, but I don't think he'll be taking the title today, if you ask me. Olaf Meister did do a good job, though, with the AK-47. This is number 2 in the matchup here. We are going to see himself making his way through. Another good one, Chad, but nothing is going to be blowing our socks off. Yeah, a nice way to close the game, but not as nice as this. Mr. Coldzera with the Deagle making it look easy. One tap after one tap, and then finishing off with a couple of body shots. Yeah. Can't keep it smooth and tidy, but he did his best. He had to win the round, and he certainly delivered on all fronts. This was from the man himself. We just heard from him that one tap really did make it a flashy play, but still, it's the Desert Eagle for me that shines above the rest of them. I hope everyone else at the home felt the same way. I think they did. I have almost no doubt. I would say with 100% certainty that, okay, Coldzera 4K Deagle domination, 75% of you agree with us, and that is your Mountain Dew Game Fuel power play. A good one. Definitely the player of the week for me. I think that's unbelievable. It's this the third context shot. after losing the pistol as well. They hadn't invested. He hasn't even got armor there as well, so he didn't even invest that much cash into the round. Gets 4 kills in total. Swings things back in their favor, and they go on to have a 9-1 start from this. So very impressive scenes from FaZe Clan in general, and of course Coldzera. Yeah, the speed by which he takes that third duel meant somebody kind of was committed to holding the awkward line. You can see the awkward off angle here attempted as well there, right? Being below the stair position, you normally expect to be a little bit higher, so to be able to adjust, there's so much, I guess, prowess from an individual like Coldzera that we get to see, and we saw it over both maps. He was a force on Inferno as well as Mirage. Yeah, and we do, of course, have America up next. That's the end of the Game Fuel power plays. Zoop. That's the sound effect that graphic would make, but it didn't. And now we are going to focus on, of course, the next 2 games. It's not actually from the same group. Bit of a mix-up here, but Group D concludes for now, and now we've set our sights on Group C. This is the North American region, and it's housing some of the biggest names that have made an impact on international Counter-Strike these last 2 years. I think the one stands out to me, Henry, here has to be Swole Patrol, right? Yeah. They seem like they're a little bit of an odd one out. Yeah, it certainly does. And they are going to be playing today against 100 Thieves. Swole Patrol, not exactly a household name, but some big name players within it. Got the likes of Freakazoid, who has got a big name within Counter-Strike. Yeah, Cloud9 tenure. But yes, definitely sticks out like a sore thumb, not a swole one compared to the roster out there in Group C right now. It is going to be a difficult task for them. Could be another Tyloo situation on our hands here. I'm also curious about the quality of Counter-Strike we get out of the region, right? Because when you see 100 Thieves, you see EG and Team Liquid all in the same group, you're expecting some high-level CS, right? You're expecting some of the best Counter-Strike we have in the world. Now, look, Fury are also another name that we can throw into the mix. MIBR, we know their woes. That's been storied over time. It's just constant up and downs for them. But it's the 3 big names who have the opportunity to make this group a little bit more clear-cut, because over here in the North American side of things, we're doing the format a little bit differently, right? You know, we don't have so many other teams involved. They are kind of standing alone over there across, what's the ocean that separates us from them? Pacific. That's the one. Down in Australia, I don't know if we have that one around our country or not. But look, separating us right now, they have to stay over there within their region. We all know why. We don't need to get into the nitty and gritty of that one right there. But they will be competing within the round robin as well as we had before. But their phase to get on through to their finals
it's a little bit different to the European side of things. Yeah. So I guess we can break all that down a little bit later. There's no rush. No, in fact, I can actually help people get their heads around it all. We're back in about 50 minutes, so we'll be back at 5:45, and we hope to see you there. That's about a perfect amount of time for a matchmaking game. Message your friends. If you're all watching the same room, it's time for a quick LAN, and we're going to get this party started again in 45 minutes' time with some North American Counter-Strike. Sarah, I hurt myself today trying to make the pain go away. Sarah, I want to fade away, be with the stars in outer space. You come and you go, you take me high, you take me low, but I don't know how to do this on my own anymore. Oh no, now it's my leave for the melancholy. Could he fill a hole inside me? Damned if I do, damned if I don't. Now it's Xannies till I know my psyche. Cocaine just to feel my heartbeat. Nothing to lose, nothing to gain. Sarah, Sarah, why you leaving me? Don't you know you can't leave me now? Sarah, I lost myself today trying to find ways to make you stay. Sarah, I want to go away, close my eyes, never wake up again. You come and you go, you take me high, you take me low, but I don't know how to do this on my own anymore. Oh no, now it's my leave for the melancholy. Could he fill a hole inside me? Damned if I do, damned if I don't. Now it's Xannies till I know my psyche. Cocaine just to feel my heartbeat. Nothing to lose, nothing to gain. Sarah, Sarah, why you leaving me? Put me on my misery. Chasing love in an empty bar. Pour a drink till I make it past. The midnight hour seems to come and go, but I know. Walk on up with a drink in hand, sipping mixers 'cause you can. And all the lights begin to switch off. You're chasing the light, holding on for life, feeling the high, chasing the light, chasing the night.
chasing the night. Hotel rooms and city squares, champagne bottles, drum and snare. The sights and cities seem to fall away when you stay. Locked in love for a night or two, losing sleep just to get off you. Day to day you wanna stay out, you're chasing the light, holding on for life, feeling the night, chasing the night, chasing the night. I was born like a fire in the eye of a hurricane. Always told, stay in line, be alright, better play it safe. I walk a different path, nothing can hold me back. I've passed the point of no return, something is calling me, it's in the air that I breathe. Bring me back to life again. Dancing with my fear, burning with desire. We gon' take it to the edge and come alive. Go to hell and back just to feel the fire. We gon' turn up in this place and come alive. Fly so high they can't touch us. So top notch, none above us. We done came so far, now we up now. Had a vision, stuck to it, never back down. Never had much, now we own the whole thing. Spread it all around the world, watch it all change. Came alive, now they all see the greatness. Light shine so hard they can't take it. Dancing with my fear, burning with desire. We gon' take it to the edge and come alive. Go to hell and back just to feel the fire. We gon' turn up in this place and come alive. Come alive. I walk a different path, nothing can hold me back. I passed the point of no return, something is calling me, it's in the air that I breathe. Bring me back to life again. Dancing with my fear, burning with desire. We gon' take it to the edge and come alive. Go to hell and back just to feel the fire. We gon' turn up in this place and come alive. Come alive. Come alive. Come alive. Come alive in the nighttime. Come alive in the nighttime. Come alive in the nighttime. Come alive. Sitting on a bench, waiting for the time to pass, dreaming of what happens next. I see what I wanna be, questioning my destiny, only knowing what I see. I don't even realize I've already made a path, and I can change it anytime. I can't take it back. I know what I want, but
but it seems so damn far away. I know I sound crazy to the ones who said oh. I know I empowered those who dream like me. I know I sound crazy to the ones who said oh. I know I empowered those who dream like me. And you say you wanna be somebody. Then you better use it. Tell yourself day after day it's time to prove it. No days off, keep the hustle moving. Wanna see you be what you wanted to be, prove it. I know I sound crazy to the ones who said oh. I know I empowered those who dream like me. I know I sound crazy to the ones who said oh. Dream like me. And you say you wanna be somebody. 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 Nah, you ain't lost none. All over the gram like you got a bag. You ain't big dog, we ain't hear none of that. I'm in the gym looking like a running back. How you know the flow, got him coming back. Who I was in the past, I'm unattached. Only focus in this moment is bringing the summer back. Oh, respect my grind, elevate souls and I spread good vibes. Young divine, you know I gotta shine. Raise your hands for a good time. Aight. Vibe until the morning, sleep until the noon. You said that you want it, so I got it for you. Let's all get together and show them how we move. We move, we move, bringing summer to you. Oh, ready, let's go. 'Cause you know how we roll. Let's take it round the world and back again. Ready, let's go. 'Cause you know like I know, we'll take it round and round. Yo, hold up, let me switch my flow up. Back in high school, they were telling me I'll blow up. Doing talent shows and man, everyone will show up. Got in an accident and still made it for them to go nuts. You know what? I'm so what? I'm so That means I can't describe the way I vibe, the way I slide. And with the rhymes that make the dimes, I'll close their eyes and fantasize. Young divine calling their phone number. No, you know I love it. And you know me, I can't sleep without blazing beats. On stages for their ones gracefully. And I got a smile that they hate to see. Young black successful, though life gets stressful. Though life gets stressful, go and vibe out with whoever you next to. Vibe until the morning, sleep until the noon. You said that you want it, so I got it for you. Let's all get together
it to drop. you. Oh, ready, let's go. Cause you know how we roll. Let's take it down the world and back again. Ready, let's go. Cause you know it like I know. We'll take it round and round again. I was running road so many nations. Even when it's so sweet, I end up seeing red. Is it such a ghostly revelation? I may have fucked up all my chances. And we ain't sleeping on the floor again. We never sleeping on the floor again. For the ones who didn't make it out, for the ones that didn't see the life, for the ones that never cared, never gave a thought, found no happiness in that brand new car or the house you bought. I see you talking about the love you lost, and it was gone like way before you ever thought it was. Yeah, I took my time, no quick ones, quick run, quick gas to get back there. Hot roads, I didn't think I'd come back fierce, cause I was running road so many nations. Even when it's so sweet, I end up seeing red. Is it such a ghostly revelation? I may have fucked up all my chances. Fucked up all my And we are never feeling cold again. And we are never feeling cold again. But I can't act like it's easy. It's hard to preach. Cause I've been burning trees and watch them fall. If we cannot breathe out, we go forward. Sure, I was searching for cure. Fishing a little wildlife. And when I'm low on fuel, I'll still be running till my back broke. Halfway, lost hope and I checked it. Hard roads, I didn't think I'd come back fast. Cause I was running roads so many nations. Even when it's so sweet, I end up seeing red. Is it such a ghostly revelation? I may have fucked up all my chances. Fucked up all my chances. Been around the globe, looked around and fitted. Seen high and lows, but you won't even get it. Been around the globe, think it's time to admit it's not the end, but the road, and you won't even get it. Been around the globe, looked around, not fitted. Seen high and lows, but you won't even get it. Been around the globe, think it's time to admit it's not the end, but the road. I was running roads so many nations. Even when it's so sweet, I end up seeing red. Is it such a ghostly revelation? I may have fucked up all my chances. Fucked up all my chances. Yes, I was running. I know. I feel on top of the world, I feel on top of the world right now. I feel on top of the world, I feel on top of the world right now. I always wanted the world, I wanna conquer the world right now. I feel on top of the world, I feel on top of the world right now. I call the shots in the man with the plot and we only go bombs away. Ain't no one protecting my mind as a weapon, that's why I'm a dominate. Taking advantage of every second, now I ain't got time to waste. They all tryna sign my name, they want me to sign my name. Counting your blessing while I count that in my winnings. We take 50s and 100s and throw them up to the ceiling. Everything I envision, now everybody gon' witness. Only difference between us
us is I ain't stop till I finish. Yeah. I feel on top of the world, I feel on top of the world right now. I feel on top of the world, I feel on top of the world right now. I always wanted the world, I wanna conquer the world right now. I feel on top of the world, I feel on top of the world right now. Savage, you've been distracted, your best my average, there's a reason for that's a fact. So they snapping back, mad at the fact that I don't have a backup plan, I ain't need that. Outworking everybody when I relax, so I ain't tripping about none of y'all feedback. Heard that, wonder when I'm gonna peak at. And that's why you count your blessing while I count that in my winnings. We take 50s and 100s and throw them up to the ceiling. Everything I envision, now everybody gon' witness. Only difference between us is I ain't stop till I finish. Yeah. I feel on top of the world, I feel on top of the world right now. I feel on top of the world, I feel on top of the world right now. I always wanted the world, I wanna conquer the world right now. I feel on top of the world, I feel on top of the world right now. I feel on top of the world, I feel on top of the world right now. I feel on top of the world, I feel on top of the world right now. I always wanted the world, I wanna conquer the world right now. I feel on top of the world, I feel on top of the world right now. Shots on the man with the plot and we only go bombs away. Ain't no one protecting my mind as a weapon, that's why I'm a dominate. Taking advantage of every second, now I ain't got time to waste. They all tryna sign my name, they want me to sign my name. Counting a blessing while I count that in my winnings. We take 50s and 100s and throw them up to the ceiling. Everything I envision, now everybody gon' witness. Only difference between us is I ain't stop till I finish. Yeah. I feel on top of the world, I feel on top of the world right now. I feel on top of the world, I feel on top of the world right now. I always wanted the world, I wanna conquer the world right now. I feel on top of the world, I feel on top of the world right now. Embrace your destiny, slay your enemy, raise a legacy. No more apologies, trust your abilities, gather the energies. Pull yourself back together and staying off track forever. Child of the nation, go seek redemption, time for salvation. Today is meant to be day of victory, time for history. Reverse a tendency, fight the entropy, channel your rivalry. You're praying for fortune to come, you're hearing the sound of the drums. It's too late to backtrack, get back your back now. Keep your feet on the ground and stand up. You've got what it takes to fight back. Don't stop until you black out, out, out. Stand up, up. You've got what it takes to fight back, back. Don't stop until you black out, out. Give all you got, show them how to make a miracle. Stand up, up. You've got what it takes to fight back, back. Don't stop until you black out, out. Give all you got, show them how to make a miracle. Go save your team, be a hero. Take home the cup, be a star. They're waiting for you, take aim, shoot your arrow. It's your time to shine, show them who you are. Stronger, gotta go faster, gotta get better, gotta work harder. It's fight or flight now, get up now. Go with the move, go for the goal, lead up the stadium, you know how it's done. Stand up, up, you've got what it takes to fight back, back. Don't stop until you back out, out. Give all you got, show them how to make a miracle. Stand up, up, you've got what it takes to fight back, back. Don't stop until you back out, out. Give all you got, show them how to make a miracle. Stand up, you've got what it takes to fight back. Don't stop until you black out, out, out. Stand up, you've got what it takes to fight back, back. Don't stop until you black out, out. Give all you got, show them how to make a miracle. Stand up, you've got what it takes to fight back,
is the war? Isn't over yet. You lost one fight, but it's not the end. So get back up and fight again. Take one step, take another. Find the strength for your brothers. Erase the doubt with your battle cry. Clash of steel spills your blood. A whisper doubt fills your head, but you have to fight again. So take one step, take another. Find the strength for your brothers. Erase the doubt with your battle cry. With your battle cry. You feel the earth move to the drum of steel boots. Banish the fear inside. You're strong enough that you don't have to hide. No, you don't have to hide. You're strong enough with your battle cry. Brings you to your knees. Rising out the ashes, coming from the ether. All I hear is static. Breathe a little deeper. Fallen, broken, a million light years away from home. My eyes opened, and now I've come to claim life. Oh, never let it go. These wings carry me. Live this fantasy. Running through the fire, fire. Gonna let it burn. I am the Messiah. Gonna let it burn. Running through the fire, fire. Gonna let it burn. I am the Messiah. Gonna let it burn. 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 Found me in the darkness. Now they see me shining. Calling me a goddess. Thunder and the lightning. I'm falling, I'm faster. Making my way back, I'm close to home. I'm fighting harder.
because I've come to claim my throne. Never letting go. These wings carry me. Live this fantasy. Running through the fire, fire. Gonna let it burn. I am the Messiah. Gonna let it burn. I'm running through the fire. Gonna let it burn. I am the Messiah. And I live this fantasy. Running through the fire, fire. Gonna let it burn. I am the Messiah. Gonna let it burn. Running through the fire, fire. Gonna let it burn. I am the Messiah, the Messiah. Gonna let it burn. see the
subdivide. I'll show you how it's done. There's no sight we go inside. The man he is the one. You build your walls, faith in God. They never come around. Then wonder why we all divide. The burden to be borne. We're coming home with a mission to bring an end to a terrible land. We are here to your mission. We are many of one. We're coming home with a mission to tear you down from your undeserved throne. We can take your conviction. We are many of one. You may call it a virus, but we call it the antidote. It's an answer to silence. The future is here to revolt. It's so high from here. You can see the world. Aren't we all insistent to be Yeah. Yeah, yawn, yeah, yeah, yeah. Woo. Yeah, yeah. Yeah. Summer sauce, dripping, dripping. Woo. Got it. Yeah, yeah, got it. Yeah. Got it. You know. Yeah, you know. I'm only making moves. There ain't no other option. There ain't no other option. So if you're talking juice, well, damn, you know I got it. Yeah, you know I got it. Nobody got it like. Nobody got it like. Yeah. I got the juice. I got it. From a droppy in the scene, I feel lucky, yeah. Got them watching from Paris to popping, yeah. With this music was lurking, now I'm attacking. Now with the chatting, I just step up and make it happen. It's a lifestyle. Living young and restless, yeah, we quite wild. If I want it, I'ma get it talking right now. And I ain't got no regrets, it's my time now. Lights out when you see us talking moves. You don't know that's the topic. And if you talking juice, well damn you know I got it. Damn you know I got it. Nobody got it like. Yeah, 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 yeah. You know it, yeah. Summer sauce, dripping, dripping. I got the juice, yeah, yeah, yeah. I got the juice, you know. Let's go, let's go, let's go. Nobody got it like. Nobody got it like me. I'll step up on the stage, turn it in a crime scene. Some killers only. Oh yeah, staring at me and the whole team mind tripping. Juice tripping. I got the key. Vice gripping, no permission. Everything green, night vision. They can try, but can do it like Vinny. I ain't tripping, trip, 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 trip. They can try, but can do it like Vinny. Yeah.
no permission. I got it. You call my bluff for the last time. This ain't a song, it's a battle cry. No life, I see the clue between the strobe lights. I'm haunted, black face, hey, follow me around, okay, black face, hey, follow me around, okay, used to want it bad, used to want it bad, but I can't taste it, I can't help you now, okay, follow me around, okay, black face, hey, follow me around, okay, follow me around, okay, black face, hey, follow me around, okay, got too much up on my plate, now I can't think. I said woke up, take a X, and now I'm feeling this is it. Want the money, want the rest. I do purse, not no cess. They say, Darnish, why you sad? I said, I just need the thing. Red tape, got too close, I hit the city. Black face, show you everything you need till you fornicate it bad. Someone said it's sad, 'cause I used to want it bad. I know it's in my head, keep seeing you too many times, yeah. I know it's in my head, keep seeing you. I know it's in my head. Follow me around, okay, black face, hey, follow me around, okay, got too much up on my, follow me around, okay, black face, hey, follow me around, okay, got too much up on my, follow me around, okay, black face, hey, follow me around, okay, got too much up on my, follow me around, okay, black face, hey, follow me around, okay, got too much up on my, follow me around, okay, black face, hey, follow me around, okay, got too much up on my, follow me around, okay, black face, hey, follow me around, okay, got too much up on my. Yeah. Ay, push start, ay, ball so hard, ay, raise the bar, ay, turn into a star, ay, play my part, yeah, I aim too far, I do it big, I keep it large, okay, live it up, cause it's fake, better give it up, young but I feel like I've seen enough, numbers going up, better keep it up, ain't slowing down, better live it up, about too hard, ay, what, about too hard, ay, what, about too hard, ay, about too hard, yeah, I'm killing your favorite rapper with minimum effort, yeah, your corpse getting severed, the industry dry as a desert, do whatever it is that you think that you're doing, I'm doing it better, straight double use, that's my letter, don't got no snakes, only ladders, ay, they tryna figure out what's on our plate, infinity sideways, we already ate, skipping is basic, skipping is classic, stay out of trouble, now I can relate, nevertheless, again, I'm doing great, I just finished this thing, ain't no debate, you ain't my dog, you ain't my family, and sure as hell, you're not my mate, yeah, I take my place at the summit, I can't wait till we counting them hundreds, I cannot lie, I ain't rich, yeah, but when I say my time coming, it's coming, and some of y'all got ahead of me, to be honest, I wasn't even running, but very soon I'ma run it, I demand it, man, I want it, push start, ayy, ball so hard, ayy, raise the bar, ayy, turn into a star, ayy, play my part, yeah, I aim too far, I do it big, I keep it large, okay, live it up, cause it's fake, better give it up, young but I feel like I've seen enough, numbers going up, better keep it up, ain't slowing down, better live it up, about too hard, ayy, what, about too hard, ayy, what, about too hard, ayy, about too hard, ayy, they not gon' like this, don't like surprises, I cause a crisis, man I'm a scientist, with the music I spice things,
up to my liking. Man, I want nice things, nice things. That's not an AK, it's a Uzi. I pull up and shoot it to movie. I'm chasing the bag, not a coochie. Cut ties with the fake, now it's Gucci. Word of my niggas from the 021. You count 6 shots and I count 2 guns. Some people still think I rap just for fun, but soon they look up to me just like the sun. Yeah, you can come over here. Swear it's like no career. Swear you got no idea. Soon you have no career. Take a good look in the mirror. They need to know that I'm here. Don't you act like it ain't clear. Yeah, push start, ayy. Ball so hard, ayy. Raise the bar, ayy. Turn into a star, ayy. Play my part, yeah. I aim too far. I do it big. I keep it large, okay. Live it up. This is fake, better give it up. Young, but I feel like I've seen enough. Numbers going up, better keep it up. Ain't slowing down, better live it up. About too hard, ayy. What? About too hard, ayy. What? About too hard, ayy. About too hard. Don't you know I'm a bad little mama? I got moves like Madonna. Don't tell me cause I move when I'm gonna. I'm not afraid to lose, I am a prima donna. Don't you see I'm a winner, I'm a queen. I cause no scene if you work with me. Don't stop me cause I fight when I wanna. I'm not afraid to lose, I am a prima donna. Step out as a motivator. Let them know that the weight's up. That's how we know when we level up. Hey, that's how we know when we level up. Level up. All we know about is level up. We're back, ladies and gentlemen. We thank you for your patience. 100 Thieves taking on Swole Patrol. We're venturing to the Americas. It is time for us to talk about the other region competing. We do have to break them up. They were supposed to be mashed together, but we've had to separate them. It does sound like I'm describing a kindergarten. I'm describing Counter-Strike. And it continues. Henry G, Chatty B, myself, Machine. We didn't put him in naughty corners. There were no dunce hats. There was no being forced to look at a wall for half an hour and time out on recess or anything like that. But we had to do it. We all know why. We don't need to talk about that. But what we do need to talk about here, if we can smash on up this format graphic, is how things are going to work on the North American side of things. We'll bring this one up for you here. As you can see, well, guess what? There's not 3 different groups of 6 teams. There's only 1. We've got 100 Thieves, Evil Geniuses, Furious, Swole Patrol, Liquid, and MIBR to bring this one through. And they will play, same as Europe, a round-robin group between each other. That means you're all going to play 5 best-of-3s. And this time round, it's important for your seeding for the bracket stage. Now, if you come in 2nd or 1st place in your group, you will get an opportunity to play within this upper bracket final you can see here. Win that, you go straight through the grand final in a best-of-5 with 1 map advantage. If you lose that, you'll go down to where it says loser lower bracket down the bottom there. Now, within the lower bracket, that'll be where the teams who come 3rd and 4th throughout the group stage will play on off, and they will only have 1 life. You lose, you're out. You win, you continue all the way through, and you can make it to that grand final. We only lose 2 teams out of the 6 at a start in the first round. Yes, indeed. Exactly. So this one here, you're not first place through to stage 2. It's we have 4 teams who can make it through to that bracket stage, which will be our finals. And the upper and lower bracket is still the reward for consistency and for victory. While no stranger to victory, we do have a chance to actually speak to a member of 100 Thieves to get this scene set. Gratisfaction's waiting in the wings. I can see his luscious mustache and his probably the coolest lighting we've had so far. Yeah, that's actually not bad at all. What kind of bunker are you in right now? We're in one of the streaming pods at the compounds. Yeah, it looks pretty cool. I like the look of that. Nice, yeah. You guys call it a compound too, huh? Yeah. Cash App compound. I feel like their compound looks a little more high-tech than ours. We might need to get some lighting like we'll that. have to do that. Gratisfaction, thank you for taking the time to talk to us. My first question, just straight out of the gate, is, we haven't seen you since Katowice, so we got to see, of course, you guys fall in the quarterfinals to Fnatic. Not to reference the game specifically, but that was such a close loss. I think it was double overtime in the best of 3. What have you guys been up to since then to take the next step at your next competition? Just practicing, watching demos, deathmatching, everything that we can do to get ready for this. Only competition for a while, so pretty well prepared for it. Coming in against Swole Patrol, I don't think anyone will have any disagreement. They're not really a household name. They've got some very good players within them. How much work would you put into the research of Swole Patrol? I feel like they're going to be a much looser team than the likes of Liquid or EG. Is there any worry going into this best of 3? Not too much worry, but we don't really know what to expect from them just because they haven't played in a while. So
we'll just be going and focusing on what we're going to do instead of what they're going to do and try counter them. Okay, fantastic. I've got a big one here. This is a huge one, I think, in context to your team, Grat. Mental issues and the way that you guys have approached certain matches, potentially not being fired up enough, not going in with the right mindsets. That's plagued you guys in some of your more recent tournaments to start things off. Now that it's moved to online portion of Counter-Strike, are we going to see those problems crop up again? I don't think we will, no. I think the last of those problems were at Katowice. Get to talk about it, and it should be sorted now. The last of those problems is at Katowice. Well, I can't wait to see you guys realize that. Into the server today against Swole Patrol, could you give us a little bit of additional insight in your player to watch? Who do you think is going to be causing you the most grief from your opponent's side? I have no idea, I guess. Like, Cooper? Cooper. Okay, cool. Well, you're not blowing my mind with your anticipation for this one, Grat. I appreciate it. You, of course, keeping your cool head on your shoulders. But I think we'll just go ahead and call it there. Thank you very much, Grat's Faction, for the interview, keeping us on our toes. And we're ready to focus, of course, on how 100 Thieves are going to be faring. Yeah, there's not a massive amount to talk about in terms of the particular matchup, considering Swole Patrol is such an anomaly within the league. They stick out really out of the group here in total. 100 Thieves, certainly the favorites coming into it, but we know there's some reasonable and serviceable players within their ranks. A couple of Cloud9 alumni within there. You've got Zelsis as well, who was in Cloud9 for about 5 minutes. And then Freakazoid, of course, iconic in the summer run in 2015, influential in defining the entry fragger roles. There's some big names in there, but Cooper as well is the man to watch right now within Swole Patrol, And right? that makes sense, right? He is the highest rated player over there with the mats that they've played with their 5-man roster to this point, which is only 13 officials on record. All have been played within the Mountain Dew League, I believe. So, look, it's a different kettle of fish when it comes to the type of Counter-Strike that we can be expecting here. And you could just see right there on the screen some, I guess, highlights, 100 Thieves who were just in the playoffs, as Alex mentioned when we kicked off top of the show, in Katowice. So that's the contrast. Mountain Dew League as this team's only competition versus a team who was just in the playoffs of IEM Katowice 2020. That right there is the contrast for everybody at home. But it goes a little bit further than that, right? If you want to take a look here, they only have 4 maps on record, right? So you're only going to watch demos for Nuke, Vertigo, Train, and Overpass. I believe that's all that this team, who were previously known as E United, who now have no home. They're back to Swole Patrol, which is saying the Freakazoid and Cooper, obviously they're bigger boys. We have another Swole entity within our ranks, The right? Swole identity. Yes. That was a whole mess. Okay, so there was the Swole Patrol, and then there was some team, like, I forget the name, Identity something or other. They kind of merged, then they became Swole Identity. Do not confuse them with this Swole Patrol. Swole Patrol, who are in the ESL Pro League. Exactly. These shots right here are from ESL 1 New York, which was in 2019. And the only member of the team here who is no longer with them is Vanity. I believe Vanity is now over with Chaos, with Steel & Co. They've actually been able to pick up in his place Zelsis, who Henry touched on, had that very short stint with Cloud9. Yeah, which was underwhelming to say at the very least. Not one of the riflers that blew us away out of nowhere, kind of middling and didn't really step up or do anything above and beyond expectation. Yeah, and North America's got its fair share of those names that get a shot and then can disappear once again back into obscurity as I return to my central spot. I keep being over here. You like to gravitate towards us. Yes, yeah. I just feel so far away. I can barely see you. We do actually have a chance to see Cooper, though, because he is joining us now in the studio on our magical screen. And who, of course, Swole Patrol whip out the vests. Of course they do. Hey, Cooper, can you hear us? Yeah, I can hear you. Fantastic. So I was hoping you could kind of fill us in on some of the blanks we have right now regarding what you guys have been up to. We said we have lesser information. Why don't you throw that information at us? What has you and your squad been doing in the preparation for, I mean, a huge tournament such as ESL Pro League Season 11? We just started throwing in extra server time, more scrims, and we've been playing MDL matches, so we're still been competing, you know, but like nothing obviously on this level, but we've just been trying our best to play as much as we can. What kind of play style can we assume to see from Swole Patrol coming in here? Well, how would you define the kind of approach to the game your team has right now? I mean, we've been working on playing like the best we can. We obviously don't want to just run at teams and hope that we can just out-aim them. So, I mean, obviously we're gonna try to like adapt the best style that we can that works for us. Hopefully we have some good strategies to show you guys, you know, and we're not just running around looking stupid. Sure. What about names on the tip of your tongue? Who do you believe is going to be hitting hard against the boys from 100 Thieves today? Who should we be keeping our eye on? Like on our team?
Yeah. I mean, hopefully we all do great. I don't know anyone in particular. Like, I think honestly all of us have a chance to play well, so we'll see. All right, so look, you obviously play with your brother Freakazoid. That is must be quite the experience, right? Everybody remember Freakazoid from the Cloud9 days. Very loud, very boisterous, kind of an individual. What is it like being, first of all, playing with your brother? Do things get heated? Yeah. Yeah, they do. So give us a bit more about that. Say that again? I didn't. Can you give us a bit more details on that? About like you guys always had a bit of a relationship where it is like that. You yelling at each other, or is it just in Counter-Strike? Yeah, more than just Counter-Strike. It's always been like that. Okay. But it's good. I mean, we're competitive, and like, better believe if you mess up, you're gonna be held accountable, I guess. Well, which one of you can bench press more? I can. Okay, well there you go. I think that settles it right there, mate. That's probably the end of the conversation. All right, well, we got the answer we really needed. Thank you very much, Cooper. We're looking forward to seeing you guys in the server. Yeah, thank you. All right. It can be difficult to get the same level of interviews we get out of people who have English as a second language. I mean, I don't know how Jerry and Boomich are showing up to English-speaking interviewees. They didn't give us the best answers there. They're holding their cards close to their chest, I suppose. I suppose. When I wanted to ask about the play style, I wanted to see like whether they've been running set pieces, they keep it a little looser. He really didn't give me anything to work with there. Doesn't want 100 Thieves to know either. Yeah, I guess so. Wow, 100 Thieves didn't want us to know anything either. Well, Grat, look, here's the thing. If Gomez, I know you're watching, if don't give us Grat anymore for interviews. Why don't is he, give us to him. Just because he's a pretty face. We give Chris. If Gomez, if Grat's the only one available, you come do the interview instead, all right, mate? We'll talk to you. We'll get a few more answers out of you instead. So I'm going to message you on WhatsApp after this. We need to work this out for next time. I don't want to have any of that nonsense. Yeah, the Kiwis don't seem to be holding their own out there too much. Well, yeah, he's the face as well of New Zealand Counter-Strike Gratisfaction. You know, he's got to get up there. I'll give him a few pointers. I'll send him some messages in the DM. We'll work it out. It'll be better next time. I like that. We'll refine. We'll improve as we always do. Maps could prove an insightful step. Let's go ahead and start that party with a Swole Patrol ban on Mirage. Now, you heard me say before that Swole Patrol on record only have 4 maps played. I expect they're probably going to go towards one of those. Train here could be a bit of a pick. It's a map that 100 Thieves, they are happy to play it, not necessarily a go-to for the Thieves by any means. So what is positive for the Australian side is they get to start on that CT side right there of Train. That's a good way to kick off the series. I think they'll probably pick Vertigo. It's a map that 100 Thieves have been going into a lot recently. It's a map that they're trying to put up towards the top of their map pool. A lot of teams are these days, right? Since the removal of cash. And we haven't spoken a lot about 100 Thieves and their approach to the game, but they're a team who's built on fundamentals, right? We know that JKS can be a star player. We know that, you know, individuals like Jacob can have their moments, but they're built on fundamentals, and Vertigo is a map where, because it is new, if you've done more homework, if you've been a little bit nerdier in the server, you get your dry runs down, your protocols, you're going to have an advantage. And at this level of play, 100 Thieves are the clear favorites here, right? There should be no doubt about this. If they are losing maps right here, it goes back to what I asked Gratisfaction about. It's those mental issues, and they've come back to haunt them once more. They've got no business losing this best of 3. This should be a 2-0 of 100 Thieves on paper. I guess the only caveat to that would be the fact they don't know what they're up against. But as Gratisfaction said, they shouldn't even be focused on that. It's that level of matchup where you don't really have to watch your opponent's demos. They should be above and beyond and knocking them out of the server here. Yeah, that's certainly the sentiment, and we are going to be preparing ourselves for this best of 3. Vertigo second. I'm excited to see what 100 Thieves have got in store for us there. But before we get there, why don't we go ahead and educate ourselves with a pro tip. Hey Future Pros! Today I enlisted the help of Chad Sponge Birchall to bring you all this Train one-man execute to take Ivy. To do this mini execute, you will need a smoke, flash, and a molly. First, you will use your flash to stop any aggression from the CT side. Then hop onto this railing and jump over to the other side. This will make you much harder to hit when crossing. Once across, wedge yourself into this corner. Line up your smoke as shown and run a few steps and throw. After, hop up onto this railing, line your Molotov up with this light, then throw the molly. And just like that, you should be able to take complete control of Ivy in a very safe manner. Let us know how it works and good luck. Bit
outdated, that one. And the check's lost in the mail somewhere, because I did that with Rush about 2 It years ago. still applies, I think. We can still let it fly. Yeah, look, it works still. Yeah. It all still Still works. functional. It's still a one-man take of Ivy if you want to deny any information for the CTs. Sure. But why is it outdated, Chad? Just because, I can't even remember when I did that with Rush. I think it was when I was still living here in Cologne. I would have come in and we made the video. I almost remember it. That's how weird my memory is. I can't even remember like my mother's birthday, but I remember the day that you and Rush set aside to do train pro tips. Really? Yeah. Oh dear. I don't know. I don't think I was doing anything in particular, but Counter-Strike, it does continue. 100 Thieves and Swole Patrol. They're from Murica, and we do get to see Coach Kassad and Coach A2Z. That's a name you may recognize. Source days, Henry. That is a throwback from a while ago, isn't it? I had no idea. So that's an exciting factor coming into this one. You can see Swole Patrol not quite up there in the top 10 of 100 Thieves, but like higher up than I thought to be. And to be honest with you, 36 are in the top 40. 4 maps to their name in the last 3 months. I'm not really thinking too hopeful for them. One of the biggest issues for Swole Patrol is the fact that over there within North America, you have 3 household names in the sense of 100 Thieves, EG, and Liquid, all of which are basically just invited to all the big tournaments around the world because of their stature, right? Obviously, 100 Thieves compete in North America, but they're considered an Australian team. They get the invites from that region. You've got EG and Liquid, who are the best 2 teams clearly from North America. They're going to get all those invites. So for E United, they don't even get a chance to compete against these names regularly enough because of the way that things have kind of trickled on down over the last few years. In these qualifiers for DreamHack Opens or for those type of events, they're playing against the Genjis, the Complexities, those names of the world, right? So right now, we're talking about a team who only have official maps in the Mountain Dew League, having to jump into the Pro League and compete against some of the world's absolute best here. This should not be easy at all. And if they get 10 rounds... Total? Over the series? No, 10 rounds. Look, 10 rounds on a map, right? Yeah. They should be able to compete. It's definitely not like us jumping in a server and trying to go up against 100 Thieves. These guys should be able to compete to a level of making it. I don't want to say close. I'm not going to say like a 16-14 overtime game. But then they a should competitive be game. Yeah, if they find an opening pick, they should be able to close those rounds out, right? This isn't a team of people who haven't played Counter-Strike before. This is a team of players who have all had moments, or have all potentially had moments in the sun, and it hasn't worked on out, right? Zelsus, a name, Cloud9, didn't work out. Freakazoid, he was on Cloud9 when they actually had a really good run, right? He was part of the team when they were looking legit. The summer dream run of 2015. Exactly, and once again, as Alex pointed out, the vests are out. Yes. What do you guys call? It's vests in the UK. Vests or tank tops. Yeah, tank tops, I think, is the most... We call them a singlet in Australia. Okay, singlet works as well. We called it out at school and PE class. Singlets? Yeah, and your plimsolls? Plimsolls on, Don't forget your course. plimsolls. Yes, Those exactly. It's a flat, black, cheap shoe that you would wear for gym class. With no laces usually, no laces, kind of slip it elastic. What did you wear normally at school for shoes? Just like a fancy, bulky, chunky Clark's leather shoes. Oh. We got to wear trainers to school. We had a uniform. And I wore navy shorts and a white polo. So you did have a uniform, but it was like But yeah, it wasn't like American school where you get to wear whatever you want every day. But it was just that you got to wear your shoes. Yeah, and you could wear whatever shoes you want. I had zebra shoes. Zebra shoes? They were pretty cool. Do they still exist? No. Zebra shoes, No, dead they now. don't. Well, do you know what I got really angry about yesterday? I haven't really shared this with anyone. Here we go. I saw someone getting really excited that like they were making adult light-up shoes, like it was a new concept. But I had them when I was like 6 years old. Me too. They were pretty hype when I was 6. It's every not like step you took. this isn't like Kanye West's brand new invention. This isn't hype beast or street. This Rehashing is things for just children. something children used to have. But the but now RGB adults technology can wear has them. come along. Yeah, you got Philips Hue Bigger in your shoes, shoes, just bigger walking lights. around. Vâng, và xin chào các bạn đã quay trở lại với giải thi đấu ESL Pro League. Và ngày hôm nay thì mình, Caster Trọng Linh cũng như Caster Fuji sẽ đem đến cho các bạn trận thi đấu đầu tiên của bảng ở khu vực Bắc Mỹ. Đây tôi không biết là bảng C, bảng D nữa. Theo chính thức thì nó là bảng C. Nhưng mà nhiều người thì vẫn gọi là bảng D, nhưng mà thực ra chúng ta đã chia ra 2 khu vực rồi. Và ngay bây giờ đây chúng ta sẽ chuyển về màn hình in game thôi. Map thi đấu đầu tiên là map thi đấu được train, được pick về các thành viên của bên phía team Soul Patrol. Nhưng lợi thế đang dành cho các thành viên bên phía 100 Thieves trong round trio pistol rồi. Gratisfaction với headshot là một người bây giờ thì muốn tràn thẳng ra khu vực bonsai A. 3 player của bên phía team 100 Thieves đã yếu máu, nhưng Gratisfaction có cho mình mạng thứ hai. Và bây giờ thì Zelsis bắn yếu đi một người, nhưng Lias có double kill. Và
đó là một round thi đấu pistol hoàn hảo dành cho các thành viên bên phía 100 Thieves. 100 Thieves đã có mình pistol round thành công rồi. Một tình huống bắn quá tốt đến từ 100 Thieves. Có thể thấy là đội hình của Swell Patrol là một đội hình được lấy từ team United. Ngoại trừ vị trí của anh chàng đó là vị trí của Frikazoy nữa. Frikazoy. Ngày xưa thì chúng ta đều biết rằng Cooper, Frikazoy là hai anh em rồi. Tuy nhiên thì tính ra thì cả hai player này cũng có một khoảng thời gian ngắn chơi trong đội hình của Swell Patrol mà cũng có một vài cái drama nho nhỏ giữa hai anh em này. Tuy nhiên cái đấy thì như cũng chỉ là hiểu lầm nên nếu không nhớ nhầm thì tôi không đào sâu về cái drama này lắm. Ngay bây giờ đây quay trở lại round thi đấu này, Funico đến Swell Patrol và hãy nhìn vào quả nết dành cho JKSD đang bách về luôn rồi, tràn khu vực cao B nhanh. Nhưng bây giờ thì Jacob cũng đã bách về và JKS có cho mình 3 mạng cực kỳ dễ dàng. Đã có người móc sau và Azure kết thúc được Frikazoy đem về round thắng thứ 2 dành cho các thành viên bên phía team 100 Thieves. Rất nhanh chóng hai round thi đấu đầu tiên. Chính xác. Mà mặc dù đây là map pick của Swell Patrol nhưng hai round thi đấu vừa qua thì họ không có tiền để có thể mua cho mình bất cứ khẩu súng nào cả. 2-0 khá là dễ dàng dành cho 100 Thieves. 100 Thieves ở trong những giải thi đấu gần đây thì chúng ta đã thấy rằng năm trước là một năm khá là thành công với các thành viên bên phía 100 Thieves, trừ cái khoảng thời gian mà Gatling Section bị vấn đề visa và không thể tham gia vài giải đấu cùng team ra. Ngoại trừ đó thì hai major 100 Thieves cũng thể hiện có thể nói rằng cực kỳ xuất sắc. Một lần thì vào đến tứ kết, một lần thì vào đến vòng 8 đội. Và bây giờ thì các thành viên bên phía 100 Thieves tôi mong rằng có thể nối dài những thành công đấy. 1 đổi 1 đến từ cả hai team mà thôi. Và bây giờ thì bên phía team Swell Patrol có vẻ như lại một lần nữa là tactic đánh nhanh. 3 round thi đấu đầu tiên từ đấy Swell Patrol đều đi duyên rất nhanh chóng. Bây giờ thì họ đã vào được khu vực IV rồi. Cooper hạ gục được Lias, trong đó người ở ladder đã lộ nhưng Jacob chỉ sấy được một người mà thôi. Trong bom xe hiện tại không còn bất kỳ một ai cả. JKS đang là người giữ lại ở khu vực connector. Và bây giờ thì làm thế nào để ngăn chặn yếu đặt bom này đây? Nhưng quả đét cũng như là tình huống spam đến từ vị trí của JKS rất ảo diệu và bom chưa được đặt thành công đâu. Và hãy nhìn vào cái vị trí của Azure đi. Azure đã bỏ trườn trong quả smoke này rồi và Zelsit không biết điều này. Middle còn người và liệu Azure có mạng không? Đó là mạng tiếp theo từ Frikazoy. Tình huống đưa về đó là 1v2 thôi. JKS sẽ làm thế nào đây? Round thi đấu trước JKS đã lộ và đây là mạng tiếp theo dành cho cái Frikazoy. Triple kill dành cho anh chàng này. Round thi đấu diễn ra với tốc độ có thể nói rằng khá là nhanh. Tuy nhiên thì bây giờ bên phía 100 Thieves sẽ có cho mình một khẩu AWP. Và chúng ta đã được biết rằng Gratisfaction là một mẫu upper tay to đến như thế nào rồi. Chính xác. Thật sự thì tôi đánh giá rất cao vị trí của Gratisfaction trong đội hình 100 Thieves. Tuy nhiên thì nhiều lúc Gratisfaction bắn có thể nói rằng với phong cách nó hơi điên mà nó cũng hơi lì. Và điều đó thỉnh thoảng cũng khiến cho Gratisfaction chính anh phải gặp khó và cả team của anh cũng phải gặp bất lợi nữa. Round thi đấu trước vị trí của Frikazoy đã có mình 4 frag rồi. Zelsit, Foot cùng với đó vị trí của Maki có vẻ chưa có mình mạng nào. Tình huống này Azure sẽ có một tiếng đẩy mid thôi. Info là rất nhiều dành bên phía 100 Thieves. Và liệu rằng vị trí anh chàng Azure có bị phát hiện hay không đây? Chủ động kê đẩy lại mà thôi. Khi chúng ta nhìn thấy rằng đã có tình huống kẹp chéo đến từ Gratisfaction rồi. Nếu như có động tĩnh thì Gratisfaction sẽ là người bắn trước. Nhưng bây giờ thì với việc không có được ladder có vẻ như là 100 Thieves vẫn đang muốn lùi về. Swell Patrol một đội hình giữ chậm lại trong round thi đấu này rồi. Có vẻ như các thành viên bên phía team Swell Patrol cũng biết được rằng đối phương không có quá nhiều bom ở trong round thi đấu này. Họ sẽ chủ động đợi khoảng thời gian muộn và sẽ đánh vào mà thôi. Đang cố gắng chiếm lại khu vực IV đến từ vị trí của Foot. Tuy nhiên thì người giữ IV đang là cái tên Lias, một mẫu player có thể nói rằng luôn luôn bắn rất chắc những cái vị trí của mình. Bây giờ thì bom side B đang là sự xuất hiện của JKS cũng như là cả vị trí của Jacob nữa. Và bây giờ thì Swell Patrol liệu có muốn đục vào hay không đây? Foot vẫn đang chưa di chuyển về cùng với những người đồng đội của mình. Nhưng các thành viên bên phía 100 Thieves cần phải bắn cực kỳ tốt khi họ không còn bom nữa rồi. Chính xác, vào đây tình huống vào bom side B, những ngày thức JKS làm đôi mạng và đó là cái triple kill dành cho cái tên JKS. Và có thể thấy rằng bên phía team 100 Thieves họ vẫn đang là người đánh giá cao hơn ở trong map thi đấu trên này. Chính xác hơn là cái kèo thi đấu BO3 này luôn. 100 Thieves chưa bao giờ là một team yếu ở city side của tất cả các map thi đấu cả. Có thể map thi đấu trên này không phải là một map quá mạnh cho các thành viên bên phía 100 Thieves. Tuy nhiên thì city side map thi đấu trên 100 Thieves thật sự phải gọi là cực kỳ bá đạo luôn. Và bây giờ thì các thành viên bên phía team Swell Patrol quyết định tràn vào chay trong vùng bom side B. Và chúng ta nhìn thấy rằng chỉ một khẩu UMP 45 thôi, cộng thêm 1.800 tiền nhỉ, với 3 mạng, xong lại còn được thêm khẩu SG53 nữa. Khá là giàu đến từ vị trí của bên phía 100 Thieves. Bây giờ đi shopping thôi. Bom rơi ở đây là quá khó dành cho cái tên cuối cùng, Foot bên phía team Swell Patrol. Và đó sẽ là round thắng thứ 3 dành cho bên phía team 100 Thieves. Fujin nhìn lượng súng của 100 Thieves kìa. Nhìn đi. Ông cứ nhìn đi. Nhìn rồi bạn ơi. 3 khẩu SG, 1 khẩu AK. Khó quá. Đúng là Swell Patrol vừa rồi đóng vai shipper thân thiện thì phải. Shipper quá thân thiện còn gì nữa. Chúng ta thấy là bom mìn rất nhiều.
Nhưng mà tình huống đó thì dây két hình như không bị mù thì phải. 3 khẩu SG bên phía City Side và đây mới chỉ là round thứ 5 ạ. Vâng. Rất nhiều súng ống dành cho các thành viên bên phía 100 Thieves và những khẩu súng có ngắm thì 100 Thieves luôn luôn tận dụng tối đa cái sức mạnh của nó. Các thành viên của bên phía team Sun Patrol. Round thi đấu này tiếp tục là một round thi đấu eco mà thôi. Foot, người đã duy nhất đã xếp cho mình được round khẩu SG ở trong round thi đấu trước. Liệu khẩu SG này có thể đem lại điều gì cho các thành viên bên phía team Sun Patrol hay không đây? Vẫn đang cố gắng di chuyển ở khu vực IV. Tuy nhiên lần này bên phía team 100 Thieves đã có cho mình rất nhiều bom rồi. Và người yếu bom đang là các thành viên bên phía team Sun Patrol. Và có vẻ như các thành viên bên phía team Super Patrol, ngoại trừ vị trí của hai anh em nhà Abadi ra thì chưa có ai muốn chơi game cả. Cooper, Frekazoy đang là hai người có mạng mà thôi. Và với tình huống này, Foot có mình mạng đầu tiên rồi. Đó bị vị trí bên phía team 100 Thieves họ mất đi cho mình IV. Azure sai tham mình nhưng chưa phải nằm xuống đến từ cái tên Azure. Bây giờ thì bên phía team Sun Patrol nhặt lại được thêm một khẩu SG rồi, liệu Jacob có phải nằm hay không đây? Đúng là như vậy rồi nhưng JKS đã đổi được mạng của Foot. Tiếp tục Gratisfaction có cho mình mạng Frekazoy, biết được một người ở khu vực middle rồi. Azure hạ gục được Zelsis và chắc chắn rồi khẩu ốc của Gratisfaction không biết bắn trượt đầu. Triple kill dành cho vị trí của Gratisfaction. 4-1 đấy là các thành viên của bên phía team 100 Thieves. Góc thi đấu đấy chúng ta thấy là Gratisfaction đứng giữa đường, chỉ là sau một cái tủ điện mà thôi. Nhưng mà vẫn có thể vừa kê được mid và vừa kê lại khu IV. Triple kill dành cho vị trí của Gratisfaction. Bắn có biết trượt đâu. Đúng rồi. Vâng, Gratisfaction và Liat. Thần đèn. Tính ra thì khoảng thời gian mà hai player này gia nhập vào đội hình của 100 Thieves hay trước đến chúng ta còn biết đến là cái tên Renegade cũng khá là lâu rồi. Sau kỳ Face London Major. Và từ lúc hai player này vào tôi cực kỳ thích các thành viên 100 Thieves. Và bây giờ thì round thi đấu này bên phía Sun Patrol rất yếu máu rồi. Quả nết trả ra có vẻ như là trượt. Làm thế nào để di chuyển vào đây? Zelsis headshot đi được Azure. Round thi đấu diễn ra với tốc độ rất nhanh chóng. Và lần này thì Gratisfaction bắn trượt rồi nhưng Jacob và JKS biết được quả C4 ở đâu. JKS và một smoke chết đi từ vị trí của Zelsis. Phi nhanh với chúng tôi nhưng Cooper vẫn còn điều gì đó muốn nói ở đây. JKS đã có cho mình 2 mạng rồi nhưng liệu anh có thể vượt qua được Cooper hay không? Cooper đánh giá là một player bắn online rất ghê và đúng như vậy rồi. Một tiếng headshot dành cho vị trí của Cooper và round thắng thứ 2 dành cho bên phía team Super Patrol. Không cần bật tâm luôn đến từ vị trí của Cooper trong frag cuối cùng. Và nên nhớ một điều là Super Patrol họ đang đánh mỗi người mỗi nhà. Không có bút cao gì ở đây cả. Tính ra ấy. Thấy mấy round này Sun Patrol bắn kiểu toàn chưa được 20 giây đã vào bom. Chưa đến 1 phút 30 giây đã vào thẳng vào trong bom cơ. Toàn là lối bắn có thể nói rằng cực kỳ nhanh đến các thành viên của bên phía team Sun Patrol. Không biết rằng các thành viên của bên phía team Sun Patrol sẽ thể hiện như thế nào trong round tiếp theo đây. Nếu mà chỉ biết đánh nhanh mỗi không thì đúng rồi. Tôi nghĩ rằng không có cửa trong giải thi đấu lần này đâu. Nhưng Marke và Hạ cũng đi được Aza rồi. Lợi thế người một lần nữa lại thuộc về các thành viên của bên phía team Sun Patrol. Gratisfaction vẫn có ốp ở trong round thi đấu này. Tuy nhiên đây là một round thi đấu yếu bom dành cho bên phía team 100 Thieves nha. Và bây giờ thì JKS chỉ đổi được 1 mạng mà thôi. Các thành viên của bên phía team 100 Thieves có vẻ như sẽ để thua ở trong round thi đấu này. Nhưng Marke vừa phải nằm xuống dưới tay của Jacob rồi. 3v3. Và bây giờ thì bên phía 100 Thieves họ không có kit. Có lẽ nên là một quyết định xếp súng để các thành viên bên phía 100 Thieves thì hơn. 3-4 là tỷ số hiện tại dành cho các thành viên bên phía team Super Patrol. Và có thể thấy rằng họ chỉ còn cách các thành viên bên phía team 100 Thieves là một round thi đấu nữa mà thôi. Và round thi đấu sau sẽ là một round thi đấu mà vị trí của Azure cùng với JKS hết tiền rồi. Với việc xếp được 3 khẩu súng như thế này thì không biết có định mua luôn dành cho các thành viên bên phía team 100 Thieves hay không. Có thể thấy rằng Sun Patrol đang thi đấu với một phong cách khá là bất ngờ. Cứ phi mà thôi, đúng một phong cách hợp với cái giải thi đấu online như thế này. Chứ đây mà là online thì tôi nghĩ rằng hơi toang. Chính xác. Nhưng mà nếu mà phong cách đó hợp với trận thi đấu này thì họ chắc chắn vẫn sẽ dùng. Vì chúng ta thấy từ nãy đến giờ các thành viên phía team Soho cho họ toàn phi thôi. Bây giờ thì bên phía team 100 Thieves có vẻ như sẽ là một round thi đấu full buy luôn với việc xếp lại cho mình được 3 khẩu súng ở round thi đấu trước. JKS đổi sang cho mình một khẩu UMP 45 rồi, 11 frag đến từ vị trí của JKS sau 7 round thi đấu. Con số có thể nói rằng khá là kinh khủng. JKS cũng là một trong ngôi sao trong đội hình của bên phía team 100 Thieves. Nếu như JKS thể hiện tốt thì các thành viên bên phía team 100 Thieves khả năng rất cao là họ sẽ có được một trận thi đấu có thể nói rằng mỹ mãn mà thôi. Bây giờ thì bên phía team Sun Patrol có vẻ như họ sẽ quyết định đánh chậm rồi. Không biết rằng liệu có đọc được lượng tiền ở các thành viên 100 Thieves hay không đây. Một round thi đấu fork buy luôn nha. Và nếu như không cẩn thận thì Sun Patrol có thể ngã ngựa trong round thi đấu này.
Và bây giờ với một quả flash đến từ vị trí của Foot đứng chặn block luôn, và đó là một mạng double kill dành cho tên Zeket. Và lần này thì Gratification về bom CD backup kịp thời của đồng đội mình rồi. Bom đang rơi làm thế nào đây đến từ các team bên phía team Super Barton. Không thể phi được bom CD đâu trong lần này. Lại là cái tên JKS một lần nữa. Cầm UMP thì sẽ chặn được, cầm M4 thì không. Tuy nhiên bây giờ các thành viên của bên phía team Super Patrol, Fujin có thấy không? Lúc nào cũng đánh nhanh nhá. Chỉ đánh nhanh thôi. Mà lại còn vừa rồi là còn phi qua smoke, búp một flash xong phi qua smoke ạ. Nhưng vấn đề đây là quả smart, quả flash sâu. Và từ nãy giờ thấy rằng Super Patrol không bao giờ chơi theo cái kiểu chiếm map nhá. Không bao giờ chơi theo kiểu default thôi, chỉ chiêu theo cái kiểu là chiếm được một vị trí sau đó phi thẳng vào luôn, cùng lắm thì kiểu phi từ 2 đường vào. Nói chung là từ nãy đến giờ thì các team bên phía team Super Patrol cái tactic của họ không phải là quá nhiều, chính xác hơn là không có. Ngoài gì cả dô phi. Vâng, nhưng bây giờ thì Cooper bắt đi được vị trí của Aza rồi. Và bỏ trườn. Các thành viên của bên phía Under Tips thì họ không có ai kê lại cả, khi mà họ cũng biết rằng bom rơi ở khu vực bom site B rồi. Bỏ hoàn toàn khu vực bom site A thôi. Rồi Aza chết hơi oan một chút. Tuy nhiên thì bây giờ bên phía team Super Patrol chắc chắn là họ sẽ để thua trong round thi đấu này, và khả năng cao hai player sẽ đi xếp súng. Tỷ số sẽ là 5-3 dành cho các thành viên của bên phía team Under Tips. Cứ những round thi đấu mà bên phía team Under Tips chuẩn bị đang là yếu tiền rồi thì ngay lập tức là Super Patrol họ ship súng đến luôn. Rất là cẩn thận đến từ cái tên Super Patrol. Lại 2 SG một AK Đúng này. rồi. Toàn là có SG ạ. Thích thật, đang bắn UMP để lên SG bắn. Lại còn bắn ở bên phía City Side cầm SG cho nó cẩn thận. Cứ phi vào mà tôi phi qua smoke luôn cho nó cẩn thận chứ. Không biết là các thành viên bên phía Super Patrol họ đang đánh cái kiểu gì nữa. Thật ra thì bên phía team Super Patrol nhá cũng có những player có thể nói là rất kinh nghiệm, như khi là Frikazoy. Frikazoy cũng đã có cho mình một khoảng thời gian thi đấu cùng Cloud9, nếu như các bạn còn nhớ vào khoảng cuối năm 2015. Khi mà Frikazoy có thể nói rằng đấy là thời kỳ đỉnh cao nhất của Cloud9 với cái tên Frikazoy này, Nothing, Shroud, Skadoodle và một người nữa là ai ấy nhỉ? Thì tôi đến tập này tôi lại quên mất rồi. Nói chung là tôi chỉ nhớ được 4 player thôi, nhưng đó là khoảng thời gian đỉnh cao của các thành viên bên phía team Cloud9. Và vị trí của Zelsit cũng từng là một player bên phía team Cloud9 mà. Tuy nhiên cái thời đấy thì không phải thời đỉnh cao nữa. Thời đấy thời hơi thọt của Cloud9 rồi. Không phải hơi thọt mà cực kỳ thọt. À mà thực ra nói đến cái thời đỉnh cao của Cloud9 chúng ta phải nhắc đến E-League Major Atlanta hay Boston nhỉ? Boston đúng không? 2018. Hình như là Boston, tôi không nhớ nữa, khi mà Cloud9 là nhà vô địch. Và bây giờ là một round thi đấu các thành bên phía team Super Patrol. Vị trí của Zelsit cùng với Foot là hai người giữ lại được súng thành công, và Grouper đã tự bay cho mình một khẩu SG53 thành công rồi. Và liệu rằng bên phía team Super Patrol họ muốn phi vào trong bom xe nữa hay không đây? Các thành viên của bên phía team Super Patrol nên nhớ rằng đây là một round thi đấu mua luôn nha. 2 khẩu SG, Maki chỉ là một khẩu Deagle mà thôi. Tuy nhiên Aza đang là người ép mid ở đây rồi, vẫn để cho cái tên JKS là người solo ở khu vực bom site B. Và bây giờ thì Foot một pha bắn scout chiến thắng được khẩu ốp của Gratification. Có thể thấy rằng bắn tay vẫn là rất to đến các thành viên bên phía team Super Patrol. Nhưng bây giờ thì Liat cần phải tẩu tán khẩu AWP này đi, đã làm được rồi. Lợi thế hơn người đang thuộc về dành cho các thành viên bên phía team Super Patrol, và với lượng súng này tôi nghĩ rằng họ có thể làm được nha. Và 100 Tips họ đang làm gì đây? Bỏ hoàn toàn khu vực bom site B đến các thành viên bên phía team 100 Tips. Chiến thuật gì thế này? Vâng, đánh lô luôn à? Rất bất ngờ đến các thành viên bên phía team 100 Tips, và thôi xong rồi, Super Patrol đang di chuyển vào trong khu vực bom site B. Và có lẽ đây sẽ một round thắng dành cho Super Patrol mà thôi. Và sai tạm mình đến từ JKS nhưng đã phát hiện Frikazoy. Frikazoy nằm xuống đưa tiếng về là 4v4 thôi, lửa sẽ được trả vào thôi. Vẫn có thể làm được đến từ bên phía team 100 Tips. Và liệu rằng còn một người trong bom xanh đó là bắn lỗi đến từ vị trí ngày chàng Zelsit. Vị trí JKS sẽ lùi về đợi những đồng đội mình bách về trong bom site B. Nhưng bây giờ thì bên phía team Super Patrol có thể di chuyển vào bom site A được, nhưng có vẻ như họ không biết rằng khu vực ladder đã clear rồi. Bây giờ thì bắt buộc sẽ vào bom site B mà thôi. Aza bắn lỗi, Liat có cho mình double kill, và đó là triple kill dành cho vị trí của Liat. 6-3 đến từ 100 Tips, và một pha bách về có thể nói rằng kịp thời dành cho JKS. Thực ra cũng là hơi muộn. Đúng rồi. Nhưng vấn đề là hai player bên phía team Super Patrol vừa rồi lại bắn lỗi nữa. Và đó là một tình huống Harry Potter và khẩu AK. Bắn rất tốt đến từ cái vị trí của anh chàng Lias. 6-3, tưởng chừng một tình huống đánh lô khu bom xe A thì vẫn để thua, nhưng mà tip bách về đến từ anh chàng JKS vẫn đem về lợi thế dành cho bên phía tip và giúp họ đem về round thứ 6 dành cho mình. Bây giờ thì Super Patrol bắt buộc phải full eco rồi. Lượng loss bonus của các thành viên bên phía team Super Patrol vẫn chưa phải là quá cao nha. Hiện tại thì nó mới chỉ ở mức 2 thôi, là cộng 1009. Các thành viên của bên phía team
100 Thieves có vẻ như lại một lần nữa muốn chiếm mid rồi, nhưng liệu có biết vị trí của Frikazoy hay không đây? Đẩy qua luôn. Sấy hơi loạn đến từ Jacob nhưng không sao cả. Các thành viên của bên phía team 100 Thieves vẫn đang là những người có cho mình lợi thế. Nhưng vấn đề là khẩu SG này rơi vào tay của Cooper nha. Nãy giờ chúng ta cũng đã được chứng kiến khả năng bắn SG của Cooper rồi đúng không? Chính xác. Cooper và vị trí của Frikazoy đang là hai player tôi đánh giá là tốt nhất trong đội hình các thành viên bên phía Super Watchon. Nhưng trong round thi đấu này thì lợi thế vẫn đang thuộc về các thành viên bên phía team 100 Thieves. Thực ra thì Cooper cũng là một player có thể nói rằng khá là tài năng. Nhưng mà chúng ta cũng chỉ được xem anh ở những cái giải thi đấu tầm tier 4 năm thôi. Đúng rồi. Những giải thi đấu online là chính, chứ đến online thì chúng ta cũng không biết được các player này sẽ thể hiện như thế nào. Đâu xa đâu, ở ESL season 10 thì các thành viên bên phía team Super Watchon họ dừng lại ở vị trí thứ 13. Nói chung là cũng xa đấy. Bây giờ thì bên phía team 100 Thieves phát hiện ra một người ở IV rồi. Khẩu SG không giáp đi đâu và liệu có làm được gì hay không đây? Có vẻ như lại lộ nòng súng lần nữa đúng không? Chính xác, như lần này thì Cooper không bỏ vào nữa. Cooper hạ cũng Liat. Gratification làm với cái double kill cho mình. Và bom đang rơi. Zelsit một khẩu Glock trên tay. Chắc chắn rồi, round thắng thứ 7 dành cho bên phía team 100 Thieves. Rất dễ dàng. Và bây giờ thì bên phía team Sun Patrol, Zelsit định làm gì nữa đây? Cố gắng câu thời gian nữa. Bắn yếu đi vị trí của Aza này. Bắn đinh luôn cho nó cẩn thận. Và bây giờ thì vẫn đổi lại được một mạng của Aza. Khá là ảo nha. 7-3 rồi cho các thành viên bên phía 100 Thieves. Vừa rồi tôi nghĩ rằng là 100 Thieves cũng không việc gì phải cụp đến như vậy. Họ biết là có bom rơi mà. Đúng thà rồi. để cho đối phương hết thời gian không được cộng tiền còn hơn là Aza phải đẩy vào cụp đến như thế. Và có thể thấy rằng đây vẫn là một round thắng dành về phía team 100 Thieves thôi. Nhưng mà sau đó thì Super Patrol sẽ có mình một round thi đấu full 3. Nhưng nên nhớ một điều, 100 Thieves đang dẫn trước là 4 round thi đấu. Một round thi đấu full buy dành cho các thành viên của Sun Patrol. Gratification thì đã có AWP rồi. Và bây giờ thì bên phía team Sun Patrol có đánh chậm hay không đây? Có vẻ như lần này sẽ là đánh chậm đến cho các thành viên bên phía team Sun Patrol rồi. Tôi vẫn đang thắc mắc là không biết Super Patrol đánh chậm như thế nào. Đây thì bây giờ chúng ta sẽ được xem. Từ nãy đến giờ chưa được xem đánh chậm rồi. Đây mong là lần đầu tiên chúng ta được xem Sun Patrol đánh chậm. Zelsit đang là người giữ ở trên khu vực bom site B. Trong đó là 3 player còn lại bên phía team Sun Patrol đang di chuyển vào từ IV rồi. Lias sẽ là người giữ lại ở đây, nhìn thấy một điều gì đó ngay lập tức trả smoke ra đến từ cái tên Lias. 3 player bên phía team Sun Patrol đang di chuyển ở đây nha. Và liệu có gọi thêm người backup về hay không? Smoke flash được trả ra, Lias lại một lần nữa chết chay ở khu vực IV rồi. Và bây giờ thì Marky có cho mình double kill, Frikazoy kết thúc thì được Aza. Lợi thế hơn người cực kỳ lớn và Gratification tôi nghĩ rằng nên đi xếp súng thì hơn. Khi mà có một spot smoke được trả ra đến các thành viên bên phía team Sun Patrol rồi. Tỷ số chắc chắn sẽ là 4-7. Và Gratification bắn phản xạ rất nhanh. Đúng là cái tên Gratification. Và bên phía team 100 Thieves họ sẽ để thua round thi đấu này, xếp xuống thành công đến từ vị trí Gratification và dây két. Nhưng trong round thi đấu sau, lượng tiền của họ drop lại cho những người đồng đội mình vẫn sẽ là đủ thôi. Lias ngày hôm nay bắn hơi thọt. Không biết rằng Lias đang gặp vấn đề gì nữa. Lias KDA của anh chàng là 625. Có một tình huống triple kill khu vực bom site B thôi. Nhưng mà những lần mà Lias canh IV chúng ta đều thấy rằng toàn thủ. Khá là khó hiểu. Thường thì Lias là người bắn rất là chắc cái vị trí của mình. Tuy nhiên thì phong độ của Lias thực ra cũng không phải là quá ổn định. Hồi đầu mới vào Renegade thì Lias bắn có thể nói rằng thường là những vị trí khó. Và đấy cũng là khoảng thời gian tôi nghĩ rằng Lias chưa có kinh nghiệm nên là anh thường có cho mình rating rất là thấp. Tuy nhiên nếu như các bạn nhớ vào cái khoảng thời gian tầm cuối năm 2019 thì Lias là một trong những player sáng giá nhất trong đội của bên phía 100 Thieves khi mà anh còn top về cả rating này, top và kể số lượng clutch nữa. Thật sự Lias là một player thấy rằng xử lý trong những đường clutch rất là bình tĩnh luôn. Tuy nhiên thì sau đó vào khoảng đầu năm 2020 thì các thành viên bên phía 100 Thieves đang có cho mình một chuỗi thành tích khá là bết bát ở cả giải thi đấu Blast Premier. Tính ra thì IEM Katowice cũng là một giải thi đấu mà tôi thấy 100 Thieves thể hiện không tốt đâu nha. Nhưng mà họ cũng đã có cho mình được một vài cái chiến thắng có thể nói rằng cũng khá là ảo diệu. Thật sự tôi phải thấy rằng chiến thắng đấy của 100 Thieves cũng khá là ảo luôn. Họ đánh bại được EG này, đánh bại được cả Mouseport nữa. Đều là những đối thủ rất là nặng ký. Và bây giờ chúng ta sẽ đến với lượt bao technical đến từ các thành viên phía team Super Patrol thôi. Có thể thấy rằng là một thành viên trong thành viên đội hình Super Patrol đã bị lag về vấn đề team speak nên là sẽ join lại. Tỷ số hiện tại là 7-4 dành cho bên phía team 100 Thieves. Nhưng mà trong round thi đấu này 100 Thieves họ yếu tiền rồi. Và nếu Super Patrol đem về trong round thắng thì chắc chắn cơ hội để có thể comeback được cho họ là có. 4 round bên phía T-Side cũng không phải là tồi nha. Đặc biệt các thành viên của bên phía team 100 Thieves cũng không phải là một team quá mạnh. Bên phía T-Side map thiếu được train.
Thường thì những chiến thắng của Wonder Thieves ở map thi đấu The Train này nó phần lớn là do bên phía CD side của họ quá là mạnh thôi. Chứ nếu như các bạn còn nhớ ở những trận thi đấu như kiểu là Wonder Thieves bắn với cả MIBA ở trong giải thi đấu để tôi nhớ lại nào, ở IAM Katowice Major 2019 thì đó là một trận thi đấu mà cũng 11-4 ở bên phía City side, sau đấy sang T-side bắn siêu thọt luôn. Gần như là họ không thể hiện được gì nhiều. Wonder Thieves là một team thì tôi vẫn chưa nghĩ bao giờ là họ có thể bắn ổn định được cả. Ít khi thấy các thầy Wonder Thieves họ bắn ổn định lắm. Thực ra thì Wonder Thieves cũng là một team bắn theo cái kiểu rất là bài bản, teamwork cực kỳ chặt chẽ luôn. Nếu như các bạn theo dõi Wonder Thieves, thực ra tôi theo dõi Wonder Thieves kể từ thời mà Liat với Gratification vào, tôi thấy rằng team này bắn rất là bài bản luôn. Và những player của họ tay cũng rất to, như kiểu là vị trí của JKS hay là cả Gratification. Liat cũng là một mẫu player có thể nói rằng cũng khá là nổi tiếng trong cộng đồng CSGO Australia rồi, và anh cũng là một trong những top player. Aza thì chúng ta không phải bàn cãi rồi. Ngày xưa thì Aza là một trong những player tay to nhất của đội hình Renegade, cái thời mà còn Ustilo các thứ. Tuy nhiên bây giờ thì Aza lùi về cái vị trí gọi là in-game leader cũng như là support nhiều hơn. Còn với Jacob thì tôi nghĩ rằng anh cũng là một trong những entry fragger có thể nói rằng cực kỳ tài năng. Và trong round thi đấu này chúng ta thấy Liat đã chuyển sang mình khẩu AOP để kê lại khu IV rồi, và liệu rằng bắn theo tham mình là quá tốt đến từ chi Liat. Lần này Liat không chết chạy IV nữa, phút đã nằm rồi. Tình huống đưa về đó là 4v5 dành về phía team Wonder Thieves. Có ốp ở khu vực IV thì nó sẽ luôn luôn là dễ để thủ hơn. Các thành viên của bên phía team Wonder Thieves với hai khẩu ốp này tôi nghĩ rằng Sun Patrol sẽ khó để có thể đục thủng nha. Aza vẫn là người giữ ở lát với một khẩu MP9, trong khi đó là Marke vừa rồi thì chịu đam hơi đau. Rất may mắn là anh vẫn còn giữ được mạng sống cho mình trong tình huống này. Lợi thế hơn người vẫn đang thuộc về các thành viên của bên phía team Wonder Thieves, và có vẻ như Sun Patrol không muốn di chuyển người ra IV nữa rồi. Và có vẻ như cái thêm bên phía team Sovachon họ sẽ quyết định là chiếm lại khu middle này chăng? Đang có một tình huống có người ở trên ladder, nhưng nên nhớ một điều, Azer với một khẩu MP9 trong tay là rất nguy hiểm. Và liệu rằng Sovachon cái thời gian của họ đang điểm dần rồi. Đây sẽ là một bài đánh vào bom xe A thôi. Đánh vào A. Tuy nhiên thì không có ladder. Liệu có thể làm được hay không đây? Tổng lực vào từ khu vực middle nó cũng sẽ là hơi khó. Sẽ có một người giữ ở trên pop dog mà thôi. Có vẻ sẽ căn tham minh để di chuyển xuống, và Aza không được thủng lát trong tình huống này. Bắt đầu set bài vào rồi. Tuy nhiên bây giờ thì Aza có một quả lửa được trả ra, vẫn chưa thể di chuyển xuống đâu. Liat vừa có cho mình một mạng. Jacob nằm xuống, bây giờ Liat có cho mình triple kill rồi. Aza nằm xuống bởi Zelsis. Nhưng vấn đề là vào bom như thế nào đây? Một người rất yêu máu đó chính là Frikazoy vẫn kết thúc được cái tên Liat thành công. Rất yêu máu rồi nha, nhưng cuối cùng thì Frikazoy và Zelsis đều phải nằm xuống cùng một lúc. 8-4 dành cho các thành viên của bên phía team Wonder Thieves. Tuy nhiên thì cũng hơi chật vật một chút. Và quan trọng là vẫn xếp được hai khẩu AWP. Hai khẩu AWP, cái map thi đấu trên là một trong những map thi đấu mà có thể thấy là những cái khẩu súng có scope sẽ rất là có lợi thế thôi. Và vị trí Liat trong round thi đấu vừa rồi đã có mình triple kill sau khi đổi cho mình một khẩu ốp rất hợp lý đến từ cái tên Liat, anh chàng Harry Potter này. Chưa làm tôi thất vọng cả. 8-4. Quyết định mua luôn dành cho các thành viên của bên phía team Sun Patrol, rất bất ngờ. Lần này thì Cooper đã có cho mình một khẩu ốp rồi, bắn yếu đi được Aza, có vẻ như là một tiếng bắn xuyên e-box thì phải. Rất đáng tiếc dành cho vị trí của Cooper. Tuy nhiên với khẩu AWP này thì liệu Cooper có thể làm được gì hay không đây? Rõ ràng Cooper là player có thể nói rằng gần như là star player của bên phía team Sun Patrol. Chính xác mà thôi. Nhưng đây là một round thi đấu các thành viên bên phía team Sovachon họ đang muốn gây áp lực lên bom site A. Và liệu rằng Zelsit có tiếng lùi về rồi, một tiếng đi đông IV thêm một round thi đấu nữa. Nếu chỉ để thua trong round thi đấu này thì Wonder Thieves khả năng cao là họ sẽ kết thúc lượt first half với tỷ số là 8-7 mà thôi. Khi lượng tiền lost bonus của họ cũng chưa phải là quá nhiều, và hãy nhìn vào cái lượng tài chính của họ đi. Chúng ta đã đến với round thi đấu thứ 13 rồi, không được để thua trong round thi đấu này dành cho các thành viên của bên phía team Wonder Thieves. Và giờ thì Liat cần phải lùi về rồi, không first pick được người ở khu vực IV. Nhưng với khẩu ốp này thì các thành viên bên phía team Sun Patrol vẫn sẽ rất khó để có thể đục thủng. Bắn 2 ladder luôn. Và liệu rằng có vẻ như sẽ là khó một tiếng sú ladder đấy. Bây giờ Frekazoy sẽ làm gì đây? Một quả flash duy nhất. Zelsit sẽ là người xuống tình huống này. Nhưng nên nhớ bên phía team Wonder Thieves họ bắn cho mình 2 ladder. Nhưng bây giờ thì Sovachon có vẻ như muốn xuống cũng 2 ladder chăng? Hay là một tình huống fake bom C B? Vâng, 2 lát. Trên này thì cũng có 2 pop dog luôn.
Và sẽ là một tình huống chơi cầu tụt chăng. Chúng ta hãy cùng xem nào. Aza, liệu lần này thì anh có bắn lỗi nữa hay không? Xuân Patron vẫn chưa di chuyển xuống. 3 người giữa Ivy có vẻ sẽ bắt đầu tràn vào mà thôi. Và bây giờ thì Frikazoy bắn cực kỳ tốt. Lát đã thủng rồi, Ivy đang tràn vào. Chắc chắn Lias sẽ nằm trong tình huống này. Gratification cần phải bắt lại được người còn lại trong khu vực ladder. Đang bị quay lại rồi, Gratification cũng bị hạ gục. Và đây sẽ là chiến thắng dành cho các thành viên của bên phía team Xuân Patron. Vào bom sai khi mà thời gian còn đó là gần 20 giây. Và Swatchon đem về ra thắng thứ 5 dành cho mình. Dây két sẽ xếp thành công ở khẩu pha mát này. Nhưng đó một tình huống bắn 2 ladder. Nhưng có vẻ như Mạnh ai nấy lo vậy. Ông thì cứ kê lát đi, còn tôi kê ra middle. Thực ra thì vừa rồi cũng phải có một người kê mid. Nhưng mà có thể nói rằng Frikazoy vừa rồi bắn quá là nhanh. Aza chết thì có vẻ như là Jacob vừa rồi còn chưa kịp phản ứng cơ. Đúng rồi. Ngày hôm nay thì Aza vẫn đang chưa có cho mình được phong độ quá là cao. Có thể thấy rằng 3-1-9, một chỉ số hơi tệ dành cho vị trí của in-game leader người Úc. Và có vẻ như 2 lần đứng ở trong ladder đều không bị quyền với tên Aza. Anh chàng chết một chỗ 2 lần và đúng cái khẩu súng MP9 đấy. Quá khó. Và có vẻ như round thi đấu sau các thành bên phía team One Tip họ nên bỏ khu vực ladder này luôn. Hình như vừa rồi là cả Frikazoy với Cooper góp đam nhanh quá, Aza không kịp bắn thì phải. Jacob thậm chí còn không kịp phản ứng luôn. Bắt buộc sẽ phải là fork buy cho các thành viên bên phía 100 Thieves khi mà lượng tiền của họ được cộng vẫn chưa phải là quá nhiều đâu. Rất khó dành cho 100 Thieves ở trong round thi đấu này. Một khẩu M4 và một khẩu Famat. Các thành viên của bên phía team 100 Thieves cần phải bắn chắc hơn, đặc biệt là vị trí của Aza. Khẩu Deagle trên tay thì liệu các thành viên 100 Thieves có làm được hay không đây? JKS cũng sẽ có trình một khẩu Famat được xếp lại round thi đấu trước. Chính xác, nhưng mà có một vấn đề đó là One Tip nếu mà để thua trong round thi đấu này, round thi đấu sau họ sẽ bị eco hoàn toàn mà thôi. Lượng tiền đã không còn nữa rồi và Swatchon có cơ hội để rút ngắn tỷ số xuống còn đó là 6-8, là 7-8, là cái tỷ số đẹp nhất trong bảng trên. Khả năng cao sẽ là 7-8. 5 round ở bên phía T-side nó đã là quá nhiều rồi. Nếu như là 7-8 thì tôi nghĩ rằng cơ hội dành cho Sun Patrol sẽ có trong map thi đấu The Train này. Bây giờ thì muốn di chuyển xuống khu vực bom site B Các thành viên của bên phía team 100 Thieves đang giữ 2B. Nhưng vấn đề lần này JKS là một khẩu pha mát chứ không phải là UMP. Người cover cho anh đó chính là Jacob thì chỉ là một khẩu Deagle mà thôi. Vẫn còn smoke. Tuy nhiên thì các thành viên của bên phía team Sun Patrol lượng bom của họ đã có là rất nhiều. Họ sẽ chờ đợi đối phương trả bom ra mà thôi. Bây giờ thì Jacob sai tham minh rồi. JKS chết chay. Jacob đổi được 1 nhưng bom site B đã thủng hoàn toàn. Và các thành viên của bên phía team 100 Thieves di chuyển về nó sẽ là không kịp đâu. Có cho mình bạn của Gratification đến từ Frikazoy rồi. Và chỉ còn lại Lias cũng như là Aza chắc chắn sẽ là đi xếp súng. 6-8 dành cho các thành viên của bên phía team Sun Patrol. 6-8 có thể thấy rằng lượng đam của Cooper là khá ổn, 104 ADR. Ở trong lượt thi đấu first half này, JKS với 16 frag dành cho mình nằm xuống lại 5 lần mà thôi. Chỉ có duy nhất vị trí của in-game leader Azer bên phía đội hình One Tip là đang hơi thọt. Quá thọt thì đúng hơn. Vẫn đỡ hơn vị trí của anh chàng Foot. Thôi bên kia thì chúng ta không nói làm gì. Dù sao 100 Thieves cũng là team được đánh giá cao hơn. Nhưng có thể thấy rằng khả năng cao lượt thi đấu first half sẽ kết thúc với tỷ số đó là 7-8. Và Tip họ sẽ dẫn trước một round thi đấu với các thành viên bên phía Swatchon thôi. Round thi đấu này hết tiền rồi. Liat có mình một khẩu M4. Azer thì là một khẩu CZ75 cùng với đó là một cái giáp 1. Quá là yếu tiền đến từ bên phía team One Tip. Round thi đấu cuối cùng của lượt first half. Một khẩu scout dành cho vị trí của Aza rồi. Có vẻ như anh sẽ không bắn những khu vực tầm gần như kiểu là đẩy mid cũng như là khu vực ladder nữa. Khẩu scout này của Aza thì anh sẽ đảo sang đâu đây? Các thành viên của bên phía team Sun Patrol. Round thi đấu này thì Cooper cũng đã có ốp luôn nha. 100 Thieves vẫn còn khẩu M4 cũng như là JKS lại cầm UMP này. Thực ra cầm UMP tôi nghĩ rằng JKS có khi có hốp hơn. Lần này vẫn là cái tên Liat. Liat quyết định sẽ là cương chàng. Một quả smoke trả ra rồi. Tình huống bút này Liat đang spam. Liat ăn được bệnh viện AWP vào người và quyết định là sủi đến tên Liat. Chưa nhìn thấy địch đầu thì đã phải lùi rồi. Hơi khó dành cho cái tên Liat trong tình huống này. Gratification cũng vừa bị bắn yếu rồi. Nhưng quả nết trả ra đến từ vị trí của Aza là khá đau. Lượng bom không còn là nhiều. Và các thành viên của bên phía team 100 Thieves sẽ quyết định làm gì đây? Bách về hết khu vực tàu 6 rồi. Không giữ ở phía bên trái Ivy nữa. Aza vẫn còn trình một quả smoke nha. Nhưng có vẻ như với góc đứng này thì anh sẽ quyết định cương skill luôn.
Và với tình huống này tôi thấy các thành viên Team Wonder Team sẽ rất khó thôi. Nhưng đây là một round thi đấu họ bắn mình 4 bom say B. Và chỉ để giết cái tên dây két là người solo bom say. Xin lỗi các bạn, 4 bom say A và 1 bom say B. Liệu rằng với tình huống này có làm được không đây, khi mà Liat cùng với Gati Faction đã yếu máu rồi. Aza đã được đổi cho mình một khẩu M4 khi mà Lias là người yếu máu sẽ giữ lại khẩu Scout của vị trí Aza. Giờ thì Suan Patrol có vẻ như họ rất muốn đánh A rồi, thời gian không còn là nhiều. Các thành viên của bên phía team Suan Patrol sẽ đục vào từ khu vực IV thôi. Chúng ta thấy tàn tích này một lần rồi, nhưng khẩu M4 của Aza. Lần này thì Aza không chết chay nữa rồi. C4 đã rời, Gratisfaction có được cho mình mạng của Fricka rồi. Triple kill từ Aza và đó là một tỷ số 9-6 dành cho các thành viên bên phía 100 Thieves chứ không phải là 8-7. Đúng rồi. Có vẻ những khẩu M4 ở round thi đấu trước nó quá quan trọng ở trong round thi đấu này. Rất bất ngờ nha. Và bây giờ thì chúng ta sẽ cùng nhau nghỉ giải lao ít phút trước khi đến lượt thi đấu second half. Chasing love in an empty bar. Pour a drink till I make it past. The midnight hour seems to come and go, but I know. Walk on up with a drink in hand, sipping mixers 'cause you can. And all the lights begin to switch off. You're chasing the night, holding on for life. Holding on for life, feeding the high, chasing the night, chasing the night. Hotel rooms and city squares, champagne bottles, drum and snare. The sights and cities seem to fall away when you stay. Locked in love for a night or two, losing sleep just to get off you. Day to day you wanna stay out, you're chasing the light, holding on for life, feeling the high, chasing the night, chasing the night. Chín 6 đã là tỷ số hiện tại của lượt thi đấu FISAP dành cho các thành viên của bên phía team 100 Thieves. Và như thường lệ thì cái tên JKS vẫn đang là người đứng đầu bảng frag dành cho các thành viên bên phía 100 Thieves. Còn với Suan Patrol thì đó là vị trí của Cooper. Hai anh em nhà Cooper cũng như Frickazoy đứng ở vị trí top 1 và top 2 dành cho các thành viên bên phía team Suan Patrol luôn. Và round thi đấu Pistol này, các thành viên của bên phía team Suan Patrol họ sẽ làm gì đây? Nếu như 100 Thieves có thể chiến thắng cho mình trong round thi đấu Pistol thì tôi nghĩ rằng khả năng cao họ sẽ kết thúc luôn trận thi đấu này thôi. Mặc dù họ là team có thể nói rằng không thi đấu quá tốt bên phía T-side của map thi đấu train, nhưng dù sao thì 100 Thieves cũng là team được đánh giá cao hơn rất nhiều. Và có thể thấy rằng tỷ lệ thắng Piston round của thành viên bên phía T1 Thieves họ cũng cao hơn nữa. Và liệu rằng đây là một round thi đấu mà dường như Gati Faction và cái tên Azure sẽ bắt đầu chiếm khu vực ladder này. Vẫn đang là những tình huống kê đẩy đến bên phía One Thieves mà thôi. Sword Patrol, một đội hình bắn cho mình 3 bom CA, 2 bom CB, một đội hình default.
Các thành viên của bên phía team 100 Thieves có vẻ như họ đang muốn đánh từ IV vào rồi. Jacob cũng như là Aza sẽ là người di chuyển fake ở trên khu vực bom site B. Trong khi đó thì bên phía team Sun Patrol, Maki là người giữ trong lát, một đội hình 3A và 2B để các thành viên bên phía team Sun Patrol. Và hãy cùng chờ đợi xem nào. Thời gian vẫn đang còn rất nhiều dành cho các thành viên của bên phía team 100 Thieves. Và đây rồi, vâng, fake tất cả bom vào trong khu vực bom site B luôn. Và bây giờ thì bên phía team 100 Thieves sẽ đánh thẳng vào từ IV mà thôi, nhưng Phút phát hiện ra điều này rồi. Và các thành viên của bên phía team 100 Thieves sẽ đảo số như thế nào đây? Ladder vẫn còn người, vâng, chồng cả lên đầu nhau luôn. Michael Jackson, và bây giờ thì Cooper đổi 1, Cooper đổi 2. Nhưng sau đó là mạng dành cho vị Gratification. Round thi đấu này lợi thế đang dành cho bên phía team Souljon. Nhưng dây cầm vừa đưa về đó tình huống 3v3 rồi, đó là cái tên Cooper. Bom đang rơi, Phút hạ cùng Gratification và chỉ còn lại giết cái tên Azer mà thôi. Vâng, bây giờ thì chỉ còn lại một mình vị trí của Aza. Một pha bắn có thể nói rằng cực kỳ tín đến từ cái tên Cooper, cứ bắn làm mặt mà thôi. Aza đổi sang cho mình một khẩu USP, nhưng nên nhớ rằng không có giáp để xử lý trong tình huống này. Và cũng chỉ còn lại cho mình 22 giây. Các thành viên của bên phía team 100 Thieves khả năng cao là sẽ để thua trong round thi đấu pistol này mà thôi. Aza vẫn đang cố gắng di chuyển vào nhặt bom. Nhưng vấn đề là nhặt bom xong thì làm gì đây? Đối phương vẫn đang nấp lại dây connector, cố gắng đặt bom để lấy thêm tiền, nhưng chắc chắn sẽ là không được đâu. Và đúng là như vậy. Rồi mạng thứ 4 dành cho vị trí của Cooper. Bắn có thể nói USP cực kỳ khiếp đến từ cái tên Cooper trong pha xử lý vừa rồi. Cooper có mình 16 frag rồi. Và hiện tại có thể thấy rằng các thành viên bên phía team Souljon họ đang có thể mở ra cơ hội cho mình ở lượt thi đấu second half này. Với việc không đặt được bom thì khả năng cao các thành viên bên phía 100 Thieves sẽ eco. Đúng là như vậy. 5 khẩu Glock và bên duy nhất một quả flash trên người của Jacob. Với cái lượng súng, lượng đồ như thế này thì có lẽ các thành viên bên phía 100 Thieves sẽ là một round thi đấu phi súng B nhanh để cố gắng đặt bom. Và có vẻ những cái tên Zelsit rất thích điều này, vì đây là một khẩu SMG. SMG mà cày tiền là mỹ mãn luôn trong round thi đấu này. Và liệu rằng chúng ta cùng chờ xem nào, Zelsit sẽ có mình mấy mạng đây. Vẫn đang giữ lại sau quả smoke. Và bây giờ thì Zelsit đón cho mình một bất ngờ lớn vào đây rồi. Zelsit ui lại còn thêm cả Cooper về nữa thì nó là dễ. Nhưng mà đó là 4 mạng rồi Cooper. Lại Cooper à? Lại Cooper. Không được cày tiền à? Không được cày tiền rồi. Chỉ có một mạng dành cho cái tên Zelsit mà thôi. Cooper 2 round thi đấu trôi qua, anh chàng đã có mình đâu đó 20 frag rồi. Chạm con số 20, 2 round thi đấu 7 mạng liên tục luôn. Đâu 8 mạng chứ. 8 mạng chứ. 8 mạng. 8 mạng trong 2 round thi đấu. Khá là dễ dành cho Cooper ở trong khởi đầu lượt thi đấu second half này. Trong khi đó thì bên phía team 100 Thieves sẽ có cho mình một round thi đấu full buy đầy đủ mà thôi. Lượng bom vẫn chưa phải là quá nhiều dành cho các thành viên bên phía 100 Thieves, nhưng có lẽ cũng là đủ rồi. Lần này thì họ lại muốn đánh B một lần nữa. Zelsis vẫn sẽ là người solo giai đoạn đầu. Trong khi đó thì ở khoảng thời gian sau, Cooper sẽ back về thôi. Vâng, các thành viên của bên phía 100 Thieves liệu một lần nữa có phải nằm xuống dưới tay của Cooper hay không đây? Nhìn thì Cooper lại back về rồi nha. Cooper back về và có thể thấy rằng bên phía team Souljon cái tên Zelsit nữa đang ở trong khu bom site B. Và liệu rằng với tình huống này bên phía team Souljon có thể thủ bom site B không đây? Đã bị mù trắng nhưng Zelsit vẫn đổi vị trí thành công. Và liệu rằng Gratification nằm xuống, bom đang rơi. Cooper làm 1, Cooper làm 2, Maki hạ cùng Azer. Và dây kết chỉ có mình một mạng duy nhất trong tình huống này mà thôi. Khả năng cao dây kết sẽ nằm ở đó là mạng tiếp theo dành cho cái tên Foot. 9 đều đến từ Sun Patrol rồi. Rất nhanh chóng, và lại một lần nữa chúng ta phải nhắc đến cái tên Cooper. 22 nằm xuống 11 lần. KDA đang là 2 chấm đúng không? Khá là ảo. Cooper sau những round thi đấu vừa rồi thì bây giờ anh có thể lên cho mình luôn một khẩu AWP. Còn với các thành viên bên phía 100 Thieves thì có thể nói rằng những round thi đấu vừa rồi họ đánh cũng khá là tù. Chỉ là những tình huống phi B rất nhanh thôi. Round thi đấu pistol thì có một pha fake cũng hơi lằng ngoằng. Không biết rằng 100 Thieves thì họ đang gặp vấn đề gì nữa. Tuy nhiên thì mới trở những round thi đấu khởi đầu của lượt second half. Các thành viên của bên phía 100 Thieves khả năng cao là họ sẽ để đối phương vươn lên dẫn trước thôi. 2 quả nét quá đau và bây giờ là một tình huống cày tiền thôi. Dây cầm đổi được 1. Freakazoid làm mình 2 mạng tình huống này. Gratification một khẩu Glock trên tay, quá khó dành cho vị trí Gratification. Và có vẻ như Gratification sẽ nằm mà thôi. Dây két thì còn lại mình 25 HP. Tỷ số sẽ là 19 dành cho các thành viên của bên phía team Sun Patrol, không nghi ngờ gì nữa rồi. Triple kill đến là cái tên Freakazoid. Và lần đầu tiên ở trong trận thi đấu này, Sun Patrol đã vươn lên dẫn trước. Đúng là tính chất của giải thi đấu chuyển từ online sang online, các team tay ở dưới họ bắn quá bay thì phải.
ra thì cảm giác các thành viên của bên phía team 100 Thieves họ thi đấu cũng không quá chặt chẽ. Những round thi đấu đầu tiên của lượt first half 100 Thieves thì họ vẫn đang, tôi cảm giác như họ đang test chiến thuật thế sao ấy. Chiến thuật fake bom sai B và đi IV đúng không? Nhất là cái round pistol khá là dị, gì mà mua bom xong vứt hết là bom sai B xong cũng phải đánh IV ạ. Và bây giờ thì dây kết lợi thế ban đầu thuộc về 100 Thieves rồi, nhưng có thể thấy rằng trong bom sai vẫn còn người, và liệu rằng tiếng bách về những gã team faction hạ đúng Cooper. Ngay lập tức player bắn tốt nhất bên phía team Sumo Chon đã nằm rồi. 3v5 dây kết có mình mạng của Zelsit và double kill dành cho dây kết. Và có vẻ như 10 đều sẽ dành cho các thành bên phía team 100 Thieves. Đây chúng ta thấy rằng những round thi đấu set bài rất đơn giản thì 100 Thieves đã đạt được luôn. Trong khi đó thì những round thi đấu trước thì toàn những tình huống kiểu đánh láo, phi thẳng vào trong khu vực bom say B với chỉ một hai quả smoke cũng như 1-2 quả flash thôi. Và đây sẽ là round thứ 10 dành cho các thành viên của bên phía team 100 Thieves. Food có vẻ như sẽ cố gắng xếp lại cho mình khẩu AWP này. Lượng tiền của bên phía team Sun Patrol vẫn đang còn là rất nhiều, khi mà những round thi đấu trước thì thường họ thắng không mất đi quá nhiều súng. Chính xác. Và có thể thấy ở map thi đấu đời trên này cũng vẫn đang rất căng thẳng giữa các thành viên bên phía team 100 Thieves và Sun Patrol. Tỷ số cân bằng dành cho cả hai team đó là 10 đều, và có thể thấy rằng Sun Patrol họ bắn khá tốt bên phía City side, chứ còn là không làm gì có chuyện lên được con số 10 như này. Không, chính xác hơn là vị trí của Cooper bắn tốt quá. 10 đều, tỷ số lại được cân bằng một lần nữa. Trong khi đó thì các thành viên của bên phía team Sun Patrol lượng tiền của họ vẫn đang còn rất đầy đủ. Nếu như có thể chiến thắng được trong round thi đấu tiếp theo thì bên phía team 100 Thieves có lẽ họ sẽ là những người yếu tiền hơn cơ. 10 đều, 2 khẩu ốp dành cho vị trí của Food cũng như là Cooper. Đây sẽ là một round thi đấu rất quan trọng dành cho Sun Patrol nha. Tuy nhiên nếu như để thua thì có lẽ họ vẫn sẽ có thể full buy được trong round thi đấu tiếp theo. Ốp vẫn sẽ được dành trên người của Gratis Faction ở bên phía T-side. 100 Thieves lần này thì họ lại muốn chiếm IV rồi. 3 người di chuyển ra IV giai đoạn đầu. Trong khi đó khẩu ốp đã được kê IV dành cho vị trí của Food chứ không phải là Cooper. Food, anh chàng đúng với cái tên của mình hình như cũng đang có một số KD khá tệ trong đấy cái thành bên phía team Patrol. Và liệu rằng tình huống này các thành viên bên phía team Patrol có để mất khu IV hay không? Đây, smoke nhồi ra nhưng với góc kê này không, đã lùi đến từ vị trí Freakazoid rồi. Quả nét khá đánh đá dành cho các thành viên bên phía 100 Thieves. Đội hình của 100 Thieves vẫn đang muốn đục vào trong IV. Food đã lùi về với khẩu ốp kê trước. Trong khi đó khu vực middle đó chính là cái tên Cooper. Và bây giờ thì bên phía team 100 Thieves sẽ làm gì đây? Vẫn đang giữ lại khá chậm, thời gian còn là nhiều. Cần phải có một điều gì đó để phế đi khẩu ốp của Cooper. Một quả flash. Các thành viên của bên phía team 100 Thieves họ vẫn đang chờ đợi mà thôi. Bắt đầu đục vào IV trước. Và bây giờ thì Freakazoid bắn kẹp cùng vị trí của Cooper. Gratis Faction đổi được một mà thôi. Cooper có double kill rồi. Marky hạ không được Gratis Faction và chỉ còn lại một mình cái tên JKS. Và bây giờ thì chắc chắn JKS cũng không thể làm được gì thêm đâu. 11-10 đến với các thành viên của bên phía team Sun Patrol. Sun Patrol có vẻ như anh em nhà Abadi ngày hôm nay bắn khá tốt. Vị trí của anh chàng đó là Cooper, Freakazoid. Hai player này là hai player có số frag cao nhất trong đội hình cái thành bên phía Sun Patrol tính đến thời điểm hiện tại. 24 frag đến từ cái tên Cooper rồi. Giờ thì bên phía team 100 Thieves vẫn có thể full buy được. Tuy nhiên đây sẽ là một key round dành cho các thành viên của bên phía team 100 Thieves. Gratis Faction vẫn có ốp. Trong khi đó thì bên phía của Sun Patrol vẫn sẽ là hai khẩu AWP dành cho vị trí của Food cũng như là Cooper. Zelsit sẽ là người bắn cứng ở khu vực bom say B mà thôi. 100 Thieves lần này có vẻ nhọ không muốn đục vào trong khu vực IV nữa. Round thi đấu này thì bên phía team Sun Patrol vẫn chưa có bất kỳ một ai di chuyển vào trong ladder cả. Có vẻ như vẫn sẽ là giữ một đội hình default 3A và 2B. Food sẽ là người kế ốp trực diện ra khu vực IV. Trong khi đó bom say B đó là hai cái tên Cooper cũng như là Zelsit. Khẩu ốp chính của Cooper sẽ được giữ ở khu vực bom say B chứ không phải bom say A. Nhưng mà round thi đấu này thì bên phía 100 Thieves họ chiếm khu ladder rồi, sẽ có tình huống set đá bài vào trong bom xe mà thôi. Liệu rằng tình huống này Freakazoid và Cooper có tỏa sáng thêm để dành cho bên phía team Suwachon một round thắng không đây? Đi qua smoke luôn, Freakazoid vẫn đang đây, Freakazoid bỏ chưa được. Freakazoid có mình một mạng trước khi lên Liat và trước đó dây cùm đã có mình, nhưng tình huống này thì Food không ăn chay nữa rồi. Cooper vẫn còn đó và khẩu hộp trong tay Food làm hai. Dây cùm yếu máu 28 HP và khó rồi. Dây cùm đã lộ vị trí tình huống này, bom đang rơi, cơ hội nào dây cùm đây? Biết được một khẩu AWP ở khu vực IV rồi nhưng quả flash là không mù. Và Food đã có cho mình triple kill với khẩu ốp. Key round của các thành viên bên phía team Sun Patrol.
100 Thieves, lượng tiền của họ với lượng tiền này thì có vẻ như vẫn sẽ có thể full buy được mà thôi. Lost bonus của 100 Thieves hiện tại cũng đang khá là cao rồi. Tuy nhiên thì nếu như cứ tiếp tục cái phong độ như thế này thì 100 Thieves khả năng cao sẽ để thua ở trong map thi đấu đầu tiên. Có khả năng là như vậy khi đây là map pick có thể về phía team Swobachon. Và tính thời điểm hiện tại thì Swobachon đang có mình tỷ số là 12-10 dẫn trước bên phía team One Thieves là 2 round thi đấu. Và liệu rằng tình huống đánh vào bom CB có hóa giải đi bớt phần nào dành bên phía team One Thieves hay không đây? Một tình huống phi có lửa trả vào luôn đến từ Zelsit, sẽ có một tình huống nhồi nét vào luôn. Nhưng có vẻ như gọi thêm cái tên đó là vị trí của anh chàng Cooper. Nhưng đây là Zelsit làm 2, Cooper chết chay, Zelsit làm 3 cho mình rồi. Và bên phía team Swobachon họ lại có lợi thế hơn người 4 vs 2 ở đây. Nhưng mà dây két vừa hạ gục cái tên Zelsit và có thể thấy rằng vẫn có thể làm được nha. Không có người nào móc khu vực trong cao cả. Và liệu rằng Gratification và dây két có làm được không đây? Nhưng mà lửa nhồi vào là quá đau. Frankozoy hạ gục Gratification, dây két đã lộ vị trí chỉ đổi một người mà thôi. Nết được nhồi vào đây nữa, dây két còn 30 HP. Và thôi, đó là mạng tiếp theo dành cho tên Maki. 13-10 đến từ các thành viên của bên phía team Swobachon. Giờ thì với việc đặt bom thì 100 Thieves vẫn có thể full buy được một cách cực kỳ đầy đủ. Tuy nhiên thì khả năng cao các thành viên của bên phía team Swobachon, nếu như 100 Thieves vẫn tiếp tục thi đấu như này thì Swobachon tôi nghĩ rằng sẽ có cho mình map thi đấu đầu tiên thôi. Chúng ta xem giải thi đấu ESL Pro League season 11 cũng khá lâu rồi nhỉ. Và đã kết thúc 2 bảng rồi. Và liệu rằng có một bất ngờ ở bảng C giống như các bảng còn lại không? Là các team tay ở dưới lại là những team đem về chiến thắng cơ. Cảm giác thì các thành viên của bên phía team 100 Thieves họ bắn khá là buông. Chính xác. Hoặc là bên phía Swobachon họ đã bắn quá tốt thôi. Không biết rằng 100 Thieves có lẽ là vì đây là vấn đề online nên là các team phía dưới thì luôn luôn sẽ là người có cho mình nhiều lợi thế hơn. Và đặc biệt là Swobachon thì họ cũng không có quá là nhiều trận thi đấu chính thức để cho các thành viên 100 Thieves có thể nghiên cứu. Tuy nhiên với phong độ như thế này nó có thể nói rằng khá là thất vọng đến các thành viên của bên phía 100 Thieves. Lần này thì có 2 khẩu Gali, 2 khẩu SG, 1 khẩu AK trên tay của Jacob. Lượng súng có thể nói rằng khá là yếu nhưng lượng bom này thì cũng là đầy đủ cho các thành viên của bên phía 100 Thieves rồi. Họ sẽ làm gì trong round thi đấu này đây? Nếu như để thua nữa thì tôi nghĩ rằng map thi đấu đầu tiên sẽ thuộc về Swobachon thôi. Map pick của thành viên phía Swobachon và hiện tại họ đang bắn khá tốt dành cho mình, Cooper. Và bây giờ thì ôi, smoke đã nổ đâu mà ra. Giờ ngay lập tức đã nằm Maki hàng một dây kết và đây là mạng tiếp theo dành cho tên Frankozoy không? Vị trí ở Liat và dây cầm vẫn có thể đổi một tình huống này nhưng chúng ta nhìn mà xem. Liat 6 máu và phút hạ cũng được dây cầm rồi. Cơ hội nào dành cho cái tên Liat đây? 6 HP vào bom say à. Và nên nhớ rằng Zelsit vẫn còn khỏe mạnh, Zelsit đã nằm nhưng vẫn còn đó cái tên phút nữa và có thể thấy rằng 14 round thắng dành cho Swobachon. Rất nỗ lực đến từ Liat trong tiếng vừa rồi. Nếu như nhặt được khẩu ốp và chạy thoát được thì tôi nghĩ rằng Liat đã có cơ hội để xử lý. 14-10. Và tôi nghĩ rằng chúng ta sẽ có cho mình map thi đấu thứ 2 sớm thôi. Swobachon. Bạn biết cái gì tôi vừa search không? Sao? Tôi đang thắc mắc là Swobachon tên là gì? Swobachon có nghĩa là biệt đội tuần tra. M1 Team mà gặp Swobachon thì tôi thấy hơi bị khắc chế. Nghe cái tên nó thấy hơi có phần sai sai rồi. Và chúng ta thấy là trong 13 map thi đấu tổng cộng họ bắn với nhau thì họ đã thắng 11 map thi đấu rồi. Cái roster này vậy. Và có vẻ như là team họ gặp đúng mấy chú cảnh sát bên phía team Swobachon rồi. Giờ thì có thể comeback được hay không? Biệt đội tuần tra. Maki, Frankozoy, Zelsit, Foot và Cooper. Khó quá. Quyết định sẽ là half buy cho các thành viên của 100 Thieves, ngoại trừ vị trí của Lias. Có vẻ như đây sẽ là một khẩu SG mang hy vọng dành cho các thành viên của bên phía 100 Thieves thôi. Lần này thì họ muốn đảo hướng sang khu vực bom site B rồi. Tuy nhiên liệu có thể làm được đến từ các thành viên của bên phía 100 Thieves hay không? Round thi đấu đánh B thường kết thúc với một kết cục không mấy tốt đẹp dành cho các thành viên của 100 Thieves. Đặc biệt là khi Cooper đã bách về nữa cơ và bắt đầu trả bom ra rồi. Zelsit vẫn là giữ sau quả smoke này. Tuy nhiên các thành viên của 100 Thieves phát hiện ra là rất trắng. Zelsit có một mạng trước khi nằm xuống với Aza. Bây giờ thì Gratification hạ không được Maki rồi. Cái quái gì đang xảy ra thế này nhưng Frankozoy chỉ đổi được một mà thôi. Cooper vẫn chưa nhìn thấy bất kỳ một ai đến từ vị trí của Cooper cả. Vẫn còn cái tên JKS lần sau quả smoke khu vực đường cao nha. Tuy nhiên JKS chỉ là một khẩu Deagle.
Và lượng bom của các thành viên bên phía Super Patrol không còn lửa rồi, không còn lửa, retake sẽ là rất khó. Và bây giờ họ phải tự búp flash và bò trườn trong khu bom say B mà thôi. Phút sẽ làm mấy mạng tình huống này đây. 2 vs 3 dành cho các thành viên bên phía T1 Team. Lợi thế đang có. Và bây giờ thì Liat có mấy mạng của Phút và quyết định sẽ là đi xếp súng luôn đến từ cái tên Cooper. Nhưng vẫn có mình cái đầu của anh chàng Gratification. Và có thể thấy rằng round thắng 11 đã đến với bên phía T1 Team rồi. Và trong round thi đấu sau, nhìn lượng tiền mà xem, Super Patrol họ đang rất yếu tiền. Cực kỳ yếu tiền luôn, cho nó cẩn thận. Thắng cũng phải khá là nhiều round liên tiếp rồi. Nhiều súng. Vấn đề đến cũng phải là 4-5 round liên tiếp gì đó. 4 round liên tiếp. Trong khi đó thì lượng tiền không phải là quá nhiều dành cho các thành viên của Super Patrol. Đừng bảo với tôi là lên được 14 rồi xong lại bị comeback nha. Thế thì cũng hơi đáng tiếc thật khi mà biệt đội tuần tra họ đã bắn khá tốt ở trong map thiếu trên này. Với cái tên Cooper 26 frag rồi. Và liệu rằng bên phía Team Water Tip, vị trí của Azer đang bắn khá thọt nha, mới chỉ có mình 9 frag và nằm xuống 18 lần mà thôi. Và trong round thi đấu này có vẻ như Azer đang muốn tanh vào trong bom xe luôn. Một round thi đấu bên phía Team Super Patrol họ yếu tiền. Có một tình huống đẩy khu IV luôn. Khẩu AFP trong tay của Cooper là cực kỳ quý giá trong tay bên phía Team Super Patrol. Và liệu rằng khẩu AFP này có đem về lợi thế không đây? Khi cái tên Liat đang ở đây và đó là một mạng dành cho vị trí Liat. Dây két mình có mạng của Maki mà trước đó thì Maki đã một dây cườm rồi thì cũng đưa về, đó là 4 vs 3. Aza bắt đi được vị trí của Frikazoy, biết có một khẩu ốp ở khu vực IV rồi, biết luôn cả vị trí của Zelsis, nhưng JKS lại là người nằm xuống. SG thua P250, nhưng vấn đề là Food sẽ làm gì đây? 2 quả smoke che mắt và Food đẩy qua luôn, rất cục lên cái tên Food nhưng anh cũng đã bị gục rồi. Round thắng khả năng cao sẽ thuộc về các thành viên bên phía 100 Thieves. Bom sẽ đặt thành công và Zelsis một khẩu SG không giáp, không kit, một quả nết. Retake như thế nào đến từ Zelsis đây? Chắc chắn là sẽ xếp đến từ vị trí của Zelsis thôi. Và round thi đấu sau, bên phía Team Water Team họ vẫn có cơ hội comeback. Nhìn vào lượng tiền mà xem, bắt đầu xếp lại được tiền rồi. Tình huống trước chúng ta thấy là vị trí của anh chàng Cooper hơi đen tình huống đó. Khi mà cái tên Liat đã kê lại rất cẩn thận rồi. Một viên SG tặng ngay vào mặt Cooper. Vừa rồi cũng phải nói là một pha bắn cực kỳ tốt đến từ cái tên Liat. Nếu như viên SG thì không vào đầu thì chắc chắn Liat sẽ chết. Chính xác. Đơn giản đối phương là một khẩu ốp. 12-14. Zelsis sẽ xếp lại được cho mình khẩu SG này mà thôi. Trong khi đó với các thành viên Hard thì có vẻ như họ không muốn nhặt ốp thì phải. Trên kênh chat anh em khá là vui nhỉ. Chuyên ZZ là streamer của Fred Gwen Order. Tôi là một thành phần Weibo nên là cái này tôi khá thích được đọc. Nhưng mà quay trở lại trận thi đấu thôi thì các thành viên phía team Super Patrol bây giờ họ đã dùng lượt bao tất cổ thứ 2 dành cho mình rồi. Và có thể thấy rằng họ đã rất gần với cái match point rồi. Nhưng mà từ nãy đến giờ thì là các thành viên bên phía One Team họ bắn quá tốt bên phía T-side. Super Patrol bất bại ở trên Overpass và Vertigo với đội hình 5 người này. Đúng. 100% tỷ lệ thắng sau 4 map thi đấu ở đời trên. Nhưng mà vừa rồi ghi còn là không thua ở Overpass và Vertigo nữa. 3 map bất bại à? 3 map bất bại và thế thì các map thi đấu này có cả trên Vertigo rồi. Thế thì 2-0 dễ rồi còn gì nữa. đấy là chúng ta đang suy nghĩ thế. Và cái map thi đấu trên và Vertigo đều là map thi đấu core của các thành viên bên phía team Super Patrol. Thì là 2-0 rồi còn gì nữa. Đúng không? Vâng, nói vui một chút thế thôi. Và bây giờ thì bên phía Super Patrol, Funico stack nết vào trong khu vực middle, 3 quả nết trả vào, nhưng chắc chắn rồi các thành viên Hard Tips cũng không dại gì di chuyển vào từ sớm. Họ biết rằng đây là một round thi đấu đối phương yếu tiền. Zelsis vẫn sẽ có cho mình một khẩu SG553 và một cái giáp 1 cũng như là một cái kit. Tuy nhiên thật sự cơ hội là rất ít dành cho các thành viên của bên phía team Super Patrol. Bây giờ thì Frekazoy một khẩu CZ trên tay. Nhưng chúng ta thấy là các thành viên bên phía team One Team họ chỉ kê lại mà thôi. Tôi thấy cơ hội là rất thấp. Ôi, không thì muốn đặt tâm thôi thì phải. Hơi bị hack não hơi ảo. Set bài vào trong khu vực bom say A. Và bây giờ thì cần phải clear lại khu vực team main. Quả flash là quá đẹp đến từ Gratification. Frekazoy không hề có cơ hội. Và bây giờ thì khu vực bom say A đã hoàn toàn trống trải rồi khi mà Super Patrol họ quyết định bắt bài khu vực bom say B. Tỷ số sẽ là 13-14 và Zelsis sẽ vẫn xếp được cho mình khẩu SG553 này mà thôi. Đúng rồi, nhưng mà round thi đấu sau sẽ là một key round dành cho hai team. Và chúng ta hãy cùng chờ xem nào là Super Patrol liệu có đem về cái match point hay không đây, hay là các team bên phía One Team họ sẽ có thể cân bằng tỷ số ở trong map thi đấu trên này. Một map thi đấu được đánh giá là bên phía One Team sẽ dễ dàng chiến thắng, nhưng mà nhìn mà xem, tỷ số đang liên tục rượt đuổi nhau đến từ cả hai team. Trận thi đấu rất căng thẳng.
Và bây giờ thì các thành viên của bên phía team Soul Patrol cố gắng đẩy đi để bắt súng. Tuy nhiên thì Marke bắn hơi lỗi rồi, ngay lập tức nằm xuống dưới tay của Jacob. Vẫn còn Phút ở phía bên ngoài khu vực team main. Vâng, Phút sẽ là người kê lại từ khu vực T-Bay ra mà thôi. Trong khi đó thì Wonder Tips họ cũng chỉ cần giữ lại trong vùng team main này, không cần đẩy ra. Bây giờ thì Phút chết chay những cái tên Phút. Đó là 13 rồi cho các thành viên của bên phía team Wonder Tips. 13-14 và One Tip họ chuyển cách một round thi đấu nữa với các thành viên team Soul Patrol. Và liệu rằng đây là một key round, một round thi đấu rất quan trọng rồi, một round thi đấu full buy dành cho cả hai team. Và nếu Soul Patrol để thua thì tôi đang nghĩ có thể kết thúc với tỷ số là 16-14 được. Nếu như để thua thôi. Bây giờ thì chúng ta hãy nhìn đi. Đối đầu với những team top 5 thì Wonder Tips thua tổng cộng 12 trên 18 map. Khá là nhiều đấy. Rất nhiều thì đúng hơn. Xét về bây giờ tôi nghĩ rằng các thành viên Wonder Tips họ đang có cho mình một khoảng thời gian phong độ không được cao. Và cảm giác rằng đây tôi không biết đây có phải cái ngưỡng các thành viên bên phía Wonder Tips hay không. Tuy nhiên thì cảm giác là các thành viên Wonder Tips cũng đạt đến cái giới hạn của mình rồi. Mặc dù ngày xưa tôi đánh giá rằng line-up này là một line-up rất tiềm năng. Đúng. Có lẽ bây giờ thì các thành viên Wonder Tips cần phải có những sự đổi mới hơn trong cái lối chơi. Quay trở lại với round thi đấu thứ 28. Full buy đầy đủ dành cho các thành viên của bên phía Soul Patrol, nhưng lần này thì họ sẽ chỉ có duy nhất một khẩu ốp trên tay của Cooper mà thôi. Khẩu ốp này sẽ được giữ ở khu vực team main và Cooper cũng thường là người bắn rotate, chính xác là khu vực Z Collector. Cooper thường là người bắn rotate từ bom site A cũng như là bom site B. Và với đội hình default này, Soul Patrol vẫn có thể bảo vệ bom site của mình trong khoảng thời gian từ 1 phút 30 giây đến 1 phút nữa. Nhưng sau đó thì các thành viên bên phía Wonder Team họ sẽ quyết định đánh vào bom site nào đây. Khi tôi thấy đây, các thành viên bên phía Wonder Team họ đều bách về khu vực trong cao rồi, khu vực pop top khá là đông người nha. Liệu rằng một cú vào bom site đục chết đi vị trí của anh chàng Jacob, đấy là vị trí anh chàng Maki. Lợi thế hơn người dành cho Soul Patrol. Jacob bị gục. Các thành viên của bên phía team Soul Patrol có lợi thế hơn người rồi. Bây giờ thì họ sẽ làm gì đây? Soul Patrol vẫn đang giữ chắc một đội hình default, trong khi đó với Wonder Tips thì khả năng cao sẽ đánh vào trong khu vực bom site B mà thôi. Cả 4 người đều di chuyển lên trên khu vực bom site B rồi. Khẩu ốp của Cooper vẫn còn ở đây nha. Cần phải có những quả flash tốt. 2 quả smoke, 3 quả smoke đã được cầm sẵn trên người các thành viên Wonder Tips. Ở đây sẽ là một tiếng set bài trong khu bom site B mà thôi. Có smoke trả ra rồi nhưng flash là không bù và Cooper có cho hình mạng của Aza. Zelsis chỉ cần giữ mạng trong tiếng này, không cần phải không bị được ai cả. Và Zelsis đây rồi, Cooper đã bắt đi được JKS. Zelsis đã nằm xuống nhưng vấn đề quả lửa này, vâng, lửa thế thì chịu. Frikazoid kết thúc được Lias. Gratisfaction 1v3 20 giây. Làm thế nào đến từ vị trí của Gratisfaction đây? Tự hủy đến từ cái tay về phía team Wonder Team. Và bây giờ thì Gratisfaction cũng không thể xếp thành công lại mình khẩu AK. Và đó là cái match point sang một khẩu AOP. Và đó là cái match point dành về phía team Soul Patrol. Hai cái match point rất quý giá dành cho họ. Và nhìn lượng tiền mà xem, Wonder Team vẫn có thể full buy dành cho mình. Nhưng mà nên nhớ một điều, Soul Patrol họ đã làm rất tốt về việc City side. Hai cái match point và các thành viên của bên phía team Soul Patrol liệu có thể kết thúc luôn trận thi đấu này hay không đây? Hay là chúng ta sẽ phải đến với những loạt thi đấu overtime? Fuji biết được gì không? Sao? Dạo gần đây lúc nào có OT là lúc đấy có tôi. Tôi với bạn hình như là khá có duyên với OT. Không biết Cường vào Đà Nẵng, Cường để lại cái gì ở ngoài này đấy. Ôi thôi xong rồi. Thôi xong rồi. Và bây giờ thì cả Marke cũng nằm xuống. Khả năng cao sẽ 14 lần. JKS bắn xuyên smoke luôn cho cẩn thận. Cooper không điểm Jacob rồi. Và bây giờ thì Cooper không có cho hình mạng thứ hai. JKS bắn quá tốt. Bom site A thủng một cách cực kỳ chóng vánh. Và Zelsis chỉ biết ngắm nghía sau quả smoke này thôi. 14-15 là chắc chắn rồi cho các thành viên bên Wonder Tips. Và Fuji đây, Soul Patrol yếu tiền. Tôi đã nghĩ đến khoảng cách đấy. Có vẻ như là Cường vào Đà Nẵng anh em vẫn phải chịu aura của Cường thì phải. Kể cả trận hình như kể cả trận tôi cát với cả PUBG cũng OT nhá. Bạn nhận đủ aura rồi đấy. Và tình huống vừa rồi 1 phút 20 giây thôi bên phía team Wonder Team họ chiếm thành công khu bom xe rồi. Soul Patrol vẫn chỉ còn lại cho mình một cái match point thôi. Và vị trí này, ôi, Zelsis không thể làm gì rồi. Và yếu tiền luôn đến từ bên phía team Soul Patrol. Và có khả năng cao chúng ta sẽ có mình một lượt thi đấu OT. 14-15 và thậm chí rằng Soul Patrol sẽ không đủ tiền để có thể lên ốp ở trong round thi đấu tiếp theo. Không đủ tiền lên rifle chứ đừng nói là ốp. Ốp thì xa xỉ quá. Đúng, ốp tầm này hơi xa xỉ.
player nhiều thứ nhất là Food cũng chỉ có cho mình 4.001 tiền. Và đây anh đã mua cho mình một khẩu M4, một cái giáp 1 cũng như là một quả smoke rồi. Deagle 2 flash, một smoke đến từ vị trí Cooper. Không biết rằng có kit hay không. Có kit tầm này hơi khó. Kit bây giờ 400 đô nữa cũng là xa xỉ. Chính xác. 400 đô ấy, thả tôi mua 2 khẩu flash còn hơn. Khả năng cao là như vậy. Có vẻ như đang có một tình huống lỗi kỹ thuật đến từ bên phía ban tổ chức rồi, hoặc là player gì đó. Chúng ta sẽ phải chờ đợi thêm một chút nữa mà thôi. Tôi nhớ là đợt trước khi Cường đi tôi có làm gì với Cường đâu nhỉ? Tôi chả ăn nằm gì với Cường. Tôi chỉ ăn nằm với Vilova thôi. Bởi vì bạn không ăn nằm với Cường nên Cường mới giận bạn đấy. Và khi Cường giận bạn thì bạn nhận đủ aura thôi. 15 đều là tôi nghĩ rằng khoảng 80% đó là 15 đều rồi. Thật ra thì tôi cũng muốn ăn được tips thắng. Tôi nghĩ rằng nếu như không thắng ở map trên thì cũng thắng được 2 map sau mà. Và tôi sợ đến cái tầm này 2 team đều bắn vào tay, chúng ta có khi còn chưa chắc đã chỉ có dừng lại ở một cái OT đâu. Thế à? Ừ. Thì như map trên này cũng đem lại nhiều kỷ niệm OT cho anh em trong studio lắm. Nếu như các bạn còn biết thì Achalit với cả EG đây 3128 hay 3129. Hình như là 5 cái OT phải. Thì 31 mà, tôi nhớ là 31. Đấy, tầm đấy. Phải 2 lần Achalit với EG đều OT thì phải. 2 lần nếu tôi nhớ không nhầm, cái thời còn NRG ấy, NRG. Và đây, round thi đấu thứ 30 trong trận thi đấu giữa thành viên phía Wonder Tip và Swabbertron. Và khả năng cao Wonder Tip có thể kết thúc cái lượt thi đấu này để đến với lượt thi đấu OT. Sẽ có một khẩu ốp trên người của Gratification, trong khi đó là bên phía team Swabbertron 2 khẩu súng to nhất là M4 được giữ trên người của Food cũng như là Marke. Khá là bất ngờ khi mà Cooper là người bắn tốt nhất thì chỉ sử dụng cho mình một khẩu Deagle mà thôi. Có vẻ như Cooper bảo rằng là mình chỉ cần Deagle mình đủ tự tin rồi. Và Frikazoy đang đẩy với khẩu MP9 này, lộ tiếng đến vị trí Frikazoy rồi bắt buộc phải lùi về mà thôi. Cả Zelsis cũng đang lùi nữa. Một round thi đấu hiếm hoi mà các thành viên Swabbertron bắn 2 người bom side B giai đoạn đầu. Chính xác rồi. Và bây giờ với một tình huống đã smoke lại khu vực Pop Dog, các thành viên bên phía team Wonder Tip họ sẽ lùi mà thôi. Và lúc đó thì Swabbertron có cơ hội đẩy ở trong những khu vực IV, nhưng có thể thấy rằng đẩy bằng cách gì? Đẩy bằng cái gì khi mà trên người chỉ có mình những khẩu SMG cùng với đó những khẩu lục đây? Vẫn đang để cho Zelsis là người solo của khu vực bom side B. Trên tay vẫn còn một quả smoke, tuy nhiên khẩu súng chỉ là một khẩu CZ. Một cái kit duy nhất dành cho vị trí của Zelsis. Và bây giờ thì bên phía team 100 Tips họ vẫn đang có 5 lẻ ý định muốn đánh vào trong khu bom side B rồi. Frikazoy đã được gọi về, tuy nhiên lượng bom không còn nữa. Zelsis đã trả ra quả smoke duy nhất ở khu vực bom side B. Và anh nhìn đi, Aza vẫn là người giữ lại kê đẩy ở khu vực bom side A nha. Nhưng 4 người bên phía team 100 Tips thì có vẻ như họ đang rất muốn đánh B rồi. Bắt đầu chuẩn bị set bài vào trong cuộc bom side B đến các thành viên của bên phía team 100 Tips. Và bây giờ thì bên phía team Swabbertron họ sẽ chống trả như thế nào đây? Tôi xong rồi, bắt đầu đẩy vào nhưng Frikazoy không có mạng, nhưng đó là cái tên Zelsis với double kill. JKS đổi mạng kịp thời thì cũng đưa về là 3v3. Và bây giờ thì vẫn còn cả Aza trên khu vực cao B nữa, vẫn đang kê đẩy nha. Cooper có vẻ như nghe thấy tiếng của Aza rồi, bom sẽ là thành công và thêm một quả smoke được nhồi vào G connector. Quá khó, Cooper đang móc lên rồi nhưng đây là một khẩu SG kê trước. Đấu được nhau nhưng Cooper là người bắn tốt hơn. Gratification đổi mạng Cooper thành công, không còn ai móc nữa rồi. JK sẽ là người giữ ở dưới khu vực tàu 3. Một tình huống bắn Deagle rất tốt đến từ vị trí của Cooper. Bây giờ tình huống đưa về là 2v2 nhưng JK làm 2. Và đó chúng ta sẽ đến với lượt thi đấu OT thôi. Trận thi đấu với các thành viên phía team Wonder Tip và Swabbertron vẫn đang tiếp tục. Bắn thế thì hiểu. Bắn SG thế thì hiểu. 28 frag dành cho JKS rồi. Đây chúng ta hãy cùng xem. 1, 2. Nhẹ nhàng nhờ. Công nhận là nhẹ nhàng. Tôi tưởng chừng như tình huống đó Cooper sẽ làm điều gì đó cơ, nhưng mà chỉ đến thế mà thôi. Đổi được một mạng đã giỏi lắm đến từ vị trí Cooper rồi. Nhưng phải nói là quá đen khi Swabbertron họ không hề có đồ để có thể nhồi vào trong bom side tình huống đó. Và bây giờ chúng ta đến lượt thi đấu OT thứ nhất thôi. Các thành viên bên phía Swabbertron vẫn đang là một default, nhưng bây giờ thì Maki sẽ là người bắn một ladder thôi. Trả một quả lửa và sủi luôn đến từ các thành viên bên phía team Wonder Tip. Maki cũng đã trả riêng cho mình một quả lửa rồi, quyết tâm không để cho đối phương có được khu vực ladder một cách dễ dàng đến như vậy. Bắn kẹp 2 người ở khu vực bom side B. Bây giờ Food sẽ là người bắn trước. Người trên cao đó rồi, không đẩy ra. Các thành viên của bên phía Team đang tràn ra và Lias có sinh mạng của Food rồi. Zelsis đổi được một mạng nhanh cũng đã lộ vị trí.
Bây giờ thì Zelsis vẫn đang câu kéo thời gian đến từ cái tên Zelsis nha. Frikazoy đang đẩy về nhưng đã lộ tiếng rồi. Bây giờ thì Gratisfaction. Vâng, tham mình là sai và ngay lập tức Frikazoy có cho mình mạng của Gratisfaction. Zelsis vẫn đang giữ ở trên khu vực cao B, vẫn chưa bị hạ gục. Vẫn còn cái tên JKS ở đây. Chính xác, nhưng cái vấn đề quan trọng nhất của phía One Tip là bom đang rơi. Zelsis là mình mạng tiếp theo. Đã là double kill đến cái tên Zelsis rồi. Giờ đã lộ vị trí và đó là mạng dành cho vị trí Cooper. 16-15, khởi đầu khá là thuận lợi ở lượt thi đấu OT này. OT2 à? OT1 thôi. OT2 thì hơi căng quá. Chúng ta không nghĩ rằng là các team bên phía One Tip và Supertron sẽ bắn thi đấu ngay lượt OT1 ở trong match ở trên này. Tôi nhìn giống OT2 lắm. Bắn khá đều nhau đúng không? Không, tôi nhìn nó cứ thấy giống OT2. Bạn lấy đâu linh cảm với Cường bảo bạn à? Không đều cho lắm nhưng mà không đều cho lắm cũng á. giống OT2. 16-15 dành cho các thành viên của bên phía team Sun Patrol. Và bây giờ thì Jacob phi nhanh rồi, Jacob cầm dao luôn. Nhưng Cooper đã là người giữ lại ở Sandwich. Gratisfaction và Aza mất cho mình khoảng nửa máu với một quả nết. Và bây giờ thì bên phía team 100 Thieves họ sẽ phải chậm lại mà thôi. Nhưng Aza vẫn đang bò chườn ở đây. Đúng rồi. Cũng phi nhanh và nằm xuống cũng nhanh đến từ vị trí dây cơm. Và bây giờ tham mình, Aza bắt được một, Aza bắt được hai người bên phía team Supertron. Lợi thế đã mất đi rồi, Supertron còn mình 3 người. Trong bom sai là có vị trí Maki nhưng chưa có mạng đây. Maki làm 1, Aza làm 4. Zelsis player cuối cùng còn sót lại vào đây là một tiếng gây chăng. Ôi, một pha ace đến từ vị trí của Aza. Cái quái gì xảy ra vậy Fujin ơi? Bạn vừa nói OT2 thì ngay lập tức Aza thể hiện ra là tại sao chúng ta có thể đến với lượt thi đấu OT2. Một khẩu SG553 trong tay vị trí của Aza là quá nguy hiểm. Cả game có thể nói rằng không hề có bất kỳ một cái highlight nào dành cho Aza. Nhưng đến với loạt thi đấu OT, tôi biết rồi. One Tip muốn kéo OT để lấy highlight. Khá là hợp lý đến từ bên phía One Tip. Nếu như One Tip thắng tiếp ở trong round thi đấu này nữa thì tôi nghĩ rằng trận thi đấu sẽ kết thúc với tỷ số 19-17 dành cho One Tip rồi. Bây giờ thì Sun Patrol vẫn là 2 khẩu AWP, một khẩu dành cho vị trí của Foot cũng như là một khẩu dành cho Cooper. One Tip lần này sẽ có ốp cho Gratisfaction. Chúng ta hãy được chứng kiến màn đấu ốp và lần này thì bắn trượt đến từ cả hai player rồi. Foot sẽ phải sủi về trong tình huống này mà thôi. Đây là một game thi đấu mà Foot cũng không có cho mình một phong độ quá cao. Xác. Có thể nói rằng các team bên phía One Tip chỉ có thể mong chờ vào cái tên đó là Frikazoy và Cooper mà thôi. Nhưng One Tip có vẻ như càng bắn lại càng hay rồi thì phải. Và liệu rằng chúng ta thấy là các team One Tip có thể kết nhưng bây giờ thì đụng đéo luôn đến từ Maki. Làm được 1 mạng rồi bắn nhiều. Ôi làm được 2 mạng luôn. Cái gì thế này? One Tip muốn bắn nhau với vị trí Maki ở khu vực ladder. Bắn thế thì chịu. Khá là khó hiểu dành cho các thành viên bên phía team 100 Thieves. Lợi thế hơn người 5v3 và nó sẽ thành 5v2 thôi. Triple kill đến vị trí của Maki rồi. Vâng, có một tiếng ace ngược hay không đây? Tôi đang gửi tới một mùi ace ngược nhưng không. Foot kết thúc được Lias. Và bây giờ chỉ còn lại một mình Gratisfaction 1v5. Khả năng cao thì nó sẽ là round thắng cho bên phía Sun Patrol thôi. Đổi được 1 nhưng sẽ không thì đổi được 2. Triple kill không qua đà kill dành cho vị trí của Maki ở trong round thi đấu vừa rồi. Một tình huống bên phía team One Tip họ rất cương với vị trí anh chàng Maki ở khu ladder này. Nhưng bắn là toàn mặt đến từ cái tên Maki. Và bây giờ thì One Tip họ sẽ bắn bên phía City side. Còn Small Patrol sẽ bắn bên phía T side thôi. Và liệu rằng chúng ta có thấy tỷ số đáng mong chờ là 19-17 đến từ bên phía team One Tip hay không đây? 18 đều. 18 đều. Cái kiểu 2-1 thế này dễ là thế. OT2 lắm. Nhưng mà tại sao các thành viên phía team One Tip họ lại bắn như thế trong round vừa rồi nhỉ? Lấy ra khỏi One Tip rồi nhưng bây giờ thì Foot phi rất nhanh và kết thúc đi được mạng của Aza rồi. Tiếp tục là double kill dành cho vị trí của Foot. Lại là một chiến thuật tàu nhanh dành cho các thành viên của bên phía Sun Patrol nhưng Gratisfaction mù trắng xóa. Frikazoy có cho mình mạng của Gratisfaction rồi. Jacob cũng đã lộ và nó double kill dành cho Frikazoy. Cái gì quái gì thế này? Biển lửa trong bom Saya và các thành viên bên phía team Supertron có một cái match point. Đó sẽ là 2 cái match point tiếp theo dành cho họ. Và đừng nói với tôi lần này One Tip lại có thể comeback được nha. Rất nhiều đồ trả vào trong round thi đấu vừa rồi. Chúng ta có thể thấy là bom Saya bên phía team One Tip chưa bao giờ là ngừng cháy cả. Frikazoy double kill và vị trí của anh chàng Foot cũng vậy. 2 match point dành cho các thành viên của bên phía team Sun Patrol. Lần này thì bên phía One Tip đã lên 2 ốp rồi. Sun Patrol có muốn phi nhanh nữa hay không đây? 3 người đang di chuyển IB một cách cực kỳ nhanh chóng. Liat chỉ đổi được 1 mà thôi.
Tuy nhiên thì vẫn đã lộ ra quả C4 rồi. Và bây giờ thì Jacob liệu có đoán ra vị trí của Marke hay không đây? Marke nhìn thấy Jacob hay chưa? Và đó là mạng dành cho cái tên Marke. Lợi thế hơn người thuộc về các thành viên của bên phía team Sun Patrol. Và cái vấn đề là họ biết rằng trong khu vực bom xa là có một khẩu AWP trong tay anh chàng Round Infection. Và đây chắc chắn sẽ là một tình huống chỉ gây áp lực lên khu IV và sẽ lùi về đánh vào trong bom CB đến từ bên phía team Supertron hay không đây. Lượng bom mìn này, ôi, Azer quyết định đẩy mà nên nhớ rằng một điều, Supertron đang có 2 người ở đây. Azer sẽ đổi được mấy mạng đây, tôi nghĩ rằng Azer khả năng cao có cái chết chay cơ. Các thành viên của bên phía Sun Patrol có vẻ như không đoán được điều gì đó với tình huống pop flash vào trong team main để cho Aza đẩy rồi. Vẫn có áp lực lên trên IV và giờ thì Aza. Đây rồi, Aza sẽ đổi được mấy đây? Aza thôi xong rồi, chết chay đến từ vị trí của Aza. Gratification cũng chết chay và chúng ta sẽ kết thúc map thi đấu đầu tiên tại đây mà thôi. Rất bất ngờ và bây giờ thì JKS 1v4 nữa. Hơi khó. Đúng rồi, vậy là đội tuần tra Supertron chiến thắng ở map pick của họ, map thi đấu trên trước 100 team. 100 tên cướp. JKS vẫn cố gắng làm một điều gì đó nhưng thật sự là quá khó khăn. Bắt đi được phút từ vị trí của JKS rồi. Tuy nhiên thời gian không còn nhiều và đó là Cooper kết thúc đi được JKS để đem về chiến thắng dành cho các thành viên của bên phía team Sun Patrol. Vâng, và vậy là chúng ta đã kết thúc được map thi đấu đầu tiên với tỷ số là 19-16 dành cho các thành viên bên phía team Sun Patrol. Một kết quả có thể nói rằng khá là bất ngờ và ngay bây giờ đây thì có lẽ chúng ta sẽ nghỉ giải lao ít phút trước khi đến với những map thi đấu tiếp theo. Day after day, it's time to prove it. No days off, keep the hustle moving. Wanna see you be what you wanted to be, prove it. I know I sound crazy to the ones who said oh. I know I empowered those who dream like me. I know I sound crazy to the ones who said oh. Somebody.
All right, if you're looking for the gun show, you've come to the right place. Swole Patrol showed up on map number 1, upsetting 100 Thieves, surprising everybody here. Cooper with an amazing performance, 97 points and 80 out of his name. They're 35 kills. JKS did his very best on the side of the Thieves, but it wasn't enough to get them across the line. And we're going to be joining me here at the stand-up as we just quickly break down a couple of rounds for you guys because, well, we covered everything that happened in that matchup. Now, maybe you'll tune into some Telestrator segments and you'll see me talking about Train, where I bring it up and I talk about the conditioning of smokes. I mentioned a smoke landing towards the 5 lane and E-box and how that's going to obscure vision and make it easier for the Ts to go into the site. I'm going to show you an example from each team that we saw in overtime of how they approached it. So let's start with the 100 Thieves version where Mr. Azza gets himself an ace. Now their version right here is similar to the Mouse Sports one. You're going to see the smokes and flashes come on over the wall, smoke landing back of 5. They're actually not going to do an E-box smoke this time round. It's the detail later in this that I actually want to cover. So you see Jacob, he gets taken down there by Freakazoid trying to push into sandwich position, and the round slows down a bit. But with that flash that just came over, Azza is able to find a gap, and this gap is very important because you can see him going to sit behind their own smoke and wait for more flashes from the teammates. Flashes are going to come over, and with this, Azza is able to go for a second wave of attack. Getting space on Train is very difficult. You can see here he gets that kill, pushes into the site. Now what I want to highlight is this smoke right here, which facilitated this ace. Check it out. It's a CT-sided smoke. He's able to jump up on the bomb train. He's actually able to get 2 kills onto Marky and Cooper without them having any idea this was possible. He finishes it off with the ace. We'll have this for you so you can see him take down Zelsus towards the back of bomb train. And then we'll quickly jump across and we'll look at what Swole Patrol did. Now, Alex pointed this out during the cast, and this is very important, this little detail right here. So let's get this version playing. What I want to do is get you guys focusing a little bit closer than where 100 Thieves threw their utility. They're actually going to drop a smoke and a Molotov to bloom their smoke wall even faster. You can see here it's just starting to go on off. Food dropped that Molotov, the smoke lands on top, and they haven't gone for a deep wall. They actually want to fight towards Connector and Bomb Train. So watch all these individuals in this part of the map as they all team on out of main and take all the jewels over the 100 Thieves players. They absolutely destroy them. You can see what happens here. They're stuck towards back of Bomb Train behind all these Molotovs. They can't move. They're under pressure, and they have to defend. And then the push just keeps coming, takes them on down, and clears them on out. Basically, ladies and gentlemen, I wanted to show you a couple of approaches for Train. That was it. We got Vertigo coming up next. Don't go anywhere. There's more 100 Thieves vs. Swole Patrol coming your way. We ain't sleeping on the floor again. We never sleeping on the floor again. For the ones who didn't make it out, for the ones that didn't see the life, for the ones that never cared, never gave a thought, found no happiness in that brand new car or the house you bought. I see you talking about the love you lost, and it was gone like way before you ever thought it was. Yeah, I took my time, no quick ones, quick run, quick gas to get back there. Hot roads, I didn't think I'd come back fierce, cause I was running roads so many nations. Even when it's so sweet, I end up seeing red. Is it such a ghostly revelation? I may have fucked up all my chances. Fucked up all my chances.
it's easy, it's hard to preach. Cause I've been burning trees and watch them fall. If we cannot breathe out, we go forward. Sure, I was searching for cure, fishing a little wildlife. And when I'm low on fuel, I'll still be running till my back broke. Halfway, lost hope and I checked it. Hard roads, I didn't think I'd come back fast. I was running roads, so many nations. Even when it's so sweet, I ended up zero. This is such a ghostly revelation. I may have fucked up all my chances, fucked up all my chances. Been around the globe, looked around and fitted, seen high and lows, but you won't even get it. Been around the globe, think it's time to admit it's not the end, but the road, and you won't even get it. Been around the globe, looked around, not fitted, seen high and lows, but you won't even get it. Been around the globe, think it's time to admit it's not the end, but the road. I was running. I was running roads, so many nations. Even when it's so sweet, I end up zero. This is such a ghostly revelation. I may have fucked up all my chances, fucked up all my chances. Yes, I was running, I know. I feel on top of the world, I feel on top of the world right now. I feel on top of the world, I feel on top of the world right now. I always wanted the world, I wanna conquer the world right now. I feel on top of the world, I feel on top of the world right now. I call the shots in the man with the plot and we only go bombs away. Ain't no one protecting my mind as a weapon, that's why I'ma dominate. Taking advantage of every second, now I ain't got time to waste. They all tryna sign my name, they want me to sign my name. Counting your blessing while I count that in my winnings. We take 50s and 100s and throw them up to the ceiling. Everything I envision, not everybody gon' witness. Only difference between us is I ain't stop till I finish. Yeah. I feel on top of the world, I feel on top of the world right now. I feel on top of the world, I feel on top of the world right now. I always wanted the world, I wanna conquer the world right now. I feel on top of the world, I feel on top of the world right now. Savage, you've been distracted, your best my average, there's a reason for that's a fact. So they snapping back, mad at the fact that I don't have a backup plan, I need that. Outworking everybody when I relax, so I ain't tripping about none of y'all feedback. Every day I wonder when I'm gonna peak at, and that's why you count your blessing while I count that in my winnings. We take 50s and 100s and throw them up to the ceiling. Everything I envision, not everybody gon' witness. Only difference between us is I ain't stop till I finish. Yeah. I feel on top of the world, I feel on top of the world right now. I feel on top of the world, I feel on top of the world right now. I always wanted the world, I wanna conquer the world right now. I feel on top of the world, I feel on top of the world right now. I feel on top of the world, I feel on top of the world right now. I feel on top of the world, I feel on top of the world right now. I always wanted the world, I wanna conquer the world right now. I feel on top of the world, I feel on top of the world right now. I call the shots in the man with the plot and we only go bombs away. Ain't no one protecting my mind as a weapon, that's why I'ma dominate. Taking advantage of every second, now I ain't got time to waste. They all tryna sign my name, they want me to sign my name. Counting your blessing while I count that in my winnings. We take 50s and 100s and throw them up to the ceiling. Everything I envision, not everybody gon' witness. Only difference between us is I ain't stop till I finish. Yeah. I feel on top of the world, I feel on top of the world right now. I feel on top of the world, I feel on top of the world right now. I always wanted the world.
Vâng, và chào mừng các bạn đã quay trở lại với trận thi đấu giữa các thành viên 100 Thieves cũng như là cả Suan Patrol. Và vừa rồi là một chiến thắng có thể nói rằng khá là bất ngờ rồi nha các thành viên bên phía team Suan Patrol với tỷ số là 19-16. Lại còn phải đến với loạt OT luôn cho nó cẩn thận. Và trận thi đấu vừa rồi thật ra là một trận thi đấu mà khá là thọt đến các thành viên bên phía 100 Thieves. Mặc dù chúng ta thấy là vị JK cũng đã bắn cho mình đến 29 frag rồi, nhưng có vẻ thấy là chưa đủ. Khi mà Cooper bên kia cũng làm một điều tương tự. Ba mấy frag đúng không? Hình như tôi nhớ phải ba mấy frag đến từ Cooper luôn. Ấy. Nói chung trận thi đấu vừa rồi cảm giác như các thành viên bên phía team 100 Thieves họ bắn khá là chủ quan. Đúng, họ bắn cảm giác như họ đang khinh thường các đội hình bên phía team Sport. Chính xác. Và ở những cái giải online như thế này thì đương nhiên rồi chúng ta vẫn gọi là chưa thể biết được cái gì nó sẽ xảy ra. Rõ ràng những cái team tier dưới ở trong cái giải thi đấu online này họ có thể gây nên được rất nhiều bất ngờ. Chúng ta đã chứng kiến cả bảng A, bảng B rồi Navi này, Astralis này, Fnatic đều thua trước những team chiều dưới. Và hôm nay thì chúng ta lại chứng kiến một bất ngờ nữa. Có khi lại theo điều luật là khi theo online là các team chiều dưới cửa thắng rất là cao. Thế thì 2-0 cho Suan Patrol luôn đúng không? Tôi nghĩ thế bạn ạ. Bất bại Vertigo gì? Đúng rồi, Vertigo họ đang có tỷ lệ thắng là 8. Bất bại à? Wow. Nãy vừa ghi là team này đội hình 5 người là bất bại ở Vertigo luôn mà. Thế thì thế thì hiểu rồi đấy. Hiểu rồi. Có vẻ như là không được thi đấu online nhiều. Online nhiều, thế nên là các thành viên bên phía Swall cho họ đã quá quen với cái thể thức online rồi. Thực ra thì cái map thi đấu Vertigo này cũng là một map có thể nói rằng hiện tại thì 100 Thieves đang cố gắng đưa cái map thi đấu Vertigo này thành best map dành cho mình. Đúng rồi. Tuy nhiên thì tôi nghĩ rằng Suan Patrol không phải là một team yếu, đặc biệt là sau cái màn trình diễn vừa rồi thì mọi thứ nó cũng khá là mông lung, chúng ta cũng chưa thể biết trước điều gì nó sẽ xảy ra cả. Trước mắt nhìn qua về thống kê thôi nhá, ở map thi đấu Vertigo thì các thành viên bên phía team Swall cho họ đang vượt trội hoàn toàn. Hơn hẳn đúng không? Rõ ràng rồi, như kiểu map thi đấu trên vừa nãy. Gì nhỉ? 100% tỷ lệ thắng thì 100 Thieves thì 0%. Đúng rồi. 100%. Hiểu chưa? Hiểu rồi. Đấy. Tại sao 100 Thieves thắng được đúng không? Vâng, đây là lời tâm sự của một fanboy luôn. Tôi nói rằng nhìn cái thì tại sao mà thắng được. Khi một fanboy đã nói cho đội tuyển anh yêu thích trong ngày thi đấu hôm nay là làm sao mà thắng được ở một map thi đấu đó là Vertigo, thì tôi nghĩ là 2-0 là có thật. Thôi thì có lẽ chúng ta vẫn chưa thể biết trước điều gì. Dù sao thì map thi đấu trên là 0%, map thi đấu này thì nó vẫn hơn một chút, 50% đúng không? Nhưng mà chúng ta thấy rằng các thành viên bên phía team Super họ bắn 9 lần và họ thắng 8 lần. Nhưng mà vấn đề là vấn đề là gì bạn? Của Suan Patrol bắn với toàn team là để tôi đọc cho bạn nghe nhá. Triumph, bạn biết không? Không biết. Rugrat, biết không? Không biết. Divide, biết không? Divide không, nhưng mà Miti với Chaos tôi biết. Zpagot bạn biết không? Zpagot không bạn ơi, nghe như một stack hình như là lập ra cho vui ấy. Recon Fire bạn biết không? Không. Đấy. Nhưng mà cái vấn đề ấy là lúc này chúng ta xem cũng như thế. Lúc mà chúng ta xem là 4 round thi đấu thắng thông của họ ở trong cái map thi đấu đi trên nó cũng như thế. Là cũng đều là những team hầu như là không có tên tuổi, chỉ là những team trong khu vực quốc nội của NA thôi. Thôi thì có lẽ là chúng ta cũng sẽ chuyển qua luôn với màn hình in-game map thi đấu thứ hai, map thi đấu Vertigo, một trong những best map của các thành viên bên phía team 100 Thieves ở thời điểm hiện tại. Tuy nhiên thì dù sao Suan Patrol cũng đang có một thành tích có thể nói rằng khá là ấn tượng ở trong map thi đấu Vertigo này. Và liệu họ có thể kết thúc được trận thi đấu này với tỷ số 2-0 hay không đây? Thật ra thì Suan Patrol cũng là một trong 8 team đã vượt qua được vòng loại ở khu vực NA, giải thi đấu minor rồi. Và nếu như tiếp tục chiến thắng 100 Thieves ngày hôm nay sau cái match đầu tiên thì có lẽ tôi không bất ngờ với các thành viên của Suan Patrol nữa. Nhưng mà có một điều là đây là map pick của thành viên phía team 100 Thieves và tôi đang nghĩ rằng 100 Thieves có thể làm được ở trong map thi đấu này. Một round thi đấu mà các thành viên bên phía team Suan Patrol vị trí Cooper đã đẩy ra khu vực A shot rồi. Nhưng có thể thấy rằng đây sẽ một tình huống vào bom xe chậm thôi đến từ bên phía team 100 Thieves. Bây giờ thì Cooper đã phát hiện ra đối phương rồi, di chuyển rất nhanh lên trên khu vực A shot nhưng Cooper đã sủi về thành công. Solo A giai đoạn đầu và bây giờ thì bên phía 100 Thieves khả năng cao là sẽ đặt được bom trong khu vực bom say am thôi. Cố gắng spam qua stock và có vẻ như là Foot vừa bị bắn yếu đến các thành viên bên phía 100 Thieves rồi. Gratisfaction ra được bom thành công nhưng lại một lần nữa cái tên Cooper xuất hiện, biết được cả vị trí của Gratisfaction ồ ra đến các thành viên bên phía team Suan Patrol. Gratisfaction đã cùng rồi, Asa cũng vậy. Hai player bên phía team Suan Patrol đang rất nhiều máu nhưng Foot bắn cho mình đến tận 3 cái mồm. Bom đã được gỡ thành công rồi và giờ thì JKS cũng chỉ đổi được 2 mồm mà thôi. Có ai nhìn thấy cái gì không khi mà Foot yếu máu, cái lượng máu ở mức báo động rồi nhưng vẫn có thể làm mình hai mặt dành cho vị trí của Foot ở tình huống vừa rồi. Và Suan Patrol họ đem về Piston ra và đây chúng ta hãy cùng chờ xem vị trí của Foot bắn quá kinh khủng trong tình huống này. Ra là mặt thôi. Gratification và giờ nằm xuống, chính xác là 3 cái mặt
dành cho vị trí của Food. Và có thể thấy rằng Xua vào trồn đã cứu được cái map thi đấu. Ôi, quả smoke các bạn nhìn thấy không? Quả smoke theo kiểu ném cho gì nhỉ? Doraemon bóng chảy. Vâng, quay trở lại với round thi đấu này. Full buy luôn dành cho các thành viên bên phía 100 Thieves. Chính xác hơn thì chúng ta gọi đây là một round thi đấu force buy. 2 SG trên người của dây cường cũng như là Aza. Trong khi đó bên phía Team Sun Patrol cũng lên đến cho mình tận 3 khẩu M4. Có vẻ như với việc mà 100 Thieves bật được bom thì họ cũng biết được rằng Sun Patrol cũng biết được rằng 100 Thieves khả năng cao sẽ mua luôn trong round thi đấu này. Nhưng mà vừa xong thì Food lại có một tình huống có hình mạng anh chàng dây cầm trước. Nhưng tình huống này Azer và Gratification đã yếu máu rồi. Azer lên đổi người đội mình cầm khẩu súng SG này thôi. Chúng ta cùng chờ xem nào. 3 HP đến từ vị trí Azer. Đây một round thi đấu bên phía team Suborchon, họ đã bắn mình 2 bom say A đến từ vị trí anh chàng Cooper. Cùng với đó là Frekazoy, hai anh em nhà Abadi này. Chúng ta cùng chờ xem sẽ đổi được mấy mạng trong bom say A đây. Aza vẫn đang có cho mình trên tay một khẩu SG nha. Tuy nhiên anh cũng chỉ còn cho mình 3 HP mà thôi. Có cả Liat với một khẩu SG kèm theo nữa. Và bây giờ thì bắt đầu trả flash ra, nhìn thấy đối phương rồi. Một mạng rất dễ dàng, double kill dành cho vị trí của Frekazoy. 2 khẩu SG đã rơi rồi và hãy nhìn tình huống này của Cooper đi rồi. Chắc chắn rất là mạng dành cho Cooper thôi, đúng là như vậy. Cống cho đối phương 2 khẩu SG. Lại là ship hàng, nhưng mà lần này thì đó là cái tên One Tip chứ không còn là Suborchon nữa. Và có thể thấy rằng anh em thì bắn rất hợp lý ở nhau trong bom say A. Chỉ có duy nhất một người nằm xuống thôi và 4 thành viên còn lại về từ One Tip đã để thua trong round thi đấu vừa rồi. Và round thi đấu này One Tip họ sẽ eco cho mình mà thôi. Chỉ là những khẩu súng Deagle và không hề có giáp trên người One Tip nha. Không biết rằng liệu Sun Patrol có chiến thắng với tỷ số 2-0 hay không đây. Một smoke cơ bản trả ra, nhưng đây là một round thi đấu phi nhanh dành cho các thành viên bên phía team 100 Thieves. Đã lên được trên A-shot rồi, bò vào trong quả smoke này. Và nếu như quả smoke tan thì những người đứng trong smoke vẫn luôn luôn là những người có lợi hơn. Lias và gục đi được Zelsis rồi. Ôi thôi xong rồi, và bây giờ thì Cooper có một mạng, Cooper muốn có 2. Nhưng đó từ một xe lỗi skill, nhưng bây giờ Food đổi mạng thành công với người đội của mình rồi, double kill dành cho tên Food. Và có thể thấy rằng Liat và JKS trong tình huống này không có giáp. Và tôi đang nghĩ rằng Suborchon sẽ chắc chắn đem về round thứ 3 dành cho mình mà thôi. Liat 32 máu khả năng cao sẽ là toang. Marke là người solo ở khu vực bom say B với một khẩu M4. Tuy nhiên nếu như cần thì vị trí của Frekazoy có thể backup về bất kỳ lúc nào. Và giờ thì Marke vẫn đang lại tiêu nhấp nhá mà thôi. Đối phương là những khẩu Deagle cũng cần phải cẩn thận nha. Phát hiện ra được vị trí của Marke rồi, Marke sẽ sủi về. Đối phương đã áp sát nhưng bây giờ thì Marke đây rồi, vẫn đang cầm bom trên tay của Marke khi mà Frekazoy đã backup về kịp thời. Bom vẫn sẽ được đặt thành công dành cho các thành viên của bên phía team 100 Thieves, nhưng đến đó là đủ rồi. 3-0 dành cho các thành viên bên phía team Sun Patrol. Và Frekazoy có vẻ như đang đi tìm lại một khẩu rifle. Và chúng ta có thể thấy là thừa thời gian mà, khi mà có 2 kit trên người Suborchon, vị trí của anh chàng Food và Frekazoy. 3 round thắng liên tiếp đã thuộc về các thành viên phía team Suborchon rồi. Và liệu rằng round thi đấu sau, một round thi đấu full buy thì One Tip có hóa giải được bên phía City Side ở trong map thiếu Vertigo này không đây? Lại còn boost nhau lên để nhặt kit ạ. Kit bom mìn rất là đầy đủ. Thực ra Sun Patrol team rất là cẩn thận nhá. Nếu như các bạn còn nhớ cái team gì nhỉ? Godsend ở trong mấy cái ngày thi đấu vừa rồi, bắn chả bao giờ chú trọng cái kit luôn. Lúc nào cũng kiểu full buy không lên kit. Sau đến lúc không lên cùng lắm lên một kit. Xong bao nhiêu lần không có kit toàn thua. Đây team này còn boost nhau lên để nhặt kit cho nó cẩn thận ạ. Ui, 5 player lên kit luôn. Suborchon họ đang quá cẩn thận ở trong map pick của đối phương. Và chúng ta thấy là City Side là có lợi thế rất nhiều trong map thi đấu Vertigo này. Và có lẽ rằng Suborchon sẽ có thể mang về cái lợi thế lớn nhất dành cho mình ở lượt thi đấu first half này thôi. Khi mà tỷ số bây giờ đã 3-0 rồi. Giờ thì đang là một khẩu SG đi trước. Quả nết này trả ra rất đau. Các thành viên bên phía 100 Thieves đang có 2 người yếu máu rồi, nhưng đã khóa được vị trí của Marke và ngay lập tức là một mạng dành cho cái tên JKS. Tràn vào luôn trong khu vực bom say B. Bên phía Sun Patrol back về 2 người rồi, quả flash là không mù nhưng bắn thì lại là hơi lỗi. Vẫn chưa có ai phải nằm xuống cả, nhưng vừa mới nói xong thì Cooper kết thúc được Gratification. Zelsis đổi 2. 100 Thieves nằm xuống hoàn toàn rồi. Bây giờ thì Aza móc máy đi đâu đây? Bắt cho mình được bạn của Frekazoy. Có thể về được bom say A nha, khi 2 người của bên phía team Sun Patrol đều đã kẹt lại trong bom say B rồi. Jacob có cho mình mạng của Zelsis và chỉ còn lại một mình cái tên Cooper và thôi. Niềm hy vọng của các thành viên bên phía team Sun Patrol. Nhưng mà bom thì vẫn chưa nhặt lại đến từ phía One Tip. Họ còn rất nhiều thời gian xử lý tình huống này và quyết định sẽ là nhặt bom cùng nhau đến từ vị trí Azer và Jacob. 7 HP lộ tiếng một người rồi, flash được trả ra và bây giờ thì đóng ngay một viên SG vào mặt vị trí Cooper thôi. Round thắng đầu tiên đã thuộc về bên phía team One Tip.
1-3. Sun Patrol để thua một round thi đấu có thể nói rằng cực kỳ quan trọng. Và hãy nhìn vào lượng tiền của các thành viên bên phía team Sun Patrol đi. Mua luôn khi mà Frikazoid chỉ có cho mình 1.400 tiền mà thôi. Marke sẽ lên cho mình một khẩu M4, 2 khẩu MP9 dành cho vị trí của Cooper cũng như là cái tên Zelsis. Và Food thì bắn cái gì đây? À đây rồi, có một khẩu M4 dành cho vị trí của Food. Tôi cứ tưởng là cầm USP giáp 1. Và như đây một tình huống muốn rớt bom xe nhanh đến từ bên phía team One Team rồi, nhưng có thể thấy rằng tình huống này là sai timing đến từ bộ đôi bên phía team Soulstone. Nhưng Food vẫn đổi được một mạng trước khi vị trí người đồng đội anh ấy, đó là Frikazoid đã nằm xuống. 1 đổi 1. Lợi thế vẫn đang nghiêng về các thành viên của bên phía team 100 Thieves. 2 khẩu MP9 canh ở short Trong khi đó đi bên phía team bom side B, Sun Patrol vẫn chỉ có một mình cái tên Marke mà thôi. 100 Thieves vẫn đang giữ đến tận 4 người ở khu vực A-Ram trong tình huống này. Satisfaction vẫn đang có một hiệu số 004, chưa chơi game. Bây giờ thì Satisfaction vẫn là chưa chơi game đến từ vị trí của Satisfaction. Liat đốt chết thì được Food rồi và Aza có cho mình bọn của Zelsis. JKS kết thúc thì được Cooper và giờ chỉ còn một mình cái tên Marke bách về từ bom side B. Marke đang có số rank là 112 và có thể thấy rằng One Team round thi đấu này có lẽ sẽ là thắng thứ 2 dành họ thôi. Quá khó dành Marke có thể làm gì đó trong tình huống này. 3-2 sẽ là tỷ số hiện tại. Supertron round thi đấu sau, ngoại trừ với Marke ra thì những thành viên còn lại họ sẽ phải eco. Sẽ là eco thôi. Chắc chắn là vậy. Có vẻ như các thành viên của bên phía team 100 Thieves không dễ buông bỏ cái map thi đấu Vertigo này đâu. Aza móc máy được vị trí của Marke và đó là không xếp được bất kỳ một súng nào dành cho các thành viên bên phía team Sun Patrol cả. Với việc xếp tiền như thế này thì round thi đấu tiếp theo Sun Patrol thật ra thì có lẽ là họ vẫn sẽ chưa đủ để có thể full buy, tách full bomb đâu. Chính xác, và hiện tại có thể thấy rằng Gratification chưa có mình bất cứ mạng nào cả. 005 đến từ điệp viên Gratification. Và liệu rằng trong round thi đấu sau thì Gratification có một tình huống tỏa sáng hay là những tình huống mang về mạng cho mình không đây? Không thì sẽ là khá thọt dành cho bên phía team One Team đấy. Full 5 khẩu USP luôn. Rất khó khăn dành cho các thành viên của bên phía team Sun Patrol. Và giờ thì quyết định stack mid đến từ bên phía team Sun Patrol rồi. Có kê lại hay không? Một quả lửa trả ra khu vực mid gần. Và bây giờ thì có vẻ như Aza cũng sẽ đoán được điều gì đang xảy ra thôi. Các thành viên của bên phía team Sun Patrol dồn cả 4 người ra rồi. Nhưng đây sẽ là một màn liên hoan xác thịt dành cho các thành viên của bên phía team 100 Thieves. Tiếp tục rút Glock ra bắn luôn. Và đó là mạng đến từ vị trí của Lias. Jacob kết thúc đi Marke đem về round thắng thứ 3 dành cho các thành viên bên phía 100 Thieves. 3 đều tỷ số hiện tại ở trong tình huống này. Và có thể thấy rằng bên phía team Supertron round thi đấu này sẽ là một round thứ full buy. Có ọp dành cho họ nha. Và ESL khá là lầy lội tình huống này thì phải. Một cái chết đến từ vị trí Marke. Lúc nào có ông mà rơi từ tầng cao đến từ map tiểu Vertigo thì bao giờ ESL chả chiếu. Lần trước thì chúng ta có Kirby đấy, nhưng mà Kirby chết thì hơi hài. Kirby thì là tự sát thì đúng hơn. 3 đều và bây giờ bên phía team Sun Patrol vào thi đấu full buy nhưng không có quá nhiều bom và lại phi nhanh lên trên khu vực ram rồi, nhưng bây giờ đi Food cũng chỉ đổi được một mạng mà thôi. Cooper bắt buộc phải sủi về, anh không có giáp trong tiếng này nha. Và bây giờ liệu Cooper có bị đục chết hay không đây? Bắt đầu set bài luôn vào trong khu vực bom say A đến cho các thành viên bên phía team 100 Thieves. Tuy nhiên thì Sun Patrol đã bách thêm một người về khu vực bom say A rồi. Có nét được trả vào và Cooper không có giáp. Ngay lập tức thì anh bị hạ gục luôn. Và giờ thì Marke cũng như là vị trí của Zelsis làm gì trong tiếng này đây? Có lửa được trả ra. Bên phía của Sun Patrol đang gặp rất nhiều khó khăn và tôi nghĩ rằng nên cầm khẩu ốp để đi xếp mà thôi. Đúng là như vậy rồi. 4-3 dành cho các thành viên bên phía team 100 Thieves. Quá là nhanh với một tiếng vào bom xe A. Chúng ta thấy Cooper của Food mỗi người chỉ đổi được một mạng mà thôi. Và khi đó thì bom xe thủng hoàn toàn đến từ bên phía team One Team. Và tình huống này Supertron có thể thấy rằng Zelsis và Marke sẽ đi xếp lại tổng thành công. Nhưng vẫn sẽ là yếu tiền đến từ bên phía team Supertron. Và bây giờ thì lợi thế lại thuộc về các thành viên bên phía team One Team. Có lẽ nếu như tiếp tục thi đấu như thế này thì Sun Patrol sẽ để thua trong map thi đấu thứ 2 thôi. Dù sao thì đây cũng là một trong những best map của các thành viên bên phía team 100 Thieves rồi. Và trong round thi đấu vừa rồi thì Liat đem mình cái double kill từ hướng này. Bắn cực kỳ tín với khẩu SG53. Không, chính xác hơn quả sau thì là một quả nết chí mạng dành cho vị trí của Cooper. Chúng ta có thể thấy rằng thời điểm ban đầu lợi thế dành cho bên phía team Supertron đã mất đi rồi.
sẽ có cho mình một khẩu ốp và một khẩu M4 được xếp vào round thi đấu trước. Còn với Food thì anh sẽ lên cho mình một khẩu Mark 7. Khá là bất ngờ với cái khẩu Mark 7 này nha. Có vẻ khẩu Mark 7 sẽ được giữ ở khu vực A shot mà thôi. Trong khi đó lần này bên phía team Soul Patrol, Celsius sẽ có một góc đứng khá cương ở khu vực middle. Cooper sẽ là người bắn kẹp cùng anh ở khu vực window. Một khẩu ốp kê trước. Quyết định bắt bài ở khu vực mid rồi. Tuy nhiên thì các thành viên Hunter Teams có rơi vào cái bẫy này của bên phía team Soul Patrol hay không? Và bây giờ thì Cooper bắt đi cái tên Azure. Và liệu rằng Azure có info dành cho những người đồng đội mình không đây? Nhưng đây một round thi đấu bên phía team Soul Patrol, họ bắn rất đông middle. 3 người ở mid bỏ hoàn toàn bom say A, ngoại trừ cái tên Phút đây. Nhưng Phút làm khẩu Mark 7 và tôi xong rồi. Round thắng thứ 5 dành cho 100 Team. Fujin giải thích cho tôi tại sao cầm Mark 7 lại kê hàng đấy. Tôi không biết gọi là có nghĩa chắc là vị trí của anh chàng Phút muốn mong chờ rằng các thành viên bên phía team 100 Team họ sẽ đi khu vực A shot là đông hơn, nhưng không, họ lại đi vào bom xe ở đường chính diện luôn. Thế thà ông đứng ở A shot ông kê ngược ra. Nói chung là ai ông đứng ở A shot ông kê ra bom sai là cái gì? Nói chung là trong cái tầm bắn đấy thì khẩu Mark 7 trong tay của chị Phút gần như là vô dụng. Vâng, và bây giờ thì bên phía Soul Patrol đi tách được ca. Tuy nhiên thì có kit dành cho vị trí của Mark kê và thời gian vẫn còn là nhiều. Cooper hạ không được Liat rồi. Cái gì thế này? Gỡ bom luôn và giờ thì Gravity Section đầy rồi, không đoán được vị trí của Gravity Section. Mark kê bị hạ gục và giờ thì nhặt kit có muốn gỡ luôn hay không đây? Và gỡ luôn không gỡ rồi, lại đổi súng rất ngoằn ngoèo đến từ vị trí của Cooper và Gravity Section. May mắn quá, qua đa kill dành cho vị trí của Gravity Section. Vâng, 5 round 005 và sau đó thì đến round thứ 9 quyết định làm luôn 4 mạng luôn cho nó cẩn thận. Ai còn chê tôi không biết bắn khẩu súng SG553 nữa đây. Nhưng mà tại sao cầm Mark 7 ở đấy? Tôi chịu chắc góc này lấy info. Nếu mà tình huống đó kể cả khẩu Mark 7 để bắn bắt đầu ấy cũng chết địch ngay được. Tầm đấy đến cả ông nội của Simple cầm Mark 7 không bắn được. Tầm đấy có mà Simple kết hợp Zayu, kết hợp Divine, kết hợp cả 20 player. Nói chung là đúng rồi, top HLTV cũng không thể bắn được. Tôi cũng rất là khó hiểu trong tình huống cầm Mark 7 vừa rồi đến từ vị trí của Food. Và bây giờ thì Mark Kê vẫn sẽ là người solo của khu vực bom say B giai đoạn đầu. Phát hiện ra đối phương rồi. Các thành viên của bên phía Hunter Teams vẫn làm một lối đánh cực kỳ nhanh trong map thi đấu Vertigo. Nhưng Celsius bắt đi được TKS. Rồi Mark Kê phát hiện ra đối phương, nhưng người bắn tốt hơn là cái tên Satisfaction. 4v4, bom say B đã thủng. Food bị bắn yếu và giờ thì Cooper khổ ốp trên tay, nhưng Jacob lại bắt đi được Food rồi. Bom say A cũng toang, bom say B cũng toang. Thế này mà 88% ở trong map thi đấu Vertigo. Cooper đổi được một nhưng ngay lập tức là Satisfaction xuất hiện. Có người còn đang móc mid nữa, nhưng đây là một tiếng vòng quay sô-cô-la vào đây rồi. Frikazoy bắt đi được A ra. Cái gì đang xảy ra thế này? Vẫn còn vị trí của Jacob và bom say A nữa. Nhưng mà nên nhớ một điều, Jacob đã yếu máu, bom đang cầm trên người vị trí anh chàng Gratification. Và tình huống này thì Gratification sẽ lùi về khi mà biết bom xe hoàn toàn clear. Jacob đã đẩy xuống City Side rồi, Frekazoy đang kê lại ở đây. Và liệu rằng bên phía team Suvaltron có đem về mình round thắng hay không đây? Họ đang đọc được khá tốt trong tình huống này đấy. Nhưng mà Gratification đang di chuyển rất nhanh về. Frekazoy phải vào trong bom xe để lấy info dành những người đồng đội mình. Và với góc kê này, Jacob sẽ có mình một mạng hay là sẽ chết chay đây? Khả năng cao các thành viên của bên phía team Suvaltron sẽ nằm xuống dưới tay của Jacob mà thôi. Nhưng góc kê đang là rất đẹp. Bây giờ thì đúng là như vậy rồi. Frikazoy bị headshot. Zelsis 1v2 có kit trên người. Và ngay lập tức thì anh cũng phải nằm xuống dưới tay của Jacob thôi. Triple kill đến từ vị trí của Jacob và tỷ số là 6-3 dành cho các thành viên của bên phía team Hunter Teams. Thật sự tôi cũng không hiểu tại sao Soul Patrol có thể có 88% win rate trong cái map thi đấu Vertigo này. Họ 88% bắn ở win City rate với ai ấy chứ. Bắn ở City Side rất là bị động luôn. Luôn luôn là để cho đối phương chiếm được ram ở cái khoảng thời gian ngay đầu round. Và cả khu vực B-Stair cũng vậy. Mất ram, mất B-Stair thì nói chung mát. Có khi mà Jacob là người có mạng Cooper. Rất dễ dàng và Aza lại đang bò mid rồi. Round thắng thứ 7 chắc chắn sẽ đến với các thành viên của bên phía team Hunter Teams và thôi. Aza có cho mình mạng của Marke và đó không phải là double kill. Kia thì nhặt lại khẩu SG là như thế nào đây? Liat kết thúc gieo seed để lên về round thắng thứ 7 cho các thành viên bên phía team Hunter Teams. 7-3. Vâng, từ 3-0 lên 7-3. 7 round liên tiếp. 7 round liên tiếp bên phía T-Side. Rất nhiều tiền. Gratification đã lên đến con số 10.000 tiền rồi. Và làm thế nào để phá hủy đi cái lượng tiền này đến từ bên phía One Tip đây? Suvaltron chỉ cần một round thiếu full buy thôi là họ yếu tiền. Khó. Nếu như để thua trong round thi đấu này nữa thì tôi nghĩ rằng các thành viên bên phía team Soul Patrol nên nghĩ đến cái map thi đấu thứ 3, map thi đấu Inferno thôi.
tiếp tục là phi ram nhanh. Lần này thì bên phía team Sun Patrol nằm xuống cả 3 hồng. 1 phút 35 giây vào A. Chịu. Xếp ngay. 88% win rate. 88% win rate. Còn các thành bên phía team One Team thì đây là map thiếu đầu tiên Vertigo của họ trong cái năm 2020 này. Thật sự khó hiểu. Dễ hiểu thôi. Fujin có hiểu không? Tôi hiểu rằng là One Team họ pick map này và họ thắng. Chưa biết nói cái gì nữa bác. Thật sự thì các thành viên của bên phía team One Thieves vẫn đang chứng tỏ Vertigo là một trong những best map của mình. Trong khi đó thì bên phía team Sun Patrol chúng ta thấy rằng ở bên phía CSGO họ không control được bất kỳ một cái phạm vi nào trên bản đồ luôn. Không có mid, không có ARAM và không có cả khu vực cầu thang B. Nói chung nhưng là nếu như nó xảy ra ở những khoảng thời gian cuối round thì không sao. Nhưng vấn đề ở đây là mới có 1 phút 30 giây mà mất hết thì đánh thế nào? 1 phút 30 giây, bom xe thủng hoàn toàn. Bây giờ Gratification bắt đi cái mạng của anh chàng Maki. Đây chúng ta thấy tình huống tanh vào rất nhanh chóng đến từ cái tên Lias. Quá khó giành cái tên xua vào tròn rồi. Và có vẻ như ở trong map thiếu này thì kẻ cắp đang thắng với những thành viên tuần tra phía team xua vào tròn thì phải. Quyết định time out đến từ các thành viên của bên phía team Sun Patrol. Có lẽ bây giờ nó cũng là quá muộn màng rồi. 8 round thì nó liên tiếp dành cho bên phía team 100 Thieves. Liệu nó có là 16 round luôn hay không? Hơi khó. Khi mà chúng ta thấy Super Patrol họ thể hiện Matthew trên không phải là quá tệ. Nhưng lượt City Side ở Matthew Vertigo này nó đang là khá tệ dành cho bên phía team Super Patrol. Và nhìn mà xem lượng tiền ở Gratification đã chạm đến con ngưỡng gần 16.000 tiền rồi. 13.500 đô. Và các thành viên còn lại thì đâu đó ngót nghét 7.000 tiền. Thì các thành viên One Team họ có thể full buy thêm 2 round thi đấu nữa. Siêu giàu. Siêu giàu dành cho các thành viên của bên phía team 100 Thieves. Đúng là ăn trộm nhiều, giàu. Giàu thật. Zelsi sẽ có trình một khẩu M4 trong round thi đấu này. Tuy nhiên thì các thành viên của bên phía team 100 Thieves vẫn là những người có cho mình lợi thế hơn về súng. JKS lần này sẽ là người kê đẩy ở khu vực bom xoay B. Trong khi đó là các thành viên bên phía 100 Thieves có vẻ như đây là một round thi đấu hiếm hoi mà họ chậm lại đội hình rồi. Khu vực ARAM đã được control đến các thành viên của bên phía team 100 Thieves. Hãy nhìn đi, Sun Patrol chỉ là những tình huống nấp lại mà thôi, vẫn để cho đối phương chiếm được ARAM một cách có thể nói rằng khá là dễ dàng. Thôi xong, quả lửa này smoke luôn đến từ chữ phút thì cái vấn đề là lộ vị trí luôn. Và liệu rằng bên phía team One Team có muốn vào bắt đi vị trí anh chàng Phút hay không? Đây, sẽ phải đẩy lùi vị trí Chopper về. Cooper thì đúng hơn, nhưng mà bây giờ khi quả smoke tan đi, tôi đang nghĩ không còn cơ hội nào dành cho vị trí của anh chàng Phút đâu. Lửa vẫn sẽ là được nhồi vào đến từ bên phía team One Team. Và đây rồi, xong rồi Phút ơi. Bye bye vị trí của Phút. Đúng là đồ ăn này hơi chín. Chín quá. chín này là chín quá rồi đấy. Nó ở mức medium đúng không? Đúng rồi, tôi chỉ ăn medium rare thôi. Aza có trình một bạn trước khi nằm xuống nhưng cả Cooper và Marke còn chết đồng loạt luôn. Và cuối cùng Jacob kết thúc điều Frika Joy. Một round thi đấu có thể nói rằng rất nhẹ nhàng dành cho các thành viên bên phía Thieves. Phút ngày hôm nay thì Phút ở map thi đấu Vertigo này có vẻ như là cũng không phải nói là một phong độ quá tệ. Tuy nhiên thì gập ngay biệt đội hơi khó. Đúng rồi. Cái vấn đề là Phút vừa hai round thi đấu rồi Phút đều gặp biệt đội Gordon Ramsay bạn ạ. Đen quá. Đã một lần lửa người ta đã dập smoke rồi, lại lửa thêm một lần nữa. Rất là cục xúc đến từ bên phía team One Team. 9 round thắng dành cho họ bên phía T-Side. Khởi đầu quá là thuận lợi là thi đấu first half này. Bây giờ có smoke của chúng tôi cũng sẽ là free luôn. Nhưng bây giờ thì bắn trong mù loà đến từ tên Frekazoy. Frekazoy nằm xuống ngay sau đó. Và bây giờ bên phía team Sova tròn, Phút lại chọn mình góc đứng đấy. Cái gì đang xảy ra thế này? Lửa được nhồi vào, Phút sẽ lùi và Phút chết rồi. Liat là người có mạng trong bom Saya. Chỉ còn duy nhất vị trí của Cooper mà thôi. Rõ ràng là các thành viên của bên phía team 100 Thieves đang thể hiện một phong độ cực kỳ áp đảo ở khu vực ARAM. Chúng ta thấy rằng lúc nào ra ram cũng rất là nhiều flash luôn, và thêm cả một quả smoke ra A-shot nữa thì người A-shot không thể nào hỗ trợ được. Bây giờ Lian cũng đã kết thúc đi được Cooper rồi. Đây, các thành viên của bên Francis họ lại quay về khu vực bom xoay B. Thế thì no hope dành cho các thành viên phía team Suho tròn như còn gì nữa. Zelsit và Maki sẽ cố gắng xếp những khẩu súng này thôi. Nhưng có một điều rằng round thi đấu sau họ sẽ yếu tiền. Bây giờ dây cùm lại người bay tở trong bom xe và thôi xong rồi. Đây là một mạng dây cùm hay không đây? Một mạng dây cùm double kill là chưa có, nhưng đó là mạng tiếp theo dành cho Zelsit với chỉ còn lại 8 HP dành cho mình. 8 máu, save ốp. 100 Thieves bây giờ sẽ tổ chức vây bắt mà thôi.
Giờ Chắc thì chắn rồi. lại chuyển sang chế độ cướp bắt cảnh Cướp sát. bắt cảnh sát. Hơi mới nha. Cái này hơi sợ, cảnh sát trốn lui với một khẩu om. Tuần tra kiểu này thì có mà chết. Toang. Mạnh quá. Vâng, trốn ở trong cái ngách luôn cho nó cẩn thận. Nhưng mà chắc chắn đúng sẽ kiểu bị trốn check. chui trốn Sẽ lùi bị luôn. check. Khổ thật sự đến từ anh chàng Tôi Zelsis đang này. nghĩ khẩu Air Medusa này khả năng cao sẽ rơi. Và thôi xong rồi, rơi rồi bạn ạ. Và đó là mạng tiếp theo dành cho ví dụ Liat. Round thi đấu này Liat là 3. Rõ ràng là cái khu vực ARAM này thì bên phía team Soul Patrol họ đang không có cách nào để counter đi các thành viên của bên phía Under Thieves. Chúng ta thấy rằng những quả smoke rất cơ bản đến cái team bên phía Under Thieves thôi. Một quả smoke giả của A-shot. Hình như là map thi đấu đầu tiên Vertigo này khả năng cao sẽ là 100% win rate dành cho bên phía team Under Thieves. Vì Under Thieves chưa bắn trận map thi đấu Vertigo nào. Có bắn rồi mà. Nhưng mà tôi vừa thấy ở trên bảng là hình như chưa có trận đấu Vertigo nào thì phải. Thế á? À đây, hai map. Tại vì Under Thieves là một trong những best map của các thành viên của Under Thieves mà kiểu gì cũng phải bắn luôn. Có vẻ như tôi nhìn nhầm. Vậy là 3 map thi đấu bắn thắng 1 map. Aza bắt đi được Zelsis. Và bây giờ thì Cooper, đây rồi, Cooper có cho hình mạng của Gratic Faction, một mạng hiếm hoi khu vực ARAM dành cho các thành viên của bên phía team Soul Patrol. Tuy nhiên thì liệu có thể làm được gì với một round thi đấu yếu tiền hay không đây? Under Thieves chỉ cần back về di chuyển cùng nhau là được. Ôi trời ơi, muốn bắn tay to chúng ơi tôi Có lẽ Frekazoid chỉ có thể làm điều đấy trên stream của anh chàng thôi. Khi mà bây giờ dây cơm và vị trí của Azer đã bắn quá tốt bên phía đội hình bên phía Team Under Thieves rồi. Và liệu rằng Cooper một khẩu Deagle có làm mình mạng tiếp theo không đây? Nhưng mà bom CB là clear hoàn toàn. Và bây giờ Maki sẽ nằm từ tình huống này. Ôi, nhảy lên ư? Một tình huống bị mắc chuột chắc. Nhưng bây giờ dây cơm hạ gục đi Cooper và bây giờ cái tên Maki làm mình 2 cái đầu và đưa tình huống về, đó là 1v2. Nhưng nên nhớ một điều, giờ có một tình huống kê trước và bây giờ đó là mạng tiếp theo dành bên phía Under Thieves. Không sao cả, cho đối phương gọi là 2 mạng an ủi, vì đằng nào tiền chúng ta cũng nhiều mà. 16.000 tiền đến từ vị trí dây kết và Gratic Faction. Liat cũng 16.000 tiền luôn thì phải, à đâu 15.300. Mắc ping rồi. Ông nào cũng 10.000 tiền như này thì chết có làm sao đâu. Đúng rồi, có chết thì anh em cũng không thể làm gì được. Và đây sẽ là round thi đấu cuối cùng trong lượt thi đấu first half này. Under Thieves đã lên đến con số 11 round thắng rồi và tôi chưa thấy cái cơ hội nào dành cho Suavachon ở trong map thi đấu Vertigo cả. Tiếp tục thì các thành viên của bên phía team Under Thieves có vẻ như lần này sẽ muốn đục nhanh ra khu vực middle. Aza có một mạng rồi, ngay lập tức Liat đổi mạng của Zelsis. Rất nhanh chóng, lợi thế hơn người 4v3 lại thuộc về các thành viên của bên phía team Under Thieves. Và bây giờ thì Cooper nhìn thấy gì hay chưa đây? Có lẽ Cooper nhìn thấy điều gì đó rồi. Và Cooper hạ không được Jacob nhưng nó họ bỏ hoàn toàn khu vực bom xay A dành cho các thành viên bên phía team Soul Patrol. Một quyết định có thể nói rằng cực kỳ liều lĩnh. Cooper bây giờ sẽ back về mà thôi. Cooper back về. Nhưng các thành bên phía Team Under Thieves họ quyết định vào bom xe thôi, xong rồi. Cooper sẽ làm mấy mạng đây, bỏ bom xe bắn ở City Side. Và bây giờ thì A-shot đã có người góc kê là rất đẹp dành cho Gratic Faction. Gratic Faction chỉ đứng kê lại đồng đội thôi, nhưng nhá là lỗi đến từ Gratic Faction. Phải nói Cooper vẫn là player bắn ọp cực kỳ tín bên phía team Suavachon. Tình huống bây giờ là 3v2. Và bây giờ thì phút kết thúc được Liat rồi. Có vẻ ra thằng thứ tư đến rất gần với các thành viên bên phía Soul Patrol, nhưng JKS và gồm được Cooper liệu có thể clutch được trong một tiếng 1v3 hay không đây? Chỉ còn lại 2 người mà thôi. Và bây giờ thì JKS đâu rồi, gỡ fake một nhịp. JKS có cho mình mạng của Barke nhưng ngay lập tức phút đổi mạng JKS. Round thắng thứ tư thuộc về các thành viên của bên phía team Soul Patrol, rất chật vật. 11 round thắng liên tiếp dành cho Under Thieves. Và cuối cùng thì Soul Patrol cũng gọi là vớt được một chút danh dự của mình ở trong round thi đấu first half. Và bây giờ thì chúng ta sẽ cùng nghỉ giải lao ít phút trước khi đến với lượt thi đấu second half.
spills your blood. A whisper doubt fills your head, but you have to fight again. So take one step, take another. Find the strength for your brother. Vâng, và chúng ta sẽ cùng chuẩn bị quay trở lại với lượt thi đấu second half trong map thi đấu Vertigo. Một map thi đấu có thể nói rằng khá là áp đảo đến từ các thành viên của bên phía team 100 Thieves. Nhưng hãy nhìn Cooper đi, vẫn là 104 ADR sau 15 round thi đấu nha. Nhưng 4 round thắng mà 104 ADR nó có hề ảo nhỉ. Một mình Cooper thì chúng ta đã thấy rồi, không thể giúp các thành bên phía team Swordchon đem về mình lợi thế được. Và nếu Swordchon để thua ở round thi đấu Piston này, nó sẽ là cực kỳ tai hại. Round thi đấu Piston rất quan trọng dành cho các thành viên của bên phía team Sun Patrol. Và liệu có thể làm được hay không đây? Round thi đấu này thì bên phía team Sun Patrol phi thẳng vào trong khu vực middle rồi. Gratisfaction đang lùi về và liệu Gratisfaction có mạng hay không đây? Nhưng Food với headshot đi được JKS. Và bây giờ thì bên phía team 100 Thieves mất người rồi, nhưng bác kê deny Frikazoy cái gì vậy? Gratisfaction vẫn đang giữ được mạng trong điều này. Vâng, có thêm một bom nữa dành cho vị trí của Gratisfaction. Có cái bom tiếp theo hay không đây? Nhưng Food đã shut down được Gratisfaction thành công. 2v2 rất căng thẳng. Jacob headshot đi được Cooper và thôi xong rồi. Đang có tiêu móc máy và chắc chắn sẽ là chết. Lias đã gục Food để đem về round thắng thứ 12 cho các thành viên bên phía 100 Thieves. Một tình huống mà Gratisfaction là player bắn tốt nhất tình huống vừa rồi. Có thể thấy sủi về Seaside vẫn kịp làm mình 2 mạng trước khi những đồng đội bên phía team 100 Thieves họ back về. Và có thể thấy rằng Piston rạo thuộc về bên phía 100 Thieves. Và có thể thấy các team Swordchon họ đã bắn rất là tù. Một tình huống chỉ tanh ra để hút đạn mà thôi. Khó dành cho các thành viên của bên phía team Sun Patrol. Bây giờ thì bên phía team Sun Patrol bắt buộc sẽ phải eco mà thôi. Khi ra thi đấu trước thì họ cũng không đạt được bom. Aza đẩy được xuống ladder rồi. Và bây giờ thì bên phía team Sun Patrol liệu có ai kê lại không đây? Aza đang di chuyển xuống nhưng có vẻ như đã lên gần rồi đó. Aza hơi hớ hành bằng ladder, train cũng tù. Ladder ở Vertigo thì có vẻ cũng không khá hơn là bao. Chính xác, nhưng bây giờ các team bên phía team 100 Thieves họ đẩy hoàn toàn rồi. Một mạng dành các team Jacket, double kill, triple kill là có hay không đây? Rất là khó chịu, nét được trả ngay dưới chân bên phía team 100 Thieves. Nhưng có thể thấy rằng vị trí này Gratisfaction vẫn có thể làm được 2 vs 3. Quá khó dành bên phía team Swordchon. Quả nét này kết thúc đi cái mạng của Cooper là chưa, nhưng mà dây cừng phách ra thì dấu chấm hết dành bên phía team Swordchon. 13-4. Có lẽ chúng ta nên nghĩ đến cái map thi đấu cuối cùng sớm thôi. Khi ở trong map thi đấu Vertigo này thì cơ hội là không có dành cho các thành viên của bên phía team Sun Patrol nữa rồi. Đến bây giờ thì 100 Thieves trở về cái gọi là sân nhà của họ thì họ không cho đối phương bất kỳ một cơ hội nào luôn. Khoảng cách hiện tại đang là 9 round thi đấu. Và bây giờ thì bên phía team Sun Patrol liệu nó có để khoảng cách lên 10 round hay là 8 round đây? Một key round nha. Và nếu để thua trong round thiếu này thì match point chắc chắn thuộc về bên phía 100 Thieves thôi.
Còn nếu Superzone họ đem về mình round thắng thì khả năng có thể comeback được sẽ là có. Tôi đang tin vào một điều kỳ diệu nào đó đến từ bên phía team Superzone. Vị trí của anh chàng Frekazoy và Cooper. Giờ thì bên phía team Superzone có vẻ như họ đang muốn di chuyển ra khu vực middle rồi. 100 Thieves vẫn chưa có ốp nha. Trong khi đó thì bên phía team 100 Thieves vẫn là một đội hình khá default mà thôi. Tuy nhiên thì họ đang bách thêm người về khu vực bomb site B rồi. Chính xác hơn là khu vực middle nữa. Hai người đang giữ ở A khi mà họ đã đẩy được xuống khá sâu khu vực A-Ram. Và bây giờ thì có vẻ như đang có đầu súng ở khu vực A-Ram rồi. Nhưng Jacob, một mạng, hai mạng dành cho Jacob. Có vẻ như đây rất là dấu chấm hết dành cho các thành viên bên phía team Sun Patrol mà thôi. Đang bỏ chay vào những Liat. Góc kê này thì sẽ không biết được đối phương đâu. Có flash được trả ra, Liat bắt đi được một người. Có mạng thứ hai không đây, biết được vị trí của Cooper rồi. Và đó là 5 player bên phía 100 Thieves, không ai phải nằm xuống. 5 người không ai phải nằm xuống, xếp một lượng tiền rất nhiều cũng như lượng trang bị cho mình ở round thi đấu này. Và tôi đang thấy khả năng cao bên phía team 100 Thieves có cho mình cái match point nha. Và nếu có mình cái match point, nó sẽ là 11 cái match point liên tiếp. Có lẽ sẽ không còn cửa nào dành cho đội hình bên phía team Sun Patrol đâu. Nó sẽ là Bydog Esports dành cho Sun Patrol thôi. Khoảng cách đang là 10 round. Và với những khẩu CZ75 cũng như Deagle như thế này thì sự cơ hội là không có. 4 quả smoke ư, không có flash dành cho các thành viên bên phía team Sun Patrol rồi. Quả nết nổ ngay trên đầu và đúng như vậy, Frekazoy còn lại mình 55 HP. Và bây giờ bên phía team Sun Patrol họ di chuyển ra middle cùng với nhau. Nhưng đây nên nhớ rằng chỉ là những khẩu CZ. Và có thể thấy rằng Cityside vẫn đang liên tục tình huống nhá đến từ vị trí anh chàng Azer. Giờ đi bên phía team Sun Patrol liệu có thể lấy lại được một chút hy vọng ở trong round thi đấu này không đây? Nhưng vừa bị bắn yếu rồi, double kill đến từ Jacob. 3 mạng luôn cho nó cẩn thận. Vào đây hết thôi anh em ơi. Liat có cho mình mạng của Marke và match point đang đến rất gần rồi. Smoke trả ra, Food còn bị bắn yếu. Có quả smoke này thì cơ hội nào đây? Có cho mình một cái đầu rồi. Food còn 22 HP. Vâng, tứ phương 8 hướng đều có ngược địch. Và đó là round thắng thứ 15 dành cho các thành viên của bên phía team 100 Thieves. 100 Thieves 11 cái match point đã dành cho mình rồi. Sun Patrol họ làm thế nào để comeback được 11 cái match point. Còn chưa kể là 100 Thieves họ đã bắn bên phía Cityside ở trong map thiếu Vertigo này nữa. No hope. Chắc chắn là no hope rồi. 15-4, 11 cái match point. Khả năng cao là nó sẽ kết thúc ngay tại đây thôi. Uầy, và lại là cú ném zigzag. Có thể nói rằng default rồi. Giờ thì các team nào cũng sử dụng quả smoke này. Nhưng bây giờ thì Food, có vẻ như Food đang lặp lại cái điều mà Granty Section chắc là Halloween đã làm ở trong những cái lượt first half. 2 mạng cho Food trước khi nằm xuống. Những bom xe A đã thuộc kiểm soát hoàn toàn đến các thành viên bên phía team Sun Patrol rồi. Đúng 1 phút 35 giây có được bom A. Khá là giống với 100 Thieves ở trong lượt thi đấu first half. Đúng rồi. Những hai team này bắn toàn cái kiểu phi rất là nhanh nhá. Bây giờ chúng ta cùng xem 3 vs 4 lợi thế hơn hoàn toàn dành cho Sun Patrol. Và vừa xong thì Azer đã nằm mạng danh trong vị trí Marke, gieo xếp hạ cũng đi ra cầm. Và dường như Lias quá khó tình huống này rồi. Nhưng mà chúng ta nhìn xem lượng tiền vẫn là rất nhiều dành cho 100 Thieves ở trong round thứ sau. Họ vẫn có thể full buy để dành cho mình. Trong City vẫn còn có người nha. Lias đã kẹt lại ở đây. Lias không hề muốn đẩy ra tình huống này. Có vẻ như Liat đang đợi thời cơ để có thể đẩy đi xếp súng. Nhưng dường như các thành viên bên phía team Sun Patrol cũng biết được vị trí của Liat rồi. Vẫn đang kê lại. Ở phía khu vực City Bay vẫn có người. Và bây giờ thì liệu Liat có đoán ra được vị trí của Zelsit hay không đây? Liat đã có được một người rồi. Nhưng cũng chỉ là thêm một mạng dành cho vị trí của Liat trước khi Sun Patrol có cho mình round thắng thứ 5. 10 cái match point nó phải cứu. Và nếu các thành viên bên phía team Sun Patrol có thể comeback được 10 cái match point thì tôi nghĩ ngày mai tôi sẽ bay sang Nhật và cưới vợ luôn anh Linh ạ. Ok là overtime hay không? Không thể. 10 match point nữa dành cho các thành viên của bên phía team 100 Thieves. Và round thi đấu này bên phía 100 Thieves vẫn đang còn rất nhiều tiền. Lại phi nhanh nhưng những quả nết trả ra thêm cả lửa nữa. Hãy nhìn thì 100 Thieves gần như làm chủ cái khu vực A-Ram này. Chỉ có thể phi được một lần thôi. Và 100 Thieves có phải Sun Patrol bên phía Cityside đâu mà phi. Phi thế nào được đây? Jacob vẫn kịp có cho mình một mạng trước khi nằm xuống rồi. Frekazoy 4 mạng cho Jacob luôn cho nó cẩn thận. Và bây giờ thì Granty Section kết thúc. Frekazoy đem về round thắng thứ 16 dành cho các thành viên bên phía team 100 Thieves. Rất dễ dàng. Tỷ số trong kèo BO3 đã được cân bằng là 1-1. Map thi đấu Vertigo diễn ra là quá nhanh chóng. 16 năm dành cho bên phía team 100 Thieves.
on top of the world. I feel on top of the world right now. I feel on top of the world. I feel on top of the world right now. I always Vâng, và vậy là chúng ta đã trải qua một map thi đấu thứ hai với một tốc độ Quá khá là nhanh nhanh. chóng. Vâng, rõ ràng là các thành viên bên phía Thailand Thieves gần như áp đảo hoàn toàn đối phương ở trong cái map thi đấu Vertigo này. Và ngay bây giờ đây chúng ta sẽ cùng nhau nghỉ giải lao ít phút trước khi đến với map thi đấu thứ ba, map thi đấu Inferno. But we call it the antidote. It's an answer to silence. The future is here to revolt. It's so high from here. You can see the world. Aren't we all insistent to be Welcome back from the break. Oh, it's me. Sorry, Alex, we didn't communicate that one very well. Well, two people had said two different things with conviction at the same time. So hi, welcome back. Chad is over at the Telestrator. Hi, I ruined that, but I'm here anyway, and we're going to do it as if we didn't ruin it, so maybe you'll enjoy it even more now. Now, let's just quickly bring you up here with some bits and pieces that happened in that matchup. First of all, the score. What I want you guys to know just quickly here is look at this. The yellow dots is how many players stayed alive from 100 Thieves. You have 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 rounds on their T side where 3 or more players stayed alive. That right there probably tells you the story that this one here was a pretty one-sided affair if the 16-5 scoreline doesn't do that for you. Now what we're going to do is jump into one of the keys here for the side of the 100 Thieves of why things were working so well. This is one of their fast A approaches, and we're going to break down a couple of their flashes and what that utility is used for. So we're going to pause it right here as you see the flashes coming out initially. So we're going to see one flash land here from 100 Thieves, and we're going to see one land deeper on the ramp here. Now, the idea behind these flashes, the first one is to take away a CT wanting to get that cheeky pick if he uses that spawn can pick towards scaffolding. This second one is to get players in the open who are potentially trying to position themselves to take fights as the T's come up the ramp. Now, we can continue to talk about this with the smoke you're about to see bloom right here from JKS that he throws from spawn. We're going to continue this forward as a third flash comes on through, and you can see that one landed just back here. That's going to keep anybody on wide angles completely blind. Now, they're pushing through the Molotovs. This time, they're going all in. We continue to play it, and you can see how quick they are to attack the site and take everybody down. This is just an all-in rush. Now, we can look at how it looks when it's a little bit more, I guess,
phased on out. It has stages to the strategy. So let's start playing this. You're going to see a very similar opening. Smoke's going to land. You're going to see the same flashes coming on through. All bits and pieces looking almost exactly the same here from the Thieves as they would in that previous one with the rush. But this time round, Freakazoid has already been conditioned to have to take the fight. You can see him pushing forward, and he's going to take a fight completely blind from this position. He's going to get taken on down. And now the next stages of the strategy can come through for the 100 Thieves. They're going to use utility over towards Sandbag to clear that out, get a free kill right here with a Molotov and a HE coming on through. And then their smokes are going to land. One towards the left side of the site, one towards the right, and then utility and flashes will come on through. So they have multiple different ways that they can attack this round. One we saw running on through, the other we saw with a few more nades and flashes, boys. Yeah, a perfect comparison. You get to see the power of just holding W, but also there is a multifaceted approach that we've seen so many times. Vertigo does go their way, and I want to just know, kind of, to wrap up this post-match of Vertigo, whether or not 100 Thieves are going to be able to do something similar on Inferno, or is this just a discrepancy in map experience? I feel like they got caught off guard on Train. It was a very impressive Train coming in from Swole Patrol to kick things off. Their Vertigo was lackluster, to say the very least, though. I felt like they dropped off significantly, and going on to Inferno, very familiar territory for the 100 Thieves. Considering the pawns it has put down, I feel like they should be the 2-1. Yeah, because you saw all the individuals come back online, right, and how things looked when it was organized and there was one-way traffic. There didn't even feel like there were many moments where Swole Patrol had much to say, and I tried to illustrate that there with the round timer, right? If you have 7 rounds in a game where 3 or more players are staying alive, it means that the CTs aren't even trading 1 for 1. If that was the other way around, and it was the CTs who were winning rounds and they only had 1 or 2 individuals staying alive in that situation, you'd be saying, oh, it could be close rounds. But here, they were just getting run on over. Yeah, taking a look at the scores as well, I think my biggest highlight is kind of obvious. Taking a look at the scores, Swole Patrol have the frag leader of the series. That's across both teams. 51 from Cooper. He's done it with the AWP, the pistol, and the Krieg so far. Yeah, doing absolutely everything he can at this stage. He was the man to watch coming into this one, but he's going to have to do some absolutely amazing feats going forward here. The heavy lifting will have to be unbelievable at this stage, and they'll have to live up to their name. Maybe some PBs. Some exactly, PBs might need it today. Come in. That's the pre-workout needs to come out now. It needs to change. There needs to be an energy shift in the room. Yeah, he's going to have some vibrating eyeballs if he wants a chance to best none other than 100 Thieves. We are going to take a break, but when we do come back, Inferno is where this series ends. And then up next, in case you were wondering, Team Liquid will be making an appearance versus MIBR to round out the day. Ay, push start, ay, ball so hard, ay, raise the bar, ay, turn into a star, ay, play my part, yeah, I aim too far, I do it big, I keep it large, okay, live it up, this is fake, better give it up, young but I feel like I've seen enough, numbers going up, better keep it up, ain't slowing down, better live it up, I ball too hard, ay, what, about too hard, ay, what, about too hard, ay, about too hard, yeah, I'm killing your favorite rapper with minimum effort. Yeah, your coach getting severed. The industry dry as a desert. Do whatever it is that you think that you're doing, I'm doing it better. Straight W's, that's my letter. Don't got no snakes, only ladders. Ay. They tryna figure out what's on our plate. Infinity sideways, we already ate. Skipping is basic, skipping is classic. Stay out of trouble, now I can relate. Nevertheless, again, I'm doing great. I just finished this thing, ain't no debate. You ain't my dog, you ain't my family, and sure as hell, you're not my mate. Yeah, I take my place at the summit. I can't wait till we counting them hundreds. I cannot lie, I ain't rich, yeah, but when I say my time coming, it's coming. And some of y'all got ahead of me, to be honest, I wasn't even running. But very soon I'm gonna run it. I demand it, man, I want it. Push start, ayy, ball so hard, ayy, raise the bar, ayy, turn into a star, ayy, play my part, yeah, I aim too far, I do it big, I keep it large, okay, live it up, this is
is fake, better give it up. Young, but I feel like I've seen enough. Numbers going up, better keep it up. Ain't slowing down, better live it up. About too hard, ayy, what about too hard? Ayy, what about too hard? Ayy, about too hard, ayy. They not gon' like this, don't like surprises. I cause a crisis, man I'm a scientist. With the music I spice things, up to my liking. Man I want nice things, nice things. That's not an AK, it's a Uzi. I pull up and shoot it to movie. I'm chasing the bag, not a coochie. Cut ties with the fake, now it's Gucci. Word of my niggas from the 0 to 1. You count 6 shots and I count 2 guns. Some people still think I rap just for fun, but soon they look up to me just like the sun. Yeah, you can come over here. Swear it's like no career. Swear you got no idea. Soon you'll have no career. Take a good look in the mirror. They need to know that I'm here. Don't you act like it ain't clear. Yeah, push start, ayy. Ball so hard, ayy. Raise the bar, ayy. Turn into a star, ayy. Play my part, yeah. I aim too far. I do it big. I keep it large, okay. Live it up. This is fake, better give it up. Young, but I feel like I've seen enough. Numbers going up, better keep it up. Ain't slowing down, better live it up. About too hard, ayy. What about too hard? Ayy, what about too hard? Ayy, about too hard. Don't you know I'm a bad little mama? I got moves like Madonna. Don't tell me cause I move when I'm gonna. I'm not afraid to lose, I am a prima donna. Don't you see I'm a winner, I'm a queen. I cause no scene if you work with me. Don't stop me cause I fight when I wanna. I'm not afraid to lose, I am a prima donna. Step out as a motivator. Let them know that the weight's up. That's how we know when we level up. Hey, that's how we know when we level up. Level up. All we know about is level up. Are we ready not to level up? You know we fall and we get up. Level up. All we know about is level up. Are we ready not to level up? It's time, get up. Back against the wall, still I'm standing tall. Know about the ball, I got my fan with me. All we know is ball to empty out the mouth. The chosen one they call, I take my fan with me. Know about it if you tell, know you're breaking codes. What your credibility and all fall like dominoes. Can you really take a stance? All I wanna know. Need me real ones when it's time to go. Stepping in, elevator. This is to all the haters. That's all we know when we level up. Yeah, that's all we know when we level up. Level up. All we know about is level up. Are we ready not to level up? You know we fall and we get up. Level up. All we know about is level up. Are we ready not to level up? It's time, get up. I found out I'm not alone. 'Cause I'm just like you. We are fearless when we fight and not afraid to. Level up. All we know about is level up. Are we ready not to level up? You know we fall and we get up. Level up. All we know about is level up. Are we ready not to level up? It's time, get up. They ain't count on that. They ain't count on that. They ain't count on that. Show what you gon' do. They don't want all that. They don't want all that. Take a dive before you dry, y'all. It's the only way to live. You can't be without it, baby. Yeah, I know. Yeah, I know. Try before you sign off. Shit can kill the sick.
Vâng, và vậy là chúng ta cũng đã trải qua được 2 map thi đấu trong trận thi đấu giữa các thành viên bên phía 100 Thieves cũng như là cả Suan Patrol rồi. Và map thi đấu thứ hai diễn ra với một kết quả có thể nói rằng khá là chóng vánh dành cho các thành viên bên phía team 100 Thieves. Map thi đấu thứ ba sẽ là map thi đấu Inferno. Tuy nhiên tôi nghĩ rằng map thi đấu này nó sẽ căng hơn. Tại Đúng vì rồi. thật ra là Suan Patrol trong map Vertigo cái cảm giác như là họ không biết chơi. Vâng, họ bắn so với 100 Thieves thì 100 Thieves có bài vở rõ ràng hơn rất Nhưng mà nhiều. chúng ta đã thấy đấy, tỷ lệ thắng của Suan Patrol ở map thi đấu Vertigo là 88%. Thì vẫn thua. Đúng rồi. SML Thì luôn. chúng ta lấy ra cái gì để mà so sánh giữa Suan Patrol và cùng với đó là các thành viên 100 Thieves ở trong map thi đấu Inferno đây? Nhưng mà ít ra ấy thì Inferno ấy rõ ràng đây là map mà ai cũng phải biết bắn, đúng không? Đúng. Map này team chắc chắn team nào cũng biết bắn luôn, sẽ không có chuyện mà một team kiểu nó bị out hoàn toàn về cái mặt tactics cũng như là cả về mặt skill ở trong cái map thi đấu Inferno này. Chính xác rồi. Và mong rằng chúng ta sẽ có map thi đấu thứ ba rất là thuận lợi dành cho phía team Suan Patrol ở lượt thi đấu first half. Không, tôi mong thuận lợi cho 100 Thieves. Tôi nghĩ rằng biệt đội mới có cái gì có thể làm được mà. Thật ra thì map thi đấu Inferno ngày xưa cũng là một map có thể nói rằng khá là mạnh để cho các thành viên bên phía 100 Thieves, tuy nhiên nó vẫn chỉ ở bên phía City Side thôi. Còn với T-Side thì các thành viên bên phía 100 Thieves thật ra không phải là quá mạnh ở trong map thi đấu Inferno này, cũng ở tầm gọi là ổn, ok. Thật ra thì 100 Thieves dạo gần đây phong độ họ hơi kém, chứ ngày xưa thì tôi nghĩ rằng 100 Thieves họ mạnh hơn thế này rất là nhiều. Và bây giờ thì có vẻ chúng ta sẽ cùng nhau chuyển vào màn hình in game mà thôi. Map thi đấu thứ ba, map thi đấu Inferno. Không biết rằng ai sẽ là người chiến thắng ở trong cái kèo BO3 này đây. Trước mắt thì chúng ta thấy lượt thi đấu chém sao có lẽ đã trôi qua dành cho các thành bên phía team Suan Patrol rồi, và đúng như vậy. City Side dành cho họ và 100 Thieves sẽ bắn bên phía T-Side trước. Lợi thế ban đầu ngay lập tức thuộc về biệt đội tuần tra. CZ75 trên người của Frikazoy và không giáp. Có vẻ như Frikazoy sẽ là người bắn ở bom site B, đúng là như vậy rồi. Cooper sẽ là người giữ ở khu vực bom site A với một cái kit và một quả smoke. Có vẻ hai anh em này sẽ không bắn kẹp cùng nhau đâu. Trong khi đó thì đây là một đội hình default dành cho các thành viên bên phía team Suan Patrol ở trong round Pistol rất hiếm hoi. Chúng ta được thấy một đội hình default dành cho một team bên phía CD Side ở round thi đấu Pistol như thế này. Thường thì bao giờ họ cũng bắn đông B hơn. Đông B hơn hoặc đẩy middle luôn và solo B. Nhưng bây giờ một đội hình default đến từ bên phía Suan Patrol, nhưng đây sẽ một round thi đấu nhảy lầu chăng, sẽ có flash bomb vào đến từ vị trí anh chàng Azer và JKS, và chúng ta cùng chờ xem một round thi đấu vào bom site A và liệu rằng vị trí của đó là Phút cùng đó Maki sẽ đổi được mấy mạng đây. Nhảy lầu rồi. Tuy nhiên thì các thành viên của bên phía team 100 Thieves có vẻ như chỉ là một tiếng fake ban đầu mà thôi. Nhưng Cooper, một pha bắn rất ảo đến từ cái tên JKS, khả năng cao để bên phía team 100 Thieves chuẩn bị nhảy lầu mà thôi. Đúng là như vậy rồi. Maki bị ảo gục nhưng Phút đổi 1, không thể đổi được 2 cho vị trí của Phút. Và đây sẽ là pistol round dành cho các thành viên của bên phía team 100 Thieves rồi, chắc chắn là vậy rồi. Giờ thì bộ đôi Frikazoy và Zelsit về retake như thế nào đây? Retake tôi nghĩ đây chỉ là một tình huống hiến mạng mà thôi. Frikazoy và Zelsit quyết định đi xếp súng tình huống này, một khẩu USB. Nhưng mà cái quý giá ở trên người vị trí của Zelsit đó là một cái giáp 1 pistol round dành cho bên phía team 100 Thieves. Và tình huống vừa rồi thì Liat trên đường bay vẫn đang kịp bắn vào người đầu trong bom site A. 1-0, khởi đầu thuận lợi dành cho các thành viên của bên phía team 100 Thieves. Và giờ thì với các thành viên của Suan Patrol, CZ75 sẽ được xếp lại trong round thi đấu tiếp theo. Ở round thi đấu tiếp theo thì chắc chắn sẽ là một round thi đấu Fogby dành cho các thành viên bên phía Suan Patrol mà thôi. Và Gratisfaction, tay quá to đến từ vị trí của Gratisfaction và flick thầm thẳng vào đầu của đối phương. Chỉ xếp được duy nhất một khẩu CZ thôi. Một khẩu CZ đến từ bên phía Suan Patrol. Tình huống này JKS phản xạ cực kỳ kinh khủng với khẩu PI50 trong tay. Cooper nằm đây. Chúng ta thấy một tình huống như Liat mới là người có mạng thì phải không? Một tình huống bay bắn vào mặt Liat chứ. Đó vẫn là một tình huống bay đến từ vị trí Liat. Phượng Hoàng tung cánh, chim ưng vồ mồi. Fogby luôn dành cho các thành viên của bên phía team Suan Patrol. Cooper sẽ là người sử dụng cho mình một khẩu scout không giáp, trong khi đó tất cả các player còn lại đều là CZ75 và giáp 2 mà thôi. Phút thậm chí là một khẩu MP9 luôn. Một round thi đấu Fogby mà cũng khá là lạ khi mà thường City Side trong second round Fogby map thi đấu Inferno này họ sẽ chú trọng về lượng bom nhiều hơn. Đúng. Nhưng có một vấn đề là nếu Suan Patrol họ để thua trong round thi đấu này, round thi đấu sau họ sẽ phải eco, và đó sẽ là cơ hội dành bên phía 100 Thieves để dẫn trước rất nhiều round thi đấu bên phía T-Side. Một quả lửa để clear hoàn toàn đến từ bên phía team 100 Thieves. Và trong tình huống này, trong cụm bom site B, đó là bộ đôi Frikazoy và Zelsit, chỉ là 2 khẩu lục mà thôi. Nhưng mà các thành viên 100 Thieves họ đang muốn bách về bom site A rồi.
Một smoke được trả ra để che đi khu vực mid nối. Một round thi đấu mà bên phía team Sol Patrol có 2 người giữ ở mid nối liền. Các thành viên của Sol Patrol cần phải bách thêm người vào trong khu vực bom xe A. Undertips đang ở rất gần rồi, và bây giờ thì có một quả smoke cắt đi khu vực thư viện thôi, xong rồi làm thế nào backup đến cho người ở khu vực đầu đây. Và ngay lập tức Jacob kết thúc thì được phút. Sẽ lại là xếp súng cho các thành viên bên phía team Sol Patrol thôi. Maki kết thúc thì được Azer rồi. Nhưng vấn đề là retake như thế nào với cái lượng súng này đây, không có kit dành cho các thành viên của bên phía team Sol Patrol luôn, cho nó cẩn thận. Lộ tay rồi, Maki bị bắn yếu, vẫn đang chủ động nhấp nhá ở đây, gọi hội ra những quả flash này là quá đẹp. Jacob sấy chết để bị chưa Maki đẩy ra bắn nhau luôn dành cho các thành viên của bên phía team Sol Patrol, rất cục xúc. Zelsit có bạn có dây két rồi, và đừng bảo với tôi là bên phía team Undertips sẽ để thua nha. Jacob bắn yếu đến đối phương rồi, thì anh cũng chỉ còn cho mình 28 HP mà thôi. Cooper chỉ là một khẩu scout đẩy vào, nhưng thực sự thời gian không còn nhiều đâu. Liat kết thúc thì được Cooper rồi, Liat còn 7 máu. Zelsit kết thúc thì được Jacob, và giờ thì 1v1 cả hai đều 7 máu luôn, cho nó cẩn thận. Zelsit xạ gục đi được vị trí của Liat, nhưng thời gian là không đủ. Nhưng đó cũng là một round thi đấu có thể nói rằng cực kỳ chật vật dành cho các thành viên của bên phía team Undertips. Mất cả 5 súng đến từ bên Undertips, và có thể thấy rằng một tình huống Sol Patrol họ đã rất lì lợm trong khu bom site A, bắt súng hoàn toàn luôn. Tình huống này có vẻ như đã quá bắn nhau đến từ các thành viên Undertips. Suýt chút nữa thôi. Nhưng mà dẫu sao thì đó là round thắng thứ 2 dành cho bên phía team Undertips rồi, và trong round thi đấu này Sol Patrol họ sẽ eco trắng cho mình. Ngoài những khẩu USP ra thì có thể có thêm sự giúp sức ở những quả nét, và chúng ta thấy hai quả nét này rất nhiều smoke được lên, nhưng mà cơ sở nào để lên những quả smoke này đến từ bên phía team Sol Patrol đây? Một vài lượng bom nhỏ được lên dành cho các thành viên bên phía team Sol Patrol. Có lẽ sẽ cố gắng bắt được càng nhiều súng càng tốt, khi họ cũng biết được rằng Undertips hiện tại không có nhiều tiền đâu. Nét được giã ra, như đây là một quả nét sai timing rồi, chính xác hơn thì bên phía Undertips thì họ đã lùi về rất kịp thời. Họ có lẽ cũng sẽ lường trước được những quả nét đến từ bên phía team Sol Patrol. Và bây giờ thì Jacob bị bắn đinh rồi, nhưng đó vẫn là một tình huống khẩu AK là có lợi thế hơn. Bắt bài ở khu vực bom site B nha, đang có 2 người trong side. Điền thì tràn vào, và cái gì đây, vẫn đi theo sau chân luôn đến từ vị trí của anh chàng Frikazoy thì phải. Cooper USP thì nó sẽ là rất khó khăn. Maki đổi được một mạng rồi, nhưng cũng chỉ là một mà thôi. 3-0 dành cho các thành viên của bên phía team Undertips. Một tình huống mà Frikazoy muốn thể hiện là người ta gọi anh là bí thuật, nhưng mà chỉ đến thế mà thôi. Và ngay lập tức 3-0 đã thành cho bên phía Undertips rồi. Có thể thấy rằng mặc dù vị trí của Azer vẫn chưa có mình bất cứ một mạng nào cả, còn bên kia Cooper, round thi đấu này anh chàng sẽ có mình khẩu AOP. Và liệu rằng sẽ là mạng đầu tiên dành cho vị trí Cooper trong round này không đây, khi mà hiện tại KDA của Cooper là 003. Rất bất ngờ. Thường thì Cooper luôn luôn là người dẫn đầu đàn đua các thành viên bên phía team Sol Patrol. Nhưng round thi đấu này, map thi đấu này thì anh vẫn chưa có cho mình bất kỳ một mạng nào cả. Chiếm chuối cơ bản rồi, nhưng bây giờ thì vẫn còn rất nhiều lửa nha. Một biển lửa được trải ra ở khu vực Banana. Gratisfaction bắt buộc vẫn phải đợi mà thôi. Thành viên của bên phía team Sol Patrol spam qua smoke. Gratisfaction bị ả gục rồi. Và bây giờ thì bên phía team Undertips liệu có muốn vào bom trong khu vực Banana nữa hay không, khi mà đã có thêm người back về. Bắn rất cường, 3 bom sang bên tình huống vừa rồi, và lợi thế hơn người thuộc về bên phía team Sol Patrol trong round thi đấu này. Flash bóc ra nhưng Maki không mù, và với góc thi đấu này Maki chết chay. Quá khó khi bây giờ bom xe chỉ còn lại đó một người dưới pit thôi, đó là chữ Phút. Nhưng vừa xong thì Cooper đã back về cho bom xe rồi, nhưng mà nên nhớ một điều, Phút và Cooper rất yếu bom mìn. Một khẩu ốp trên người của Cooper. Cooper cần phải làm điều gì đó. Rõ ràng là Cooper vẫn đang ăn chay ở trong map thi đấu này. Và bây giờ thì bên phía team Undertips có vẻ họ đang muốn đánh vào trong khu bom xe A rồi. Khẩu ốp này Cooper đổi được một, tràn vào luôn. Cooper chạy thế nào đây? Chạy kịp thời đến vị trí của Cooper rồi. Rất may mắn, chỉ một tích tắc mà thôi. Nhưng trong bom xe A, cái tên Phút, anh cần phải sinh tồn ở trong tình huống này. Vẫn còn rất nhiều smoke được trả ra để ngăn các thành viên bên phía Sol Patrol có thể backup vào. Bây giờ thì Jacob, vâng, Cooper quá lì lợm rồi. Phút vẫn đang cố gắng với quả smoke one way. Tuy nhiên các thành viên bên phía Undertips có vẻ họ vẫn đang đợi. Và Jacob, vâng, Jacob chỉ bị bắn yếu mà thôi. 3 mạng cho Jacob trong tiếng này rồi. Frikazoy sẽ làm gì đây? Nhưng chạy về B. C4. Ơi trời ơi, 12 giây, thua là cái chắc rồi. Undertips ơi là Undertips. Nhưng mà tình huống này vẫn không thể kịp được đến từ cái team Undertips. Azer bắt đi chữ Phút, và bây giờ thì không thể đủ thời gian đặt bom rồi. Tình huống gì sao lại về bom side B? Chả lẽ Undertips họ đoán ra là đối phương sẽ back về từ khu vực middle chăng? Khi mà trong tình huống vừa rồi chúng ta thấy 2 bom side B mới chỉ
bắt đi một người. Hundred Tips vừa rồi tưởng là đối phương 2 người ở khu vực bom say B đã về bom say A hết rồi thì phải. Đây vì đơn giản là họ bắt được vị trí của lúc đầu là Cooper này, sau đấy họ bắt thêm được cả Gelsit nữa. Họ tưởng 2 người ở mid nối đều là 2 người từ B về. Đúng rồi. Rất đen dành cho các team One Tip. Và đó là thắng đầu tiên đến từ các team về Spell vào tròn rồi. Inferno là best map của thành viên One Tip, 61 tỷ lệ phần trăm thắng. Khá là ổn đến từ các thành viên One Tip. Và hiện tại họ vẫn sẽ có một lượng tiền để full buy trong round thi đấu này thì phải. Vẫn sẽ full buy đủ thôi. Khi mà chúng ta nên nhớ rằng Hundred Tips vừa rồi cũng xếp được 2 khẩu súng. Liat sẽ là một khẩu CZ75. Đã có dấu hiệu yếu tiền đến từ cả hai team rồi. Khi round thi đấu trước Supertron họ chiến thắng nhưng họ vẫn để mất đến tận 4 khẩu súng. Gelsit của bên phía team Supertron cũng chỉ là một khẩu CZ75 mà thôi. Cooper, Famat chứ không phải là Op hay là Scout nữa, thậm chí không có cả M4. Và bây giờ thì bên phía team Hundred Tips họ đã nhường lại khu vực banana cho đối phương rồi. Tuy nhiên thì Cooper đứng có thể nói rằng khá là cương nha. Bây giờ và liệu rằng Pit lần này chúng ta thấy vị trí của Foot chỉ còn mình một quả smoke thôi. Và nếu không cẩn thận tham binh thì khả năng cao sẽ có một tình huống đổi mạng. Nhưng bây giờ gọi thêm Cooper về đây nữa. Và tình huống này nhảy xuống chưa? Chưa nhảy xuống rồi. 1 mạng 2 mạng cho Foot. Và bây giờ là cái triple kill trước khi nằm xuống cái tên Liat. Maki hàng của Liat. Và tình huống này đưa về đó là 1v4 thôi. À giờ quá khó và bắn lỗi skill. Mạng cuối cùng dành cho vị trí Cooper. Round thi đấu thứ 2 quá nhanh chóng dành về phía team Supertron. Một quyết định nhảy lầu những vị trí đứng của các thành viên bên phía team Supertron, đặc biệt là cái tên Foot vừa rồi đã counter đi hoàn toàn cái tactic của các thành viên bên phía team Hundred Tips. Và cũng phải kể đến một tiếng bắn rất tín đến từ vị trí của Foot nữa. Triple kill cho Foot. Và đó là thắng thứ 2 cho Supertron. Và điều quan trọng là họ đã ép được Hundred Tips phải eco rồi. Rõ ràng là cái map thi đấu Inferno này nó diễn ra căng thẳng hơn rất nhiều so với cái map thi đấu Vertigo. Chính xác rồi. Và liệu rằng ui, và bây giờ dẫn đầu đoàn đua đến từ vị trí Gratification. Gratification có một mạng Freakazoid nhặt lại một khẩu M4 thành công nhưng Gelsit đã đẩy ra. Đổi mạng nhanh chóng và khẩu M4 này vẫn đang rơi. Có lửa và nét nhồi vào rất đau dành cho các thành viên One Team. Và có thể thấy rằng Gelsit có thể làm thêm mình một mạng nữa thôi. Đã có người back về City Side đó vị trí Cooper. Cooper làm 1, Cooper làm 2. Và khả năng cao sẽ làm 3 được cho mình trong tình huống này. Rất nhanh chóng với một round thi đấu mà ở vị trí One Team họ chỉ eco mà thôi. Cooper đã chơi game rồi. 3 đều dành cho các thành viên của bên phía team Supertron, nhưng vừa rồi cũng là một round thi đấu mà họ mất đến tận 2 khẩu súng. Gratification có một pha tành cầm P250 bắn có thể nói rằng khá là ảo. Tuy nhiên thì round thi đấu này cũng sẽ là một round thi đấu rất quan trọng dành cho cả hai team. Cooper vẫn chưa có ốp nha. Có vẻ như nếu như để thua thì Cooper mới quyết định lên ốp trong round thi đấu tiếp theo. Lượng tiền vẫn chưa phải là quá nhiều dành cho các thành viên của bên phía team Supertron. Trong khi đó thì Hundred Tips, đây là một round thi đấu mà họ cũng có thể full buy một cách đầy đủ rồi. Lượng bom có thể nói rằng ổn dành cho các thành viên của bên phía team Hundred Tips. Và lần này thì sẽ lại một lần nữa chiếm chuối cơ bản cho bên phía Hundred Tips mà thôi. Aza dập smoke và anh sẽ chủ động ép lên khu vực tường gần. Ép lên khu vực này, Azer sẽ có info dành với One Team thôi. Nhưng tình huống này Cooper vào góc thi đấu, ui, nhá ra thấy địch luôn nhưng không bắn nhau. Chủ động mà lùi về đến từ cái tên Cooper. Và tình huống này các thành viên One Team họ chiếm thành công khu banner rồi. Sẽ để lại vị trí Liat ở đây. Bộ đôi bom sai B, Freakazoid cũng là Gelsit hết đồ rồi. Có backup thêm người về hay không? Quyết định đường cương skill cả hai người dành cho các thành viên của bên phía team Supertron. Tuy nhiên bên phía team Hundred Tips khả năng cao là sẽ đánh vào trong khu vực bom sai B mà thôi. Nhưng Cooper đã back về rồi. Người em của Freakazoid đã di chuyển về với số lượng bom trên tay là rất nhiều. Một quả lửa cũng như là một quả smoke và một quả flash nữa. Và bây giờ thì quyết định bắn 3B luôn dành cho các thành viên bên phía team Supertron vào đây rồi. Tràn vào Liat bị phát hiện, Gelsit ngay lập tức sủi về. Cooper cũng được Gratification. Và bây giờ thì Aza kết thúc việc Freakazoid không được chết từ Cooper. Thậm chí làm 2, làm 3 luôn. Và đó là làm 1 dành cho vị trí của Cooper. Vẫn là một ngôi sao sáng trong đội hình của bên phía team Supertron, cái tên Cooper này. Vâng, giờ tôi đã hiểu tại sao ngày xưa Freakazoid khi mà Cooper đi thì Freakazoid cay rồi. Bực. Và đây là lý do vì sao đội hình của team Supertron có bộ đôi anh em Abadi. Đó là vị trí Cooper và Freakazoid. Và trong round thi đấu vừa rồi thì Cooper đem về mình 4 frag. Rất kinh khủng đến từ tên Cooper. Supertron họ đã dẫn trước ở trong map thiếu Inferno này rồi. 4-3 và khả năng rất cao đã sẽ là 5-3 mà thôi. Đúng là Cooper không cần ốp. Bắn SG là đủ rồi, bắn quá kinh nhưng bây giờ thì Cooper hơi cương nha. Vì đối phương bắn yếu rồi.
Tuy nhiên thì Cooper sẽ sủi về mà thôi. Có định đi foul rồi cho các thành viên của bên phía team Sun Patrol. Và bây giờ thì vẫn đang là một tactic lùi sâu ở khu vực bombsite B. Có vẻ như là bộ đôi Freakazoid và Zelsit đang hơi rén. Đây là một round thi đấu mà Tip có bom mà. Mà phải nói những round thi đấu full buy hoặc là Tip họ bắn về phía T-side map với Inferno này cũng khá là tù. Chúng ta thấy hoặc là có thể thấy là Sun Patrol bắn tốt quá, thủ bombsite đổi được quá nhiều mạng. Và bây giờ thì bên phía team 100 Tips có vẻ như họ đang muốn quay về khu vực bombsite A. Một smoke và một flash duy nhất trên người của JKS. Tuy nhiên thì Sun Patrol họ đã back về 4A luôn rồi. Và giờ thì Cooper góc đứng ra là rất đẹp. Tuy nhiên thì bắn thì là hơi lỗi. Nhưng còn cả Freakazoid kẹp ở đây nữa thì 100 Tips làm sao đoán ra được đây. Mất một người. Và bây giờ 100 Tips có muốn đổi hướng về khu vực bombsite A hay không, bombsite B hay không. Vẫn đang muốn bỏ chạy vào rồi. Nhưng đang có đến tận 3 người trong khu vực bombsite A. 3 người và đều là những khẩu súng to cả. Bò trườn đến từ bên phía team Wonder Team. Sẽ có từng check và nhìn thấy chân chưa? Phút có vẻ chưa nhìn thấy rồi. Sẽ chọn góc đứng đẹp hơn và trong bombsite Maki làm được một mạng. Và sau đó là cái tên của Phút double kill Maki. JKS chỉ có mình một mạng của Phút trước khi nằm xuống với Cooper thôi. Đó là thằng thứ 5 dành cho bên phía team Sun Patrol. 5-3. Và 100 Tips sẽ có cho mình một round thi đấu full buy cực kỳ đầy đủ. Không có ốp dành cho gratis section rồi. Thực ra thì map thi đấu này gratis section bắn ốp ở bên phía T-side khá là ít. Khi đây là một map chúng ta được biết rằng dùng ốp ở T-side nó khá là khó nữa. Nhưng điều bất ngờ là Sun Patrol vẫn chưa lên ốp dành cho Cooper nha. Có vẻ như Cooper vẫn đang khá là tự tin với khẩu SG553. Và có thể thấy rằng một round thi đấu full buy đến từ Wonder Team mà lửa rất nhiều trả ra ở đây. Đúng như cái tên map thi đấu vậy. Inferno, hỏa ngục. Và dường như BN này luôn luôn được các thành viên của Sun Patrol họ ném rất nhiều đồ ra ở thời điểm ban đầu. Nhưng sau đó hết lửa, các thành viên của Sun Patrol họ sẽ lùi về trong bombsite thôi. Azer liệu từ muốn tanh con smoke hay không đây, nhưng mà nên nhớ một điều, round thi đấu nào bên phía Sun Patrol họ đều bắn 3 bombsite về cả. Quả smoke rất khó chịu, nhưng bây giờ thì sẽ có pop flash ngược ra. Bên phía 100 Tips có một người không mù và Liat có một mạng rồi, nhưng chỉ là một mà thôi. Azer hạ cũng đi được Cooper và lợi thế hơn người đang thuộc về các thành viên của bên phía team 100 Tips. Và bây giờ 100 Tips họ biết rằng đối phương có đông người ở khu vực bombsite B rồi. Ngay lập tức back về trong khu vực bombsite A. Một quả smoke từ trong bombsite ném ra che đi middle, câu kéo thêm thời gian dành cho các team bên phía Sun Patrol. Nhưng bây giờ nên nhớ một điều rằng chỉ có duy nhất cái tên Foot đang ở trong bombsite thôi. Và chúng ta thấy góc thi đấu này đổi được 1 đã là giỏi, đổi được 2 là quá giỏi luôn. Và chúng ta cùng xem Foot sẽ đổi được mấy mạng đây. Và bây giờ Maki có mình double kill, dây kết hạ cũng đi. Và thôi xong rồi, đó là một tình huống chết chay đến từ tên Foot. Double kill dành cho vì Maki và sau đó thì dây kết cũng có thể đem về cái double kill. Freakazoid có mình kit nha, bỏ qua smoke luôn và xử lý cực kỳ táo tợn đến từ Freakazoid. Bắt được kill không? Không có rồi. Và rất đáng tiếc tình huống này. Triple kill dành cho vị trí của JKS. Những tiếng bắn tay rất to đến từ JKS. Và JKS đã lên tiếng trong game thi đấu này rồi. Star player của bên phía team 100 Tips. Rõ ràng JKS vẫn luôn là một trong những player tay to nhất ở khu vực châu Úc. Quá đáng tiếc đến từ cái tên Foot. Một tình huống mà Maki đã làm mình cái double kill rồi, nhưng sau đó là Foot chết chay. Và các thành bên phía team Sun Patrol họ có thể full buy cho mình ở round thi đấu này. Liệu tiền là rất nhiều. Và sau round thi đấu này, Creative Faction từ nãy đến giờ có thể thấy rằng cứ thích đi lên chiếm chuối mặc dù quả lửa vẫn đang cháy rất to. Giờ thì bên phía team 100 Tips vẫn sẽ là chiếm chuối mà thôi. Ở khu vực chuối ở map thi đấu Inferno chúng ta cũng đều biết rồi, luôn luôn là những cuộc chiến bởi những quả nết sẽ diễn ra rất khốc liệt. Việc Creative Faction mất nhiều máu nó cũng không phải là một điều quá mới lạ. Thêm một quả lửa nổi ra nhưng mà đã có smoke sẵn để dập luôn rồi. Azer vừa bắn vào vị trí Creative Faction. Không, đấy là quả lửa đốt. Quả lửa có vẻ cái hiệu ứng nó chưa tan hết, tôi nhìn thấy tụi bắn nhau thì phải. Nhưng đây sẽ là một round thi đấu bên phía team 100 Tips, họ set full bài bombsite B. Và liệu rằng Zelsit Freakazoid có làm một gì hay không đây? Gọi thêm cả vị trí người em của Freakazoid về. Đó là Cooper, góc bút này rất đẹp. Freakazoid có thể làm mình ít nhất là một mạng tình huống này. Rất nhiều đồ trả vào rồi và góc đứng này Zelsit sẽ có một mạng thôi. Và đúng như vậy Cooper hỏng được dây cơm ở khu City Side. Liat bắt đi vị trí Cooper rồi, trong bom sẽ về quá khó tình huống này, nhưng đó là cái tên Zelsit không. Dây kết làm 2, Maki yếu máu 2/2 đến từ bên phía team Sun Patrol vào 100 Tips. Lại là cái tên JKS một lần nữa. Và bây giờ thì yếu máu như thế này thì chạy đi đâu đây? Có smoke trả ra che mắt đi khu vực construct rồi. Và bên phía 100 Tips hai người đều chui vào trong khu vực construct nha. Giờ thì họ đã bị kẹt lại bởi những quả smoke. Nhưng liệu Sun Patrol có đoán ra được điều này hay không đây?
vẫn đang giữ lại trong này. Và bây giờ thì Aza cũng như là cả vị trí của Liat sẽ làm gì đây? Gỡ bom fake một nhịp rồi. Liat đẩy ra nhưng Maki là người có mạng của Aza, chắc chắn biết được rằng hai người trong construct rồi. Đúng là như vậy. Liat cũng chỉ đổi thêm được một mạng nữa, phần đó là tăng thứ 6 dành cho các thành viên bên phía team Sun Patrol. Maki, một tình huống anh chàng đã yếu máu rồi. 9 HP nhưng vẫn làm mình 3 cái mặt. Và chúng ta thấy một tình huống mà không cần bom mìn thì vẫn có thể retake thành công dành bên phía team Sun Patrol. Nhưng ở trong map thi đấu Inferno này vẫn đang 50-50 lắm anh Linh ạ. Vừa rồi tự nhiên Undertips lại chui vào hai con shark luôn, khiến cho các thành viên bên phía Undertips đúng hai quả smoke trả ra thì Undertips gần như kẹt lại trong đấy luôn mà. Và bây giờ chúng ta thấy Undertips họ yếu tiền rồi. Gartic Faction nó phải lên mình đó là một khẩu UV45. Luôn luôn những tình huống lửa middle, sau đó lửa chuối đến từ bên phía team Sun Patrol mà thôi. Maki trong round thiếu này quyết định đẩy middle chăng, nhưng dây cườm đang người kê lại từ khu vực second mid. Và liệu rằng không, người chiến thắng là vị trí Maki. Cooper hạ gục đi vị trí Azer. Lợi thế hơn người 5v3 dành cho các thành viên của bên phía team Sun Patrol. Và bây giờ thì 100 Tips nên nhớ rằng đây là một key round dành cho họ khi họ đã yếu tiền rồi nha. Vẫn còn cái tên JKS, liệu có thể làm được hay không đây? Sun Patrol vẫn đang chủ động giữ cho mình một đội hình default mà thôi. Zelsis đang giữ sau quả smoke này. Tuy nhiên thì khi quả smoke tan, Zelsis có lẽ sẽ lùi về thôi, đúng là như vậy. Đây là một quả smoke one way, thế nên Zelsis không dám đứng trong khu vực contract trong tình huống đó. Và sau khi smoke tan thì liệu rằng One Team có muốn vào bom side B không đây? Liên từ một nhà thấy địch rồi, trả thêm quả smoke ra. Và nếu tình huống này bom rơi sẽ là rất khó, nhưng mà Gartic Faction đổi một mạng trước khi nằm xuống vị trí Freakazoid. Bom đang rơi 2m4 và không được chết đến từ Freakazoid thì Freakazoid đã chết rồi. Liat là mình có mình cái đầu, nhưng mà nên nhớ một điều, bên phía team Sun Patrol vẫn còn 3 thành viên. Lần này sẽ là bộ đôi Liat cũng như là JKS chứ không phải là Liat và Aza nữa. Tuy nhiên thì góc đứng của Liat hiện tại không phải là quá đẹp, một nét được dội vào. Cooper liệu có thể nhìn thấy vị trí của Liat hay không đây? Đang là một khẩu AWP nha. Các thành viên của bên phía team Sun Patrol từ từ di chuyển vào nhưng không nhìn thấy rồi. Góc đứng của Liat bây giờ lại trở nên rất đẹp. Một góc đứng có thể nói rằng quá khôn ngoan, và JKS xuất hiện và đó là hai cái mặt dành cho vị trí của JKS. Round thắng thứ 5 thuộc về bên phía team 100 Thieves và đó là một tình huống 2v4 đúng không nhỉ? Đúng, 2v4 và sau đó biến thành 2v3 và sau đó thì là hai người còn sống bên phía team One Team. Có thể thấy rằng Liat đang bắn mình 11 frag và đứng ngay sau đó thôi là người đồng đội của mình, vị trí của anh chàng JKS với 9 frag. Và trong round thiếu này, một round thi đấu các thành bên phía team Sun Patrol họ hát bài rồi. Yếu tiền lắm rồi Sun Patrol ơi. Có vẻ như các thành viên bên phía 100 Thieves sẽ có cơ hội để cân bằng tỷ số trong map thi đấu Inferno này thôi. Lại một lần nữa đẩy mid, nhưng Cooper lần này chỉ là một khẩu Deagle. Bị bắn một phát lật cả mặt luôn, rất may đó là bắn xuyên tường thì phải. Cooper 18 máu chạy về một khẩu Deagle. Phút lại muốn đẩy second mid nhưng đẩy thế nào được đây? JKS xạ gục đi được phút rồi. Rõ ràng là JKS những round thi đấu gần đây đang bắn cực kỳ bay. Chính xác. Luôn luôn là người đem về những key frag dành cho bên phía team One Team. Và bây giờ chúng ta có thể thấy rằng trong round thiếu này khả năng cao sẽ là round thắng thứ 6 dành cho bên phía One Team thôi. Và nếu có mình round thắng thứ 6 thì các thành viên bên phía One Team họ có thể cân bằng tỷ số cũng như đem về những tình huống dẫn trước nữa, vì chúng ta thấy rằng hết tiền trên người thành viên bên phía team Sun Patrol. Đây là một round thi đấu mà Sun Patrol Fox buy luôn. Và tôi nhớ rằng lượng loss bonus của bên phía team Sun Patrol vẫn chưa phải là quá cao. Giờ đi bên phía team 100 Thieves, có vẻ như họ đang muốn đánh thẳng vào trong vùng bom side B rồi. Nhưng Sun Patrol nó bách cả Maki với nhà, nhưng góc kê của Jacob là quá đẹp. Nhảy với chúng tôi này, mất đi một người rồi, bắt buộc phải bách thêm về mà thôi. Một lửa được trả ra, thêm một flash nữa nhưng 100 Thieves vẫn đang còn rất nhiều thời gian. Không việc gì phải vội cả. Đẩy qua Jacob bị bắn yếu rồi. Tuy nhiên thì các thành viên của bên phía team 100 Thieves chắc chắn nó sẽ tràn vào trong cuộc bom CB, nhưng không, lại có bom A cơ, hơi lằng nhằng rồi. Bây giờ Cooper mà bắt được quả bom thì nó sẽ là tai họa nha. Bây giờ thì Cooper một mạng rồi nhưng bom sẽ được luân chuyển vào trong vùng bom xe A. Và các thành viên bên phía 100 Thieves, bom xe A đã hoàn toàn clear rồi. Jacob bắt đi cả Cooper nữa. Vẫn là quá nhiều lợi thế dành cho bên phía 100 Thieves và chắc chắn đây sẽ là thắng thứ 6 dành cho 100 Thieves thôi. Chính xác rồi, JKS đang bắn rất may round thiếu gần đây. Và đó double kill dành cho cái tên JKS. Còn Jacob làm mình 3 mạng và 6 đều đến từ bên phía One Team và Sun Patrol. 6 đều dành cho các thành viên bên phía 100 Thieves. Và lượng tiền của bên phía Sun Patrol cũng không còn là quá nhiều đâu. Bắt buộc sẽ phải là một round thi đấu eco và khả năng cao tỷ số sẽ lên là 7-6 thôi.
pha bắn có thể nói rằng cực kỳ tín tài. Và hãy nhìn đi lượng lost bonus của Soul Patrol bây giờ mới là 1.900. Thế thì round thi đấu tiếp theo mua nó còn không đủ bom cơ. Chính xác. Và chúng ta đều biết Đây map thi đấu là- Inferno này không có bom nữa, Đúng rồi. hơi khổ. Ôi vừa đẩy mid với cả 5 người. Và chúng ta cùng chờ xem, vẫn còn đó là Azer. Azer sẽ là key player trong tình huống này. Và bây giờ thì Lian quay lại check rồi, double kill, triple kill. Phút có mình Azer, nhưng mà vị trí này Azer làm mình mạng của Phút mà thôi, khó rồi. Đó là mạng tiếp theo dành cho các thành viên One Team. Một tình huống mà đẩy middle để hiến xác mà thôi. Pha control spray và chúng ta đã thấy lực độ tay to của Liat trong tình huống vừa rồi. Rõ ràng Liat cũng là một trong player tay rất to của khu vực châu Úc. 4 time and many flash acid done. Ôi. Nghĩa là Soul Patrol mới có một lần flash acid đúng không? Chính xác. Nó chỉ flash acid thì hơi tù. Và họ là team, họ có số flash của một người thôi bằng cả đội hình bên phía team. Soul Patrol cộng lại. 4 lần rồi còn gì. Đúng rồi. 4 lần chứ còn cả đội hình. Một round thi đấu full buy và đúng những gì chúng ta đã thấy là họ yếu tiền và quyết định là không thể full bomb mìn được trong tình huống này. Sẽ chủ động lên mình những khẩu M4 thôi, không có AWP dành cho như Cooper. Và nếu bên phía team Soul Patrol họ câu kéo đủ lượng bom mìn nha, thì khả năng cao vẫn có thể làm được tình huống này. Đấy là khả năng thôi. Cương skill luôn từ bộ đôi Frikazoid cũng như là Zelsis. Tuy nhiên phải gọi cả vị trí Cooper về rồi và rồi quyết định đẩy ra nhưng Jacob đang có trong một góc kê rất hẹp và giờ thì Jacob đẩy với chúng tôi này. Đẩy đi đâu đây? Đẩy chay ạ. Và bây giờ có thể thấy rằng bên phía team One Team họ có lợi thế hơn người rồi và quyết định bách về khu vực bom site B. Chúng ta có thể thấy đi cho mình rất đông khu banner này, hoặc là tình huống cài người mà thôi. Bom vẫn đang đứng ở khu đầu mid và thời gian còn lại nó 50 giây và chúng ta cùng chờ xem vị trí của anh chàng Jacob sẽ đi đâu về đâu đây. Thôi xong rồi, một quả smoke đã được trả ra. Bây giờ thì bên phía bom site B chỉ còn lại duy nhất một quả smoke đến từ cái tên Zelsis mà thôi. Hunter Thieves có vẻ cũng biết rằng đây là một round thi đấu mà đối phương yếu tiền yếu bom. Nhưng với việc mà giữ được quả smoke này ở khoảng thời gian 30 giây cũng là một điều gì đó khá là đáng khen dành cho các thành viên bên phía team Soul Patrol rồi. Có vẻ như đây sẽ là một tiếng fake khu vực bom site B, tràn vào A đến các thành viên bên phía team Hunter Thieves. Liat phi một cách cực kỳ nhanh chóng. Cái gì đây? Ta không biết. Đó một tình huống mà có vẻ như các thành viên phía team Soul Patrol họ tưởng chừng như đấy một tình huống đánh bom B. Nhưng bây giờ thì Maki đang cứu lại round thi đấu này dành cho bên phía Soul Patrol. Khi vừa xong đó là một mạng dành cho mình rồi. Và liệu rằng có double kill không? Nhưng mà với quả smoke che đi cũng tư diện này, nó là quá khó và chưa kể dây cừng của spam chết đi Maki. Zelsis cùng với Cooper sẽ đi xếp súng thôi. Phút vừa rồi có một pha xử lý cực kỳ non. Quá non. Chỉ một mình Liat phi vào trong bom site B mà cả Soul có Phút bị đánh lừa hoàn toàn. Vâng chắc vừa rồi kiểu một người phi vào Soul Patrol kiểu hai ông bom B kiểu ôn B. Hình như B. Hình như B đâu? B 5 người, B 5 người. B 5 người. Chịu thật sự. Và Phút có vẻ như trong map thi đấu Inferno đang bị nướng khá là chín đến từ bên phía team One Team. Đâu, một Vertigo mới là nướng chín. Không, ở map thi đấu này tên nó là Inferno, là hỏa ngục rồi còn gì nữa. Đúng không? Một tình huống Phút rất tự tin cầm con dao, hình như là một con Karambit Law. Một Karambit Law à? Hóa ra tự tin rút ra thế. Đúng rồi, đẹp mà, vừa chạy với Instagram. Lại mắc bệnh cũ của đại bàng Việt Nam rồi. Sẽ phải rút dao ra xem thôi. 8-6 dành cho các thành viên của bên phía team Hunter Thieves. Và đây rồi, cuối cùng đến ra thi đấu cuối cùng của lượt first half thì Gratis Section mới quyết định lên cho mình một khẩu AWP. Không biết rằng Gratis Section sẽ khẩu dựng khẩu ốp này như thế nào đây. Vậy đây sẽ là khẩu ốp kê chuối. Tuy nhiên bên phía team Soul Patrol họ di chuyển rất nhanh rồi. Có một quả lửa từ mid trả ra khiến cho Gratis Section mất đi vị trí kê đẹp. Nhưng cái vấn đề là Cooper đẩy đến vị trí này rồi, và liệu rằng có check lại đến từ bên phía team One Team hay không đây. Và với quả lửa này thôi xong rồi. Cooper sẽ bị nướng chín như người đồng đội mình vậy, và đó là mạng dành cho bên phía team One Team. Và chưa kể rằng là vị trí Zelsis trước đó nằm xuống với khẩu AP trong tay Gratis Faction. Zelsis vừa rồi muốn đẩy ra để hỗ trợ cho người đồng đội của mình, tuy nhiên là có khẩu ốp kế trước của Gratker. Quá đen. Và bây giờ thì bên phía team Soul Patrol bách về cả 3 người khu vực bom site B luôn quyết định đánh lô, nhưng vấn đề là thời gian quá nhiều cho bên phía Hunter Thieves. Và bây giờ với tiếng trả đồ này, tôi tin chắc một điều là One Team họ biết rằng bom site B đông, nhưng vẫn quyết định là vào khi Frekazoid có minh mạng. Nhưng mà dây cầm bắn quá tốt với khẩu SG553. Phút sau quả smoke này đi qua và chúng ta cùng xem Phút chưa kịp đi qua thì đã chết rồi khi mà smoke tan đi. 9-6 dành cho các thành viên bên phía Hunter Thieves, và chúng ta sẽ cùng nghỉ ra ít phút trước khi đến với lượt thi đấu second half.
9-6 đang là tỷ số của lượt thi đấu first half, với phần thắng tạm thời đang nghiêng về dành cho các thành viên bên phía Under Thieves, và đầu tàu hiện tại đang là Jacob cũng như là cái tên Lias. Trong khi đó bên phía Sopatron vẫn là Cooper. Cooper hơi chán rồi. Đúng rồi, quá quen. Sau 2 map thi đấu trước có thể thấy là Cooper vẫn là người đang giúp các thành viên phía team Sopatron có thể làm gì đó được trong kèo thi đấu BO3 gặp với các thành viên Under Thieves này. Và trong Piston Round chúng ta cùng chờ xem nào. Đẩy mid luôn đến từ vị trí anh chàng ai đây? Chả lẽ là Gratifaction nữa? Không, đây là tên dây cùm. Nhưng mà Liat là người có mạng phút bom CB bỏ hoàn toàn rồi. Một tình huống retake ngược đến từ đội hình các thành viên Under Thieves. Nhưng vấn đề là bên phía Under Thieves không có kit nha. Còn với Sun Patrol thì họ cũng không còn bom nữa rồi. Đây sẽ là một tình huống đẩy vào với tốc độ cực kỳ nhanh dành cho các thành viên bên phía team Under Thieves. Zelsis là người nấp trong khu vực quát, nhưng Gratifaction có mạng của Cooper rồi. Zelsis bắn lôi, Gratifaction có cho mình 2 cái đầu. Frikazor đuổi được mạng của JKS, anh đã lộ vị trí. Aza có mạng và giờ thì Maki làm gì đây? Chưa cần gỡ bỏ vội đâu, phát hiện ra vị trí của Maki rồi. Nào, làm gì đi Maki ơi. Một mạng và cũng chỉ là một mà thôi. Và đó là thắng thứ 10 dành cho các thành viên bên phía Under Thieves. Một phong cách super cục súc. Chính xác, đẩy mid đồ luôn, bỏ hoàn toàn bom sai B. Và với quyết định đó sẽ là một quyết định hợp lý mà thôi. Nhưng mà chúng ta phải thấy rằng hiện tại các thành viên Under Thieves họ đang dẫn trước tỷ số là 16. Nhưng mà vừa rồi đặt được bom thành công, mà liệu rằng có điều gì đó tỏa sáng đến từ Swellwatch hay không đây? Đặt được bom và chắc chắn sẽ là mua luôn. Frikazor lên một khẩu SG vứt cho ai đây? Khẩu SG vứt cho vị trí của Maki rồi. Còn cái gì đấy? À đây rồi. À xin súng. Mua SG cho rồi mà không trả cho cái gì cả. Mãi mới được cho một khẩu Deagle luôn. Full bom mìn, full giáp 2, full súng đến từ vị trí của Maki cũng như là Food. Cooper bây giờ mới quyết định up cho mình một khẩu Gali. Có vẻ như là những quyết định hơi chậm đến từ các thành viên bên phía team Soul Patrol thì phải. Và ở trong round thi đấu này, một round thi đấu các thành viên Super Patrol họ quyết định là up cho mình rồi. Và nếu để thua thì tôi không nghĩ rằng Super Patrol sẽ có một tương lai sáng sủa ở thi đấu second half này đâu. Một round thi đấu full buy, BP9 trên người Liat, dây két và dây cùm. Cùng với đó Azer nữa, ngoại trừ anh chàng Gratifaction ra. Và bây giờ thì thôi, phát hiện ra vị trí Frikazor, yếu máu 28 HP, đổi người vị trí với vị trí của Food. Mà Food làm thế nào vào được đây khi mà đã có một thứ trả lửa rất nhanh chóng đến từ bên phía Water Team. Hai người đứng cương gần luôn, và bây giờ thì bên phía team Under Thieves mất cả hai người rồi. Cái gì vậy? Một pha có thể nói rằng chọn vị trí hơi tù cho các thành viên bên phía Under Thieves. Gratifaction đã bách về rồi, tuy nhiên anh đã lộ tiếng hay chưa đây? Có vẻ như chưa lộ tiếng đến từ cái tên Gratifaction. Đặt được bom đến từ vị trí Cooper. Cooper phải sống sót nhưng Cooper đã nằm. Và tình huống này Gratifaction vẫn chưa thể đoán ra. Gratifaction không thể làm mình 2 mạng được, nhưng nên nhớ một điều, Frikazor và Zelsit đang yếu máu, không có kit trên người hai thành viên còn lại bên Water Team. Cùng chờ xem nào, một tình huống retake 2vs3. 3 chuối, nhưng có vẻ như Under Thieves không thể nào ngờ đến được điều này đâu. Và liệu còn smoke hay không đây? Có vẻ như không còn smoke dành cho các thành viên Under Thieves rồi. Và đây sẽ là một round thi đấu phóc vai chiến thắng dành cho các thành viên bên phía team Soul Patrol. Rất bất ngờ với một quyết định đứng hai người cương ở khu vực chuối luôn ạ. Rất khó hiểu khi chúng ta thấy tình huống đó không còn smoke cơ. Và chiến thắng đã thuộc về các thành viên bên phía Soul Patrol ở trong round thi đấu này. Và các bạn biết rồi đấy, nếu mà chúng ta có mình cái Piston Round Toàn nhìn lượng tiền mà xem, rất là khó khăn đến từ bên phía Water Team. Sẽ bắt buộc phải phóc bài luôn dành cho các thành viên của bên phía team Under Thieves mà thôi. Tuy nhiên thì lượng súng sẽ là rất yếu. UMP trên người của JKS, bom mìn có thể nói rằng cũng khá là ổn với cái lượng tiền như thế này dành cho các thành viên của bên phía team Under Thieves. M4 được giữ trên người của Aza. Trong khi đó đi bên phía team Soul Patrol, round thi đấu này thì họ có thể full buy với một lượng trang bị cực kỳ tối tân. Mark 10 trên người của Zelsis. Liệu Soul Patrol sẽ làm gì trong round thi đấu này đây? Và vừa xong là một khẩu CZ có cái thương hiệu tên là Victoria, đã chiến thắng trên tay của anh chàng, đó là vị trí Gratifaction. Và liệu rằng với khẩu CZ đó các thành viên của Water Team có đem về thắng 11 hay không đây? Hay sẽ là một màn comeback dành về phía team Silverton đây? Có đến trả vào quá đầu, nhưng mà Azer chỉ kịp đổi được một mạng tiếng này thôi. Khẩu M4 rất quý giá bên phía team Water Team đã rơi rồi. Mất đi khẩu súng to nhất đến từ các thành viên của Under Thieves. Và bây giờ thì họ sẽ phải thi đấu như thế nào đây? Vẫn còn hai người trong bom side B, nhưng có vẻ như là đang quyết định bắt bài luôn đến từ Jacob. Bách về khu vực bom side A rồi, và đây hình như là một tiếng bắt bài đúng thì phải. Tôi nhìn thấy Soul Patrol đang bỏ ý định đánh vào trong khu vực bom side B.
Chính xác. Và với tình huống mà quyết định nhưng mà bây giờ thì có thể thấy rằng vị trí anh chàng đó là Jacob đang muốn bách về bom site B. Và nhưng một quả nét trả ra là quá chất lượng dành cho vị trí các thành viên về phía team Wonder Tip. Và các thành viên về phía team Supertron họ bắt đầu bò lên đây và thôi xong rồi. Gatification chết chay. Trong bom xe chỉ có cái tên Liat thôi, nhưng flash bung ra, Liat đổi được một mạng. Chính xác hơn đó là quả flash đến từ bên phía team Supertron thì phải. Và quá khó dành với phía Wonder Tip ở trong round thi đấu này. Họ sẽ đi xếp súng thôi. Đến từ cái tên JKS và Jacob. Gatification vừa rồi chọn góc đứng kiểu gì đấy nhở? Tôi không hiểu. Tại sao lại ở lưng xong vẫn đứng đấy? Tình huống đó Gatification anh đứng ở đây từ chiều, đứng kê trên khu vực ban con trên lầu A rất lâu. Không hề có một tình huống quay lại check gì cả. Nhưng mà trước đó thì có vẻ như là do Liat bỏ về không kê nữa mà không báo cho vị trí của Gatification thì phải. Hơi khó. Khá là bất ngờ. Round thắng thứ 8 thuộc về các thành viên của bên phía team Sun Patrol và khả năng cao tỷ số sẽ là 9-10 luôn thôi, khi mà round tiếp theo Wonder Tip sẽ không có tiền để có thể mua. Hết tiền đến từ cái team Wonder Tip. Và có vẻ bây giờ thì các thành viên Sun Patrol họ đang bắn khá tốt ở trong cái map thi đấu Inferno này. Bên phía T-side, vị trí của anh chàng Cooper, Zelsit có mình mạng tình huống này rất quan trọng. Nhặt lại thành công của em Phong, còn trong bom site A thì quá khó tình huống vừa rồi. Ở đây, một round thi đấu eco mà thôi, ngoại trừ vị JKS và Jacob đang là hai khẩu súng SMG ở trong round thi đấu trước. Mà hope vẫn là rất thấp dành cho team Wonder Tip. Thật sự khó. Và bây giờ thì bên phía team 100 Tips có Mark 10, có UMP, có Deagle nữa, có cả một khẩu P250 trên người của Lias. Nhưng cơ hội nào đây khi bom site B? Hãy nhìn đi, JKS solo một khẩu UMP và một quả flash ư. Hơi khoai dành cho vị trí của JKS. Và thêm một điều nữa, có vẻ như bên phía team Supertron họ biết ý đồ stack bom xe đến từ Wonder Tip rồi. Đã có một người lộ ra ở khu vực nhà sáng, cùng với đó một người có tình huống đẩy khu vực under second mid đến từ bên phía team Wonder Tip. Và với chỉ những info thôi thì các team bên phía Supertron bây giờ quyết định chiếm ngược lại khu vực under. Quá khó. Giờ thì bên phía team Sun Patrol đang di chuyển vào trong khu vực bom site B rồi, bỏ chay luôn. JKS liệu có đoán điều này hay không đây? Spam qua smoke đến từ Maki. Tuy nhiên Zelsis đã áp sát được vào khu vực quan tài rồi. Và bây giờ thì JKS khả năng rất cao sẽ là nằm, và đúng là như vậy. Không có cơ hội dành cho JKS. Tiếp tục sẽ là round thắng dành cho các thành viên của bên phía team Sun Patrol mà thôi. Và giờ thì có vẻ như Hunter Tips đang cố gắng đẩy đi, bắt được khẩu súng nào thì tốt khẩu súng đấy. Chồng tôi nghĩ có một tình huống muốn đi bắt súng luôn đến từ team Wonder Tip. Ra middle một mạng. Và bây giờ thì Cooper học Liat rồi. Gatification đang móc máy. Gatification chưa có mạng mình, và đó thì bắn lỗi skill đến từ cái tên Gatification. Phút là người có mạng tiếp theo, và chỉ còn lại giết cái tên Azer thôi. Một khẩu Deagle không giáp dành cho Azer. Và đó là hoàn toàn cả 5 thành viên của Supertron vẫn còn sống. Pha bắn hơi bù mắt dành cho Quá anh chàng người mắt. New Zealand. Bắn có thể nói rằng gần như cả băng Deagle không chết được địch ạ. Và tôi sẽ nghĩ lại vấn đề ăn táo New Zealand. Bắn thế này thật sự là rất toang đến từ cái tên Wonder Tip. Nhưng táo New Zealand có phải cái táo giòn giòn không? Đúng rồi bạn, thế rất à? nhiều loại. Tôi tưởng đấy là táo Mỹ. Không, Tôi không biết, tại vì tôi ít ăn táo lắm. Tại bình thường ăn táo hay ăn phải mấy con táo bở bở ấy, là không muốn ăn luôn. Chuẩn. Quay trở lại với diễn biến chính của trận thi đấu này. Một round thi đấu mà các thành viên của bên phía Hunter Tips full buy, nhưng lượng bom có thể nói rằng cực kỳ yếu, lên hẳn 5 khẩu rifle luôn. Chú trọng về lượng súng hơn là chú trọng về lượng bom, nhưng không có ốp dành cho vị trí của Gratification. Đội hình của bên phía team Sun Patrol có vẻ như họ sẽ bỏ chuối và di chuyển ngược lên trên khu vực bom xe A khoảng thời gian 1 phút 20 giây. Nhưng bây giờ thì Liat bắn yếu đi được đối phương rồi, nhưng quyết định repick và ngay lập tức phải trả giá đến cái tên Liat. Hơi cương một chút, nhưng Aza ở đây thôi xong rồi. Aza làm gì đây? Spam qua smoke chết đi được một người yếu máu. Aza bắn yếu đi được thêm một người nữa rồi, nhưng bây giờ có thêm cả Jacob back về. Double kill dành cho Jacob và chỉ còn lại một mình Cooper trong side. 1v2, tuy nhiên đối phương không có kit nha, nhưng mà vẫn còn full bomb trên người của Jacob. Ôi vâng, Cooper bắn yếu cả hai người, flash được bóc ra. Cooper phát hiện một người. Cooper là một Cooper không thể làm hai cái trước đó. Jacob đã ném một quả net quá tốt rồi. Và đó là một round thi đấu suýt chút nữa thôi Wonder Tip họ để thua trước vị trí của Cooper. Anh em nhà Abadi. Triple kill đến từ vị trí của Jacob. Pha bắn có thể nói rằng khá là ảo. Chính xác, một tình huống bắn Cooper tí nữa cũng làm được rồi. Hơi đen.
quả nết đó, một quả nết chí tử đến từ bên phía Wonder Team. Dây cườm bách về khu library lạc rất kịp thời dành với Wonder Team từ cũng vừa rồi. 11-9 đến từ bên phía Wonder Team và Swabachon. Và trong round thi đấu này vẫn sẽ là một round thiếu full buy mà thôi. Và trong round trước chúng ta thấy rằng bên phía Wonder Team đem về một round thắng nhưng họ mất mình 4 súng. Và liệu rằng một tình huống mà anh chàng đó là Liat đã bắn một khẩu MP9 có cẩn thận hay không đây? À đây rồi. Có. Tìm mãi khẩu súng. Súng tôi đâu rồi? Tôi nhìn thấy bối rối quá, tôi mới sợ JKS. Quay trở lại với giao thi đấu này thì Maki vừa ăn một tiếng sách nết rồi. Chỉ còn lại cho mình 13 HP mà thôi. Các thành viên của bên phía team 100 Thieves tính ra là đầu định di chuyển 3 người bom say B đấy. Nhưng vấn đề tại JKS tìm mãi không thấy khẩu súng đâu. Họ quyết định phải bắn trong bom sai, nhường chuối lại dành cho bên phía team 100 Thieves thôi. Siêu bao tròn bây giờ chúng ta thấy vị trí Maki 13 HP có smoke trả ra, và nếu vị trí Maki ăn một quả nết nhưng bây giờ đó thì dây cầm làm 3. Ôi, một diễn biến xảy ra quá nhanh và dây cầm 3 cái mặt. Xây SG bật scope nhưng mà không phải là 3, nó là 3 cái mặt ý, nó là 3 cái mặt shot nó mới cẩn thận đến từ vị trí của dây cầm. Một khẩu SG nó năm 3 với khả năng giật nó là không thể control được, nhưng đó là 3 cái mặt dành cho vị trí của dây cầm. Và khả năng cao sẽ là thằng thứ 12 thôi, lửa trả vào. Nhưng với quả smoke này góc đứng của dây cầm vẫn đang là rất đẹp. Bỏ qua smoke chưa phát hiện ra vì dây cầm Cooper đổi được một bom đang rơi. Và khả năng cao dây cầm có một thùng A hay không đây. Và khả năng cao nó sẽ là một thùng A thứ hai đến từ vị trí dây cầm. Nhưng bây giờ dây cầm nằm xuống rồi, Phút là người có mạng tình huống này. Smoke City đã tàn, Phút làm mình 2 mạng. Tình huống đưa về đó là 1vs2. Giờ thì bên phía team 100 Thieves họ sẽ phải chậm lại trong tình huống này. Liat quyết định bách về để di chuyển cùng với người đồng đội của mình Gratisfaction rồi. Trong khi đó thì bên phía team Sun Patrol, Phút liệu có thể có cho mình một tiếng qua đa kill hay không đây? Vị trí này Phút cần phải làm tốt như cái gì dây cườm vừa làm, nhưng mà tôi thấy hơi khó. Còn rất nhiều nét nha. Góc kê này làm một mạng với Phút lộ vị trí, nhưng Phút là người khỏe máu. Liat chỉ có mình một khẩu UMP thôi. Khả năng cao sẽ ra thứ 10 không này, nét được nhồi vào rồi. Flash được búp vào, và đó một mạng tiếp theo dành cho cái tên Liat. Xử lý rất bình tĩnh đến từ vị trí của Liat trong pha vừa rồi. Một quả nết, xong đó còn thêm có một quả flash bồi vào nữa. Thời gian có vẻ như là đủ. Nhìn hơi sợ khi mà bên phía Liat không có kit. Dây cùm đã làm 4 rồi mà không làm được nữa thì rất đáng tiếc dành với phía Wonder Team. Round thi đấu. Ôi, lại còn quay lại tình huống này cho nó cẩn thận ạ. Không quay lại. Đây. 1 mặt, 2 mặt, 3 mặt rất nhanh chóng. Chỉ đâu đó vẻn vẹn trong vòng 1 giây rưỡi thôi. Tuy nhiên thì phút round thi đấu vừa rồi có thể nói rằng tí nữa thì anh cũng đã làm được. Đúng rồi. Hơi đen, quả flash rất tốt đến từ cái tên Liat. Chớp thôi, nhưng cũng chỉ cần thế là đủ để đem về một round thắng thứ 12 dành về Wonder Team. Và trong tình huống này, một round thi đấu bên phía team Patrol họ đặt được bom vẫn sẽ là full buy dành cho họ. Nhưng chúng ta thấy là Wonder Team họ đang dẫn trước là 3 round thi đấu rồi. Dẫn trước 3 round. Và bây giờ thì bên phía team 100 Thieves liệu có để thua trong cái key round này hay không đây? Với việc mà round thi đấu trước họ mất đến tận 4 khẩu súng, mặc dù Jacob đã làm 4 rồi. Đúng. Thì bây giờ thì bên phía 100 Thieves vẫn đang bị ép vào thế khó nha. Sun Patrol, lượng tiền của họ hiện tại vẫn đang còn khá hơn rất nhiều so với bên phía team 100 Thieves. SG trên 3 player và AK trên người của Frikazoid cũng như là Maki. Sun Patrol round thi đấu này có vẻ như lại muốn đẩy lên chiếm chuối nhanh rồi. Một quả smoke chủ động dập lửa từ trước. Trong khi đó người ở phía sau Maki lại có tình huống hơi tham di chuyển lên, mất cho mình khoảng 40 HP. 40 HP luôn luôn tình huống ăn nết với Frikazoid cũng sẽ lùi với những người đồng đội mình thôi. Đổi vị trí cho người đàn em khỏe máu hơn, đó là vị trí Zelsit, nhưng vẫn là thang minh căn trả nết nha. Một điều bên phía team 1 Thieves họ vẫn làm được từ đầu đến giờ. Các thành viên của bên phía team 100 Thieves một đội hình đi foul. Đó bên phía Sun Patrol 2 quả lửa trả ra clear 3 quả lửa mít nhà đen luôn. Tính cả một quả lửa của địch nữa, 3 quả lửa trả ra khu boiler. Đúng là map hỏa ngục nó có khác. Đúng rồi. Lúc nào cũng thấy lửa từ chuối cho đến khu vực mít nhà đen. Một lửa rất tối quan trọng nhá. Map thiếu này không có lửa rất khó chiếm. Và bây giờ thì bên phía team 100 Thieves có vẻ như họ sẽ phải chống A cực kỳ tốt trong tình huống này. Vị trí của Zelsis vẫn đang là người fake ở khu vực bom B. Sun Patrol một người di chuyển rất lâu đó chính là cái tên Phút, nhưng bây giờ thì sách nết vào. Gratisfaction cầm MP9 canh pit có vẻ như là hơi khó nha. Ôi,
Thôi xong rồi, bách về bom xay B khi mà các team bên phía team One Tip họ đang bắn mình 4 bom xay A. Và có thể thấy rằng bom xay B chỉ có duy nhất một người thôi, đó là dây két. Lần này không còn bom mìn nữa rồi. Và vị trí này đã bách về thêm 2 người nữa. Và có vẻ One Tip họ đọc được lối di chuyển chăng. Và chúng ta cùng chờ xem nào dây cườm sẽ là mấy mạng đây. Và với góc bên này dây két làm 1, dây két làm 2, dây cườm đổi mạng Cooper trước khi nằm xuống ở vị trí phút. Dây két làm 3 rồi và đây là mạng cuối cùng dành cho cái tên Azer. Một tình huống bên phía team Sweatbotron họ không có smoke vào trong bom dài. Fake quá nhiều để rồi làm gì đây? Để rồi thua. Bách về hơi chậm nên cho các thành viên bên phía team Sweatbotron. Nếu như vừa rồi họ nhanh hơn khoảng 5 giây thì đã có thể làm được rồi. Rõ ràng là Hunter Tip vừa rồi họ đã có tình huống biết được hướng di chuyển của đối phương khi mà vị trí của Jacob cũng như là anh chàng ở nối là Aza thì phải. Đã có những quả flash búp ra để clear hoàn toàn khu vực mid nối. Và với việc biết được rằng mid nối clear thì chắc chắn đối phương sẽ chỉ có đường đánh vào trong khu vực bom xay B thôi. Chính xác rồi. Một tình huống các thành viên bên phía team Sweatbotron không có smoke city side, chỉ là búp flash và chạy vào thôi. Quá khó tình huống vừa rồi. Còn chưa kể là cái tên dây két làm 3 nữa cơ. Một tình huống bắn quá tốt đến từ vị trí của dây két. Mặc dù chúng ta thấy city side không còn bất kỳ quả bom nào cả. 13 round thắng dành cho One Tip rồi. 13 round thắng. Và bây giờ thì bên phía team Sun Patrol có vẻ như họ sẽ gặp khó trong round thi đấu này khi không đặt được bom. Lượng tiền sẽ là khá yếu nhưng vẫn quyết định mua luôn rồi cho các thành viên bên phía Sun Patrol. Bom mìn là ok. Nhưng súng thì có 2 player phải cầm CZ và Cooper thì chỉ có cho mình một khẩu gali mà thôi. Thậm chí Cooper chỉ là một cái giáp 1. Đúng rồi. Và nếu để thua trong round thì wow, một tình huống trả nét từ rất sớm đến từ One Tip. Và liệu rằng muốn đẩy không đây, nhưng chúng ta nhìn thấy xem lượng tiền của One Tip cũng phải là quá nhiều. Round thi đấu này có lẽ họ nên bắn cẩn thận thôi. MP9 ra middle, búp flash là có nhưng mà lửa trả luôn ư. Vâng, có vẻ như các trả lửa sớm. Các thành viên bên phía Hunter Tips biết được rằng đối phương đã mua rồi. Và bây giờ thì một quả smoke mắc vào và Victor bị kẹt lại thì phải. Satisfaction có cho một bạn nhưng đạn tràn vào trong cục bom xay A. Cái gì thế này? Rất hỗn loạn trong cục bom xay A nhưng lợi thế đang thuộc về các thành viên của bên phía team Sun Patrol. Một pha đánh cực kỳ láo cho các thành viên của bên phía team Sun Patrol. Quá láo với đội hình các thành viên của Sun Patrol. Họ mất cho mình 2 người. Nhưng mà họ vẫn chiếm được khu bom xay A với một tình huống phút làm 2. Và chỉ cần tình huống đó thôi thì round thắng thứ 10 đến với các thành viên Sun Patrol. Nhưng mà trong round thi đấu sau, dây cầm và dây kết vẫn có thể drop cho những người đồng đội mình súng thì phải. Satisfaction vẫn chưa được cầm ốp ở bên phía City Side nha. Khá là khổ. Trong khi đó thì bên phía team Sun Patrol vừa rồi chúng ta thấy rằng Hunter Tips cũng không ai ngờ rằng lại có mid thì vẫn còn, còn 2 người ở khu vực top mid luôn. Fast and Furious. Nhưng mà vấn đề là người ở trong side, tự nhiên đối phương địch đã vào side rồi mà vẫn còn người ở mid cơ. Đây chúng ta xem lại tình huống mà vị trí Gratification chỉ kịp thời đổi 1 mạng mà thôi. Frekazoy và Maki tanh ở trong bom xay quá nhanh, Liat không thể đổi mạng tình huống này thì phải. Rất nhiều đồ nhồi vào vị trí Liat chết ngay lập tức thôi. Azer trong bom xay chết chay, quá khó dành bên phía team One Tip trong round thi đấu vừa rồi. Một bài phi có thể nói rằng khá là hay dành cho các thành viên của bên phía team Sun Patrol. Tuy nhiên bài này nó phụ thuộc về timing nhiều hơn. Các thành viên của bên phía team Hunter Tips round thi đấu này thì họ vẫn sẽ có thể full buy được, nhưng đây sẽ là một key round dành cho họ. Với key round này chúng ta thấy một round full buy One Tip không có AP dành cho vị trí của anh chàng Gratification. Có thể thấy trong mắt thì nó này như Gratification không được chơi ốp thì phải. Không được chơi ốp luôn. Vì xuất phát bên phía T-side trước là không mua ốp về này. Và City Side thì liên tục những round thi đấu bên phía One Tip. Họ đem về những round thắng nhưng họ mất súng rất nhiều, lượng tiền xếp lại là không có. Và chúng ta thấy trong round thi đấu này Gratification có thể upgrade cho mình từ một khẩu MP9 lên một khẩu Farmat là rất tốt rồi. Không biết rằng lần này với khẩu Farmat Gratification làm được gì hay không đây, nhưng đây là một round thi đấu Hunter Tips đang bắn đến tận 4 người khu vực bom xay A. Và thôi xong rồi, vị trí của các thành viên bên phía Sun Patrol có check hay không? Jacob có một mạng rồi, người giữ lại cùng đầu đây rồi, Gratification đổi đi được mạng của Zelsis. Các thành viên của bên phía team Sun Patrol đang rơi vào cái bẫy của Hunter Tips rồi. Và bây giờ thì Gratification vẫn đang giữ lại ở đây, một flash trả ra. Cooper đổi được mạng Gratification thành công. Nhưng vấn đề là trong bom xay A vẫn đang còn đến tận 2 người. Phút bắn yếu, không chính xác là phút kết thúc được Liat, anh chỉ còn cho mình 10 máu quá thôi. Và bây giờ thì chắc chắn không thể đoán được vị trí của Aza đâu. Aza chỉ việc giữ mạng rồi, không cần vội vàng đến từ vị trí của Aza.
Chính xác, Aza phải sống sót, Aza phải đợi vị trí dây kết bách về. Và liệu rằng với một tình huống phút còn mình 10 HP, nhưng mà Cooper đang trốn bom sai, đây vẫn là tình huống bắn kẹp chéo được đến từ bên phía Sewaton. Có smoke trả vào rồi, lửa nhồi vào, nhưng mà liệu biết đoán hay không? Thôi xong rồi, phút đã nằm trong bom sai. Cooper làm mấy này? Làm một và chỉ làm một mà thôi. Dây kết có kit trên người và sẽ là một round thắng tiếp theo dành bên phía One Team. 14-10. Retake rất bài bản đến từ các thành viên của bên phía One Thieves. Tỷ số là 14-10. Và bây giờ thì với việc đặt được bom, Sun Patrol vẫn có thể full buy thôi. Nhưng Hunter Team thì vẫn chưa có ốp cho Gratification. Gratification tình huống này là tránh flash. Đâu, Maki né flash để căn thâm minh đen quá khi mà Gratification đẩy ra luôn. Một tình huống tham minh rất tốt đến từ anh chàng Gratification. Mặc dù mới chỉ có mình frag là 14-18 thôi, nhưng chúng ta thấy là những cái mạng đến từ Gratification đều là key round, key frag. Tiếp tục sẽ là full buy. Lần này thì Cooper là người lên ốp luôn rồi chứ không phải Gratification. Nhưng quả flash này khả quả năng flash, cao, nhưng mà vị trí của Cooper đã lùi được về. Tôi đang nghĩ khẩu ốp này sẽ rơi vào tay Gratification. Thì đây là một round điều full buy. JK có SG trên tay. Và chúng ta đã thấy những tình huống JK bắn SG tốt như thế nào rồi, cũng chả kém cạnh gì vị trí dây cầm đâu. Đều là hai player có thể nói rằng tay rất to. Tuy nhiên thì các thành viên của bên phía team Sun Patrol lại muốn hướng về khu vực bom site B ư. Một smoke được trả ra rồi, và thêm cả một lửa nữa. Đây là bài chiếm ngược lại khu vực chuối. Chính xác. Và có vẻ như vị trí Zelsit vẫn sẽ rất lì lợm cài lại người đây đến từ bên phía One Team. Nhưng vừa xong thì Zelsit ăn được mình 2 quả nết rồi. Một tình huống mà muốn chiếm chuối chúng tôi ư. Zelsit 21 HP. Và bây giờ sẽ bách về bom xa với những thành viên về team Sewaton thôi. Nhưng round thi đấu này nha, vẫn nên nhớ một điều, còn đồ trên người vị trí của Gratification. Và chúng ta cùng chờ xem nào, Cooper sẽ người đi đầu. Và bây giờ thì nhá ra rồi, chưa lộ ra. Những tình huống này, các thành viên bên phía team One Team khả năng cao. Ôi thôi xong rồi, Gratification yếu máu đã phải lùi vào trong bom sai. Có lửa nhồi ra đến từ bên phía team One Team. Và trong bom sai thì backup là rất tốt nhưng chưa có mạng. Khó rồi, Liat yếu máu, Liat đổi một, Liat nằm xuống. Maki ở đây, giờ chỉ có mình mạng trước khi nằm xuống vị trí phút thôi, mất bom xe quá nhanh chóng. Vâng, và bây giờ thì các thành viên của bên phía team Sun Patrol có vẻ họ sẽ có cho mình round thắng thứ 11 mà thôi, khi 100 Thieves bỏ đi để xếp súng rồi. Rất căng thẳng trong những round thi đấu cuối cùng này. Và lượng tiền của 100 Thieves lại một lần nữa yếu. Rằng co nhau từng round thi đấu một, và tôi vẫn chưa thể biết được rằng ai sẽ là người chiến thắng trong map thi đấu Inferno này. Tôi đang sợ map thi đấu Inferno cũng giống với map thi đấu đó là trên là sẽ có lượt OT. Chúng ta nhìn lượng tiền của 100 Thieves mà xem, yếu tiền thật sự rồi. Và sau round thi đấu này thì chúng ta thấy là bên phía thì hình như vẫn là kịp đến từ vị trí của Food cùng với người đồng đội của mình. Cooper xếp lại mình khẩu AP ở khu vực đó là Pit. Và quả bom này đem về round thắng thứ 11 dành cho bên phía team Swellbachon. 11-14. Yếu tiền dành cho đội hình của bên phía team 100 Thieves. Và liệu có quyết định mua luôn hay không đây? Tôi nghĩ rằng các thành viên bên phía team 100 Thieves với lượng tiền này sẽ là mua luôn thôi. Đúng là như vậy rồi. 3 khẩu MP9 full buy luôn dành cho các thành viên của bên phía team 100 Thieves. Và nếu như để thua thì Sun Patrol sẽ gần như là có thể cân bằng được tỷ số của map thi đấu này. Chắc chắn là một điều như vậy. Và lần này thì Frekazoy là người muốn chiếm khu Brander. Một round thi đấu mà chỉ để duy nhất cái tên Gratification là người solo bom side B thôi. Tôi thấy là hơi khó thở dành cho vị trí Gratification. Nhưng vẫn có thể làm được nha, khi mà vẫn còn cho mình đó một quả flash, một quả smoke. Và chưa kể là một quả lửa chưa được trả ra đến từ vị trí Gratification nữa. Một tiếng bắt bài bom xe rồi. 4 bom xe. Thôi xong rồi, và bây giờ thì Sun Patrol có vẻ sẽ đi vào cái bẫy này mà thôi. Khẩu ốp của Cooper đang là người kéo ra trước nhưng một quả lửa trả vào. Tuy nhiên có vẻ những quả lửa chưa cháy đến đây rồi. Aza đã dập smoke. Tuy nhiên các thành viên của bên phía Sun Patrol liệu có đoán ra được cái bẫy này hay không đây? Thêm flash được rồi vào, nhưng bây giờ thì JKS là người có mạng đầu tiên. Có di chuyển lên hay không vẫn rất cường, nhưng Aza hạ không được phút rồi. Jacob kết thúc nhàng gieo xít rồi, thì Cooper đổi được bẫy đây bị Gratification sẽ là người đi đầu. Và liệu rằng có tiếng bút nào hay không đây? Và tình huống này vẫn đang kê off rất là tín đến từ chiếc Cooper. Và lát là không mù, Cooper có mạng Gratification. Nhưng bây giờ thì đã di chuyển sang khu bên tay phải đến từ Liat. Liat nhấp nhà bắn yếu vị trí Liat luôn, đó là vị trí Cooper. Cooper nằm xuống rồi. 2v1, Maki đã lộ vị trí. Và tình huống này JKS có mình một khẩu SG53 trên tay. SG53 đấu với SG53 vẫn đang ở tình huống múa, nhưng mà đó chiến thắng dành cho bên phía team Swapachon.
12-14 dành cho các thành viên của Sun Patrol, cực kỳ căng thẳng. Tưởng chừng như Undertips đã làm được nhưng đó là không. Và bây giờ thì bên phía team Undertips bắt buộc sẽ phải eco trong round thi đấu này mà thôi. Hãy nhìn lại tình huống bắn này của Cooper. Ui, một tình huống rất là đỏ đến từ Cooper. Bắn đinh rồi, mà nếu tình huống đó Cooper nằm thì mới là dấu chấm hết dành cho Seoatron. Tình huống đó tôi thấy Cooper là người cầm bom. Quá đen. Rất đáng tiếc, bắt bài là chuẩn chỉ rồi, nhưng mà sau đó thì vẫn là một chiến thắng dành cho bên phía team Seoatron. Và trong round thi đấu này thì quyết định là stack bom side B luôn đến từ bên phía Wonder Team. Những khẩu lục mà thôi. Lửa của nó nết được nhồi ra rất nhiều đây, và khả năng cao bên phía team Wonder Team sẽ không còn đường về đâu. Một mạng rồi. Và bây giờ double kill dành cho vị trí Maki trước khi nằm xuống của anh chàng Lias. Maki vừa rồi cũng đỏ máu rồi nha. Tuy nhiên thì với những khẩu lục USP như thế này nó là không đủ. Giờ thì bên phía team 100 Tips có vẻ như họ sẽ chuẩn bị suy nghĩ đến round thi đấu tiếp theo, khi mà tôi nhìn thấy cuối cùng có khi khẩu ốp sẽ được lên trên tay của Satisfaction rồi. Chắc chắn. Một khẩu ốp. Và bây giờ vào bom side B khi bom side đã clear hoàn toàn. Một round thi đấu One Tip họ quyết định là về bom side hết rồi. Cơ hội là quá thấp round thi đấu này. 13-14 chắc chắn rồi sẽ dành bên phía team Seoatron mà thôi. Round thi đấu sau sẽ là một Kira. Rất căng thẳng. Liệu Sun Patrol có thể cân bằng được tỷ số hay không? Và cái vấn đề bây giờ là Gratifaction cùng với vị trí của anh chàng Azer sẽ đi bắt súng đến từ bên phía team Sun Patrol thôi. Bắt từ khu Tibet hay đi xếp súng đây? Tôi trông không giống bắt súng lắm nhỉ. Tầm này thì đi xếp USP thôi. Đằng nào thì ra thi đấu tiếp theo. Thôi xong rồi, góc kê này, nhưng mà Cooper quay lưng đi, Cooper không nằm, bắn lỗi skill. Ui, một đó thì bắn tốt đến từ vị trí Gratifaction, nhặt lại thành công một khẩu súng nha. Và không nên đẩy đến từ vị trí Maki, 2 HP. Và nếu thì muốn spam nhưng là không trúng rồi. Double kill dành cho Gratifaction, rất là lời lãi. Chưa kể là còn cộng thêm 3.000 đô với một khẩu SG53 trên tay nữa. Siêu lời luôn. Pha bắn USP có thể nói rằng khá ảo đến từ bộ đôi của bên phía team 100 Tips. Và bây giờ thì có ốp hay không đây? Tôi nhìn có vẻ như vẫn sẽ là bắn SG đến từ Gratifaction rồi. Gratifaction có vẻ như bắn ốp chưa được warm up, thì bây giờ lên ốp nhỡ chớ thì sao? Đúng không? Hôm nay Gratifaction bắn ốp hơi ít nha. Đúng rồi, đúng là một quyết định bắn SG luôn. Khá là bất ngờ với cái vị trí của Gratifaction. Có vẻ như anh chắc là kiểu lâu quá không bắn được ốp. Cả cái map thi đấu này bắn ốp thì có đúng một round nên là không muốn bắn ốp. Đúng đang rồi. Bắn rifle vào tay. Chính xác. Và chúng ta thấy rằng từ nãy đến giờ Gratifaction chơi AMG là MP9 này, sau đó chơi rifle không chơi M4 cơ, còn chơi FAMAS cơ. Và bây giờ bắn một khẩu SG53 tôi nghĩ là hợp lý thôi. Và một key round dành cho cả hai team. Và nếu Sun Patrol họ để tua trong round thi đấu này thì cơ hội chắc chắn rồi sẽ hoàn thành cho bên phía Wonder Tip với hai cái match point dành cho mình. Nhưng đấy chỉ là nếu mà thôi, một round thi đấu vẫn đang rất là 50-50. Giờ thì bên phía team Sun Patrol có vẻ như họ đang muốn lên mid rồi. Nhưng Wonder Tips họ đang bắn kẹp đến tận 3 người ở khu vực mid đen. Lại là cái bài này một lần nữa, nhưng vị trí boost sẽ là một vị trí bồn hoa. Các thành viên của bên phía team Wonder Tips đâu rồi, và bây giờ thì bắt đầu đẩy vào. Aza có double kill, thêm cả Jacob ở đây nữa. Cả Gratifaction cũng đã xuất hiện. Và giờ thì Cooper hơi toang rồi. Lại là Cooper sống sót ở khu vực top mid này. Tôi nghĩ rằng quả C4 rơi như thế này thì no hope cho vị trí Cooper. Shopping đến từ bên Wonder Team rồi. Cooper đẩy qua smoke này. Và đó là mạng giữa dây cầm. Và nhặt off hay không đấy, có off rồi. Và round thi đấu sau sẽ là có off dành cho Gratifaction. Fuji có để ý một điều cứ lúc nào đến kiểu round cuối mới bắt đầu cầm ốp. Chắc là muốn chấm dứt luôn game thi đấu với một khẩu ốp. Một khẩu súng thánh chiến, một khẩu súng với giá tiền đó là 4.750 đô. Thật ra thì ra từ đầu trước chỉ có duy nhất JKS là người đủ tiền để lên ốp cho Gratifaction, nhưng có vẻ như lên ốp thì sẽ không có bom. Đúng rồi. Nên là mới quyết định không lên ốp. Và quyết định đó là quá hợp lý thôi. Lâu lắm rồi tôi mới thấy Gratifaction cầm ốp. Anh đứng ở đây từ chiều đến giờ. Bắn một trận xem One Tip mà Gratifaction không cầm ốp, cảm giác nó cứ thiếu nha. Và trở lại một chủ đề có thể nói rằng quan trọng hơn rất nhiều, đó chính là Sun Patrol yếu tiền. Đúng rồi. Yếu tiền, Deagle, full giáp, full bom. Và đừng nói với tôi bên phía team Wonder Tip sẽ để thua round đấu nha. Thua round này đồng nghĩa việc OT. Chắc chắn một điều gì ạ. Lượng tiền của bên phía Wonder Tip cũng không còn là quá nhiều. Bắt buộc phải kết thúc luôn ở trong round thi đấu này.
Đây là cơ hội lớn nhất dành cho các thành viên bên phía Under Thieves để kết thúc luôn con loạt BO3 này rồi. Có ốp dành cho vị trí của Gratisfaction. Trong khi đó thì bên phía team Sun Patrol là full 5 khẩu lục luôn. 4 CZ75 và một khẩu Deagle trên tay của Cooper. Và lần này thì khẩu AWP của Gratisfaction sẽ được giữ ở đâu đây? Có vẻ như đây là một khẩu ốp được giữ ở khu vực mid nhà đen rồi. Ui, nhưng mà cái vấn đề là đẩy được Banana rồi. Đẩy được Banana và sẽ để solo đến từ vị trí dây két thôi. Bách về luôn. Và bây giờ thì đúng như vậy, Thượng Phương Bảo Kiếm tuyệt thế hảo kiếm hay là Excalibur nói cái gì đi nữa thì đó là mạng ốp đầu tiên trong round thi đấu này đến từ vị trí Gratisfaction. Giờ thì muốn tràn luôn vào rồi, stack net ra. Nhưng bây giờ thì Sun Patrol lấy mới là những người đau. Có flash trả vào, nhìn thấy bóng trước, Liat đổi một bắn yếu đi một người. Và bây giờ thì đó sẽ là một bữa tiệc liên hoan xác thịt dành cho các thành viên Under Thieves ở khu vực bom xe A rồi. Maki làm gì đây? Đổi 2 dành cho vị trí của Maki rồi. Tổng cộng là triple kill, nhưng vấn đề là không còn quá nhiều cơ sở dành cho vị trí của Maki đâu. 1v2 nhặt bom, nhặt thêm khẩu M4, nhưng Gratisfaction đang là một khẩu ốp kê ở trong side rồi. Vâng, Maki sẽ xử lý như thế nào đây khi đã có cả JKSK chéo ra nữa. Nhưng Maki đừng bảo chậm lại thôi các thành viên Under Thieves ơi. Maki chỉ còn 24 HP và nếu tình huống này làm được, nó sẽ một cái A dành cho bên phía team Sun Patrol. Và góc kê này Maki mắc binh rồi, Ultra Instinct là không có dành cho Maki. Rất đáng tiếc dành cho cái tên Maki trong tình huống vừa rồi. Tí nữa thì có một tình huống Ace Clutch. Nhưng thật sự thì nó là hơi khó dành cho vị trí của Maki. Mà nếu lượng máu nhiều hơn, tôi nghĩ rằng biết đâu đó có thể làm được chăng. Tôi quá yếu máu rồi, 24 HP. Vâng, và vậy là trận thi đấu của chúng ta đã kết thúc với tỷ số là 2-1 và map thi đấu cuối cùng là 16-13. Tuy nhiên thì đúng là căng phẳng đến từng giây phút luôn. Đến cả cuối cùng tí nữa thì Maki cũng đã có cho mình một tiếng Ace Clutch rồi. Và có lẽ là bây giờ thì thôi, chúng ta sẽ tạm thời nghỉ giải lao ít phút tại đây trước khi đến với trận thi đấu giữa các thành viên Liquid và MIBA. Được cát bởi anh Bobman và Virat. Tính ra thì hai team này ấy, ngày xưa thì nghe có vẻ như là cũng hoành tráng lắm. Nhưng bây giờ thì tôi nghĩ là hai thằng Liquid, cả Liquid, cả MIBA cũng đều đang thọt cơ. Đúng rồi, chúng ta vẫn chưa biết được vì cái đội hình này hai team đang khá là MIBA thì siêu thọt, còn Liquid thì gọi là hơi thọt. Nói chung là rất là mờ nhạt. Vâng, và thôi thì có lẽ là chúng ta sẽ cùng nhau nghỉ giải ít phút trước khi đến với trận thi đấu tiếp theo.
100 Thieves and Swole Patrol. We do see the Thieves find it in 3, but through blood, sweat, and tears, they overcome the individuals without an organization that is Swole Patrol. Yeah, a little bit too close to their liking, I'm sure, but still a very entertaining series nonetheless. We didn't expect much from Swole Patrol coming into this one, but they showed true character and star potential with a few of their players, Chad. Yeah, I think no matter what happened here for the Thieves, it would have been a lose-lose situation. Right? If they come through and win, yeah, that's what we all expected. You're 100 Thieves, you're a top 10 team in the world, you should be winning. Whereas if they were to have close games like we saw right now, we're all disappointed because what we want to see is 100 Thieves come out and show that world-class Counter-Strike. Now, the conditions at play, online Counter-Strike, the fact that things are a little bit wonky in the world right now, they probably all play in. And I don't think coming into this, I personally gave enough credit to E United. Sorry, not E United, that's who they were. Swole Patrol now, no longer E United, definitely not E United. Who here put up a very good fight. Train was a good map, Inferno was a good map. Obviously, Vertigo in the middle was a bit of a blowout. But yeah, positive stuff here from Swole Patrol. Yeah, and actually, why don't we just quickly remind everyone of some of the most positive things for both sides by doing the Mountain Dew Amp Game Fuel Power Plays. At the end of every game, we highlight the very best of the game, and of course, it usually comes from both sides. If you want to cast your vote, it's nice and easy to do so. Head to twitter.com/ESLCS and hit us with the hashtag Game Fuel Power Play, and we can go ahead and check out who you think has done it. But first, you have to know what you're voting for. Up at number 1, we have Cooper, who was just laying down the law on Train. Yeah, he had a fantastic series throughout, and this is just one of the many highlights. He found the USP there. Very impressed with Cooper. Didn't expect that sort of level performance. I was told he's a decent fragger coming into this one, but he was one of the MVPs of the entire series. Yeah, Food, once we keep saying his name, I keep getting hungry, but he had a highlight as well, and this one here we've titled What Smokes. So the individual over towards Liaz, he didn't even get a say in the round, gets taken out, can't even spot Food over there towards Ivy. So look, Food not necessarily blowing the series away, but he had his moments. He certainly did. And speaking of a man who also had his moments, Azza. It wasn't the best series for him, but he certainly saved the day here on Train with this amazing ace coming through with the Krieg. It looked like they were down and out from the round, but he managed to find some wiggle room and actually steal the round away. The Krieg has had a lot of kills here today, but this was one of many as he manages to get the ace as well. One of my favorites so far. Yeah, but I think Cooper, the fact that his name's featured twice is for good reason. Clear MVP of the series for Swole Patrol, at least. Watching this 4K just destroy and shred. He was overcoming adversity with the Krieg, the sniper, and the pistol. It felt like he had that diversity in his fragging that I think makes it one to remember. But I'm not sure who's taken this one. Do let us know who you think is the best of the Mountain Dew Amp Game Fuel bunch. You can see the options there, A, B, C, or D. Let us know with your vote at ESLCS. And while we wait for you to calculate, I think we can compute and process the information we've had across that series. It condense it perhaps into a did 100 Thieves underperform, or did Swole Patrol impress and exceed expectations? A little bit of both, I think. I don't think we had many expectations for Swole Patrol coming into this one. We didn't have a huge sample size, and the opposition they've been put up front of before is all kind of MDL level. We haven't seen them play against any big teams. It goes to show, though, without an organization, this team still is quite deadly. They are looking good. They've done their homework, they've done their theory, and they've got the skill within their ranks as well to go against top teams. Well, we get to hear actually from 100 Thieves what it was like in the server against them, up against Swole Patrol. We had Liaz in the server. He's joining us now in the studio. Thank you for calling in. Can you hear us, dude? Happening, boys. Yeah. Hey, what's going on? So I actually wanted to know what your thoughts were playing against Swole Patrol. Is this a team that you're familiar with? Do you scrim against them regularly, or was this all brand new? Yeah, no, look, I don't think we played them at all for probably like 6 months or something. Well, last Pro League, I think it was the last time we played them. So they played really well, dude. They actually surprised us. We were sort of expecting it to be a bit of a sweep, and we fisted them on Vertigo, but yeah. Okay, so good. Already, Jay, you've done better for us than what Grat did, so you're going to get a thumbs up right there. Now, obviously, with the remarks that you just given there, are you guys happy with how this game went down? We're happy to have gotten through it. Sure. It was a bit of an early start for us, and what's the time over there? Like 500 days or something, so a bit different, but yeah, we're just happy to get through it, get the match out of the way. Okay. Did you know how deadly Cooper was going to be coming into this one? I felt like his AWP prowess was fantastic, to say the very least. He was a name that was told to me before going into this one to look out for. Was he on your list going into this matchup, or were you kind of relatively comfortable? Yeah, I think Sean said in the interview, right?
man, the danger man was Cooper. Yeah. He's dangerous, dude. Johnny Sins. He always comes in hot. He's crazy. He is super good, isn't he? I thought Freakazoid would be the main brother of the two, but apparently not. Cooper is the real deal. So Jay, you've obviously got EG in the mix, Liquid are in there as well, MIBR and Furia. They're the rest of the names you have to face here within this group. Out of all those names, don't just give me EG and Liquid. Give me a little bit more. Why? Which name is the scariest for you guys, and maybe why? What were the other names? Furia and MIBR. MIBR. MIBR just lost Zeus, right? So they might be hurting a little bit, limping. Furia is also like, you know, dude, like they can always surprise people. They play so crazy. Us just like mad scientist sort of thing. Okay, so who knows? Liquid or EG, which one are you going to have a tougher time against? We'll smash them both, but okay, I like haven't played it. against Liquid in like a year. Oh, fuck, dude, we haven't played against them in a long time. I don't know how long, but yeah, we're not really too familiar with them. But EG, we're sort of coming around to learning how to play against, so we feel comfortable against them. More scared of Liquid, I guess. Okay, so this then begs the question, right? You're saying, well, you can't remember the last time you played against the likes of Swole Patrol. You can't remember the last time you played against Liquid. Who are you guys practicing right now in North America? I don't know. Like we actually get like a lot of teams like Harvu, like the European teams that have come over, and Dignitas, things like that. We sort of struggle for prac a little bit here, but you know we've been getting the scraps. We've been doing well. Yeah, I can imagine that difficulty finding practice is always going to. The big thing is like we don't want to practice against like EG and Liquid and stuff because we're playing against Mini PL. We're trying to avoid them. And that makes a whole lot of sense considering the way the group's structured. It's just all 6 of you mashed together. It makes a whole lot of sense, Liaz. And thank you for the interview, dude. It's fantastic and some great answers for us to think over here at the desk. No worries, boys. Cheers, mate. See you later, mate. Congratulations on getting through it. That did seem to be the sentiment, though, didn't it? Yeah, it was a hollow victory, I would say. Not the 100 Thieves we wanted to see today necessarily. On Vertigo, that was business as usual. The other 2 maps, though, the third map especially, felt like it was going to fall apart. Losing those CZs, some questionable clutches, a lot of tight moments. And he said it's early over there. That's one thing that I completely forgot to take into to any consideration of mine. Right now in LA, which is where the Thieves are based, like 7 it's hours 1:30 in the afternoon. So they started that series at 10 o'clock, which means they probably had to get up for them at like 8 a.m. in the morning, which is very early for gamers. Let me tell you, we are still the basement dwelling cave people that you all remember from 10 years ago of gamers. Like me and Henry were playing Pac-Man. Well, yeah, I mean, at least in the sleep schedule, but we are slowly learning as a unit, as a community, to look after ourselves. Yeah, you could say we're getting a little more Swole, and Swole Patrol did manage to put on quite the show. We can remind you, of course, of how they performed. It's going to be a couple of highlights, and there's probably a lot of Cooper. I imagine we're going to be seeing a whole lot more of his name in the feed. Henry's new favorite. He is my new favorite. He can do it all, it seems. I was very impressed with that performance over the 3 maps. He seemed to just deliver time and time again in moments that seemed impossible. That AWP set up towards Inferno as well. This was the play that I realized this guy, he might be able to make a big name for himself. That is an incredibly skilled play there. I managed to just keep them alive time and time again. It wasn't enough to close out the series, but my God, did he ever make a name for himself. So when we know that there's a 4th slot open within the North American group, Swole Patrol were a name which weren't up for contention for that. There was 3 names which are clearly there, and that was the Thieves, the likes of EG and Liquid. Swole Patrol could be a contender depending on how MIBR and Furia are looking. They catch one of those teams on a bad day, they're going to win that series. Yeah. For sure. I'm with you there. Yeah, and maybe, we can look towards those top dogs as well. EG Liquid, they could fall into the same trap 100 Thieves did of expecting it to be a one-sided affair, because that is always a superpower you have as an underdog. If their team truly does fall into the trap of not expecting you to perform as well as you do. But I'm expecting this to be performed fantastically by all 4 of us. What a performance it was from Cooper as our #1 spot. Do we do the reminder thing? It's so ridiculous. You watch it like 1,000 times. So here it comes again. Push it home. Yeah, you got to watch it all over again. A mediocre 4K from Cooper on the USP. The first 2 shots so damn spicy, and a huge contribution to the Swole Patrol train game that went all the bloody way. Well, here's Food with the AWP, showing us that he could perform on train. He was having a very quiet series. You can see only 7 kills to his name on round number 22, but he kept the dream alive there. Moving on to Azza, this was one of those epic clutches of the entire series so far. We did manage to see an ace with the Krieg here. Really enjoyed what he did in this particular round. Had a quiet series, generally speaking, though. It's the in-game leader. We can let him off this time. Yeah. Cooper, Chad, more of him. Yeah, him to round it out here, and I think he definitely
definitely deserves these honorable mentions. I think he went plus 19 overall for the series with 3 maps after even getting blown out on Vertigo. So very positive signs from Kuba, but I think I know who's going to win this one, Alex. Yeah, it's not hard to work this one out. Let's see if you guys agree with us, and perhaps not. Azza, the ace for Aussies, that makes a whole lot of sense, but only 39% of you believing that ace was as spicy as it was. Let's watch it one more time, just to remind ourselves of just how good it was. Maybe I can convince you when I remind you of just how much quieter of a train game he had up until this point. Yeah, and this managed to, this is an overtime, remember, as well. Yeah. Looked like they were actually done for this one. This was a 2-0 guarantee, but Azza stepping up here, ace on overtime. Very, very good stuff. Just to note, where these kills over the smoke here, that's a CT drop smoke there that he's able to peer on over to grab these 2 naughty kills at the back of the bomb train. And then the last, well, Zell says he doesn't have too many other places to be other than in front of Azza's crosshairs right there, and a deserving winner, I think, from today's submissions. I always find the admirable spray commitment on just a headshot. Like, you know, when they're undercover, you can just hit the tip of the head. If you commit to that spray, you have got a firm belief in your Krieg spray pattern, and he certainly did. That concludes our Game Fuel power plays, though, and I want to just quickly take a moment to see if I can summon a friend of mine. He typically comes into the frame. He's around. Santa Claus. He walks in from here sometimes. He puts on his headset, and he joins me in the studio right here, right now. Ladies and gentlemen, Trace Stunner Sorrenthus. Hey! He's made it. Hiya. Oh, okay. Oh, it's because I unplugged you. I was actually, I forgot about this. I did this whole thing because I was like, I'm so tired of hearing Trace in my ears. I just had to rip your cables out. Hang on, one more of these. Bang. Nice. And the dirt is gone. It's easy. Yeah, it does sound like, yeah, that's not as hard as I thought. You can hear me now? Yeah, I can hear you guys. Fantastic. Cool. So if anyone's not watched the show before and wondering what this kind of guerrilla setup's going on here, this is just our way of letting you know what's coming up next, because you got a big boy game. Yes, we certainly do. MIBR and Team Liquid in the same server. Woo! Must be my lucky day. Doesn't sound bad at all. MIBR just lost their coach, though, Trace. Yeah. Not looking too good. And I'm thinking that's going to play into this a lot heavier than it takes on a surface level. You know, when you look at it, you don't have a coach, or you kind of gone through this whole dilemma of it being announced that the coach is no longer a part of the project. That does create a little bit of an issue. Well, there's a lot of reasons to watch that game. Liquid aren't looking their best selves as of late either. No, it's been some time since we've seen the Intel Grand Slam winning Liquid. Feels like they've disappeared. And now once we're moving into the dirtier realms of the online Counter-Strike, they have to go up against, you know, MIBR, who, look, they have been struggling. But I always feel that there's a resurgence for the likes of Fallen and Fur. Those two names, I feel like I can never give up on them. I'm in love with the Brazilian Counter-Strike, the flair. They broke into the scene, this kind of, you know, this rags to riches storyline of all sleeping on the floor and then being the best, taking over America, kaboom, now we're made in Brazil, buy my merch. But now they just need to convince me. I've straight up given up on MIBR until I see a couple of wins versus teams that I consider relevant. Yeah, I mean, they've dropped the ball so many times in our eye, right? Like, how many times have we built up the idea that, hey, MIBR is going to come in here and smash, and only to get kind of whomped on, really. Been about 3 years. Yeah. Since we've seen anything like that, I'll be honest with you. All right. Okay, so yeah, stick around to see MIBR potentially lose. Yeah. Is what we're selling you right now, ladies and That's gentlemen. what we're selling. We'll see if they're buying, because for now we take a break. Stunner, Harry, Hugo going to be in the studio once we come back to bring you all the action of that second NA game. In the smoke is Twist getting spammed, and Bowler finding that opener, but Stewie sprays away and he finds so much damage. They're going to keep going, keep pushing into the maws of Stewie. Absolute slaughter on this B-bomb site. Come to hold the top side push. Good God flash, and it does look like that position from Twist. He's not been put off by the molly on the hut just yet. 3 quick kills and a 4th as well. Looking for the ace, and Cirque accepts his fate. Sonic with a face loses his head. The backstab there from Fallen. Somehow he's still alive. Runs the shot onto Fugly. Android pushes up, and Android has been reset. For these connected players, they're going to drive peek, and Fur's able to take down 2 because of it. A 3rd player comes into his sights, and he's gone as well. An easy cleanup for Fur as he goes for them on the ramp. The ace on the cards.
fly so high they can't touch us. So top notch, none above us. We done came so far, now we up now. Had a vision, stuck to it, never back down. Never had much, now we own the whole thing. Spread it all around the world, watch it all change. Came alive, now they all see the greatness. Light shine so hard they can't take it. Dancing with my fear, burning with desire. We gon' take it to the edge and come alive. Go to hell and back just to feel the fire. We gon' turn up in this place and come alive. I walk a different path, nothing can hold me back. I passed the point of no return, something is calling me. It's in the air that I breathe. Bring me back to life again. Dancing with my fear, burning with desire. We gon' take it to the edge and come alive. Go to hell and back just to feel the fire. We gon' turn up in this place and come alive. Sitting on a bench, waiting for the time to pass, dreaming of what happens next. I see what I wanna be, questioning my destiny, only knowing what I see. I don't even realize I've already made a path, and I can change it anytime. I can't take it back. I know what I want, but it seems so damn far away. I know I sound crazy to the ones who said I know I empower those who dream like me. I know I sound crazy to the ones who said I know I empower those who dream like me. And you say you wanna be somebody. Then you better use it. Tell yourself day after day it's time to prove it. No days off, keep the hustle moving. Wanna see you be what you wanted to be, prove it. I know I sound crazy to the ones who said I know I empower those who dream like me. I know I sound crazy to the ones who said dream like me. And you say you wanna be somebody. And you say you wanna be somebody.
Liquid taking on Made in Brazil right here for a head-to-head in our match of the day, our hot match, moreover. This one is packing a little bit of a punch. Welcome back, everybody. My name is Trace, and alongside of me will be Harry and Hugo, and we are delighted to treat to you this bout of contenders of at least champions at one point in time for both teams. We're going to be trying to paint them in a good light here and make good sense of what we're about to see. Now, we do know what's going on, at least in one of the camps. There has been an announcement from the MIBR side that Zeus will no longer be coaching the team. Then on Liquid, it's been relatively quiet. We don't really know where they stand. Yeah, I'm actually really excited to see Liquid come into this year as well, right? We've had some time off, we've had some time away, especially in the NA side of things. And, you know, with already 100 Thieves having a bit of a struggle, but they take their opening win versus Swirl Patrol. The question is, can Liquid do it as well? Or will MIBR be more well-practiced? Who knows? Now, Harry, I'm going to let you get the first question in, but for the time being, I need to tell you all about our friend that's joining us right here in the studio. He goes by the name of Gabriel or Fallen, whatever he chooses today. Either way, he's right here, and he's just about ready to play. What's up, Fallen? Hello, everyone. Yeah, getting ready for the match. Excited. Excited. It sounds busy there. A lot of people in the room next to you. Everyone is here. Everyone is around here. There are the other guys. Nice. Okay. Everyone is ready. It's a pretty sweet setup. I even like the Mountain Dew stuff on the wall there. That's even extra cool. Hey, you know, Fallen, there's a lot of talk about what's going on with the team, and I guess we want to hear it from your side. At least as Zeus leaving the team or not being a part of this lineup anymore, is this a setback for MIBR? We have done different changes over the past trying to achieve the results we want. And this is going to be missed. He's a great person. We like him a lot. And the work has to continue, and we need to perform better. And that's what we're looking for. So have some good results recently. And we're going to start today against a very tough opponent. It's going to be Liquid. And we want to keep doing well and keep this winning streak as long as we can. Fallen, you've of course been known not only for what you've achieved in CS, but what you've done to the scene, especially in South America, in building up, you know, the building blocks for Brazil and so many other countries. With you bringing Mayan into this team, obviously a few months back, I'd love to hear some thoughts from you on the rest of the South American scene outside of Brazil, such as in Argentina. Are there many players or teams that we should be seeing coming up over the next couple of years that might be able to make it to the big stages? I think we have been witnessing a lot of new players coming in, a lot of players from Europe, and all those guys from South America as well. Maynard's a good example. And I was excited when he got to the team. I knew he had a very good aim, and he showcased himself in a lot of good matches. But once you start playing with those guys, you see that they have to go through a lot and they have to learn and get this experience we all have by playing so many years of CS. And I think it's been great over the last weeks. I felt a very big improvement from his side. So I'm very happy with this. And let's see how it's going to go today for him, but I'm very excited. He's a great player and he has a brilliant future ahead of him. Awesome. Yeah, I was also wondering. Obviously, you know, you yourself, you've achieved some of the best achievements you could possibly get in a lifetime of a CS professional. What is it that is so hard about trying to get back to being consistently at the top, as opposed to, you know, thinking back to when you went on that run years ago of kind of like dethroning the champions at the time? What is it now with more experience and more years in the game that you feel like maybe has been holding you guys back, or you've had to try and get through? Well, I think having success again is very different than having a success for the first time. Just because you're a different person overall, everyone's a different person. Once you're trying to achieve things for the first time, you're very excited. You can go over a lot of things. You are very resilient. And when you're trying to do it again, you kind of have to bring all the same things from different reasons, you know. So you have to first deal with all of that, and we have been trying to do that as best as we can. I think we struggle a little bit in the recent past to achieve what we want, but I think we're on the right path. I always believe in that truly, because otherwise I wouldn't be here giving everything I can every day to try to become the best team in the world again. And I have fully faith in everyone who's playing with me. And I believe that if we keep the hard work and we put the passion where it needs to be, we can achieve all those things again. A lot of things needs to be aligned, a lot of things needs to be set in place in order for that to happen. But the only way to make it happen is by trying the best, doing your best you can, and hope for the better. Hey, Gabriel, under the current circumstances, conditions, we find ourselves, you know, pretty much indoors, and I'm sure you guys are practicing a lot. What else is going on in the team house? Can you give us insight as to what's going on within the team during the day? Yeah, everyone is kind of the same situation right now all around the world. It's such a difficult spot to be in, but we're doing it the best we can. We have been practicing basically
almost 6 days a week from 11 a.m. to 7 or 8 p.m. That's basically how it goes. Sometimes we have matches and then the day goes a little bit differently. But overall, that's pretty much all we do. And after the practice, we like to watch some games from other teams, playing other competitions and all stuff like that as well. So being very intense days, I think is being very fruitful, and I hope to show that today against Liquid. And the last question I want to have you is this, or more ask you to do, moreover, is we do know that the major was moved in Rio to November to a later date. Is there anything that you want to say to the fans back home in Brazil? Anything that you could put on the table for them? I think it's a very tough situation, as I said, and I think this change was very much needed. I don't think anyone is safe right now traveling around the world, so it's definitely going to take us some more months to get through it. And I think the Brazilian major is going to get even better at the end of the year. It's going to be the only major of the year. A lot of teams are going to be well prepared for it. Everyone's going to want to win the only major of the year, so I think it's going to be even more special. Brazilian major would be already awesome, but being the only one at the year, having all this break before a major, is going to make it even more special. I think every team is going to be hungry to win it. Well, listen, Gabriel, I appreciate you giving some time for us. If you don't mind, I would say give a fist bump to Ricardo, but maybe do like the elbow thing, all right? Ricardo, elbow bump. Yes. Come here. Yes. That's an E elbow bump. Hey, thank you so much, Gabriel. See you later, man. Yeah. Thanks, guys. See you guys. I'm not sure what the ending there was, but we got the elbow bump, and that means that the spirits are high in the MIBR camp. A little bit more on our side. Let's talk a little bit about what it means or what the impact looks like when the coach steps away. What do we think that does to the team's mentality? Yeah, I mean, obviously there's going to be a lot that we don't know behind the scenes of this move, but I'm kind of excited to see where it's going to go. You know, is Dead coming back into the role, or are we going to be seeing someone else enter that team? Of course, the quote from MIBR put on Twitter earlier today. Today we say goodbye to our brother Zeus, from coach to player. Thank you for everything you did for the team. And yeah, that can't be unstated. He stayed with these guys for so long, through thick, through thin. And yeah, you know, sometimes it doesn't work, or sometimes there's not the longevity, but you know, you can't understate or undervalue what was achieved while Zeus was with this roster. Yeah, I think, you know, sometimes it's good to get a fresh pair of eyes on a situation. And I think for MIBR, we've seen with this team, you know, they've swapped players in and out. They've given it a go bringing new guys into the roster. And so maybe it was about time that they tried to go for a change to the guys working hard behind the scenes, right? Get a fresh pair of eyes in and kind of start to look at things maybe in a new light. But I don't, honestly, I'm just going to have to wait and see how this is going to affect MIBR. Yeah, flipping it round as well really quickly. What's interesting now is where does Zeus go from here? Because, you know, there are going to be a lot of hungry teams, not even just up-and-coming teams, but teams at the top level of NACS especially. Vâng, xin chào tất cả mọi người, và bây giờ thì chúng ta sẽ chuẩn bị đến với cả lượt trận cuối cùng trong ngày thi đấu hôm nay. Lượt trận 4 giờ sáng, trận đấu giữa MIBR và các thành viên của team Liquid. Và hôm nay thì đồng hành cùng trận đấu này sẽ là mình và caster Hoàng Long. Vâng, xin chào quý vị và các bạn. Thì đây là lần đầu tiên mà mình được cast với anh Bowman ở trận đấu 0 giờ 4 giờ. Trước thì toàn là anh Minh Popper thôi, nhưng mà lần này thì anh Bowman đã xuất hiện với chúng ta ở cái trận đấu này. Thì đây là trận đấu đầu tiên của Liquid cũng như là MIBR ở cái khuôn khổ giải ESL Pro League Season 11. Thì đây là khu vực NA. Đây sẽ là trận đấu gọi là hot nhất ngày hôm nay của chúng ta đây. Sẽ là một trận đấu về lý thuyết thì nó sẽ là hấp dẫn, nhưng mà thực ra thì trước giờ cái thành tích đối đầu của hai team này thì MIBR gặp Liquid thường như kiểu là con gặp bố vậy, cứ gặp nó tát cho 2 phát cái là thôi đi về. Thường là như vậy. Đấy là theo những cái kết quả mà anh nhớ ở gần như tất cả các giải đấu. Nhất là MIBR thì ngày hôm qua vừa có sự thay đổi khi mà coach của họ đó chính là Jill vừa bị hết chấm dứt hợp đồng, đúng không? Vâng, anh nhớ nhầm là chấm dứt hợp đồng, bởi vì cái quãng thời gian vừa qua là một quãng thời gian rất dài mà MIBR không có được cho mình kết quả tốt. Thành tích của họ rất là tệ. Từ khi mà cái bộ đôi Taco và Jill trở về với MIBR thì kết quả không được cải thiện tí nào cả. Trong đó thì team Liquid, cái thành tích của họ vẫn tiếp tục họ có cho mình những cái danh hiệu và có những sự tiến bộ nhất định. Thật ra thì em lại thấy là thời gian gần đây MIBR bán cũng khá ổn khi mà ở giải Flashpoint
với việc là ESL cũng như là Flashpoint bắn online thì họ đều có thể tham gia được. Và ở Flashpoint thì họ đã có một chuỗi trận đấu khá tốt khi có kết quả là 3 thắng và 1 thua. Thì em nghĩ với 4 trận, 5 trận đấu gần nhất như thế thì cũng là một cái gì đó tích cực so với cái đội hình, so với cái phong độ hiện tại của MIBA bây giờ. Cái giải Flashpoint ấy, nó lại là một giải đấu của toàn những team tier 2, em phải nhớ được điều đó. Còn khi mà MIBA gặp những team tier 1 ở giai đoạn gần đây thì thật sự là họ chỉ có thua sấp mặt thôi. Bởi vì cái lối chơi của MIBA đang là quá cũ rồi. Thực sự là cái phong cách setup của Diu thời điểm hiện tại nó không còn hợp lý nữa. Khi mà các team thì đa phần bây giờ đến lúc này thì họ đòi hỏi kỹ năng các player cao hơn. Còn MIBA thì họ vẫn thuần về những tình huống setup theo kiểu cơ skill. Và khi mà nếu mà em xem kỹ sẽ thấy là MIBA họ cơ skill, nếu như hai player của họ hạ gục đối phương thì họ sẽ hạ gục được rất nhiều người. Nhưng khi mà chết một người phát là chết luôn cả hai. Và bonsai mất ngay lập tức và không thể retake được. Thực sự thì bên phía T-side của MIBA thì họ không phải là tệ với một cái lối chơi chậm. Và các player có kỹ năng đổi mạng khá là tốt. Nhưng ở bên phía CD-side của họ thì thật sự là nó làm cái gì đó có thể nói là quá tệ. Em nghĩ là có vẻ là họ bắn hơi mạo hiểm quá đúng không? Với cái việc là setup cương skill như vậy thì gặp những cái team tay to điển hình như là Liquid như này thì khả năng cao là họ sẽ phải mất bonsai rất sớm, và như vậy thì sẽ rất khó để cho là MIBA có cơ hội trong trận đấu này. Nhưng mà thật ra có một từ em nghĩ có thể đánh giá được phong độ của Liquid thời gian gần đây, anh có nghĩ nó sẽ phù hợp với từ phập phù không? Bởi vì lần gần nhất Liquid lên ngôi tại một giải đấu lớn nào đó đã là từ IM Chicago năm ngoái hồi tháng 7, là cái thời kỳ mà Liquid đang mạnh nhất, đang ở trên đỉnh cao phong độ của mình. Còn thời gian gần đây thì ở những giải đấu như là Blast Premier này, thực ra thì IM Katowice không thể gọi là tệ, không phải gọi phập phù mà phải gọi là tệ. Phong độ gần đây của Liquid rất là tệ. Và trong một cái bài phỏng vấn nào đó cách đây không lâu thì anh nhớ là có một player của Liquid thì nói rằng là đây là thời điểm họ còn đang phải dọn dẹp cái đống rác mà họ tạo ra. Có nghĩa là đang phải đi sửa sai, chứ không phải đây là giai đoạn mà Liquid có thể hướng tới được cái gì đó. Họ đang mắc quá nhiều những sai lầm trong các trận đấu. Và gần như team Liquid hiện tại đang là một team mà tất cả các player đang chơi quá cá nhân, rất là thiếu tính đồng đội, và cảm giác kiểu ai thích làm gì thì làm. Anh chưa hình dung được ra cái giai đoạn mà Liquid bắn tốt nhất thì nó đi kèm với một câu chuyện, đó chính là Nitro. Đó là cái thời kỳ mà Nitro phong độ cực kỳ cao, bắn USP rất là tốt và sẵn sàng dọn dẹp những cái đống rác mà đồng đội anh gây ra. Em phải nhớ rằng rất nhiều những trận thắng mà Nitro có những tình huống clutch, 1v1 này, 1v2, 1v3 này, xong bắn pistol rất là tốt này, bắn off rất là ổn định này, và rất ít khi bắn trượt. Nhưng khi mà Nitro xuống phong độ một phát, không còn một người nào đứng ở sau để sửa những cái lỗi lầm mà những người đồng đội gây lên, thì thật sự là Liquid giờ đang loạn. Họ có thể bắn rất là bay, nhưng họ cũng có thể khi mà họ lỗi một phát, họ lỗi cả một hệ thống luôn. Và tất cả những player khác nhìn thấy một người lỗi và sẽ lao lên và chết cùng. Nó rất là nhanh. Nó chỉ có ví dụ như cái quả xử lý của 1v4 với Simple như hôm trước ở giải đấu IM Katowice đúng không? Em phải thấy rằng đó là một tình huống mà Liquid chẳng cần gì phải vội cả. Họ biết vị trí Simple, họ hoàn toàn thể tất cả dồn vào một lúc, thì thật sự là đến cả bố Simple cũng không thể bắn kịp được. Nhưng vấn đề là ai cũng nghĩ rằng một viên Eagle là đủ, tao có thể làm được. Vâng, ai cũng nghĩ là mình có thể làm được, và tất cả cùng chạy ra lần lượt, và sau đó để Simple những tình huống thể hiện được tất cả những cái gì xuất sắc nhất của anh ấy. Còn những player Liquid thì hóa ra chỉ là những ngôi sao làm nền mà thôi. Đấy là một trong những cái highlight để đời của Simple, em vẫn nhớ đến bây giờ. 4 player của Liquid lao ra lần lượt từng người một, cách nhau mỗi người khoảng 1 giây. Thế là Simple kịp delay súng thì cứ bắn 4 viên dụng cả 4 ông luôn. Đúng rồi, Simple có đủ thời gian để giật cò từng viên ọp một. Đấy là khoảng thời gian vừa đủ. Đó là một tình huống mà Liquid có thể chạy cả trên cả dưới, và họ có đến 4 người cơ mà. Vị trí của Simple không phải vị trí đẹp. Nếu như nó là pit thì chúng ta không nói nữa. Nhưng mà đó là một tình huống mà Simple đứng giữa được. Và thôi giờ thì chúng ta hãy nhìn qua về tình huống ban pick trong trận đấu ngày hôm nay. MIBA ban Nook, một map thi đấu mà họ đã thử cố gắng tập, nhưng có lẽ là họ không hợp lắm. Với cả hai là Nook cũng là một map mà Liquid thời gian gần đây bắn rất là tốt. Còn Liquid thì họ vẫn ban cho mình map quen thuộc, map trên. MIBA pick overpass, anh nghĩ đây có phải là một quyết định thú vị đến từ MIBA hay không? Thì chúng ta cũng đều biết overpass là một trong những map mạnh nhất của team Liquid. Thực ra thì ngày xưa thôi, Liquid đợt gần đây bắn overpass rất là tù, tại vì họ bị bắt bài quá là nhiều. Và có lẽ là MIBA họ đã có sự chuẩn bị gì đó trong map thiếu này. Liquid pick đơn giản, đợt 2, map đấu skill luôn. Đây là một map rất là khó bắn, thật sự là như vậy. Map đợt 2 thì ngoài việc các bạn có teamwork tốt, các bạn phải di chuyển đội hình nhiều, thì cái việc mà bắn chắc tay là một điều rất là quan trọng. Map đợt 2 là map mà các bạn phải
phối hợp ở một tốc độ rất là cao, chứ không phải là một map có thể bắn chậm rãi được như những map khác. Nếu mà bảo Đớt 2 bắn chậm thì duy nhất chỉ có một bài, đó chính là setup full bom xe A từ khu vực A shot. Còn lại thì gần như Đớt 2 sẽ không có cơ hội để bắn chậm lắm. Em có thể thấy map VO3 là map gì? Map 3 là em kêu ban Inferno này và ban thêm cả Vertigo nữa. Vậy map cuối cùng là đây, để anh xem lại xem map thiếu thứ ba nó là map gì. Đây, Mirage. Thực sự thì với cái map ban pick này rất khó để MIBR có thể thắng được. Map thiếu đầu tiên, map thi đấu Pass, mà nếu như các thành viên MIBR không lấy được những cái lợi thế đè cái tâm lý của Liquid xuống thấp thì anh nghĩ rằng mọi thứ sẽ là hơi khó khăn, bởi vì em biết rồi, Liquid là người bắn City side trước. Khi mà thả rông những player Liquid để họ đẩy tung tóe cái map ở Pass đi thì bên phía T-side rất là khó để chơi game, tại vì cái map ở Pass là một map rất là rộng. Và nếu như City side họ đẩy được nhiều vị trí, họ có quá nhiều thông tin thì sẽ rất khó dành cho bên phía T. Nên bên phía T lúc nào phải cố gắng đè cái tâm lý. Tại vì các game thủ Liquid họ nhiều lúc họ chơi với một cái tinh thần rất là cao. Họ mà để họ bay thì cảm giác như các cá nhân của Liquid họ có thể không cho đối phương có thể có được 1 đến 2 round thắng, chứ đừng nói là điều gì cả. Như vậy thì chúng ta đã có hình ảnh của map rồi và có vẻ như trận đấu chuẩn bị để bắt đầu. Map thi đấu đầu tiên trong ngày hôm nay sẽ là map thiếu Overpass, map pick của các thành viên bên phía MIBR. Và Liquid sẽ là người chọn cho mình bên phía CD side trước. Trên bảng thì chúng ta thấy một số thông số như kiểu là team Liquid đứng thứ 7. MIBR không có rank anh ạ. Không có rank luôn. Thời gian gần qua là một thời gian mà khoảng thời gian MIBR đã thi đấu có thể nói là không tốt trên gần như toàn bộ các đấu trường. Giờ thì chúng ta sẽ đến round đấu pistol. Lên bom khá cẩn thận, Stewie lên full bom. Napline có một nét để chặn rớt và một cái kit. Nitro sẽ là người solo bom Saya từ đầu. MIBR họ cũng có cho mình 2 player lên full bom, đó là Taco và Fallen. Rồi Nitro nhá để lấy thông tin ở khu middle, và có vẻ như Nitro đã biết rằng là các viên phía của team MIBR có người di chuyển ở khu mid rồi. Bom side B đang có một tầm nhìn rất tốt khi mà các bạn thấy rằng TTZ đang bắn cưa skill và đang có những đường back ngược lên khúc bom Saya đến từ vị trí của Napline và Elise. MIBR họ vẫn đang đánh rất chậm khi mà họ chủ động hold ở khu vực playground cũng như là middle để kết đẩy. Cùng với đó là vị trí của Taco với cả Fur ở khu vực connector. Như vậy thì sẽ là những tình huống Liquid chủ động để MIBR tấn công vào khu vực bom side. Đây có vẻ như là một tình huống muốn đánh B đến từ các viên của team MIBR, vì khi mà các bạn nhìn thấy rằng là 2 người cầm bom của họ thì đang đứng ở T-side và hình như là một quả smoke che tower. Vâng, nếu như anh đoán không nhầm thì Fallen sẽ ném quả smoke che tower. Còn vị trí của Taco thì sẽ là ném lửa vào khu vực thùng toxic và sau đó búp 2 flash vào. Bây giờ thì một flash ném ra để support cho khu vực B shot rồi. Bắt đầu tràn vào khu bom side B. KDG, một mạng dành cho KDG. Tiếp tục thì TCZ nằm xuống và đó là double kill. Flash là cực kỳ tốt. Phờ có mạng của Elise. PN hạ gục Napline. Một mình Nitro là không đủ và tỷ số là 1-0 ở những cái việc team MIBR. Thật sự là một tactic có thể nói là khá đơn giản và nhanh, rất nhanh đến từ MIBR. Quả flash đầu tiên là một quả flash để toàn bộ 3 player đi connector có thể tăng ra khu B-shot. Và sau đó thì khi mà chạy đến khu B-shot băng qua smoke thì có thêm một quả flash rất đẹp ném ra từ T-side. Đó là quả flash của Taco. Chúng ta thể thấy Liquid có vẻ như họ bị hoàn toàn bất ngờ với cái tình huống tấn công của MIBR vừa rồi. Họ không thể nghĩ được rằng là MIBR họ dám nhảy qua smoke, nhưng mà 2 player ở khu vực bom B đó là Stewie 2K cũng như là TZZ đã chết chay. Và bây giờ sẽ là một round thi đấu mà Liquid quyết định là Fox buy luôn. Quả flash rất là chất lượng đã khiến cho những cái vị trí đứng đẹp của team Liquid trở thành xấu. Và bây giờ thì bên phía của team Liquid round đấu này có một bàn solo êm và KDG hạ gục được TZZ. Một pha solo êm và với khẩu AK thì rõ ràng là lợi thế dành cho KDG là lớn hơn rất nhiều. Tuy nhiên thì anh cũng phải mất đến 75 HP. Trong cái đó thì vừa rồi Stewie có vẻ như là một tiếng bị đục thì phải. Còn lại cho mình 48 máu, quả smoke là lỗi. Và đây rồi, Taco đã rất cẩn thận kê lại. Lợi thế đầu round đang thành dành cho các viên bên phía của team MIBR rất nhiều trong trận đấu này. Một tình huống hơi ngây thơ từ Stewie 2K và giờ tình huống đang là 3v5. Rất khó để cho team Liquid có thể làm được một điều gì đó trong cái round thi đấu này khi mà Nitro đang solo A với một khẩu scout. Còn MIBR họ lại có đến 5 người cơ. Và như vậy thì Nitro một mình chống Mafia ở khu vực banh rất là khó để có thể làm được gì trong cái round thi đấu này. Chúng ta hãy cùng chờ xem tình huống di chuyển của MIBR lên khu vực bóng xe nó sẽ là như thế nào đây. Phát hiện ra đối phương rồi nhưng flash là khá chất lượng đến từ kênh của team MIBR. Và giờ thì vẩy trượt đến từ Nitro và ngay lập tức anh phải nằm xuống. 5 vết thai và sẽ là xếp súng dành cho Napline với Elite và thôi. 2-0 dành cho MIBR, một sự khởi đầu rất tốt trong cái map tiêu pass này.
Hãy nhớ rằng khi mà Jill là người rời khỏi vị trí huấn luyện viên thì người thay thế đó sẽ là Des. Des là manager cũ của team MIBA. Và trước đó thì đã có một khoảng thời gian là Des đứng ở vai trò coach rồi. Và Des là một player có kỹ năng khá là tốt. Nếu như ai đã từng xem những trận đấu mà MIBA cái thời điểm họ chỉ có 4 player, thiếu một người và Des bắn stand-in rank khá là cao, không thọt một tí nào cả. Cũng là một player có rank cao trong cộng đồng CSGO Brazil. Chúng ta không thể thường thì chính ra các cái huấn luyện viên của khu vực Brazil đều là những người bắn set rất là tốt nhá. Jill cũng có một thời gian bắn pro trước khi quay trở lại làm huấn luyện viên cho MIBA. Đó là cái quãng thời gian mà Jill thi đấu cho team Immortal. Tiếp tục thì Des cũng là một mẫu player bắn rất là hay. Anh đã xem khá nhiều những trận đấu stand-in của Des ở cái thời gian mà các thành viên MIBA thiếu mất một player, một vị trí stand-in và bắn rất là tròn vai. Nhưng không biết ở vị trí coach thì liệu Des có hiệu quả hơn Jill hay không đây để cải thiện được cái phong độ đang không được tốt lắm của bên phía MIBA. Và cũng phải nói khi mà Fallen cũng như Fur đang không còn thở thời đỉnh cao của mình. Những cây NGV vừa mất đi một nửa máu với quả net của bên phía team Liquid. Nhưng mà pick được bạ của TWZ rồi, không có sự hỗ trợ đến từ những người đồng đội của mình. Và bây giờ Napfly không thể làm được gì cả. Fur còn headshot thêm cả Elisker. Đây chỉ là một round thi đấu eco đến từ team Liquid và thôi. Bỏ vào khu bóng C B. Nap bắt đi được vị trí của Taco. Tình huống vẫn đang là 4v3 rồi cho những người Brazil. Nhưng Stewie 2K vừa headshot được Fur không có connector. Nap cũng chỉ bắn yếu được Fallen mà thôi. Tình huống đang là 1v3 cái Mayer vừa hạ gục được Stewie. Như vậy là chỉ còn lại một mình Nitro với khẩu P50. Có AK trước mặt nhưng Mayen vẫn đang kê lại khá cẩn thận. Và đây rồi, một tiếng bắn lỗi skill đến từ Nitro và không có cơ hội để sửa sai. Các bạn thấy rằng là được bắn trước một viên P50, nhưng khi mà Nitro bắn trượt thì Mayen ngay lập tức vả ngay một viên AK vào mặt của Nitro. Đó là một round đấu mà dù rằng Nitro có giáp 2 thì cũng không thay đổi được cục diện. Tỷ số bây giờ là 3-0 và đây sẽ là round full buy đầu tiên đến từ các thành viên team Liquid. Có off cho Nitro drop ra từ vị trí của Stewie. Đây sẽ là một key round dành cho team Liquid khi mà lượng tiền của họ đang là rất yếu. Nếu để thua thì họ sẽ phải half buy thêm một round thi đấu nữa và khả năng cao là MIBA sẽ lên được con số 5. Và bây giờ thì Nitro đang muốn control khu vực middle như thường lệ. Và MIBA họ quyết định là chỉ để một mình vị trí của Mayon kê đẩy ở khu vực A-Long mà thôi. MIBA trận đấu này họ đang rất chủ động chiếm cho mình khu vực B-shot nha. Như vậy sẽ có rất nhiều thông tin cùng với vị trí của Mayon ở khu vực connector nữa là sẽ clear đi được hai cái khu vực gần như là trọng yếu nhất trên cái map thi đấu overpass này. Taco đã ngồi một vị trí rất đẹp ở B-shot. Các bạn biết rằng là cái vị trí của Taco là một vị trí sẽ nghe được rất nhiều thông tin ở trong bom B và bắt buộc các thành viên bên phía của team Liquid phải walk. Và điều đó sẽ đồng nghĩa với việc là Liquid sẽ không dám chạy nhanh bách từ A xuống B hoặc từ B xuống A, bởi vì điều đó sẽ lộ tiếng và giúp cho các thành viên bên phía MIBA có được cho mình thông tin và biết rằng là có bao nhiêu người canh A và bao nhiêu người canh B. Đây là một round đấu mà team Liquid bắn lùi rất sâu đội hình. Chúng ta thấy rằng là bộ đôi Nitro và Elite đứng tụt ở trong bom. Và giờ thì họ đang muốn đẩy ngược ra khu vực A-shot rồi. Vẫn là một round đấu bắn 3B đến từ các thành viên bên phía team Liquid. Còn với MIBA, họ chỉ fake bom side A thôi. Và bây giờ thì có vẻ như họ đang muốn quay về đánh bom side B. Vẫn còn khá nhiều bom đến từ vị trí của Taco, Fallen và cả Fur. Tuy nhiên, TWZ vẫn còn được mình một quả smoke. Có băng quả smoke hay không đây? Quả smoke này tan thì sẽ chỉ còn khoảng 20 giây. Và các thành viên bên phía MI cần phải đánh thật chuẩn chưa? Và vừa rồi thì Napfly bắn vào mặt của Taco. Kê trước của chúng tôi à. Trong khi đó thì quả smoke có vẻ như lỗi và TWZ đang di chuyển là rất quái. Có biết được hay không đây TWZ? Vâng, đứng trong smoke và bây giờ thì va vào nhau rồi. Vâng, smoke tan và Tisco cho mình double kill. Không thể tin được với pha di chuyển cực quái này của mình. Bộ đôi bên phía MIBA vừa rồi thì đã bị bất ngờ hoàn toàn. Và giờ thì là 5 vết try, triple kill ở TTZ khi mà khẩu SG53 đã rơi vào tay của anh. Quá nguy hiểm, bây giờ trở lại một mình Fur và thời gian sắp hết rồi. Còn Nectar chuẩn bị mở cửa ra. Và Fur liệu có xếp được cho mình khẩu AK này hay không đây? Fur, đây rồi, và Fur bắt được Elite. Hết time. Và như vậy là round đầu tiên ở cho các viên team Liquid với một pha xử lý tuyệt vời đến từ TTZ. Một tình huống xử lý phải gọi là cực kỳ bất ngờ, không ai nghĩ rằng TTZ dám làm như vậy, dám trốn được quả smoke. Với cái game sense tuyệt vời của mình thì TTZ có ngay cho mình hai cái mạng, hai key frag để Liquid có thể giành được cho mình cái round thắng đầu tiên. Và chúng ta cùng xem lại cái tình huống này. Không ai của bên phía MIBA sẵn sàng cho một cái tình huống mà TWZ đứng ở vị trí như vậy. Đó là một cái pha xử lý mà Twist là người chủ động hơn đối phương. Bên phía cái player bên phía của team MIBA vừa rồi thì hình như đang chờ smoke hết để chuẩn bị bò vào. Họ đang chuẩn bị để đoán vị trí địch ở đâu và đang có vẻ như anh nghĩ là đang giao tiếp, chứ không bao giờ nghĩ là Twist đứng đấy. Còn Twist thì ngược lại,
Anh biết rằng là quả smoke người ta anh sẽ đứng rất gần rất nhiều những player bên phía của team MIBA, và Twist là người chủ động và tập trung hơn trong tình huống bắn đó. Chứ nếu đó là một round đấu mà đối phương cũng tập trung thì nó sẽ khác. Và đây rồi, Twist tiếp tục pick được taco ở khu bóng xoay B với một góc kê ở giữa đường. Thực sự thì gần đây các player họ sử dụng cái góc kê đấy rất nhiều. Mặc dù đó là một cái góc mà nếu như các bạn ăn flash hoặc bắn trượt các bạn sẽ chết luôn, nhưng đó lại là một góc rất khó đoán. Nó không nằm trong bất kỳ một sách giáo khoa nào cả. Và tỷ số bây giờ thì hiện tại đang là 1-3, và các bạn thấy rằng bên phía MIBA chỉ còn lại 4 player thôi. Đây rồi, Elite bắt được BN. Vâng, chỉ còn lại 3 người dành cho cách bên phía của team MIBA. Mọi thứ đang trở nên khó khăn hơn rất nhiều. Mỗi lần họ chiếm được một góc nào đó thì họ sẽ mất đi một player, và thời gian hiện tại thì cũng không còn quá nhiều. Vâng, team Liquid đang có cho mình rất nhiều lợi thế, họ đang bắn tới 3 người ở khu vực Bosea. KNGV tò mò khu vực short, liệu có pick được cho mình cái mạng nào hay không đây, khi mà có thêm khẩu ọc của Fallen hỗ trợ từ khu vực A-Long. Ở bên phía Liquid họ vẫn đang bắn rất là an toàn, nó nhảy check với chúng tôi này. Stewie ăn ngay viên ọp vào mặt. Và giờ thì liệu có di chuyển lên Bosea luôn hay không đây, khi có một khẩu ọc của Nitro kê lại từ khu vực truck. Và như vậy rất khó cho KNGV có thể vượt qua là cái tầm nhìn rất đẹp này đến từ Nitro. Nhưng mà delay súng đến từ Nitro như vậy là đã lộ vị trí rồi. Và bây giờ KNGV có vẻ như đã nhìn thấy một người, nhìn thấy cả hai người của Liquid ở trong khu vực Bosea. Bây giờ thì KNGV có cho biết đồng mạng cùng với đó là Phơ. Napfly đổi được 1, thời gian đang còn là 5 giây. Nhưng mà có vẻ như là không đủ để đặt bom đến từ MIBA rồi. Một tình huống quẩy rất tốt đến từ Napfly cũng như là Twitch. Và đó là round thắng thứ 2 dành cho team Liquid. Những tình huống đánh vào bom quá chậm đến từ cánh viên team MIBA. Thực sự thì đây vẫn là một cái lối chơi truyền thống của MIBA từ trước đến giờ. Tuy nhiên thì khi mà sử dụng cái lối chơi này với các thành viên của team Liquid, một team có tay khá là to, thì các bạn thấy rằng là MIBA đang bị counter lại khá nhiều. Những pha kê trước và những cái góc kê rất dị đến từ các player của Liquid đã khiến cho những tình huống bò trườn chay của MIBR không phát huy được tác dụng. Và đặc biệt MIBR cũng là một team bắn theo kiểu bài bản. Họ di chuyển ở chỗ nào họ chắc chắn sẽ ném bom, và họ sẽ có những cái dấu hiệu. Và Liquid thì rất thích những cái đối thủ bắn chậm kiểu như này. Và thậm chí skill của team Liquid em nghĩ là hơn MIBA phải một bậc. Thế như vậy thì rất khó để cho họ có thể có tình huống bò chay thành công. Mà chúng ta đều thấy bất lợi của việc đánh chậm rồi. Nếu như mà bạn không vượt trội hơn đối phương về mặt skill thì rất dễ là các bạn có thể không kịp đặt bom. Như vậy là khẩu ọp đã được truyền vào tay của Fallen. Các bạn thấy rằng đồng đội đã drop cho Fallen khẩu ọp, và anh ngay lập tức lên cho mình cái giáp 2. Nào trước là Fallen nằm xuống hay là Fallen là người xếp ọp nhỉ? Fallen đâu, Fallen có xếp ở đâu anh? Xếp mà. Nào trước người khác là người xếp ọp đúng không? Vâng. Player xếp ọp là player khác. Vâng, và như vậy là Fallen là người được drop ra khẩu ọp. Và có cho mình đóng ngay cho mình một cái giáp 2. Kèm theo đó là một quả smoke, và đây là một góc. Vâng, một pha run bút ra và đã nhìn thấy vị trí của Nitro. Bắn rất an toàn. Mặc dù là có một Elite vẫn đang là người cover cho Nitro ở khu vực A-Long. Các bạn thấy rằng là khi mà Nitro đi với Elite thì sức mạnh của các anh viên ở khu bom CA sẽ tăng lên đáng kể. Bởi vì Nitro là một mẫu player bắn theo kiểu an toàn và khoa học. Còn Elite lại là một mẫu player bắn cương skill. Và đó sẽ là một sự kết hợp rất là hoàn hảo. Elite sẽ bắn nhau tới chết để giúp cho Nitro có thể di chuyển một cách thoải mái. Và bây giờ là một chúng stack bút lên, bắn trượt đến từ vị trí của vô lên. Twista không được taco, double kill dành cho khách viên bên phía của team Liquid. Tiếp tục là một thủ bắn tốt nữa đến từ Napfly. Mạng thứ 3 rồi, và giờ chỉ lại một mình KNG mà thôi. Một tiếng bắn trượt rất vô duyên đến từ Poland. Thật sự là vòng độ Poland thời gian gần đây là không tốt chút nào. Và giờ thì KNG nhìn thấy chân đối phương vẫn đang là những thùng nhà check rất khó chịu, chưa giết luôn. Và bây giờ là dấu chấm hết dành cho khách viên team MIBA. Và anh đang có một linh cảm là MIBR trận đấu này sau 3 round đấu đầu tiên nhờ round đấu pistol thì mọi thứ về phía sau sẽ trở nên hơi khó rồi. Và đúng là như vậy, Liquid họ đang tỏ ra là vượt trội hoàn toàn. Cũng phải kể đến cái pha bắn trượt ọp khá là hài hước đến từ Fallen nữa. Một góc kê phải gọi là không còn gì lợi thế hơn. Đó là tiếng bắn trượt. Em chờ chút để mình reset lại green feed để cho tiếng nó không bị delay nữa. Có vẻ như mọi thứ đã ổn rồi. Đây sẽ là một round thi đấu full bài đến từ cả hai team. Mayon rất chủ động đẩy ra mid, ăn một quả flash đến từ Liquid là quá trắng. Và như lại mạng đầu tiên đã thuộc về Elite rồi. Lợi thế về người là từ rất sớm này cho team Liquid. Round thi đấu này thì Fallen chỉ có cho mình một khẩu Diggle mà thôi. Với việc là round thi đấu trước anh ta lên một cái giáp 2 và giờ Twitch đang có một góc kê gọi là khá đẹp để lấy thông tin, nhìn thấy cả hai player của bên phía MIBA và Napfly vẩy cho mình được 2 cái mạng, và bây giờ thì chỉ còn một mình Fallen mà thôi. 1v5 với một khẩu Diggle. Có cho tiền tôi cũng không dám tin là Fallen có thể clutch được trong cái tình huống này.
Một vs 5 và round thứ tư đang đến rất gần với các thành viên bên phía team Liquid rồi. Và hiện tại thì anh em hãy check lại cho mình tiếng in game liệu nó còn nhỏ nữa hay không, và cả tiếng delay nó có còn nữa hay không. Bọn mình vừa chỉnh xong rồi đấy. Sao lại có bạn bảo lại không có tiếng game này? Đó, tiếng game chắc chắn là có anh em ạ. Anh em hãy check lại một chút cho mình. Có vẻ như mọi thứ đã ok rồi đúng không ạ? Nếu mọi thứ đã ok thì anh em chat cho mình một dòng ở bên dưới để chúng mình có thể biết và chỉnh lại nhá. Đây sẽ là round thi đấu và MIBA sẽ quyết định là half buy khi mà họ đã lên được đến max bonus rồi. Round thi đấu sau nếu thua họ sẽ được cộng 3.400 hoàn toàn có thể full buy một cách thoải mái. Đây là một round thi đấu mà Liquid đã lên được cho mình một cái setup double off với 2 khẩu trên tay của Nap và Nitro. Như vậy là các thành viên bên phía team Liquid họ sẽ bắn ra một off A và một off B. Cái đội hình double off này thì nó sẽ có một cái lợi thế, đó chính là bắn thường sẽ rất chắc chắn ở bom side. Nhưng nếu như mất một bom mà phải retake thì nó sẽ hơi bị động một chút. Cầm bom từ khu vực bom side A về bom side B retake thì vẫn ok, nhưng nếu cầm bom từ bom side B lên bom side A retake sẽ gặp khá là nhiều khó khăn. Ok, khá đẹp, và giờ thì chuẩn bị ném flash vào. Đây rồi, flash khá trắng, và giờ thì tăng vào khu vực ABC. Một mạng dành cho Taco, nhưng bây giờ Nắp lại có double kill rồi. Vâng, bom sẽ đặt thành công. Góc đứng của các thành viên bên phía MIBA là hơi xấu. Phờ vừa headshot được Nắp lại. Quả lửa là rất chất lượng và ngay lập tức thì Phờ bị nằm xuống. Bây giờ chỉ còn lại cho mình có 2 player thôi, bắn lỗi skill đến từ Taco. Một mình Poland đổi được một mạng nhưng quả smoke là rất kín. Bây giờ thì cơ hội cho Poland sẽ là không nhiều. Bị bay qua smoke với một khẩu P50 làm gì có cơ hội đây, vào giờ thì băng qua lại băng về. Những thành viên bên phía team Liquid vẫn chảy cối, họ gỡ luôn. Đó là dấu chấm hết dành cho MIBA. Nhưng không sao cả, đó vẫn là một round đấu rất đáng khen dành cho MIBA. Một tình huống mà họ đã có một cái chiến thuật hợp lý, đặt được bom và thậm chí là lấy được 3 súng của đối phương. Hơi tiếc một chút là nếu tình huống đấy Taco bắn tốt hơn ở cái khu vực rãnh ở nước lên ở Heaven, nếu mà hạ gục được người trên Heaven của team Liquid thì khả năng cao đấy là một round thắng dành cho những người Brazil. Taco có một khẩu SG và góc kê của Taco cũng khá là đẹp, nhưng đó là một pha mà Taco bắn có vẻ như hơi lỗi skill rồi. Round thi đấu trước là Liquid họ còn chủ động bắn 3A, tuy ZZ ở dưới nước còn chết chay. Thật ra cơ hội cho MIBA cũng là khá nhiều nhưng mà họ đã không được đủ quả bom. Và giờ thì vẫn có thể full buy được bình thường. Fallen đã lên cho mình khổ ọp. Mình có vẻ như là ăn một quả nết và có đó là 42 máu, nhưng bò vào là quá bất ngờ đến từ Taco. Có cho mình một cái double kill. Bom side B của team Liquid đã chống trải hoàn toàn rồi. Tỷ số chắc chắn sẽ là 4-5 dành cho các thành viên bên phía team MIBA. Khi mà bây giờ thì các bạn đã thấy rằng round đấu này nó khác round đấu trước ở một điều là các thành viên bên phía MIBA họ đã chiếm được bom side B quá nhanh, và thậm chí là họ chiếm luôn được ABC. Ở round đấu trước đấy, mặc dù MIBA họ chiếm được B, họ hạ gục được Twist, nhưng vấn đề là Napline lại đổi 2 mạng và Napline lại giữ lại được khu vực ABC cho các thành viên của team Liquid có cho mình cái khu vực để có thể quay về retake. Còn ở round này các bạn thấy rằng mất hoàn toàn ABC thì gần như là sẽ không retake được bom. Giờ thì KNG đang muốn pick súng nhưng Nitro đang móc kê khá đẹp. Đây sẽ là một vị trí có thể vẩy được một cách dễ dàng. Và đây rồi, đúng những gì tôi nói. Góc kê của Nitro là một góc kê xuống phía dưới, nhưng vấn đề là các bạn thấy rằng đây là một góc kê hẹp. Và khi mà KNG di chuyển vào thì chắc chắn là Nitro sẽ thừa sức để có thể phản xạ được. Tỷ số là 4-5 và MIBA vừa có cho mình một round thắng với một pha timing hơi sai đến từ bộ đôi của team Liquid. Thực sự thì vừa rồi thì Taco đã hack não bộ đôi ở bom side B. Bộ đôi bom side B vừa rồi stack trên cái khu vực short này, ở cái khu vực gỗ ở giữa, nên cái tầm nhìn em hiểu là nó chỉ nhìn ngang sang được thôi. Nhưng Taco lại không giạt sang ngang như player thường lệ. Và vừa rồi Taco lại có một tình huống đi sát ở khu bên phải. Và điều đó đã khiến cho bộ đôi stack của Liquid đã không thể nhìn thấy được, không biết rằng là Taco đã đi ra khu B-shot và họ vẫn nghĩ rằng là B-shot clear. Và khi mà Taco đẩy vào thì bộ đôi bên phía team Liquid đã quá bất ngờ, bởi vì cái timing đó là cái timing quá sớm để có một tình huống di chuyển vào B đến như vậy đến từ Taco. Không ai có thể nghĩ rằng Taco lại dám bỏ tranh với tình huống vừa rồi. Và mình đã thấy rằng cả 5 player của MIBA đã chơi với nhau 48 map và họ đang có cho mình 22 map thắng, tỷ lệ chiến thắng là dưới 50%, không thuyết phục lắm. Và không sao cả, đây là round thi đấu 3. MIBA có thể full buy nhưng Elite vừa headshot được phở khu vực connector. Bây giờ KNG muốn chạy lên để đổi mạng cho người đồng đội của mình. Cái tình huống di chuyển của Elite đang là hơi hớ hênh, rất may là không phải nằm xuống trong cái tình huống vừa rồi. Một pha mà Elite nghĩ rằng là đối phương sẽ không kịp lên connector, nhưng bên phía của các thành viên MIBA vừa rồi họ di chuyển đến 2 người connector và đi rất gần nhau. Rất may cho Elite. Một pha phán đoán hơi sai từ Elite, nhưng một lần nữa chúng ta lại thấy cái lối chơi của Elite là khó chịu đến như thế nào. Bắn rất cương skill.
đẩy thẳng ra connector và vã thẳng vào mặt của Phơ. Thực sự là Elite luôn luôn là một trong số những player có cái skill tốt nhất thế giới thời điểm hiện tại. Không phải ngẫu nhiên mà Elite là player đứng ở vị trí thứ 4 đúng không nhỉ? Nhanh nhớ không nhầm là thứ 4 trên bảng xếp hạng của HLTV. Vừa rồi Dango có mạng của Nitro rồi. Elite vẫn đang cơ sử dụng 7 báo và đó là quyết định sai lầm. KNG là người bắn tốt hơn. Bây giờ Stewie. Vâng, một bạn cho TZZ. Stewie cùng được KNG. Giờ thì Mayen đang muốn đẩy lên 2v2. Mayen kết thúc được bạn của Stewie rồi. Một mình up lại và đó là dấu chấm hết dành cho cánh biển team Liquid. Tỷ số bây giờ là 5 đều. Trận đấu đang diễn ra có vẻ như là hấp dẫn hơn so với thời điểm đầu rồi. Vâng, rất cân bằng. Kia tình huống vừa rồi 3A của team Liquid thủng rất nhanh với việc là Nitro tham mình lỗi và rút rào ra giữa đường khi các thành viên MIBA đẩy lên. Và như vậy thì với việc Elite yếu máu thì rất khó cho Liquid có thể thủ được trong cái tình huống vừa rồi. Em thấy Tweet, ZZ với cả Stewie cũng đã bắn khá tốt nhưng mà May đã tỏa sáng với một cái double kill. Bây giờ sẽ là một round thi đấu và Liquid họ chủ động half buy khi mà lượng tiền đang là không nhiều để có thể round sau có thể full buy đầy đủ hơn. Chúng ta vừa nhìn thấy một quả smoke nhảy ném khá là hay đến từ các thành viên bên phía của team MIBA. Đó là một quả smoke che cái tầm nhìn, quả smoke nổ ở khu vực sâu B-long để che tầm nhìn của những player đứng ở Toxic và cả ở trong bom site B ra. Và đây rồi, một pha bắn scout nhưng đó là một tình huống mà Nitro ăn một viên xuyên qua tường và trúng đầu. Các bạn có thể dễ dàng thấy tình huống lật đầu vừa rồi. Trong đó thì Elite lần này đã chết chay. Bộ đôi bom xe A có vẻ như đang bị khoét vào là hơi nhiều. Và bây giờ thì bom xe B cần phải đẩy hơn. Ở bom xe B thì chúng ta thấy là vẫn đang là thi đấu rất là ổn định. Nhưng giờ thì Twist đang gặp khó rồi. Vừa rồi được stack lên một góc đứng rất đẹp. Nap này bị headshot, chỉ còn lại một mình Twist ZZ thôi. P250 không rát, không có cơ hội ZZ trong cái round đấu này. Thời gian gần đây thì bên phía Liquid họ cũng khá rảnh khi chưa phải bắn cái vòng loại bắn cái bảng NA. Họ cũng stream khá nhiều rồi nữa. Anh em nếu mà thường xuyên xem Twitch ZZ với Stewie 2K stream thì cũng để thấy được là họ bắn cũng đang khá là tốt nhưng mà phong độ của họ bởi vì là họ đang có cái tâm lý thoải mái mà. Không phải, thực ra không phải là vì không phải bắn giải này giải kia mà là cái giai đoạn gần đây đang là giai đoạn dịch. Em phải hiểu là tất cả các player gần như không dám ra ngoài, họ phải ở nhà và các giải đấu online cũng đã hủy bỏ gần hết. Nên các player họ chỉ có ở nhà thôi và họ không có một cái điểm gì ngoài, duy nhất đó là điểm đam mê stream. Nên gần như đây là cái khoảng thời gian mà chúng ta có rất nhiều lựa chọn của các streamer, kể cả không chỉ trong nước mà chính ra Việt Nam mình cũng vậy. Những buổi stream trở nên chăm chỉ hơn. Gần như đến hôm nay là chủ tịch thành phố Hà Nội cũng đã có cái quyết định rồi đúng không? Là đóng cửa tất cả các dịch vụ vui chơi giải trí này, kể cả quán cà phê này, quán ăn này, vân vân, tất cả mọi thứ. Thế nên bây giờ thì rõ ràng là chúng ta bây giờ có tiền cũng chả có chỗ mà tiêu, nên kiểu gì cũng phải ở nhà thôi. Và đây rồi, chúng ta sẽ đến round đấu tiếp theo, một tình huống đánh bê nhanh đến từ cách biệt của team MIBA. Tít nhìn thấy rồi. Giờ thì sau đây, Tít chết chay với Dango. Đổi được một mạng dành cho Napline, nhưng Stewie vừa đạp xuống, và giờ thì Napline cũng vậy. Khởi một vị trí là quá yếu. Một round đấu đơn giản đến từ cách biệt của team MIBA đã khiến Liquid gặp khó. Thực sự thì xem trận đấu này anh cảm thấy rằng là Liquid hiện tại thì cũng không khác Liquid 3 tháng trước là mấy, và cũng chả khác Liquid của 5 tháng trước là mấy. Họ gần như không có bất kỳ một cái gì mới mẻ cả. Lối chơi của họ đang khá là đơn giản. Em nghĩ là skill của họ thì vẫn tốt, nhưng mà một phần cái playstyle của họ thì đã bị bắt bài. Và cũng chắc cũng là vì quá đơn giản khi mà MIBA chỉ cần một cái bài đánh bò khu vực monster thôi. Bên phía Liquid không có ai kê lại và Napfly đã quá khó khi mà hai người đồng đội của anh đó là TZZ cũng như Stewie chết chay. Chính ra ở trận đấu này MIBA họ đã có cái sự thay đổi ở đoạn mid game là khá nhanh. Nghĩa là ở những cái round đấu đầu tiên em thấy rằng MIBA toàn kiểu đánh rất chậm này, bò trườn, bom. Như những cái round đấu vừa rồi thì MIBA khác hẳn. Họ toàn quắc thẳng đến và toàn ở phút khoảng hơn 1 phút là họ bắt đầu đánh thẳng vào bom luôn. Và họ không ném nhiều bom như trước nữa. Họ toàn ném kiểu 2 quả flash và sau đó họ tràn họ đổi mạng. Và điều này có vẻ như đang khiến Liquid bị bất ngờ. Liquid không nghĩ rằng đối phương dám làm như vậy. Nhưng các thành viên bên phía MIBA đang sẵn sàng làm điều đó. Tỷ số đang là 7-5 dành cho MIBA rồi. Đây sẽ là round thi đấu và Liquid họ sẽ phải half buy. Có vẻ như là cái việc mà stream nhiều quá, bắn cá nhân, bắn theo kiểu stream cá nhân nhiều quá đang khiến cho các việc Liquid họ hơi thiếu sự liên kết với các player. Tại vì cái phong cách streamer đúng không? Phong cách mà khi mà em bắn ở FPL hay ở EC nó sẽ khác hoàn toàn khi mà em bắn giải. Khi mà em đối đầu với những player này, khi em đối đầu với cả một team. Thật ra thì
Có mỗi Tuyết ZZ là bắn FPL thôi, còn ông Stewie toàn đi bắn Park với cả Mâu với cả Taric các thứ. Kết cục là Stewie đang có một chỉ số là 39, còn Stewie Elite có cho mình cái double kill ở khu vực A-Long. Lợi thế về người dành cho team Liquid rồi, từ khá sớm. Liệu họ có tận dụng được hay không khi mà trên người của Napfly, Tuyết ZZ cũng là Stewie không có giáp. Chỉ có một mình Nitro là có khẩu ọp mà thôi. Còn MIBI đang lựa chọn là đang muốn control khu vực A-Shot thì phải. Một lối chơi rất là đơn giản đến từ Elite. Em vừa rồi em có thể thấy rằng Elite bắn đúng vào kiểu tham minh luôn. Trong cái đó thì Stewie đối đầu với Stewie đang là vị trí của ai đây? KNG, và bây giờ thì tràn thẳng lên bom Saya, nhưng Napfly bắn vào mặt của Taco rồi. Những round đấu kiểu semi bye như này là những round đấu rất khó chịu đến từ những player team Liquid. Một team có nhiều player có khả năng bắn khẩu Deagle cực kỳ tốt. Và giờ thì 2v4 35 giây sẽ quyết định vào ai hay không, và smoke che tầm nhìn của đối phương. Napfly đang đẩy lên và có cho mình một góc nhìn one way rất khó chịu. Bây giờ bộ đôi bên phía MIBA đang chờ cho smoke tan, và rồi Napfly chưa thể có một cái tầm nhìn tốt. Các player bên phía MIBA bây giờ thì phát hiện ra đối phương rồi, và đó là mạng dành cho Napfly. Chỉ còn lại một Viper nữa thôi, một mạng dành cho Phờ, nhưng thời gian đang là cận kề, không thể có double kill khi mà Nitro đã có khẩu hòm trong tay và một góc kê rất đẹp. Tỷ số bây giờ là 6-7 dành cho các thành viên team Liquid. MIBA để thua cho round thi đấu, và Liquid em nghĩ là Eco, bởi vì là họ chỉ có khẩu súng giữ lại của Nitro cũng như là ai ở Elite xếp được từ round thi đấu trước. Còn lại những người còn lại thì chỉ có thấy rằng là họ có cho mình những khẩu Deagle, kèm theo đó là 3 khẩu Deagle, và mỗi khẩu Deagle thì trị giá đến tận 700 đô. Còn thường những round Eco theo kiểu full ấy thì không có Deagle thì sức mạnh nó sẽ giảm đi rất là nhiều. Lượng tiền của các thành viên Liquid trong round đúng rồi cũng không phải là quá thấp. Tiểu nhảy check để lấy thông tin đến từ Mayen. Player cũng mới dồn vào team của MIBA thôi. Thực sự Mayen là một tài năng người Argentina. Ui dồi ôi, một pha định stack đến từ bộ đôi của team MIBA, nhưng đó là có một tiếng trượt chân rồi. Và khi mà các bạn lộ một tiếng như vậy, tất nhiên là các thành viên MIBA họ sẽ không bao giờ stack nữa. Các bạn thấy đã có một tiếng ném nết trả ra đến từ Napfly. Vì Napfly nghe được tiếng bịch đấy rất to. Lựa chọn của team Liquid trong cái round thi đấu này là bắn thủ rất sâu cho khu vực bóng xe B. Còn bóng xe A vẫn là một setup default đến từ Nitro và Elite mà thôi. Vẫn có khẩu ọp của Nitro kê trực diện ở khu vực short. Cương skill cùng với anh đó là Elite thì rất chắc chắn cho team Liquid trong cái round thi đấu này. Nhưng mà họ đang chủ động bỏ lo, hơi mạo hiểm một chút. Thường thì khu vực A-Long là một khu vực đường dài và các team sẽ không di chuyển nhanh được, nên bỏ long sẽ là một cái hợp lý. Và bây giờ thì Nitro bắn rất to cả cùng với KDG, nhưng Elite lại hơi tò mò tình huống tiếp theo. Vẫn chỉ là 4v4 nữa thôi, Nitro không có đường để rút lui, Nitro cần phải đổi thêm ít một bạn nữa, và đó là double kill cho Nitro. Không, bật hai zoom là sai lầm, nhưng rất may là Stewie đã back về để cover kịp thời. Bây giờ thì A-Long bắt đầu đẩy vào và chúng ta chờ xem Stewie. Không được rồi, Fallen là người bắn tốt hơn, và trong bom vẫn còn vị trí của Napfly với cả Tuyết ZZ. Bộ đôi bóng xe B đã back về rất nhanh, và rồi Napfly quả smoke là khá khó chịu, nhưng giờ nó đã bắt đầu tan rồi. Đặt bom kia, Tuyết đâu rồi, Tuyết hạ gục đối phương, và cuối cùng thì Napfly kết thúc được mạng Fallen. Tỷ số là 7 đều. Một round đấu mà em có thể thấy nó khá là logic đến từ các thành viên bên phía của team Liquid. Họ cương hai người ở khu vực A-Shot, nhưng vấn đề là cái timing ở khu vực A-Long thường thì rất ít player dám chạy A-Long thẳng. Mà nếu mà em chạy một mạch luôn, em vào thẳng A thì em sẽ lộ tiếng, và chắc chắn là ở khu vực A-Shot sẽ nghe thấy. Còn em walk thì nó sẽ timing đấy sẽ không đủ, và sau đó thì Stewie back lên đúng timing mà đối phương đã có thể đi đến gần A-Long, thì đến lúc đó Stewie lại ở trong bóng xe A sẽ là người chạy A-Long, còn bộ đôi kia chỉ đường A-Shot mà thôi, sẽ rất là hợp lý. Nhưng mà em thấy câu hỏi là tại sao MIBA họ còn tận 20 giây và Liquid hai người cuối cùng đều ở khu vực truck, tại sao họ lại không clear cái khu vực đấy đi để đặt bom, mà lại chọn một lựa chọn là đặt bom chí phèo khi truck không clear, và như vậy là rõ ràng là sẽ là quá mạo hiểm cho cái tình huống vừa rồi. Tại vì MIBA thì họ không đoán được hai player bên phía của team Liquid đứng ở đâu. Ở đây là một chúng tràn thẳng, bom xanh về nhanh, nhưng quả flash là rất chất lượng đến từ Stewie. Taco nằm xuống với một màu trắng. Bây giờ bên phía MIBA họ bị chặn lại bởi một quả smoke rồi, không thể băng lên và tăng được xuống cùng dưới nước. Nhưng KDG vừa headshot được Elite rồi, có đến 2 player team Liquid và thêm một player ABC. VZZ có mạng, Napfly cũng vậy, và đó là 2 mạng đến từ Napfly và trở lại một mình Phờ mà thôi. Round thắng thứ 8 đang đến rất gần với các player bên phía team Liquid, và chỉ còn lại một mình Phờ, thì Phờ sẽ làm như nào đây? Rất khó trong cái tình huống đang là 1v3. Giờ Phờ nằm xuống cái tay của Napfly, và đó là triple kill dành cho Napfly.
Nhưng mà không sao cả, 8 round bên phía T-Side, 7 round bên phía T-Side đã là quá tốt với những người Brazil rồi. Cái round, nói lại một chút cái round mà em thắc mắc thôi. Tại sao các player của Emilia lại đặt nhiều mong kính như vậy? Thì Emilia hình như là họ biết, cái khoảng em thấy rất khó chịu không? Họ biết rằng một player đứng đầu cô mình phải. Thế đó là lý do sao họ đặt cái cổng ông default bình thường. Nhưng họ không biết rằng này từ hai người đó là một round đấu thừa nhận Liquid Back rất nhanh. Em thấy rằng Liquid Back rất nhanh không? Khi mà hai player của Emilia tràn đến bom thì hai player Liquid đã yên vị ở hai vị trí mà giống như kiểu hai ông tướng đấy mới là hai người canh bom CA chứ không phải là hai ông tướng còn lại. Và như vậy là thành cái ông đặt bom mà thành free kill cho người ở khu vực truck rồi. Và bây giờ chúng ta sẽ cùng nghỉ ngơi trong ít phút để trước khi đến với lượt second half. But I don't know how to do this on my own anymore. Oh no, now it's my leave for the melancholy. Cody, fill a hole inside me. Damned if I do, damned if I don't. Now it's Xannies till I know my psyche. Cocaine just to feel my heartbeat. Nothing to lose, nothing to gain. Sarah. Chasing love in an empty bar. Pour a drink till I make it past. The midnight hour seems to come and go, but I know. Walk on up with a drink in hand, sipping mixers cause you can. And all the lights begin to switch off. You're chasing the light, holding on for life. Và chúng ta cũng quay trở lại với lượt second half của ván thi đấu đầu tiên. Liquid đang có một chút lợi thế dẫn trước một round khi họ đang bắn bên phía T-Side. Và đây sẽ là round đấu pistol khá là quan trọng. Tuy ZZ có một smoke một lửa và Nitro thì cũng có một smoke kèm theo đó là hai quả flash. Nên bom rất giống với cả lối chơi của MIBA trong round đấu pistol. Trong đó thì bên phía MIBA, Fallen một smoke với cả một quả flash. Có vẻ như Fallen đã sử dụng một quả flash ngay từ thời điểm đầu round đấu. Một quả flash tôi nghĩ rằng là để check cuộc belong. Và bây giờ thì đang là một góc stack khá là dị đến từ cái viên team MIBA. Hai player stack trong lao động pistol và một người thì trốn ở dưới nước. Phơ sẽ là người kia bên phải, bên trái có hai người kia nhưng flash đã ném ra rất trắng. Bây giờ thì Phơ bị bọc vào sau lưng. Nhưng không, check góc đến từ Stewie rồi. Rất may là Elite bên upline đã sửa sai. Và giờ thì Elite có double kill. Stack với chúng tôi này. Vâng, một tiếng stack có thể thấy rất lạ nhưng mà nó chả hiệu quả tí nào cả khi mà cả hai player này đều chết chay.
Chỉ có một mình Phơ có mạng khi mà Stewie vừa rồi đã quá chủ quan. Stewie đã bị hút vào thì stack của đối phương và không check góc. Bây giờ thì cố gắng cứu bom rất khó khăn dành cho bộ đôi còn lại ở khu bom say A. KNG, Kenji và cả Fallen sẽ làm gì đây? Có đến 3 player của team Liquid đang kê lên vị trí của Fallen. Có đầu ra sẽ là cái chết thôi. Rất cố gắng anh cho Fallen, nhưng Fallen cũng không có gì để xếp cả. Và vừa rồi đúng như dự kiến, Elite có mạng thứ 3 và trở lại một mình Kenji. Rồi Kenji đổi được 1, cũng không nói lên được điều gì cả. Và tỷ số chắc chắn sẽ là 9-7 của team Liquid. Một round thi đấu và Liquid đánh rất đơn giản, nó di chuyển 5 người của Monster, búp quả flash và tràn vào luôn. Bên phía MIBA thì họ đã bắn không tốt hơn thế vừa rồi với 2 người ở khu vực Graffiti. Thực ra đó là một tình huống stack cũng không phải là tệ, nhưng vấn đề là các thành viên team Liquid vừa rồi họ búp flash quá là tốt, khiến cho cái bộ đôi stack đáng nhẽ là 2 player cover cho Phơ và đặc biệt là sẽ ăn được kill. Còn Phơ sẽ là player đứng ở dưới và có cho mình những cái mạng quan trọng. Nhưng cuối cùng thì bộ đôi stack vừa rồi ăn flash trắng quá và đã bị đứng ở những vị trí đó trở nên bị động hơn, một vị trí trở thành xấu. Đó chính là điểm yếu của các thành viên bên phía MIBA ở giải đấu này. Thực sự là như vậy. Nếu mà em có thể thấy rằng cái lối chơi MIBA trước giờ toàn bị như thế. Họ cương skill, họ chọn những góc đứng đấu súng, nhưng khi mà họ ăn flash hoặc là họ bị bắn chết một người, bắt họ chết là chết hết luôn cả một bom sai rất nhanh chóng. Và vừa rồi thì với khẩu SG553 thì Elite dễ dàng có cho mình 2 mạng. Chúng ta cũng có thể biết rằng là Elite là một trong số những player có khả năng sử dụng khẩu SG này tốt nhất trên thế giới rồi. Giờ thì Phơ đang muốn cương skill, nhưng đó lại là cái tên Elite. Mọi thứ có vẻ như đang là quá dễ dàng cho Elite. Round đấu pistol, anh làm 3 và đủ tiền lên SG553. Sau đó thì đến một round đấu Fox Pie của các thành viên phía MIBA thì Elite tiếp tục có cho mình 3 cái đầu. Thật ra Elite là phải được gọi là player bắn SG553 hay nhất thế giới, nhưng mà trong chia sẻ thì Elite còn nói rằng khẩu SG553 này mạnh một cách vô lý. Đến cả người bắn SG553 hay nhất thế giới còn nói như vậy thì chúng ta cũng đều biết là chỉ số của SG553 thật ra hơi một chút. Và bây giờ Mayan có cho mình một cái đầu của Stewie, nhưng mà TZZ đổi bạn thành công, còn một mình Taco và thôi. Không còn cơ hội dành cho Taco trong round này. Và Elite cũng là một trong số những player đầu tiên bắn cái khẩu SG553 này. Ngày xưa tôi nhớ rằng là có Elite này, Magis Boy này cũng là một player rất thích bắn cái khẩu SG553. Và ngày xưa thì tôi hay gọi nó là khẩu đờ bờ. Mỗi lần lên khẩu có một player như vậy lên là tôi bình luận tôi toàn là lên khẩu súng đờ bờ. Elite thì nó khác các player khác ở một điểm, đó chính là anh ấy có khả năng bắn khẩu SG53 ở cái thời điểm đó mà lại bắn không bật X2 lên nhưng bắn vẫn rất khét, có thể sấy ở tầm xa và bắn toàn vào mặt thôi. Hồi đó thì thật sự là số lượng người sử dụng khẩu súng đó rất là ít bởi vì lượng tiền của nó hơi đắt. Tuy nhiên thì sau khi mà lượng tiền nó giảm đi và tất cả các player được trải nghiệm thì mọi thứ đã thay đổi. Gần như đa phần các player đều lựa chọn chính là SG553. Nhưng khi mà lượng tiền đẩy lên một lần nữa thì các player họ vẫn ưa chuộng khẩu súng này. Họ mới nhận ra được giá trị của SG553 suốt cái thời gian vừa qua, khi mà chỉ số của SG553 đâu có thay đổi gì đâu. Suốt một cái tuổi đời 8 năm của CSGO nó vẫn là như vậy. Điều đó cho thấy một điều, đó chính là các player của CSGO thì họ là những người có thể nói là khá là ngại thay đổi. Vâng, một cái fact khá hay về TZZ khi mà anh ta dùng một phần nhỏ trong cái lượng tiền thưởng bắn giải của mình để chăm sóc tóc. Tóc TZZ thời gian gần đây cũng không có gì đặc biệt như ngày xưa nữa. Nhưng mà anh thấy là 17% mà. 17%. 17% anh thấy nó không nhỏ tí nào trong cái khối giải thưởng của TZZ. Em hình dung là một player bắn giải nhất là với họ bên Liquid nhỉ. Họ thắng rất là nhiều giải đấu hoặc là họ cũng luôn có một thứ hạng rất là cao. Và đến 17% thì nó không nhỏ đâu. 17% đi làm tóc, mỗi lần anh đi cắt tóc là hết bao nhiêu? Ui, tầm 120 tôi đã thấy thuộc dạng đắt lắm rồi. Bây giờ 17% số tiền thưởng mà đi làm tóc thì đúng là đỉnh cao luôn. Em nhớ cái tài sản của TZZ rơi vào tầm khoảng từ 700 đến 800 nghìn đô. Và tiền thưởng từ những giải đấu thì rơi vào tầm khoảng 500-600 nghìn. Như vậy là 17% là rơi vào tầm khoảng cũng khá đấy, có phải tầm 100.000 đô. Ui, 100.000 đô để cắt tóc ạ, sợ vậy. Đây người ta gọi là làm tóc, bởi vì em nhìn thấy tóc TZZ không phải là tóc cắt, mà thực ra đây là tóc sẽ mất rất nhiều công đoạn, dưỡng rồi sấy rồi tiếp tục vuốt, sáp rồi vân vân. Vừa rồi thì Fallen đã bị hạ gục, tuy nhiên thì bên phía của team Liquid có 2 player ăn những viên scout vào người, đẩy ngược lên khung A-Long.
pha đẩy rất dứt đoán đến từ vị trí của Kenji. Rồi Phơ phải bắn tốt trong này. Phơ có một mạng rồi nhưng Elite là cùng Kenji và tiếp tục cái Stewie kết thúc được mạng của Phơ. 4 player bên phía của team Liquid, các bạn thấy rằng lượng máu là đều nhau, 29, 29, 26, 25. Nhưng vấn đề là Mayen chỉ còn lại một mình. Vâng, ở trong CSGO thì nhiều lúc bắn yếu nó cũng không giải quyết được nhiều câu chuyện. Thì các bạn biết rồi, ở một player thì họ chỉ cần bắn 1 đến 2 viên đạn đầu tiên là sẽ headshot được bạn. Đây các bạn thấy một viên duy nhất đến từ Elite, thì dù vừa rồi Mayen có cầm AWP hay là kể cả Mayen thiếu rồi có giáp đầu thì cũng thế thôi, nó cũng không khác gì một round đầu eco cả, bởi vì một viên SG3 vào đầu thì auto die. Nên cái việc mà bắn yếu đối phương nhiều lúc nó lại không quan trọng bằng cái việc là các bạn có thể hạ gục được đối phương. Nhưng phải khá khen cho Phơ tình huống vừa rồi, làm 1 bắn yếu 4. Tức là cả 5 player của bên phía team Liquid đều ăn những viên scout đến từ Phơ. Rất đáng tiếc là đồng đội của anh lại không tận dụng được cái lợi thế đó. Và đây là round thắng thứ 11 của team Liquid rồi. Trong cái round thi đấu thứ 19 này thì MIBA họ có thể full buy được bình thường mà thôi. Vẫn có off cho vị trí của Phơ, nhưng mà là rất yếu. Chúng ta có thể thấy lượng đồ của Liquid đây là vô cùng hoàn toàn và họ cũng đang chủ động chiếm cho mình những khu vực B shot. Thật sự thì cái khẩu hộp trong tay Fallen cũng là một cái nguyên nhân khiến cho các viên team MIBA họ đang sa sút. Anh nghĩ rằng là Zill là một phần thôi, một phần lớn là do Fallen. Ở đây rồi, 2 quả nết ném vào mặt Taco nhưng quả thứ hai lại lỗi. Chúng ta một lần nữa được chứng kiến cái trình độ ném nết của các viên team Liquid. Họ cũng có những cái ý tưởng rất là tốt giống như Achalit, nhưng mỗi tội là cái trình độ ném bom của họ thì còn kém xa so với cả những team như kiểu là Vitality hay là Achalit. Chính ra Vitality là một team ném bom rất là tốt, nhưng mà Vitality thì họ lại bị một vấn đề là cái độ tuổi của họ, độ tuổi của các thành viên trong team là hơi cao. Và đặc biệt là Vitality họ, cái captain Vitality nó cũng không thật sự là quá xuất sắc. Anh đánh giá khá là cao Alex, nhưng vấn đề là bây giờ thì Alex đã nghỉ rồi, thay vào đó Mustar thì Apex trước giờ chưa bao giờ là một captain quá tốt. Không biết rằng kết quả sẽ như thế nào. Fallen dễ dàng bắt được Nitro, một góc kê rất bất ngờ. Các bạn thấy rằng sẵn sàng chắc là giữ được. Đó là một sự khác biệt của Fallen với các option khác. Bây giờ cúp flash và tăng qua smoke luôn. Double kill cho Fallen và giờ đi Phơ đang di chuyển rất khéo nhưng Stevie đoán được điều này. Tiếp tục thì Elite bắn vào mặt của Kenji. Như vậy tình huống lại đưa về 3v3 và đây là những điều rất quen thuộc mà chúng ta được chứng kiến ở kênh viên MIBA. Có lợi thế nhưng họ không làm được và giờ thì Stevie bắt luôn được mạng của Fallen. Elite có mạng của Taco, trở lại một mình Mayen cũng nằm xuống luôn. 5v3 và sau đó thì chết cả 5 player, không đổi được một ai cả. Các thành viên của MIBA họ bị vấn đề là họ luôn luôn cố gắng cứu nhau, luôn luôn cố gắng để đổi mạng, nhưng cuối cùng thì họ khi mà họ đã mất người là họ mất một phát, mất gần như toàn bộ. Thực sự thì cái round đấu vừa rồi Kenji không nhất thiết phải bắn nhau. Kenji có thể đẩy lên giữ ô tô và kèm chéo với Fallen thì sẽ hay hơn khi mà Fallen đã pick được đến 2 người. Còn rõ ràng là Phơ thì này sẽ là một vị trí phải chết, thì Phơ sẽ giết được ai để tốt được người đấy. Nhưng cuối cùng Kenji, đáng nhẽ là player phải sống thì Kenji lại nằm xuống. Và các thành viên phía MIBA để thua một round đấu có thể nói là cực kỳ đáng tiếc. Vâng, Fallen đã pick được 2 ngay từ đầu round rồi mà MIBA không tận dụng được. Là có về Stewie chu cây kê đẩy có cho mình một cái đầu của Mayen. Một quả smoke đến từ bên phía của MIBA. Ý định của MIBA trong tình huống vừa rồi là pick được Stewie thì sẽ có ngay lập tức quả smoke nổ ra để cover cho người đồng đội của mình. Nhưng mà Elite bây giờ đẩy rất nhanh nên không có ấy shot. Chạy đi đâu đây hả? Con sâu ở tình huống đang là 3v5 cho MIBA, quá khó rồi. Bây giờ lộ vị trí, KNGV vẫn có thể hạ gục được Elite với khẩu scout trên tay của mình. Nhưng bây giờ có sự mộc máy đến từ Nafly và nếu không cẩn thận thì Nafly sẽ có cho mình một cái double kill. Chúng ta hãy cùng chờ xem nào, có mạng của KNGV rồi và bây giờ Phơ hạ gục hay Nafly thì anh ta còn yếu máu nhưng mà tí headshot rất nhanh, có một mình Taco mà thôi. Vẫn kịp có cho mình một mạng bây giờ. Đối đầu với anh đang là Nitro với TweetZZ. Thực sự thì các player phía MIBA đang khá là kỵ giờ với lối chơi của Liquid. Liquid là một team đánh đơn giản và nhanh. MIBA thì lại là một team thích bắn lối chơi chậm và chắc chắn, nhưng cuối cùng thì họ lại không thể chắc chắn được trước các thành viên của team Liquid bởi vì đơn giản là tay của họ là yếu hơn khá nhiều. Những tình huống đấu skill trực diện thì các thành viên bên phía MIBA họ thường xuyên bị bắn lỗi. Và khi mà họ mắc sai lầm một phát là Liquid có thể trừng phạt ngay lập tức. Tỷ số giờ là 13-7 rồi. Rồi MIBA sẽ có một round đấu full bài và thậm chí thì họ được khuyến mại thêm hẳn một khẩu SG553. Round đấu này mà không ăn được nữa thì tôi nghĩ rằng sẽ là một dấu chấm hết dành cho MIBA trong map pick overpass của chính mình. Còn nếu mà sang map thiếu đất 2
thực sự thì Dust 2 từ trước đến giờ, từ ngày xưa, nhất là từ cái thời điểm mà MIBA còn đang đỉnh cao thì nó chưa bao giờ là một map mạnh của MIBA cả. Cái thời điểm mà em còn nhớ cái thời điểm của SK Gaming, của Luminosity chứ. Đó là những cái năm thành công nhất của đội hình của MIBA, của Fur và Poland. Cái thời điểm đó thì họ cũng rất ngại cái map Dust 2 này, bởi vì đó là một cái map thi đấu thiên về skill quá nhiều. Và ai cũng biết là skill là điểm mạnh của team Liquid rồi. Liquid thật ra họ chỉ bị counter bởi những team bắn lấy tactic and skill như kiểu Archelic mà thôi. Archelic là kỹ dơ của Liquid, nhưng mà MIBA thì không phải là vấn đề với những người Mỹ. Bây giờ thì đang là một tình huống di chuyển rất đông người ở khu vực A-Long đến từ Liquid. Bom xe A của MIBA chỉ có một mình vị trí của kênh. Bây giờ bò ra với con của chúng tôi này, Stewie có ngay cho mình hai cái mặt. Vâng, skill của Stewie đang là quá chắc tay trong cái trận đấu này. Một tình huống đẩy chay đến từ bộ đôi của MIBA khá hài ước. Vâng, tôi không nghĩ rằng tình huống rồi nên đẩy chay. Thường thì các team nếu như anh xem thì họ sẽ ném một quả flash ngay trước mặt của Stewie, và sau đó thì hai player bị shot mới đẩy ra. Nhưng bộ đôi bên phía MIBA vừa rồi đẩy chay ra. Bây giờ thì quả lửa lại chính xác rồi. Thôi xong. Đong đi đâu yếu rồi. Chạy đâu con sâu. Cường skill với chúng tôi đây. Lối chơi của MIBA đang là quá đơn giản và Stewie dễ dàng của mình trong bảng thứ 3. Tôi không thể hiểu được đây là một trận đấu pay hit hay là một trận đấu bắn giải đây. Cái góc đứng vừa rồi của Fur là một góc đứng đúng theo kiểu là chắc chắn sẽ chết, bởi vì em có thể thấy rằng là ở phía trên có địch, phía dưới có địch, và đó là một góc mà nếu như Fur đổi được một mạng đã là thành công rồi. Khi đó thì bộ đôi bom xe bên đẩy ra rất là vô duyên, chúng đẩy chay ra. Nhưng cũng phải kể đến cái góc kê của Stewie vừa rồi khá là bất ngờ. Em đã thấy ai ngồi kê shot như thế không? Chúng ta chưa bao giờ nghĩ rằng có một player sẽ kê bi shot ở cái góc dị đến như vậy. Và Taco vừa rồi đã không tính toán được. Anh rất tự tin với tình huống đẩy của mình. Nhưng cuối cùng thì Stewie không đứng ở những vị trí quen thuộc, mà anh lại ngồi ở một cái góc có thể nói là rất dị. MIBA định gây bất ngờ cho các thành viên về phía team Liquid, nhưng mà người bị bất ngờ lại là bộ đôi đẩy bi shot khá là đen trong cái tình huống vừa rồi. Và bây giờ thì chiến thắng lại đang gần Liquid hơn bao giờ hết. Cái đây chỉ là một trận đấu mà MIBA hát bài với một khẩu ọp trên tay của Taco mà thôi, còn lại chỉ là những khẩu lục. Taco đang bị áp sát đến từ vị trí đến thì Taco sẽ nằm xuống, đó là Taco flick rất chuẩn. Tình huống đang là 4vs5, vẫn có thể control được khu vực mid đến từ Taco. Một pha di chuyển rất bất ngờ đến từ Taco, ăn flash nhưng mà anh lại không lùi về, quyết định chọn cho mình phương án cơ skill. Trong khi đó thì đã đẩy bom say B rồi, timing là sai và ngay lập tức cái Stewie phải trả giá. Rồi được một bạn đến từ Tuyết ZZ, và giờ là một màn solo có sự hỗ trợ, và như vậy là Tuyết ZZ có cho mình double kill. Bắn rất tốt đến từ vị trí của Tuyết ZZ, và lại một lần nữa chúng ta lại thấy cái câu chuyện rất là quen thuộc, đó là MIBA pick được người và sau đó thì tình huống lại trở về là cân bằng. Giờ thì có một smoke trong bom và một quả smoke tower. Toàn bộ đội hình của MIBA đã bắt về một bom say B rồi, nhưng Poland thì đang hơi tò mò. Vấn đề là thành viên team Liquid giờ thì họ chậm lại. Liquid là một team bắn có thể nói là khá đa năng, họ có thể bắn nhanh, họ có thể bắn chậm. Đây cũng là một điều mà Archalit cũng thường làm được. Tuy nhiên thì Liquid nếu mà nói thì họ chỉ kém Archalit ở một điều, đó chính là việc mà họ có quá ít bài vở. Khi mà họ gặp khó thì gần như họ sẽ dựa nhiều vào kỹ năng cá nhân hoặc là những tiếng đổi mạng thôi. Em thấy rằng lối chơi của Liquid rất đơn giản. Đây, như bây giờ Liquid sẽ cố gắng ném một quả smoke tower, anh đoán là như vậy, hoặc trong bom gì đấy. Sau đó búp một quả flash để cho Napline băng vào. Một lừa ném vào một xích, lối chơi tối giản và búp một flash nó tăng vào luôn. Chủ yếu sẽ là những tiếng đổi mạng. Bây giờ thì Fur sẽ đổi vào đây bắn trượt và ngay lập tức thì Fur trả giá, tiếp tục cái đài trâu vào bàn Poland là quá nhanh. Out skill hoàn toàn và tỷ số sẽ là 15-7 ở team Liquid. Và anh ngửi thấy mùi mang tính chất là 2-0 trong map trận đấu này. Và khả năng cao là như vậy. Cái đây là map pick của MIBA nhá. Overpass là một cái map mà MIBA có win rate lên tới 75%. Tức là họ cứ bắn 4 thì họ thắng đến 3. Nhưng mà trận đấu này thì không khác gì làm bia tập bắn cho Liquid cả. Taco pick được một mạng, nhưng điều đấy cũng không còn quá nhiều ý nghĩa khi lượng tiền của Liquid vẫn đang là rất nhiều. Và họ đã chạm lên được con số 15 rồi. Khoảng cách đang là 7 round, 8 round. Thế là match point phải cứu. Sẽ là một round xếp súng với Taco thôi. Nhiều anh em bảo là đẩy vừa phải thôi, nhưng thực ra không phải là như vậy. Chả một player nào đẩy sự là họ bắn trong bom khi mà thành viên phía team Liquid chuyển búp 1-2 flash vào thôi. Thì các thành viên bên phía của team MIBA họ quá bị động và họ thường mất bom sai dễ dàng. Nên đó là lý do tại sao anh viên phía team MIBA họ thường có những tiếng đẩy lên hoặc first pick người chiếm vị trí đẹp hơn. Nhưng vấn đề là khi mà họ pick được một người thì sau đó thì họ lại mất 2 người rất là nhanh chóng.
Với cả một phần là em thấy là skill của họ so với Liquid đang thọt quá, vì sang City Side họ còn chưa thắng được một round thi đấu nào cơ. Nhưng mà những khẩu M4 đối đầu với SG AK có vẻ đang quá là bất lợi. Ngay từ đầu anh đã nói rồi đúng không? Ở đây rồi, quả smoke trên tower và sau đó đi hai flash rất đi lòng nhanh đến từ kênh bên phía team Liquid rồi. Đẩy ra shot nhưng giờ thì rất quái đến từ vị trí của Stewie. Ngồi trong smoke chứ không băng qua và tin CSGO có mạng. Tiếp tục thì Elite headshot được BN. Trong đó thì Stewie sẽ đối đầu với Taco. Quả smoke vẫn chưa tàn. Rồi Stewie cực kỳ khôn ngoan bỏ lại vị trí của Taco chứ không lao qua quả smoke này. Góc kê là quá đẹp với khẩu SG Norma và bom say B thì đã được đặt thành công rồi. Bây giờ Stewie bắt được Taco và rồi tiếp chém dao. Vâng, không chém dao. Đó là một sự tôn trọng đến từ team ZZ và 16-7 dành cho khách viên từ phía team Liquid. GG well play, một map thi đấu rất một chiều ở cái lượt second half, khi mà team Liquid đã chứng tỏ được cái sự vượt trội của mình so với các thành viên bên phía MIBA. Áo skill hoàn toàn luôn. Một trận đấu mà thực ra là các thành viên bên phía của team MIBA đúng gì anh nói đầu họ bắn CSGO rất là tệ. Em đã chứng kiến gì anh nói nó đã trở thành thật. Không lên được một round thi đấu nào luôn. Rất là thất vọng đến từ MIBA. Các bạn để thấy rằng là không một round đấu nào bên phía CDSide, mặc dù là map pick của chính mình. Rõ ràng là các anh viên bên phía MIBA trước giờ thì họ vẫn luôn gặp một cái vấn đề rất là lớn ở trong phía CDSide. Ở bất kỳ map thiếu nào, chứ không phải mỗi map thiếu này, họ hơi thiếu những cái phương án. Và anh có cảm giác rằng là các thành viên phía MIBA họ bắn hơi bị rời rạc ở bên phía CDSide. MIBA cũng là một cái tên có thể nói là một trong số những cái tên cuối cùng ở khu Bắc Mỹ xôn vào trong cái giải ESL Pro League lần này đúng không? Bởi vì họ đã ký hợp đồng với Flashpoint. Nhưng rất may là Flashpoint từ một giải đấu từ thể thức online chuyển sang thể thức online, nên MIBA vẫn đủ điều kiện để tham dự thêm giải đấu ESL Pro League này. Một giai đoạn có thể nói là khó khăn dành cho tất cả các team và cả nền CSGO nữa. Vâng, như vậy chúng ta kết thúc map thiếu đầu tiên. Và giờ thì nghỉ trong ít phút để chuẩn bị quay trở lại map thiếu thứ hai sẽ là map thiếu Dirt 2. It's easy, it's hard to preach, 'cause I've been burning trees and watch them fall. If we cannot be that, we go forward. Sure, I was searching for cure, fishing a little wildlife, and when I'm low on fuel, I'll still be running till my back broke. Halfway, lost hope and I'll check it. Hard roads, I didn't think I'd come back fast, 'cause I was running roads so many nations. Even when it's so sweet, I ended up seeing red. Ghostly revelation. I may have fucked up all my chances. Been around the globe, looked around and fitted. Seen high and lows, but you won't even get it. Been around the globe, think it's time to admit it's not the end, but the road, and you won't even get it. Been around the globe, looked around and fitted. Seen high and lows, but you won't even get it. Currently find ourselves at the crossroad in between the first map and the second map. Liquid find the footing, they find the speed, the violence, the momentum they need to take overpass. And of course, that leaves MIBR in a little bit of a deficit in terms of our best three. Welcome back to the ESL Pro League Season 11, everybody. My name being Trace Saranthus, of course, alongside me will be Harry and Hugo. Fresh out of the UK, off the island, and here to talk a little bit about Counter-Strike. Yes, indeed, Trace. And I mean, this is such a good game to start on, right? Liquid versus MIBR. Our first cast of Group C, the NA group here,
for Pro League Season 11. And we just witnessed a real destruction here from Liquid, especially in this second half. They don't drop a single round. They get the pistol, they get the conversions, and everything else comes up in favor of Team Liquid as well. I thought early on with MIBR looking good out of the gate, right, putting up enough rounds over on that T half that it was going to be a bit more of a showing here. But the moment those Kriegs could come out reliably for the side of Liquid, this one all kind of fell apart. Yeah, right. We didn't really see any CT side rounds come out from MIBR, and that was kind of a surprise. I thought, you know, Liquid, of course, storming on the T side is great to see, and that does set expectations high for the rest of not only this series but the group. But we do move to Dust 2, Harry, and I think that's where things starting to get called into question. At least looking at recent results for the side of Liquid, they've not had the best of time there. Now, interestingly enough, Hugo, you pointed out the fact of watching Naf. That's nasty ass Naf for all of you at home that may not know exactly who he is. That would certainly be the thing to Google. Now, if we look at the statistics, I'm seeing Naf on 120 ADR, but more importantly, him being very influential when it came to the second half, where Liquid just straight shut MIBR down. Yeah, 2-0 in opening duels, 87% KAST, 7 multi-kill rounds. That was, you know, a lot of work done by Naf, and Elige alongside him as well. 24 and 23 kills, respectively, on those two, and really doing the heavy lifting for Liquid. But, I mean, that's the cool thing about this roster. Anyone can do the heavy lifting. It just depends on the matchup. We've got so much talent on the side of Liquid. MIBR have really got their work cut out for them. Now let's talk a little bit about the MIBR side of things, because there are several hitters over on this squad. We know that these guys can get out and hit them shots. So what happened to MIBR on an overpass? It's not going to be happening going forward. Well, you know, on an overpass, especially in that second half, everything kind of got dictated to MIBR right there. There was no respect from the Liquid side. And that's kind of how, especially versus a team like MIBR, where you know they got the fundamentals down. You know, they've got a lot of experience in, you know, especially Fallen, right? You look at him, kind of the face of Brazilian Counter-Strike. So much experience. And so they know the fundamentals well. If you're not going to give a team like that respect, though, and you are just going to be rushing them down, you are just going to be winning those gunfights, it can be very, very tricky to play up against, because suddenly all the things you prep, you plan for, you don't even get to try those out, right? You don't even get to throw in your plays and your ideas, because you're having to react to what the other 5 are doing all the time. It did feel like that a lot of the time, right? When MIBR would sit back and wait on that B side, Liquid would come in with a lot of really, you know, utility-heavy executes with great trading. Now, when MIBR would try and be proactive, Liquid would shut it down. Think of that round where Taco and Maya and try and push B short, and Shui's just waiting on the close corner. He gets 3 kills by just holding B short, and they come at him one by one. So, you know, stuff like that where you know, it feels hopeless if you're MIBR. You try and take things into your own hands, and you figure out you've got no hands. They've been cut off. Bad analogy, but we can move on. Yes, we can. Sorry, I didn't mean I've had someone leave me hanging like that before on the desk, and this is not a great feeling. It's like... Anyway, we're going to get back to the serious sloth stuff, but only when we come back from this break. We do have another map in front of you, that of Dust 2. Liquid certainly have found the rhythm that they need to compete with MIBR right here, right now. This is the ESL Pro League Season 11, and we'll be right back after this break. In the smoke is Twist, getting spammed, and Brawler finding that opener, but Stewie sprays away, and he finds so much damage. They're going to keep going, keep pushing into the moors of Stewie. Absolute slaughter on this B-bomb site. To hold the top side push. Good God flash, and it does look like that position from Twist has not been put off by the molly on the hut just yet. 3 quick kills and a 4th as well. Looking for the ace, and Cirque accepts his fate. Sonic with a face loses his head. The backstab there from Fallen. Somehow he's still alive. Runs the shot onto Fugly. Android pushes up, and Android has been reset. For these connected players, they're going to drive peek, and Fur's able to take down 2 because of it. A 3rd player comes into his sights, and he's gone as well. An easy cleanup for Fur as he goes for them on the ramp. The ace on the cards.
isn't over yet. You lost one fight, but it's not the end. So get back up and fight again. Take one step, take another. Find the strength for your brothers. Erase the doubt with your battle cry. Strong enough that you don't have to hide. No, you don't have to hide. You're strong enough with your battle cry. Clash of steel spills your blood. A whisper doubt fills your head, but you have to fight again. So take one step, take another. Find the strength. There's nothing like starting the day off with a big ol' L, and at least for MIBR, that's what they found right here. Not the rhythm that they were looking for, not the pace that they wanted moreover of this matchup to go. Overpass goes for Team Liquid. Pretty one-sided when it all comes down to the scoreline. When you look at the big picture, which is what you have now, you do also see Harry and Hugo standing beside me and us getting amped up, prepped up for what's going to be a Dust 2 map right here. Yeah, and like we've said, we prefaced this coming into this game. Liquid, they played it 4 times so far this year, twice back in Caddo, twice back in London. They lost it every single time, Trace, so they got to turn it around. Obviously, demos to go back and look at, to prepare, and, you know, a matchup versus MIBR that they're already dominantly in the lead of. They can afford to fall down to a third map, but I don't think that's what they want. Dust 2, is it in the pocket of Liquid? Will it be a better scene for MIBR? Who knows? These are the questions that we're waiting to see the answers to. Now, I'm wondering if that's a Herman Miller chair. We don't really know, but what we do have is a live look in here of Twist and what he would probably look like if they weren't playing a matchup. This is probably exactly how we'd look. In terms of what Liquid's doing in the server, they've shown up in more ways than one. Yeah, no, Liquid have come into this firing on all cylinders today. One thing about Dust 2, though, if you want to start looking as to why this one might be a more open affair, I think this is where, you know, the likes of Fallen and KNG, that double AWP potential that MIBR bring to the table could really inject some flavor into Dust 2. But none of those flavors are going to be as good as this Mountain Dew Amp Game Fuel. That's right, today we have some power plays coming your way after the match. But first, we got to finish it. We got Dust 2, and if we need to, we're going to go to Mirage to settle things. But from the looks of it, Liquid look like to be commanding the server as it stands. Dust 2 is where we're going to go now. We're going to see if the Liquid guys can keep up the pace. Vâng, và giờ thì chúng ta hãy chuẩn bị đến với map thiếu thứ hai trong ngày hôm nay thôi. Đó sẽ là map thiếu đất 2. Đất 2 là map pick của các player bên phía của team Liquid, và đây là map khá là hay. Sự anh thấy ở trong map pick map đất 2 chỗ đó chính là việc hai sai với nhau. Dù em pick map, team kia còn lại được chọn sai, động hơn lắm. Và Kenji vừa rồi headshot đáp lại, mặc dù anh bị bắn yếu ngay từ rất sớm. Nitro không dám mắc ra, giờ thì có smoke ném ra để cứu vị trí của Kenji. Kenji vẫn không về, các bạn thấy rằng rất lì lợm, đứng một lúc bắt đầu di chuyển về. Các thành viên bên phía của team MIBR bất ngờ có cho mình lợi thế ở thời điểm đầu round đấu.
KNGV của đấy lắc ra từ Xbox, nhìn thấy 3 người của bên team Liquid bị bắn vào đầy mồm luôn. Rất may là vẫn headshot được Napfly. Bây giờ Liquid đang muốn di chuyển vào B với 4 người ở khu vực tunnel. Trong bóng CB đang là vị trí của KNGV cũng như là Taco. Giờ có thêm một sự backup đến nữa đến từ Fallen và sẽ rất khó cho Liquid có thể vượt qua được cái bài setup 3 người này đến từ MIBA. Chúng ta cùng chờ xem nào. Búp của flash đến từ Nitro và tràn vào luôn. Phong cách rất Liquid và bây giờ thì Liquid chúng đây đang là đến khu vực xe rồi. Taco là người yếu máu những KNGV. Phải đọc quá là trúng đạn đổi mạng bởi Nitro và Fallen chết chay. Và bây giờ thì trong bom sai Taco cũng không làm được gì cả và đó là bom sai B hoàn toàn trống trải cho bên phía của team Liquid. Một câu chuyện rất là quen thuộc nữa được diễn ra, đó là các thành viên bên phía của team MVA có cho mình 2 mạng ở thời điểm đầu và sau đó thì họ mất một phát 3 người cùng một lúc luôn. Vâng, player được đẩy vào vị trí đẹp nhất là Kenji vừa rồi thì có một mạng, trong đó thì cả Fallen lẫn Taco, những người đáng nhẽ, những người key player thì lại không có ai. Đang cố gắng cứu bom, Mayen headshot được Nitro và thì cũng đưa về là 1v1 thì không có kit đến từ vị trí của Mayen. Đá ra là rất dẻo, một viên Glock vào mặt rồi và bây giờ Mayen chỉ còn lại 4 HP mà thôi. Không dám gỡ luôn và kit thì cũng không có và tỷ số chắc chắn sẽ là 1-0 với tay việc team Liquid. Không có đường lui dành cho Mayen round đấu vừa rồi. Thêm một lần nữa chúng ta lại thấy một câu chuyện rất quen, đó là MIBA không mất người thì thôi, nhưng khi mà họ mất thì lúc nào họ mất 2-3 người cùng lúc với nhau. Lỗi trong round thi đấu này của MIBA chắc chắn là đến từ Taco cũng như là Fallen. KNGV dù yếu máu đã đổi 1 rồi nhưng mà hai ông này thì lại chết chay. Fallen có một tình huống chạy giữa đường khá là bất ngờ, em thấy không? Cái tình huống Fallen bị bắn chết giữa đường. Bình thường thì các player họ sẽ đứng ở cửa, đứng ở đâu đó, nhưng Fallen vừa rồi bị bắn chết ở vị trí ở đây là một tăng dây lo quả flash là rất chất lượng đến từ Napfly. Mặc dù Taco, mặc dù quả Fallen ăn quả nết rất đau. Tiếp tục thì Kenji nằm xuống với Elite rồi. Bây giờ lợi thế rất lớn cho team Liquid. Fallen quyết định cương ở shorter đối đầu với anh đang là Elite và Edgar đã ui rồi một viên đè ngay vào mồm của Elite. Đó là một pha đặt tâm rất là tốt của Fallen. Fallen đã đoán được rằng là Elite sẽ trèo lên từ cái vị trí của Xbox và rồi đấu Scout. Mayen bắn yếu rồi. Đây là một cuộc chiến giữa Mayen và Stewie 2K. Lợi thế đang là khá nhiều dành cho khách viên team Liquid. Một cuộc chiến này gọi là không cân sức cho lắm khi mà Stewie với cầu Scout ở map đất 2 thì có cho mình gọi là quá nhiều cái highlight. Anh em cũng đều biết là những cái highlight mà BCT side cầm Scout chạy xuyên cửa bắn vào mồm cái ông cầm ngắm orb hoặc là ngắm Scout ở BCT side. Cái highlight đã làm nên thương hiệu của Stewie rồi. Bây giờ thì Mayen có vẻ như là sẽ không phải đối thủ của Stewie đâu. Bây giờ thì Mayen đang muốn tò mò ra đánh dài đẩy qua smoke đến hơi, đó là không hợp lý với Nitro, có cho mình ngay lập tức một cái double kill. Giờ vô lần lại cho mình khu vực shot cũng nằm lại bởi Nitro luôn, tay quá to đến từ anh chàng này. Đó là một tình huống đẩy qua smoke có thể nói là có ý đồ đến từ vị trí của Fallen, bởi vì em biết rằng có một quả flash được ném ra từ khu vực A shot. Quả flash được khá là chất lượng. Sao đây? Nitro có dính. Nitro có dính quả flash này, nhưng cái quả flash này không phải là làm cho Nitro bị dính lâu, mà Nitro vừa rồi đã bắt đầu gọi là hết flash nó rất là nhanh. Đó là lý do tại sao mà Fallen các bạn thấy rằng là bị ra. Số là 2-0 thì nó team Liquid, và với việc mà Liquid bắn T-side trước này không biết rằng là MIBA sẽ lên được bao nhiêu round, bởi vì em thể thấy rằng là cái map Opath là cái map nó còn C-side nó còn gần nhau, còn backup còn dễ. Nhưng cái map đất 2 này là cái kiểu thủng bom nào cũng không thể cứu được luôn. Cái hai bom nó rất là xa nhau đúng không? Và bây giờ chỉ là một round thi đấu eco đến từ MIBA mà thôi. Họ đang có 4 người trong vụ bom xe B. Liệu là Liquid có đâm đầu ở đây hay không đây? Mà trước chúng ta từng thấy một round thi đấu thua eco trắng đến từ NC rồi. Vâng, anh em chờ một chút để hết round đấu này thì mình sẽ F5 lại clean feed. Và đây là một tình huống bắt bài đến từ các thành viên bên phía của MIBA. Stack 4 bao say B rồi. Về lại một mạng dễ dàng dành cho Nitro. Bom có được cầm lên A hay không đây? Bom không. Vâng, như vậy là bom đang có xu hướng được cầm ngược lên bom say A chăng? Elite đang là người đi đầu và các thành viên bên phía của team Liquid vẫn đang lưỡng lự. Chỉ có duy nhất một mình Fallen là người solo A với khẩu P2000 trên tay. Và nếu cầm bom lên A thì tất nhiên tỷ lệ chiến thắng của thành viên Liquid sẽ là 101% chứ không phải là 100% nữa rồi. Bây giờ thì Fallen đấu Mafia với cổng P2000. Đấy rồi, một mạng cho Fallen, không thể có mạng thứ hai. Mọi thứ đã là quá cố gắng đến từ vị trí của Fallen rồi. Thôi đây có lẽ là lúc mà chúng ta sẽ reset clean feed thôi. Trận round đấu đã kết thúc, không còn cơ hội dành cho thành viên bên phía của team MIBA nữa, khi mà những người còn lại chỉ có những khẩu USB không giáp mà thôi.
ba của súng lục đang có ý đồ muốn đi bắt súng bên phía team Liquid. Nitro đã phát hiện ra các thành viên bên phía MIBA rồi. Tỷ số bây giờ là 3-0. Và ra sau thì MIBA sẽ có một round đấu cuối bàn. Hiện với một màn trình diễn rất tệ ở dài của Matteo Pat thì tôi không biết rằng là cái round thiếu full buy sau đó sẽ bắn ra. Nhớ ở một điều rằng 5-2 phép sử dụng sinh đó cực kỳ hiệu quả. Và MIBA là một đội hình hiện tại thì họ có Kenji, họ có Fallen là hai player có thể nói là đều là những offer chính. Hoàn toàn là MIBA có thể làm được điều gì đó, nhưng Fallen đây rồi, Fallen đã đóng cho mình cái giáp 1. Tôi tưởng Fallen không lên giáp nữa thì hỏng hết. Đúng như dự kiến, 2 off và sẽ là một khẩu off A và một khẩu off ở khu bom xoay B. Thường thì một player sẽ bắn off ở khu vực middle và bom xoay B, một player còn lại sẽ bắn off. Vậy Taco vừa rồi. Không, Taco nằm xuống ở đâu vậy? Ở khu vực middle, cây NGV với cả Taco định có một tình huống bút nhau qua quả smoke này để nhìn lên khu vực T-side. Rất là bị spam chết đúng không? Spam chết, rất là chi trà đến từ MIBA. Stack không phải stack ở thẳng sau quả smoke mà stack ở map quả smoke, ở cái map gọi là map để không bị cửa bắn vào. Nhưng vừa rồi thì có vẻ như bộ đôi MIBA họ đã stack hơi lệch bởi vì họ đi vào trong quả smoke, em hiểu không? Thế đâm ra là nó lại hơi lệch vào giữa cửa hay sao? Chết, bị bắn chết. Khá là hài ước đến từ pha stack của MIBA. Tưởng là họ vừa phát minh ra một cái điều gì đó rất là ảo diệu, nhưng cuối cùng lại không phải như vậy. Và đó là một cái chết có thể nói là hơi tức tưởi. Vâng, bây giờ thì đang một tiếng stack khác ở khu bom xoay A, một vị trí mà các bạn thấy rằng là cũng bất ngờ. Nhưng nếu mà có flash ném ra thì đây cũng lại một tình huống nữa mà có thể chết một phát là chết cả hai người luôn đấy. Em thấy không? Những tình huống bắn của MIBA, những cái góc đứng của họ luôn luôn có cái câu chuyện như thế này, nghĩa là stack nhá. Sau đó chỉ cần bắn lỗi, một player bắn lỗi thôi. Quả này nhá, Fallen bắn trượt một phát nhá, anh thề với em là player kia sẽ bắn chết cả hai. Nhìn thấy rồi. Vâng, như vậy là bài của phía MIBA đã lộ cái vấn đề đối phương đánh mid to B. Bây giờ chiếu lại một mình Kenji mà thôi. Kenji thì đã hết bom. Bây giờ thì Kenji đoán được điều gì đó. Bây giờ thì Elite góc kê là rất đẹp. Elite bắt được Fallen và tình huống là 5vs3. Kenji đang bị phân tâm và giờ thì tràn vào bom xoay B. Kenji đẩy ra, bắn trượt đến từ Kenji và đó là dấu chấm hết dành cho bệnh viện bên phía của team MIBA. 4 người chết chay và bên phía của team Liquid 5 player còn nguyên 100 máu. Các player Liquid họ không mất bất kỳ một giọt máu nào cả trong một round đấu full buy của MIBA. Thực sự thì có vẻ như là hôm nay anh với Long sẽ được đi về sớm đấy. Anh đoán là như thế thôi. Nhìn cái cục diện như này là chúng ta đoán được điều gì rồi. Vâng, đây không xứng đáng là trận đấu hay nhất trong ngày một tí đâu cả, khi nó đang quá một chiều. MIBA không thể cấu bất cứ một máu nào của bên phía team Liquid trước khi mà cái round thi đấu này nó an bài. Thật ra là round thi đấu đấy lỗi lớn nhất là từ hai ông ở khu vực City, đó là Mayan cũng như là Fallen. Mayan muốn boost flash cho Fallen đẩy qua smoke ở City. Anh không nghĩ đấy là lỗi. Thực sự là quả flash vừa rồi là chính xác. Không, vấn đề em thấy là Fallen chạy qua smoke. Kể cả không chia tay cũng chết bởi vì đơn giản cái góc kê của đối phương. Vừa rồi em thấy rằng là Elite là người kê sau quả smoke đó. Elite kê một cái khe rất là hẹp. Cái khe cửa của Elite là một cái khe rất là hẹp. Và đó kể cả có búp flash Elite cũng và Elite là người kê chủ động hơn rất là nhiều. Nên dù Fallen có đẩy qua được thì Fallen vẫn là người bị động hơn. Có quá nhiều góc mà Fallen phải check. Trong đó thì Elite thì họ chỉ tập trung vào một vị trí duy nhất thôi. Thực sự là một góc mà các bạn hoàn toàn có thể học được để tránh những tình huống búp flash băng qua smoke. Và bây giờ bên phía của team MIBA đang giao Ico ném lên lỗi cả hai quả. Thực sự là quá thất vọng với cả phong độ của MIBA trong trận đấu ngày hôm nay. Vừa rồi các bạn thấy hai quả nết đáng nhẹ nó ném vào cửa ấy lòng. Những thành viên của team MIBA vừa rồi họ ném hai quả nết, không một quả nào vào cửa cả. Hai quả đều đập vào tường và nảy ngược lại. Quả đấy mà ném chuẩn là Napfly phải nằm đấy, bởi vì Napfly còn ăn thêm một khẩu Deagle. Hai ông có vẻ là đang trắng và ném lỗi cái quả nết vừa rồi. Giờ tất nhiên vẫn chỉ là một round thi đấu half buy đến từ MIBA mà thôi. Và họ đang stack đến 3 người ở khu vực City. Sẽ là một bất ngờ cho Liquid nếu mà họ di chuyển ra khu vực này. Và lựa chọn của họ có vẻ như là không. Elite phát hiện ra được một player của bên phía MIBA đấu nhau sau cái cánh cửa mid này. Elite có một mạng trước khi nằm xuống bởi Phơ. Steven trụ cây với một khẩu off đang là quá lợi thế, cần thuyên chuyển khẩu AK đi ngay. Phát hiện thêm được một người nữa ở khu vực short đến từ MIBA, đó là Mayan. Mayan không có giáp, không nên cương ở cái tình huống này. Các thành viên phía team Liquid họ không việc gì phải vội cả. Hiện tại các bạn thấy rằng Nitro vẫn đang có cho mình những quả bom lửa và hoàn toàn thể ném những quả bom lửa này để đẩy vị trí của Mayan lùi về sâu hơn. Nhưng Liquid không chọn cho mình phương án này và họ quyết định đẩy ngược ra vùng A long.
Along là một vị trí đường dài. Đến lúc này thì khẩu off của Stewie sẽ phát huy tác dụng tối đa hơn là đẩy lên cùng A-shot. Nhưng vị trí bắn ở tầm gần và khẩu lục sẽ phát huy sức mạnh của. Vâng, bây giờ thì bắt đầu giảm lên. Quả không có ném ra và giờ đến thêm cả Flash tăng lên đến từ ZZ. Flash là chất lượng, một quả Lutis double kill. Một quả Flash thôi nhưng bộ đôi bên phía của team Liquid team MIBA vừa rồi đã chặn xóa hoàn toàn. Rất quen thuộc, một cảnh tượng cực kỳ quen thuộc. Rồi Taco sẽ đối đầu với ai đây? Và đó là Napline chạy đi đâu con sâu. 3 mạng này của ZZ và Napline thì có cho mình cái đầu của Taco và tỷ số là 5-0. Thực sự đây là một cái round đấu mà chúng ta có thể thấy rằng các player bên phía của MIBA họ toàn chọn những góc cờ skill, sau đó thì họ toàn ăn flash chặn xóa đây. Hai player đứng chào cờ này, đúng kiểu là thứ hai mới được đi học. Chào cờ chào còn đang đứng hát quốc ca thì TZZ đã băng lên rồi. Họ không tính đến phương án đối phương sẽ ném quả flash. Họ chọn những góc cương skill. Và đó là những cái góc mà nếu như cách đây khoảng 3 năm thì anh nghĩ rằng là nó là ổn. Thời điểm mà các team họ chưa sử dụng quả flash chất lượng đến như bây giờ. Nhưng ở thời điểm hiện tại, đặc biệt là quả flash nó là một quả bom rất là nguy hiểm. Và các thành viên bên phía của team Liquid thì thực sự là họ đang tận dụng tối đa cái điểm mạnh của cái quả flash này. Đó gần như là 2 free kill dành cho Twist. Bây giờ thì MIBA tiếp tục có cho mình 2 khẩu hộp trên tay của KNG cũng như là Fallen. Quyết định để cho KNG solo khu bom CB khá là mạo hiểm. Nhưng mà cũng là hợp lý với thôi khi mà Liquid đang có một xu hướng đánh lên khu vực Window cũng như là bom CA. Taco đang có một góc đứng khá đẹp ở khu vực Window. Nhảy nhót được về rồi. Liquid đã control được cho mình tạm thời là cái khu vực Window này. Vào đầu một cách đều team MIBA họ sau khi những cái round thua bởi vì sao? MIBA họ bắn bị động quá, bắt tay họ thì lại yếu hơn. Thì họ đang chủ động bắn theo cái lối chơi đẩy gần hơn ở những vị trí quan trọng. Đẩy short rồi, bây giờ thì lại lùi về để chiếm ngược lại A-long. Gây áp lực ở thềm đầu A-short. Còn bây giờ thì quay trở về cương hai người ở A-long. Có một mình Phơ sẽ là A và thôi. Trong cái đó thì Liquid 42 giây họ bắt đầu với chiếm được khu vực A-short này. Sẽ là quả smoke che tầm nhìn đối phương mà cảm giác như là cách về phía Liquid họ đang muốn ném full bài bom say A. Và nếu như sử dụng chiến thuật này thì mọi thứ sẽ là khá hợp lý khi mà chỉ có một mình Phơ đang là người đứng ở A-long mà thôi. Đúng là như vậy, khi Napfly còn giữ lại cho mình ở khu vực A-long, ở khu vực cửa A-long bây giờ tràn lên rồi, rất nhiều quả flash được búp ra nhưng Fallen có rất trắng ở đây và thậm chí vẫn còn vị trí của Phơ ở khu vực Ram. Các thành viên bên phía team Liquid đã xử lý như thế nào khi thời gian chỉ còn đó là 12 giây. Đặt bom vẫn đặt được bom khi TZZ vừa headshot được Phơ. Napfly đã bay tàu cùng video là cực kỳ hiệu quả khi bắt đi được Taco. 3v5 này cho MIBA khá là khó tình huống này nhưng mà KMG vừa bắt được Napfly. Khả năng cao sẽ là tình huống tiếp chúng không. Fallen vẫn headshot được Stewie chú cây, đẩy lên khu bóng sai. Có vị trí của TZZ ở khu vực get right nhưng TZZ chưa kịp làm gì, Nitro đã headshot rồi. Còn một mình KNGV cũng như là Fallen với 2 khẩu off thì sẽ khá khó đi tách trong cái tình huống này. 2 off đi tách bom mà không hề có kit đến từ vị trí của Fallen. Vẫn đang cố gắng trong vô vọng của TZZ tiếp tục đấm bom thêm một người nữa. KNG đổi bạn của Nitro nhưng đó lại là một tiếng headshot nữa đến từ TZZ. Thật sự đây là một trận đấu có thể nói là cực kỳ xuất sắc đến từ vị trí của TZZ. Từ map Theo Pass và giờ đến tận map đất 2 này. Các thành viên bên phía của team MIBA thì họ đang không được thở trong map Theo đất 2. Rất cố gắng nhưng tình huống retake bomb vừa rồi là một tình huống tôi nghĩ rằng rất sai lầm khi mà hai player đều cầm off và không có bất kỳ một cái kit nào cả. Thậm chí là trên người của Phơ kit, em có thể thấy không? Lúc mà Fallen di chuyển vị trí của Phơ không nhặt được kit. Làm sao để cứu được bom được khi mà thời gian đã khá là cận kề rồi. Lại là một round eco nữa dành cho anh Việt team MIBA. Thực sự đây là một trận đấu mà MIBA đã bị out skill hoàn toàn. Hoàn toàn thua thôi. Khi mà họ đấu tay đôi từ nãy đến giờ thì xác suất giành chiến thắng của họ là khá thấp. Duy nhất nếu như chú ý thì có lẽ là mỗi Mayen. Mayen là một player có thể nói là đấu skill còn lại được những thành viên team Liquid. Trong khi đó những player khác thì gần như là không. Và giờ thì đang một điều muốn đẩy hit và như vậy Napfly bắn vào mặt của Phơ rồi. Đổi được một mạng đến từ Fallen. Một pha thám mình rất chuẩn đến từ Fallen khi mà TZZ đang chủ động ném flash. Và giờ thì có thông tin là đối phương di chuyển A-long. Các thành viên phía MIBA đang bách về là rất nhanh. Nhưng giờ thì Elite đã lẩn vào khu ô tô. Một vị trí có thể nói là cực kỳ khó chịu. Và giờ thì đi qua sân bốc của chúng tôi này. Elite rất kinh nghiệm. Và rồi phát hiện tiếp tục là một tiếng đấm mồm đến từ Elite. Các bạn thấy không, quả tiếng đấm mồm vừa rồi là một tiếng rất tởm. Mà tôi chỉ nhìn ôi trời ơi. Vâng, tôi đang cảm tưởng rằng đây là một tình huống mà các thành viên bên phía team Liquid đang đi thi đấu level 10 phase. Rất giống là như vậy. Họ đang đi smurf ở tại level 10 phase. Toàn thấy kiểu địch lướt qua cái là một viên vào đầu luôn.
Vâng, MIBA họ đang gần như không được chơi game. Vâng, lại một tiếng headshot nữa đến từ Nitro, bắn cứ là toàn mồm mà thôi. 7-0 rồi. Vâng, không phải là smoke level 10 phấy ít thì cũng không khác gì bắn trong game bot Z cả. Khi Elite, các thành viên của MIBA cứ nhìn thấy Elite là ăn ngay một viên AK ở mồm trước khi phản ứng luôn. Ui, tình huống bắn Taco phải gọi là tởm thật khi mà Taco vẫn còn đang nhá cơ. 0-1-7 đến từ vị trí của Taco. Đây là một trận đấu mà bộ đôi bom CB chưa được chơi game quá nhiều. Sự thì từ nãy giờ anh còn đang không biết rằng là Taco bắn ở đâu. Long biết rằng Taco từ nãy giờ thi đấu ở đâu không? Em thấy Taco hay bắn ở khu vực City để backup lên A. Nhưng bây giờ thì lại chuyên chuyển sang B rồi. B thì thường là KNGV bắn B. Mà giờ thì KNGV lại vác khẩu ọp ra khu vực A lo. Tức là đội hình của MIA nó không thực sự là cố định. Nó thường thay đổi theo spawn. Phờ vừa headshot được Elise ở khu vực Pistol rồi. Như vậy là một tình huống 5-3. Một kịch bản của chúng ta đã được gặp khá là nhiều trong ngày hôm nay. Và thường thì cái kịch bản này sẽ kết thúc bằng một round thua đến từ MIBA. Và không biết rằng lần này nó có như vậy nữa hay không. Có một người cương ở khu middle gần. Đó là Phơ, một vị trí có thể nói là vị trí tủ của thanh niên Phơ. Giờ thì sao đây? Quả smoke là hở chân, rất khó chịu. Đây là một quả smoke để có thể nhảy lên shot một cách an toàn. Không, quả smoke này rất sợ những tình huống kia off từ vùng City. Và thêm một tiếng di chuyển đến từ Napline nữa. Các thành viên bên phía của team Liquid đang muốn đánh ngược lên cùng bom A, nơi Mayen đang chấn giữ, những Phơ đã có tiếng bóc sau lưng rồi. Tuy nhiên Liquid có người kê lại, đó là Tuyết ZZ, và giờ thì Phơ sẽ mắc sai lầm. Không được rồi, đặt tầm quá tốt đến từ Phơ và quả lửa được trả ra là cực kỳ hay. Góc đứng của bộ đôi bên phía team Liquid đang trở nên xấu hơn, thì Napline đổi được bảng. Và giờ đang làm thứ 2 vết 4. Góc đứng của Mayen đang là rất đẹp với quả smoke one way này. Và giờ thì bộ đôi bên phía Liquid sẽ đánh về đâu đây? Họ đang tạo khá nhiều tiếng lộ rồi, và Napline thêm một lần nữa pick được Poland. Poland thực sự đã là quá già và bom được cầm ngược A-Long. Quá bất ngờ với khoảng thời gian 24 giây này. Đang không một ai kê lo cả. Kenji đang đứng khá là kín. Không, đó là Mayen, và giờ thì quả lửa sẽ ném vào vị trí Mayen. Trúng lửa rồi và Napline có triple kill. Giờ thì sẽ đem flash ra, một quả flash để đẩy vào để đặt được bom. Như vậy là một tiếng bắn trượt đến từ Kenji. Có vẻ như là một round thua đang đến gần với anh điểm team MIBR. Bom đã được đặt và bây giờ Napfly đang có một góc kê rất đẹp từ khu vực ô tô. KNGV nếu không cẩn thận thì sẽ bị Napfly bắt được. Thêm một người nữa back về đến từ Taco ở khu vực short, liệu như vậy là có đủ hay không? Khi mà đang có vị trí của Nitro rất đẹp trong cuộc bom sai. Napfly đang dần dần kéo om ra, bắn trượt đến từ Napfly và ngay lập tức phải nằm xuống đến từ KNGV. Rất may là trong ra trận đấu này MIBA không để thua trong một tình huống 3v5, nhưng mà thật ra cũng là cực kỳ top team. Suýt nữa thì thua các bạn ạ, thực sự là suýt nữa thì thua. Nó không phải là 3v5 nữa mà đây là round đầu 2v5 thì đúng hơn. Khi mà Phơ đã pick được một người từ trước đó và đưa về từ 2v5. Những tình huống bắn lỗi sau đó các thành viên bên phía của team MIBA. Đây là một pha di chuyển của Mayen và rất may đây là một tình huống Napline bắn trượt off hơi vô duyên sau 3 tình huống bắn off rất tốt của mình. Phong độ không ổn định đến từ Napline. Một round thắng nhưng mà MIBA cũng mất cho mình đến 3 súng. Tuy nhiên thì họ vẫn có 2 khẩu off trong round đấu này. Còn với Liquid thì lượng tiền của họ đang là quá nhiều rồi. Ôi trời ơi, smoke lỗi và rất may là vừa rồi thì Kenji pick được Tuyết ZZ. Và một con thú bên phía team Liquid và đưa về điều 4v5. Chúng ta thấy rằng những quả smoke lỗi rất là vô duyên đến từ các thành viên bên phía của team MIBA. Có lửa trên ô tô. Quả lửa căn ném có thể nói là rất cẩn thận và chính xác đến từ vị trí của Nitro. Nhưng quả lửa này thì Kenji vẫn có thể giữ được khu vực ô tô mà thôi. Bây giờ Nitro cần phải cẩn thận trong cái tình huống di chuyển của mình. Đã lộ vị trí rồi, hở cái tay kìa Nitro ơi. Giờ thì nằm ngay xuống dưới khẩu ọc của Kenji. Nhưng mà team Liquid lại đang có xu hướng di chuyển của khu bóng B. Đang có một khẩu ọc của Kê trực diện. Có từng được một mạng trước khi đám xuống bởi Stewie. Thêm vị trí Taco bắt về nữa nhưng cũng chết chay luôn. Vậy là bóng B đã hoàn toàn trống trải rồi. Tình huống đang là 2v3. Mayen đang móc đến nơi rồi, Stewie chung cây có ghi lại hay không đây? Rất may là Mayen vẫn có thể có mạng của Stewie và một mình Napfly mà thôi, có cho mình được cái đầu của Phơ. Bây giờ thì Napfly lộ vị trí, double kill dành cho Napfly và còn một mình vị trí của KNG mà thôi. Đừng nói với tôi là MIBA sẽ để thua cái trận đấu này nha. Bây giờ đi, đó là một tiếng clutch 1v3 thành công đến từ Napfly. Thực sự thì các player phía của MIBA đang biến thành các nghệ sĩ đích thực.
Chúng ta lại một lần nữa thấy Fallen vừa rồi thì nếu như nằm xuống không chạy kịp thì nó là chuyện đương nhiên. Nhưng Taco một tiếng lao vào bắn nhau quá là cố. Và sau đó là một tiếng 3v1 của tôi rất là khó hiểu. Không hiểu tại sao anh viên MIBA họ lợi thế như vậy rồi. Họ còn biết được cái vị trí của Napline, bởi vì Napline chính là người vừa đặt bom xong. Tại sao không chờ player hầm đi ra trước? Nhưng mà tất cả đều đang nghĩ rằng là có thể làm được. Và đó là một round thua 1-3 rất là vô duyên khi mà player cuối cùng lại là người cầm hòm. Và tất nhiên là Kenji mặc dù bắn rất tốt ở bom xe A, nhưng mà cuối cùng của anh thì thật sự là quá khó. Góc đứng xấu đã lộ rồi và tay thì lại cầm khẩu om. Và tỷ số bây giờ đã là 8-1 trong những cái round đầu tấu 2 và giờ thì Poland muốn làm điều gì đó. Chúng ta cũng spam vào, Elite bị bắn yếu rồi. Không sao cả, Poland cũng không hơn. Giờ thì Mayen thương binh hạng nặng và giờ thì nằm xuống bên Napline. Còn lại 2 người mà thôi, và round đầu thứ 9 đã đến từ dành cho các viên team Liquid thôi. MIBA họ đang cùng đúng thật sự với phía Cdyside. Các thành viên của họ thi nhau đẩy và thi nhau nằm xuống dưới họng súng của thành viên bên phía team Liquid. Giờ thì mỗi người đã có một mạng rồi, còn mỗi Elite nữa thôi. Đó là double kill dành cho Nitro, rất đơn giản trong một round thi đấu mà MIBA yếu tiền 9-1. Trận đấu này đang diễn ra thực sự là một chiều. Rất là may cho tôi. Một ngày đẹp trời tôi được cắt một trận đấu vào lúc 4 giờ sáng thì các thành viên bên phía Liquid và MIBA đang kết hợp với nhau rất là hoàn hảo để giúp cho các bạn viewer có thể có một giấc ngủ sớm hơn mọi ngày. Chứ mấy hôm trước anh nhớ là trận nào lúc 4 giờ sáng là cũng căng mà. Toàn kiểu bắn nhau đến tận 7-8 giờ đúng không? Trận Achalit với Vitality này, căng này, toàn trận căng. Nhưng mà ngày hôm nay thì có vẻ như MIBA, các game thủ của MIBA hôm nay họ hơi buồn ngủ thì phải. Họ đang muốn kiểu nhanh về ngủ sớm. Một trận đấu rất thiếu liên kết giữa MIBA khi mà các player gần như là không có cái sự giao tiếp được với nhau. Mà chúng ta có thể biết rằng MIBA là một team mang quốc tịch Brazil và họ bootcamp cùng nhau ở một khu vực trên đất Mỹ. Rõ ràng khi là bootcamp là chơi cùng nhau cùng phòng, tại sao cái sự liên kết giữa các player lại thấp đến như vậy? Thực sự là khó hiểu. Có vẻ như là đội hình của MIBA với cái lõi đó là Fallen, Phơ, Taco đã qua cái thời đỉnh cao rồi, đã sang bên kia sườn dốc của sự nghiệp và họ không còn có thể giữ được cái phong độ tốt nhất khi thi đấu ở CS đỉnh cao nữa. Đối đầu với họ đang là team Liquid, một đội hình rất trẻ. Nói đúng nhá, Liquid trận này bắn không phải là hay quá, họ bắn rất đơn giản. Nhưng mà bên phía MIBA toàn bị thua. Đấy, một tình huống nữa điển hình các bạn thấy, chủ động kéo ập vào, chủ động first pick nhưng lại bắn trượt đến từ Kenji. Nhưng thôi nếu như bắn trúng thì rõ ràng là Nap không có cơ hội để nổ súng. Nhưng cuối cùng thì pha bắn trượt ọp cũng khá là vô duyên. Một tình huống mà người đẩy ọp vào chính là Kenji, cắt tham minh smoke tan để đẩy vào. Bây giờ thì mất A-Long chưa? Chưa mất A-Long, vẫn có Mayen giữ khủng A-Long. Poland vẫn đang khá là tự tin của của mình. Mayen vừa rồi thì bị bắn yếu rồi, có vẻ như Mayen là người chủ động pre-fire trước, lộ vị trí và sau đó bị spam ngược lại. Đây rồi, Poland pick được Stewie. Một trận đấu mà Stewie từ đầu đến giờ bắn khẩu ọp là hơi tệ, nhưng không sao khi mà những người đồng đội còn lại của anh đang thi đấu khá là tốt. Quyết định quay ngược và đánh bom xe hay chăng? Tuy ZZ đang đổi hướng ra mid rồi. Tuy ZZ đối đầu với Phơ, chắc chắn Tuyết sẽ là người tay to hơn. Tuyết nghe đấy rồi, tham minh sai đến từ Phơ, tăng lên bom xe B chăng? Chỉ còn lại một mình Taco, rất quái từ Nitro. Phơ quỳ bài trước và bắn chết được Taco rồi. Rất kinh nghiệm. Đó là một tình huống mà Nitro chủ động nhảy check ở trong bom. Và sau khi 3 tình huống nhảy check thì Nitro biết rằng là trong bom không có ai cả. Trong thùng bom kín không có ai và kể cả trên bục cũng không có ai. Khi mà không có một dấu hiệu sự sống nào thì rõ ràng Taco đứng ở đâu. Chỉ còn duy nhất góc bên trái, đó là vị trí mà Nitro chưa check. Và Nitro đã chủ động bắn trước vào vị trí đó. Taco dù rất cố gắng nhưng với việc mà mid đã bị mất thì anh bắt buộc vị trí có thể nói là hơi sâu. Tiếp tục là một round thi đấu mà Fallen pick 1. Còn 3 người của bên phía MIBA chết chay. Và vẫn là những kịch bản cực kỳ quen thuộc trong trận đấu này mà thôi. Pick thêm được một người nữa đến từ Fallen. Và liệu xếp vào những khẩu ọp này hay không mới là một câu hỏi đây khi mà vị trí Elite. Nhưng rất may là Mayon đã cover kịp thời. Thế là xếp được 2 khẩu ọp này dành cho bên phía MIBA mà thôi. Đi bắn súng đến từ team Liquid nhưng mà dụng đến 4 người. Không sao cả khi mà lượng tiền của Liquid đang là quá nhiều. Và tỷ số được nâng lên là 11, khoảng cách đang là 9 round. 11 rồi. Có vẻ trận đấu này nó sẽ còn bi thảm hơn cả trận đấu trước. Chính ra nếu như mà MIBA được bắn T-side trước thì anh nghĩ rằng tỷ số nó sẽ cao hơn. Nhưng với việc là phải bắn bên phía CD-side trước thì đang khiến cho MIBA gặp khó. Đặc biệt đây là một map rất khó để vâng, còn lửa
đốt chết được đáp lại, nhưng vấn đề là TZZ vẫn đổi cho mình một mạng của Phờ cùng A-Long với một tiếng spam xuyên smoke. Rồi thì Kenji, lần này thì Kenji đã bắn trúng viên đọc của mình. Bên phía Liquid trở lại 3 player, trong đó Tít thì là người yếu máu. Nhưng liệu một lần nữa cái kịch bản 2v5 nó có diễn ra được hay không đây? Kenji đã đổi vị trí, lộ rồi và Stewie bắt được Kenji. Và bom say B giờ chỉ còn lại một mình, đó là Taco và thôi. Nhưng bên phía của team MIBA họ không back về. Họ vẫn quyết định giữ hai người trên cục bom say A và để cho Taco một mình solo B. Đây là một tiếng tăng thẳng ra và góc đứng của Fallen là quá sâu. Một lần nữa trận đấu này tôi lại thấy Fallen đang là người mắc rất nhiều sai lầm. Stewie kết thúc với mạng Mayhem, bắn trượt đến từ Stewie. Nhưng viên đọp thứ hai thì đó là một câu chuyện khác rồi. 11-1 dành cho Liquid. Em có thể thấy Fallen đứng ở trên nóc ô tô kê một khẩu họp ở một vị trí rất nguy hiểm, một vị trí mà không có đường backup. Và trước giờ thì Fallen chưa bao giờ là simple cả. Và có thể thấy rằng một quả flash duy nhất thôi đã khiến cho vị trí của Fallen trở nên cực kỳ xấu. Và ngay lập tức thì bên phía MIBA 3v3 và họ để thua không giết được một ai cả. Và thậm chí là đến bây giờ Taco mới chỉ có được một mạng mà thôi. 1-2-1 không thể thất vọng hơn. Có vẻ như Taco hôm nay đúng là trở thành cái bánh taco dành cho bên phía team Liquid rồi. Tha hồ đánh chén mà thôi. Round thi đấu vừa rồi thậm chí Stewie quá tự tin để nhảy xuống City để pick thêm người. Bây giờ đang có một số 7 tặng nổ đến từ MIBA. Đổi được một mạng đến từ Nitro nhưng có thêm một hộp của Stewie kê lại. Elite cũng có mặt trong cái bữa tiệc này nhưng nằm xuống bởi Taco rồi, quả bom thì đang rơi. Taco bị bắn yếu đến từ Stewie. Liệu có lấy được quả bom hay không đến từ team Liquid mới là câu hỏi chính. Stewie đối đầu với Taco, đó là người có mạng. Tình huống đang là 2v3, bom CB thì đang hoàn toàn chống trải cho team Liquid rồi và trên tay của Fallen chỉ là một khẩu scout mà thôi. Đẩy vào đến từ Fallen, headshot ngay ở từ TZ và thường bắn phải gọi là cực kỳ tín đến từ Fallen. Mà giờ thì Stewie đang giữ được cho mình cái khu vực bom side B rồi. Sẽ đặt được bom thành công khi có thêm sự hỗ trợ đến từ Napfly. Rất cố gắng, Stewie vừa bắn chết từ BN và trở lại một mình Fallen. Băng qua smoke cho ba mình, rất đen cho Fallen, đó chỉ là một cái xác mà thôi. Fallen bắt khá là tinh, nhìn thấy một cái gì đó ở khu vực đống gạch. Nhưng mà cuối cùng đó chỉ là một cái xác của TZZ và Fallen đã bị phân tâm. Và ngay lập tức thì Fallen sẽ phải trả giá. Thực sự thì các thành viên bên phía của team MIBA có vẻ như họ đã buông trận đấu này rồi. Em nhìn thấy tình huống xử lý vừa rồi của Taco. Đó là một tình huống Taco không nhất thiết phải cường skill. Taco đã có 2 mạng và Taco hoàn toàn thể bách về giữ bom B. Taco lại chọn cho mình phương án là đấu súng tới chết. Đây thực sự là... Ui, chất lượng đến từ Kenji. À không, đến từ Stewie. Kenji là người bị bắn yếu. Bên phía của team MIBA có 2 người stack. Và giờ Stewie có đoán được hay không đây? Elite đang là người di chuyển ở khu vực mid gần để cho team Liquid. Một quả flash cũng ra là khá trắng. Quả vừa rồi nữa mà Elite di chuyển ra là sẽ là 2 free kill khi mà hai thành viên của bên phía MIBA đang tráo cơ. Một quả flash rất tốt ở vị trí của Fallen và buộc phải nhảy xuống khu vực City. Fallen đang liên tục chọn cho mình những góc cương skill và không lần nào là không ăn flash cả. Ở khu vực A-Long đang là vị trí của Mayon và nếu tò mò sẽ nằm xuống dưới tay của Napfly ngay lập tức. Quả bom đang giữ ở khu vực short trên đội hình của team Liquid đang trải dần ra là khá đều ở toàn bộ cái map thi đấu Dust 2. Từ nãy giờ thì chúng ta thấy rằng là các player phía Liquid họ rất hiểu Fallen. Nhìn qua là biết thôi. Mỗi lần họ ra họ đều búp flash để khiến Fallen trở thành những vị trí rất xấu. Rồi đang bò ra B, Taco có một mạng rồi. Nitro là nạn nhân nhưng góc đứng của Taco lại trở nên xấu hơn. Bắn trước mà có triple kill cho Taco. Không có qua là kill tình huống thứ 2 Việt Nam nhưng Stewie vừa pick được Phờ khu vực middle. Hoàn toàn có thể làm được dành cho các player bên phía Liquid. Tuy nhiên thì Stewie đã bị bắt lại. Giờ trở lại một mình Elite trong tình huống 1v3 và liệu các thành viên bên phía MIBA có tấu hài nữa hay không đây? Elite không còn smoke và điều đó đồng nghĩa với việc anh không thể nhảy qua được khu vực cửa B. Nếu như nhảy qua sẽ lộ thông tin. Khả năng cao là MIBA sẽ không bỏ lỡ cái round thi đấu này đâu. Khi mà thời gian chỉ còn 20 giây, Elite không còn quả bom nào cả. Nếu mà nhảy qua khu vực cửa thì sẽ là bị phát hiện. Nhưng Elite bắn quá tởm thẳng vào mặt của Fallen luôn. Phản xạ là cực tốt đến từ Elite. Bây giờ thì bộ đôi của MIBA cần phải xử lý tốt. Vẫn đặt fake một nhịp đến từ Elite cho nó cẩn thận. Bây giờ thì sẽ là đặt quả bom này luôn. Di chuyển vào đến từ Mayon, đã phát hiện đến từ Elite rồi. Nhưng rất may là thời gian không đủ để cho Elite có thể đặt bom. MIBA tiếp tục thắng một round thi đấu mà gần như là nghẹt thở. Suýt nữa thì thua. Tôi không thể tin được cái round đấu vừa rồi. Elite không có smoke, Elite 1v3, Elite có 22 giây. Tại sao vừa rồi Fallen lại có thể để Elite có thể pick được nhỉ? Một tình huống mà góc kê Fallen có ọp và có một góc kê rất là đẹp lên khu bom say B. Rất là vô lý luôn, thật sự là như vậy. Có lẽ là Fallen đã già thật rồi.
qua và bị đục chết bởi cầu PD. Và đây là rất bền nhanh đến đây được team Liquid. Taco ăn flash rất trắng luôn các bạn thấy. Ui, trắng xóa hoàn toàn. Và giờ thì thấy tận cái quả lửa băng vào. Và giờ thì Elite kết thúc các bạn của Taco sau một loạt những quả flash. Thật sự là quá đen này cho Taco vì một quán chặn rớt này. Không thể trách được Taco, chúng ta không thể lấy gì trách được Taco cả. Và round thứ 13 là đến này các bạn team Liquid không có cơ hội. Rất trong vánh mà thôi. Tích là một người là ngay lập tức rớt B đến từ Liquid. Không có cơ hội nào dành cho MIBA cả. Một lượt first half phải gọi thực sự là một chiều 13-2. Liquid đang thể hiện được rằng là mình tay to đến như thế nào. Chính xác kết quả vừa rồi nên là sẽ là Taco phải cầm cái xeo dâm. Đấy, trắng của anh thấy trắng lắm. Trắng liên tục luôn, Taco đứng im luôn mà, đứng im để chờ. Bảo sao mặt trời hôm nay không bị lạnh. Lâu thế. Kiểu mặt trời mọc đến tầm kiểu gọi là 6-7 giờ tối nó phải lạnh. Nhưng hôm nay đến tận khoảng 12 giờ đêm rồi vẫn thấy trắng. Vẫn sáng quá, vẫn như kiểu 12 giờ trưa. Mặt trời hôm nay nó không lặn tí nào luôn. Nhưng mà đấy là lỗi của Taco. Lỗi của Taco ở đây là không mua kính chống choáng. Chỉ có 2 Vcoin một ngày thôi. Nhưng vẫn tiếc tiền và như vậy là chắc chắn là phải chết thôi. Bây giờ chúng ta sẽ cùng nghỉ trong ít phút trước khi đến với lượt second half. Never let you double cross them. Moving through the city like it's Gotham. They told me get one, so I got one. Stop saying you're a boss when you not one. You ain't sacrificed, nah, you ain't lost none. All over the gram like you got a bag. You ain't big dog, we ain't hear none of that. I'm in the gym looking like a running back. And you know the flow, got 'em coming back. Who I was in the past, I'm unattached. Only focus in this moment is bringing the summer back. Oh, respect my grind, elevate souls and I spread good vibes. Young divine, you know I gotta shine. Raise your hands for a good time. Aye. Live until the morning, sleep until the noon. You said that you want it, so I got it for you. Let's all get together and show them how we move. We move, we move, bringing summer to you. Ready, let's go. 'Cause you know how we roll. Let's take it round the world and back again. Ready, let's go. 'Cause you know like I know we'll take it round and round. Yo, hold up, let me switch my flow up. Back in high school, they were telling me I'll blow up. Doing talent shows and man, everyone will show up. Got in an accident and still made it for them to go nuts. You know what? I'm so so what? I'm so That means I can't describe the way I vibe, the way I slide. And with the rhymes that make the dimes, I'll close their eyes and fantasize. Young divine calling their phone number. No, you know I love it. And you know me, I can't sleep without blazing beats. On stages for their ones gracefully. And I got a smile that they hate to see. Young black successful, though life gets stressful. Though life gets stressful, go and vibe out with whoever you next to. Live until the morning, sleep until the noon. You said that you want it, so I got it for you. Vâng, và chúng ta quay trở lại với lượt second half của mang thiếu thứ hai, mang thiếu Dust 2. Có vẻ như là các thành viên team Liquid muốn kết thúc cái trận đấu này nhanh rồi. Ở bên khu vực Bắc Mỹ hiện giờ đang là rơi vào tầm khoảng trời sáng nhỉ? 5 giờ. Trời rất sáng luôn. Bây giờ đang là tầm buổi chiều của họ vậy. Có vẻ như là mấy ông này đang đói rồi, muốn ăn tối nên là muốn bắn nhanh để còn đi ăn. Bây giờ chúng ta sẽ đến với round thi đấu Pistol khi mà MIBA, Fallen cũng như là Taco mỗi người có cho mình một bộ bom. Riêng Taco thì có cho mình một khẩu P250. Còn bên phía Liquid thì vẫn là Nitro lên cho mình một cái kit rất quen thuộc thôi. Còn lại thì 4 người còn lại đều có cho mình một cái giáp 1. Đội hình của Liquid đang rất giống một cái round thi đấu full buy nha. 2 người ở B và 3 người ở A dàn thành một hàng dọc ở khu vực A long. Đây là một round đấu mà Liquid đoán rằng đối phương sẽ đánh lên khu bom xe A. Bởi vì thường thì round Pistol thì họ sẽ bắn 2-1-2 nhiều hơn. Nhưng các viên Liquid thì đang chủ động bắn theo kiểu 2 người kẹp A long. Và vị trí ở giữa là Nitro sẽ là người support cho bom xe A.
Các bạn thấy rằng Nitro có 2 quả flash và hoàn toàn có thể support cho vị trí của Stewie hoặc là vị trí của CSGO. Và đây là một cú đẩy rất lao đến từ Stewie. Một pha di chuyển bất ngờ và rồi thì flash ném ra, flash chất lượng. Nitro bắn lỗi skill rồi. Tuyết hạ gục được bờ, có double kill này cho team ZZ, không nên solo aim với Tuyết ở thời điểm này. Tuyết đang bắn rất bay và giờ thì đó là một cú tò mò. Vô lưng đã trả giá rồi. Đổi mạng là tốt đến từ Mayen. Rồi thì Mayen bắn yếu được Tuyết, đổi mạng là nhanh đến từ vị trí của Napline và tình huống đưa về là 1v1. Có một cái kit rồi và rồi Napline đã cẩn thận nhặt lại cho mình cái kit này. Bom là bom đẹp dành cho Taco và rồi đang có những tiếng solo aim. Nhớ rằng Nap có kit, Nap hoàn toàn thể xử lý được và đó là một thùng bắn chất lượng đến từ Napline. Lại một lần nữa chúng ta thấy các thành viên bên phía của team MIBA skill của họ lại yếu hơn khá nhiều. Chế là tình huống rồi Taco không nhất thiết phải đấu súng đúng không em? Và đúng rồi, không hề có một tiếng gỡ đâu cả, chưa gỡ tí nào. Nhưng Taco thì nhấp nhá ra bắn nhau bằng được. Cố đấm ăn xôi là cuối cùng là bị Napfly đấm thẳng vào mồm, mà đấy lại là một tình huống 3 vs 5 khi mà trên Bosaya thì Stewie cũng như là Nitro chết chay. Nhưng mà MIBA vẫn để thua. Rồi Tuyết có những pha đổi mạng khá là nhanh. Tuyết đã có những 2 mạng ở khu vực A-Long và đưa về một tiếng 3 vs 3 rất là sớm. Điều đó đã giúp cho các team có cơ hội đánh bom. Ở đây là round Fox bay dành cho MIBA. Mayen có cho mình một khẩu SG53 và giáp 2. Trong cái đó thì các bạn thấy rằng đa phần đều là những khẩu súng to. Volen thì bắn Scout và đó là một khẩu súng mà không cần có giáp nhiều. Thành viên MIBA đang tiếp tục sử dụng những cái chiến thuật đơn giản của mình, đó là hold pick, di chuyển và cố gắng stack người để bắt đối phương. Nhưng đây là một round đấu mà bên phía Liquid chúng ta thấy đội hình họ lùi là rất sâu. Bonsai A không có sự liên kết với Bonsai B và họ đang bỏ hoàn toàn hướng Bonsai B để cho hai player Bonsai B tự sinh tự diệt. Khoảng cách đang là quá xa. Nếu di chuyển ra middle thì sẽ đối đầu với Napfly. Napfly bị bắn yếu rồi. Sẽ là tình huống tràn vào B đến từ MIBA luôn nữa. Trong bóng xe B của team Liquid đang là bộ đôi Napfly cũng như là khẩu MP9 trên tay của Nitro. Nhưng mà Fer lại pick được TZ ở khu vực A-Long. B chưa thủng nhưng A đã mất một người rồi. Nitro bắn rất cục và đẩy ra. Có bảo KNG và Napfly cũng pick được Mayen luôn. Và chuyện gì đang xảy ra vậy? MIBA đang đi là quá lẻ. 2 người ở khu vực middle chết chay hoàn toàn. Rất khó hiểu trong tình huống bắn vừa rồi. Và bây giờ thì đang đổi hướng lên khu bonsai A. Stewie không đoán được rồi. Tiếng quắc lên và giờ đến Stewie. Ôi, bắn chết được vị trí của Phơ rồi. Một pha bắn xuyên tường đến từ Stewie. Bom được cầm ngược lên A. Nhưng giờ thì có smoke hay không mới là vấn đề. Một lửa sẽ ném ra nhưng quan trọng nhất là quả flash để giúp cho người đội đánh qua. Nhưng không được rồi khi mà Nitro đẩy lên và bắt được Taco. Stewie bị bắn yếu nhưng tình huống đang là 1 vs 3. Và có một tiếng móc A-Long đến từ vị trí của Napfly. Bom sẽ đặt thành công nhưng hãy nhớ rằng Napfly đã nhặt được cho mình một khẩu SG53. Và giờ thì một mình Volen. Liệu clutch hay không? Bây giờ Volen, một mạng cho Volen rồi. 2 người còn lại thì đều đã yếu máu. Nitro đang chờ người đội của mình đẩy lên cùng. Giờ thì Volen đang đổi hướng. Rất tự tin đến từ Volen trong round này mặc dù anh không hề có giáp. Và giờ thì bên phía của team Liquid 2 người đẩy vào nhau. Volen có vẻ như nghe thấy điều đó. Bắn trượt dành cho Volen. Vẫn nhảy bắn, rất khó chịu. Tiếp tục là những đường bắn trượt của Volen. Bây giờ thì Volen có double kill. Rất khó chịu luôn. Không có triple kill cho Volen rồi. Và tỷ số bây giờ, vâng, như vậy là một tình huống gỡ bom có vẻ như là kịp dành cho Nitro. Không kịp. Vâng, vừa kịp. Như vậy là chỉ thêm 1 giây nữa thôi. Fallen rồi nếu như sinh tồn được thêm 1 giây nữa thì mọi việc đã khác. Vâng, Fallen đã rất cố gắng rồi. Nhảy nhót như chim như vượn ở dưới khu vực City mà như vậy là không đủ triple kill dành cho Nitro. Nhưng mà cái tình huống bắn rất là hài ước nhá. Em có thể thấy cái tình huống mà Kenji cầm súng kê trước. Hình như đó là một khẩu gali hay sao ấy. Đúng không, anh nhớ là khẩu gali kê trước mà tại sao lại để cho một người ở cửa đẩy ra cho rõ kê tâm rất là chuẩn. Mà lại để cho player di chuyển từ cửa ra, đó là ai nhỉ? Cầm M9 ấy. Nitro bắn chết. Anh không thể tin được. Tại vì cái tình huống đấy nếu như cho anh gầm gali thì anh nghĩ rằng anh cũng có thể bắn được chết player cầm M9. Tại vì góc kê rất là đẹp. Lại là một tình đấu súng lỗi thua. thôi. Một pha đấu súng thua. Thực sự là phong độ các thành viên phía MIBA ở trận đấu này là rất là tệ. Phong độ của họ đang là cực kỳ tệ luôn. Elite đang rất tự tin với khẩu M4 trên tay. Đẩy ra có một shot, có vẻ như KNG đang kê sai. Đúng là như vậy, nằm ngay dưới tay của Elite. Rồi 2 người đang nhoi lên từ khu vực Xbox. Bị đổi mạng rồi, tình huống đang là 4 vs 4. Nhặt về cho mình một khẩu M4. Và lợi thế dành cho team Liquid vẫn đang là cân bằng mà thôi. Họ vẫn kiểm soát được cho mình khu vực A-Long.
Bây giờ thì các thành viên bên phía của team MIBA họ sẽ đi đâu đây? Trên người họ có khá nhiều những khẩu súng to. Hai người đang chủ động di chuyển ra A-Long, có vẻ như là muốn quét vào khu A-Long và sau đó đánh lên A. Ở A-Long thì Tuyết chỉ có một khẩu MP9 thôi. Và đừng bảo với tôi đây lại là một round đấu mà hai player đi A-Long cầm một khẩu AK mà lại nằm xuống với một khẩu SG-3 và thua một khẩu MP9 nhé. Anh em hãy cùng xem nào. Phơ là người đi đầu nhưng Phơ không có giáp đầu. Không có giáp đầu mà gặp MP9 thì rất là đau. Phơ đúng là như vậy. Ăn ngay viên MP9 vào đầu và đó là một cái chết có thể nói là đau đớn. Bây giờ bắt đem ra nhìn thấy vị trí của Fallen rồi. Fallen cầm SG-3 nhưng Fallen đang rất rèn. Trong đó thì bộ đôi lên A thì đều đã nằm xuống. Bây giờ thì Fallen đổi được một mạng nhưng thì cũng là 1v3. Một lát là quá chất lượng. Bây giờ thì Fallen đang cố gắng làm điều gì đó. Nhưng đó là dấu chấm hết dành cho các thành viên bên phía của team MIBA. Vâng, thực sự thì ngày hôm nay chúng ta đang xem một bộ phim GAV thì đúng hơn. Đây không giống một trận đấu cho lắm. Khi mà các thành viên bên phía của team MIBA họ bị rep hoàn toàn. Team số 7 đấu với team số 14 thế giới, nhưng mà tôi không cảm giác như là Liquid đang bắn với một team phải gọi là tier 3 chứ không phải tier 2 nữa. Rep hoàn toàn luôn, không có bất cứ một sự chống cự nào đến từ MIBA. Đó là một chiều chắc chắn là trận đấu một chiều nhất từ đầu giải đến giờ. Cái bảng đấu A với bảng B rất là căng cả. Vâng, như vậy là trận đấu giữa MIBA và Liquid đã kết thúc có thể nói là siêu tốc. Tàu tốc hành Ferrer và tỷ số là 2-0. Không có gì để nói nhiều trận đấu này cả. Nó cũng giống như kiểu bao nhiêu bộ phim Nhật khác mà anh em vẫn thường xem. Bây giờ thì có lẽ là cảm ơn anh em đã theo dõi buổi stream của bọn mình từ lúc 8 giờ 25 phút tối. Và bây giờ thì bọn mình sẽ xin phép được nghỉ tại đây. Hẹn gặp lại anh em vào buổi tối ngày mai với những lượt trận thi đấu hấp dẫn hoặc không hấp dẫn khác nhé. Goodbye anh em. Khung giờ là vẫn như vậy. Xin cảm ơn và hẹn gặp lại. They see me shining, calling me a goddess, thunder and the lightning. I'm falling, I'm faster, making my way back, I'm close to home. I'm fighting harder, because I've come to claim my throne. Never letting go, these wings carry me. Live this fantasy, burning through the fire, gonna let it burn. I am the Messiah, gonna let it burn. I'm running through the fire, gonna let it burn. I am the Messiah, and I live this fantasy. Welcome back, everybody, for my favorite part of this entire show, which is the Mountain Dew Amp Game Fuel Power Plays. We're going to jump into that sooner rather than later, but for the time being, I need to kick it over to Harry and Hugo to kind of talk about what just happened, because there wasn't a whole lot of happening.